Chương 4201. Nhưng cũng vì Liêu Văn luôn xem Trần Thiên Kiệt là đối thủ tưởng tượng, nên trong mơ hồ, Liêu Văn thậm chí có một cảm giác định mệnh. Hắn cả đời này định phải đi trên hai con đường với Trần Thiên Kiệt và đối đầu ở cuối con đường. Kẻ thù không đội trời chung. Đó là cảm giác của kẻ thù không đội trời chung, cũng là kết cục của kẻ thù không đội trời chung. Liêu Văn ngẩng đầu nhìn về phía tây. Trần Thiên Kiệt, cuộc so tài đầu tiên giữa ngươi và ta, cuối cùng cũng sắp bắt đầu rồi. Cuộc so tài đầu tiên trong miệng Liêu Văn, tự nhiên là cuộc tranh giành vị trí đầu bảng trong bảng danh tướng. Hắn biết, Trần Thiên Kiệt, Hổ Bôn tướng quân, vì là do Thủy Hoàng Đại Đế đích thân chỉ định, thì Thủy Hoàng Đại Đế chắc chắn có ý đồ. Trần Thiên Kiệt nhất định sẽ tranh giành vị trí đầu bảng. Cuộc so tài đầu tiên giữa hai kẻ thù này sẽ diễn ra trên bảng danh tướng. Liêu Văn hướng tinh nhuệ nói, truyền lệnh xuống, tất cả binh sĩ dưới trướng ta, trong 10.000 năm không được bế quan, hãy luôn sẵn sàng chiến đấu. Chúng ta phải liều mạng để lên bảng danh tướng. Mắt tinh nhuệ sáng lên. Nàng đã sớm chờ ngày này rồi. Trong mắt nàng, dưới hai vị nguyên soái, chỉ có Liêu Văn mới có tư cách làm đứng đầu thập đại tướng quân. Tây Cương. Sau một buổi yến mừng công, Trấn Tây Thành bước vào trạng thái nghỉ ngơi. Có lẽ vì vừa trải qua cuộc xâm lược cấp địa ngục, nên trong khoảng thời gian dài nửa tháng sau đó, không có dị tộc nào xâm nhập. Trần Thiên Kiệt ngoài việc luyện binh, còn tranh thủ cơ hội cảm ngộ bản nguyên vũ trụ thông qua thạch tinh hỗn độn trên ngực. Thạch tinh hỗn độn có thể giúp Trần Thiên Kiệt nắm bắt bản nguyên vũ trụ mà không gặp bất kỳ trở ngại nào, và khi công pháp đến tay, thì việc đột phá Hậu Thiên Sáng Thế Thần cũng sẽ thuận lợi. Đây là bí mật ở trang thứ 8 của thiên thứ 3 của thiên thư. Trần Thiên Kiệt rất tò mò, trang thứ 9 sẽ có gì? Trong cả Đại Tần Đế quốc, Hậu Thiên Sáng Thế Thần cũng chỉ có hơn 200 vị, cho thấy tầm quan trọng của thạch tinh hỗn độn. Trần Thiên Kiệt thực sự không nghĩ ra thứ gì có thể quan trọng hơn thạch tinh hỗn độn. Ngoài việc cảm ngộ bản nguyên vũ trụ, Trần Thiên Kiệt còn tranh thủ cơ hội nghiên cứu về cờ chiêu hồn. Điều khiến Trần Thiên Kiệt cảm thấy đáng tiếc là việc hắn hủy đi vũ trụ bên trong của cổ thần Ngô Quế, khiến cổ thần Ngô Quế hồn phi phách tán, khiến cờ chiêu hồn không thể hút được hồn phách của hắn. Tuy nhiên, dù vậy, cuộc xâm lăng cấp địa ngục vẫn khiến cờ chiêu hồn no căng. Hiện tại, khi dùng cờ chiêu hồn phóng xuất quỷ ma, có thể đạt tới hàng chục triệu trượng, thực lực tương đương với Tiểu Tương Phùng, dù không thể so tài với Hậu Thiên Sáng Thế Thần. Nhưng cũng coi như đã bước một nửa vào cảnh giới của Hậu Thiên Sáng Thế Thần, giết những kẻ cấp 13 và đỉnh cấp 13 tựa như chém dưa thái rau. Còn nếu chia hàng chục triệu trượng quỷ ma này thành 10 phần, thì mỗi phần đều có thực lực chiến đấu đỉnh cấp 13. Quân Hổ Bôn của Trần Thiên Kiệt, với cờ chiêu hồn này, có thể nói là mạnh đến cực điểm. Dĩ nhiên, Trần Thiên Kiệt còn rất nhiều lá bài chưa phô bày. Ví dụ như Bạch Đế Huyền Giáp. Trần Thiên Kiệt hiện tại đã vô địch dưới tiên thiên. Nếu khoác lên mình Bạch Đế Huyền Giáp, dù không thể chiến thắng đối phương khi đối mặt với tiên thiên, nhưng cũng tuyệt đối có thể đứng vững. Còn có một lá bài khác, ngoài Tiểu Bạch, bên trong cơ thể Trần Thiên Kiệt còn có Lão Bạch nữa. Lão Bạch chính là khí linh của Bạch Đế Huyền Giáp, cũng sở hữu thực lực đỉnh hậu thiên. Trần Thiên Kiệt tin rằng, trong vạn năm tới, hắn có thể khiến cờ chiêu hồn cũng đạt được thực lực của Hậu Thiên Sáng Thế Thần. 15 ngày trôi qua nhanh chóng, đến ngày thứ 16, có vài người quen tìm đến. Chương 4202. Trần Thiên Kiệt đang nhắm mắt khoanh chân trong doanh trại Hổ Bôn, mượn nhờ thạch tinh hỗn độn ngộ đạo bản nguyên vũ trụ, bỗng một đạo truyền âm quen thuộc vang vọng trong tai. Trần Thiên Kiệt chợt mở mắt, người quen thuộc của tiên giới, Võ Nhật Nguyệt. Nàng ta đến đây làm gì? Trần Thiên Kiệt thậm chí dùng ngón chân cũng có thể nghĩ ra, chắc chắn là phản bạo liên bang phái nàng ta đến để thuyết phục. Chỉ là Trần Thiên Kiệt triển khai lĩnh vực tri lực, lại không cảm nhận được sự tồn tại của Võ Nhật Nguyệt. Hiển nhiên, đối phương mang theo một loại bảo vật có thể cách tuyệt, che chắn lực lượng. Điều này cũng bình thường, nếu không, vừa xuất hiện gần đây, họ sẽ bị những cường giả trong Trấn Tây Thành phát hiện. Trần Thiên Kiệt chậm rãi đứng dậy, theo chỉ dẫn của Võ Nhật Nguyệt, tung người bay lên, đến trên mây. Trên mây, nơi có thể ẩn thân, quả nhiên có vài người đang đứng, Thanh Sam, Hồng Phượng, Võ Nhật Nguyệt. Thanh Sam cầm trong tay một quả cầu tinh thể liên tục tỏa ra ánh sáng xanh. Ánh sáng xanh đó như gợn sóng nước, bao phủ lấy ba người. Hiển nhiên quả cầu tinh thể đó là một bảo vật, có thể cách tuyệt khí tức của ba người. Khi Trần Thiên Kiệt xuất hiện, Thanh Sam ý niệm vừa động, ánh sáng xanh trên quả cầu tinh thể lan rộng, bao lấy cả Trần Thiên Kiệt. Tiếp theo, đối thoại và khí tức của họ sẽ không bị bất kỳ cường giả nào trong Trấn Tây Thành cảm ứng được. Gặp Trần Thiên Kiệt, trong đáy mắt Võ Nhật Nguyệt hiện lên một tia vui mừng. Trần Thiên Kiệt, lâu rồi không gặp. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, lâu rồi không gặp. Tình bạn giữa Trần Thiên Kiệt và Võ Nhật Nguyệt đã được xây dựng rất sâu sắc từ thời tiên giới.
Vì vậy có thể gặp lại Võ Nhật Nguyệt, đối với Trần Thiên Kiệt mà nói, là một chuyện đáng vui. Hồng Phượng biểu môi nói, hừ, đều là bạn cũ. Ngươi sao chỉ chào Võ Nhật Nguyệt? Chẳng lẽ ngươi không nhìn thấy tiểu thư ta sao? Trần Thiên Kiệt khẽ cười, sau đó lại hướng Thanh Sam và Hồng Phượng nói, Thanh Sam phó thống suất, Hồng Phượng tiểu thư, các ngươi vẫn bình an chứ? Thanh Sam lịch sự mỉm cười, vẫn bình an. Đã lâu không gặp, không ngờ thực lực của Trần huynh lại tiến bộ nhanh như vậy. Lúc ở Phản Bạo Liên bang, ngươi còn chỉ là một vị tiên sinh bình thường của bộ phận Tim Đao, giờ đây ta lại phải ngước nhìn ngươi. Dù nói Thanh Sam có thiên phú không tệ, hiện tại đã đột phá đến cảnh giới đỉnh phong thập tam giai, tương đương với cảnh giới của Trần Thiên Kiệt. Nhưng Trần Thiên Kiệt lại có thể chém giết được Sáng Thế Thần, hơn nữa còn đã hủy diệt vũ trụ bên trong của Ngô Quý Cổ Thần. Trần Thiên Kiệt khẽ cười, không biết hai vị lần này tìm ta có việc gì? Thanh Sam nói, Trần huynh, không biết ngươi còn nhớ không? Ngươi có thân phận tiên sinh liên bang ở Phản Bạo Liên bang của chúng ta. Thậm chí ngươi còn đầu tư một số tài sản ở Phản Bạo Liên bang, giờ những tài sản đó đã có giá trị vạn tỷ thần ngọc. Đương nhiên, với thực lực của ngươi bây giờ, chỉ vạn tỷ thần ngọc, e rằng cũng khó lọt vào mắt ngươi rồi. Trần Thiên Kiệt nhạt cười. Hiện tại thân gia của hắn đã lên đến hàng triệu tỷ. Quả thực, chỉ vạn tỷ thần ngọc đã không còn đáng để hắn để mắt đến. Tuy nhiên, hắn cũng biết, trọng tâm mà Thanh Sam muốn nói không phải là chuyện này. Trần Thiên Kiệt nói, ta và Phản Bạo Liên bang đích thực có một đoạn duyên phận, nên trên chiến trường, nếu gặp được những người quen cũ, ta nhất định sẽ nương tay. Nhưng với tư cách là một thành viên của Đại Tần Đế quốc, khi các tộc dị và cổ thần đình xâm phạm, ta không thể ngồi yên nhìn. Câu nói này của Trần Thiên Kiệt trực tiếp vạch trần mục đích của Thanh Sam và những người khác, đồng thời bày tỏ ý kiến của mình. Ta thừa nhận thân phận tiên sinh liên bang, nhưng ta sẽ không đứng về phía Phản Bạo Liên bang. Chương 4203, Hồng Phượng nghe vậy giận dữ, Trần Thiên Kiệt, ngươi sao có thể giúp đỡ kẻ ác, làm điều tồi tệ như vậy? Ngươi có biết không, sự tồn tại của Đại Tần Đế quốc, đối với toàn bộ vũ trụ hồng hoang này, căn bản chính là một khối u độc. Trần Thiên Kiệt nhướng mày, ồ, khối u độc. Hồng Phượng hừ lạnh, bạo tần, chính là bởi vì đối với các văn minh chủng tộc trong vũ trụ đều thi hành thủ đoạn bạo lực, nên mới kích động nhiều dị tộc liên thủ, vô số năm qua không ngừng xâm nhập công kích Đại Tần. Một quốc gia như vậy, có đáng để ngươi phò tá sao? Khóe môi Trần Thiên Kiệt hơi vểnh lên, chỉ cảm thấy Hồng Phượng thực sự quá ngây thơ. Ban đầu, khi Trần Thiên Kiệt gia nhập Phản Bạo Liên bang, cũng ôm ý nghĩ tương tự như Hồng Phượng. Nhưng sau khi đến Trấn Tây Thành, Trần Thiên Kiệt phát hiện sự tình không đơn giản như vậy. Nếu các dị tộc đã sớm liên thủ, tại sao nhiều năm trước đây, các dị tộc vẫn chỉ xâm nhập theo từng chủng tộc đơn lẻ? Nếu không liên thủ, ý nghĩa của việc xâm nhập của chúng là gì? Ngay cả khi mở rộng ra toàn bộ vũ trụ hồng hoang, cũng phải tuân theo quy luật yếu thịt cường thực. Các dị tộc mạnh mẽ phát hiện ra thần giới là một phúc địa có bản nguyên vũ trụ nồng đậm, đủ loại thiên tài địa bảo, sao có thể không muốn chiếm lĩnh? Chỉ là những lần xâm nhập liên tục khiến chúng phát hiện ra, thổ dân Đại Tần mạnh hơn xa những gì chúng tưởng tượng. Nếu không có cổ thần đình nhúng tay, các dị tộc sao có thể liên kết lại với nhau? Trước đây cổ thần Nguyệt Cung đã nói, hắn đang theo cánh tay phải Ngô Quý cổ thần chinh chiến Nam Bắc, chinh phục vô số dị tộc. Đây mới chính là dùng thủ đoạn bạo lực trấn áp dị tộc chứ. Dị tộc cũng vì e sợ thủ đoạn mạnh mẽ của cổ thần đình nên mới liên thủ. Ngược lại, Đại Tần đã thành lập Cục An ninh Vũ trụ, các đội tuần tra vũ trụ cũng chỉ là để duy trì trật tự vũ trụ thôi. Thậm chí, Đại Tần còn có Ti Vạn tộc, Hải Nạp Bách Xuyên. Tất cả dị tộc chỉ cần mang mục đích hòa bình tiến vào thần giới, đăng ký tại Ti Vạn tộc, liền có thể cùng Đại Tần chung sống tại thần giới. Vậy thì, rốt cuộc ai mới là phía bạo lực? Thủy Hoàng Đại Đế từng nói, Trần Thiên Kiệt muốn hỏi những câu hỏi đó, lên chiến trường tự nhiên sẽ có được đáp án. Sự thật đúng là như vậy, Trần Thiên Kiệt hiện tại, quả thật, đã có được đáp án mình muốn. Cũng củng cố lập trường của mình, Trần Thiên Kiệt nhạt giọng nói, vẫn là câu nói đó, nếu trên chiến trường gặp được người quen của Phản Bạo Liên bang, ta sẽ nương tay, nhưng gặp người dị tộc và cổ thần đình, ta sẽ không lưu thủ. Hồng Phượng giận dữ nói, ngươi. Trần Thiên Kiệt lắc đầu. Lời nói không hợp nhau, chẳng cần nói thêm, Hồng Phượng bị cổ thần đình, chính xác hơn là bị Tử Long và Thanh Sam tẩy não nghiêm trọng, chỉ tin vào những gì mình muốn tin. Trần Thiên Kiệt không cách nào khuyên giải được nàng, cũng lười đi khuyên giải nàng. Thanh Sam nhíu mày, thấy Trần Thiên Kiệt kiên định như vậy, lập tức nhìn về Võ Nhật Nguyệt, truyền âm cho Võ Nhật Nguyệt. Võ Nhật Nguyệt gật đầu với Thanh Sam, sau đó bước ra, nở nụ cười với Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, Võ đại mỹ nhân, ngươi cũng muốn thuyết phục ta? Võ Nhật Nguyệt tức giận nói, chúng ta quen biết nhau lâu như vậy, ngươi thực sự nghĩ về ta như vậy sao? Thanh Sam và Hồng Phượng sững sờ.
Tình hình có vẻ không ổn, Võ Nhật Nguyệt mỉm cười. Mặc dù ta ở phản bạo liên bang đã có được nền tảng của mình, cũng quen biết rất nhiều bạn bè hiện tại, nhưng vì ngươi đang ở Đại Tần Đế quốc, vậy thì ta cũng phải đến. Nói xong, Võ Nhật Nguyệt bước nhanh đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, đưa ra bàn tay thon dài. Thế nào, hoan nghênh chứ? Trần Thiên Kiệt trên mặt dần lộ ra nụ cười, đưa ra tay phải của mình, rất hoan nghênh. Chương 4204. Thanh Sam và Hồng Phượng tuyệt đối không ngờ rằng, lần này họ không những không thành công lôi kéo Trần Thiên Kiệt, mà còn mất đi một Võ Nhật Nguyệt. Võ Nhật Nguyệt hiện tại đã gia nhập phe chống Tần của phản bạo liên bang, hơn nữa còn có thiên phú dị bẩm, trong thời gian ngắn đã tu luyện đến cảnh giới cửu giai thượng cổ đại thần, trở thành đỉnh phong cấp 13 của thượng cổ đại thần, chỉ là vấn đề thời gian. Hiện tại, Võ Nhật Nguyệt lại đi theo Trần Thiên Kiệt. Trong lòng Thanh Sam dâng lên một ngọn lửa vô danh, định ra tay, thì lông tơ trên người bỗng dựng đứng, kinh hãi nhìn Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt lúc này đang nhìn chằm vào hắn, trong mắt có vẻ trêu chọc, cùng với hàn khí khiến người ta kinh sợ. Thanh Sam biết, chỉ cần hắn có chút động tĩnh, lập tức sẽ đầu lìa khỏi cổ. Trần Thiên Kiệt nhạt giọng nói, sau này đừng đến phiền ta nữa, nếu không ta sẽ thu hồi lời nương tay với các ngươi. Nói xong, Trần Thiên Kiệt nắm lấy tay Võ Nhật Nguyệt, cúi người bay xuống mặt đất. Chỉ để lại Thanh Sam mặt mày xanh mét, nắm chặt quyền đầu, ánh mắt lộ vẻ hung quang. Hồng Phượng lại đột nhiên thay đổi thái độ, thu lại giận dữ, nhíu mày nhìn Thanh Sam, trầm giọng nói, ca, cái gọi là cổ thần mình mà Trần Thiên Kiệt vừa nói, rốt cuộc là chuyện gì? Thanh Sam hơi nhíu mày. Có một chuyện Trần Thiên Kiệt đoán sai. Trần Thiên Kiệt tưởng rằng Hồng Phượng đã bị tẩy não, nhưng Trần Thiên Kiệt không biết rằng Hồng Phượng hoàn toàn không rõ về cổ thần mình. Trước đây cảnh giới của Hồng Phượng không cao, giống như đa số người khác, đều cho rằng đỉnh cao 13 giai thượng cổ đại thần là giới hạn. Chỉ đến khi cha nàng, Tử Long Thống, xuất đột phá vài năm trước, Hồng Phượng mới biết rằng còn có khái niệm sáng thế thần. Chỉ là khi Trần Thiên Kiệt vừa nhắc đến, Hồng Phượng cố gắng kìm nén nghi, hoặc không biểu lộ, mà đợi Trần Thiên Kiệt rời đi mới chất vấn ca mình. Thanh Sam lắc đầu nói, không có gì. Hồng Phượng giận dữ nói, không có gì ư? Trần Thiên Kiệt không chịu trở về, chính là vì cái gì gọi là cổ thần đình kia. Ngươi và phụ thân, rốt cuộc đang giấu ta chuyện gì? Ta vừa rồi không nổi giận, là muốn giữ thể diện cho ngươi, cái anh trai này. Thanh Sam nghe vậy, thở dài, đi thôi, chuyện này về nhà, để phụ thân tự nói với muội. Hồng Phượng hừ lạnh một tiếng. Hai người xé rách không gian mà đi. Trở về doanh trại Hổ Bôn, Trần Thiên Kiệt triệu 3 phó thống lĩnh đến, giới thiệu Võ Nhật Nguyệt cho họ. Với thực lực của Võ Nhật Nguyệt và khả năng quản lý đế quốc đã từng thể hiện, việc đảm nhiệm một chức hộ quân là hoàn toàn không có vấn đề gì. Lần xâm nhập cấp địa ngục trước, doanh trại Hổ Bôn mất 4 hộ quân, Võ Nhật Nguyệt vừa vặn có thể bổ sung vào, thêm 3 người nữa sẽ được đề bạt từ các hiệu úy, binh lính thường sẽ được bổ sung từ các hành tỉnh của Đại Tần Đế quốc, sau đó qua Tây Lương Thần Châu, vận chuyển đến Tây Cương. Biết được Võ Nhật Nguyệt là bạn của Trần Thiên Kiệt, từng quản lý một đại đế quốc ở tiên giới, 3 người lập tức tranh giành. Cuối cùng Võ Nhật Nguyệt gia nhập dưới trướng Mặt Nam, cả hai đều là nữ tử, càng thêm hợp ý. Tiếng kèn hiệu thảm thiết vang vọng khắp trấn Tây Thành. Lại có dị tộc xâm nhập. Vì mới xảy ra xâm nhập cấp địa ngục cách đây nửa tháng, nên binh lính trấn Tây Thành rất căng thẳng. Các dị tộc bắt đầu liên thủ, sự phân chia theo 5 cấp độ xâm nhập đã không còn ý nghĩa gì nữa. Không ai biết lần này sẽ là cấp độ nào. 5 binh phù đồng thời sáng lên, Linh Ngọc, Trần Thiên Kiệt, Mạnh Tráng, Bình Khấu tướng quân, Khinh Sa tướng quân, cả 5 người đồng thời hiện thân, lơ lửng trên không, ngước nhìn Đường Thiên Sát đáng sợ và dữ tợn. Lượng lớn dị tộc xông ra. Chương 4205. 5 người triển khai lĩnh vực, lần này vẫn là dị tộc liên thủ, 3 dị tộc đồng thời hiện thân, chỉ là thông qua lĩnh vực cảm nhận, không phải xâm nhập cấp địa ngục. Mạnh Tráng cùng những người khác thở phào nhẹ nhõm. Nhưng tuy không phải xâm nhập cấp địa ngục, lại cũng mạnh hơn nhiều so với xâm nhập cấp ác mộng trong tình huống bình thường. Chỉ riêng cường giả cấp 13 và cấp 13 đỉnh phong đã có đến mấy trăm người. Dị tộc bình thường càng lên đến hơn 1 tỷ. Thật dày đặc, như châu chấu qua đường, nhìn vào khiến da đầu tê dại. Mạnh Tráng cười nói, xem ra không cần chúng ta ra tay rồi. Lời này hắn nói với Trần Thiên Kiệt và Linh Ngọc. Dù sao 3 người bọn họ là chiến lược của sáng thế thần. Tuy nhiên, Trần Thiên Kiệt lại cười, tế ra cờ chiêu hồn, thôn phệ linh hồn của những dị tộc sắp chết. Tiếp theo, Trần Thiên Kiệt xông lên trước, dẫn đầu Hổ Bôn quân giết về phía dị tộc trên không. Thấy vậy, Mạnh Tráng kinh ngạc nói, Trần tướng quân có cần phải liều mạng như vậy không? Linh Ngọc khẽ nheo mắt. Nàng mơ hồ đoán được Trần Thiên Kiệt hẳn là muốn đột kích bản danh tướng,
Hạng thứ tư không phải là mục tiêu của hắn. Vậy Trần Thiên Kiệt muốn đột lên hạng thứ mấy? Hạng thứ hai hay là hạng nhất? Linh Ngọc nhạt giọng nói, ta cũng nên khởi động rồi, với tư cách là tồn tại xếp hạng thứ hai trong thập đại tướng quân. Nếu sau 1.000 năm bảng xếp hạng được cập nhật, nàng bị Liêu Văn và Trần Thiên Kiệt, hai hậu bối này vượt xa, thì sẽ rắc rối lớn. Vì vậy, Linh Ngọc cũng lao lên bầu trời, cùng Trần Thiên Kiệt cùng nhau chém giết những dị tộc kia. Trên không Trấn Tây Thành, vì vậy xuất hiện một hiện tượng vô cùng quái dị. Trước đây, đối với 3 cấp độ xâm nhập đầu tiên, phần lớn là để các tướng sĩ của Trấn Tây Thành luyện binh. Nhưng bây giờ, khi Linh Ngọc và Trần Thiên Kiệt đích thân ra tay, đại khai sát giới để tăng chiến công cho bản thân, các tướng sĩ căn bản không có cơ hội ra tay. Nói đùa, Linh Ngọc và Trần Thiên Kiệt đều là chiến lược cấp sáng thế thần. Mỗi lần hai người ra tay, đều có hàng triệu dị tộc tạo thành mưa xác từ trên trời rơi xuống, khiến dị tộc căn bản không có cơ hội phản kháng. Các tướng sĩ trợn mắt nhìn nhau, mặt mũi ngơ ngác. Chuyện gì đang xảy ra? Hai vị tướng quân đang cày chiến công ở đây sao? Dù sao cũng còn chưa đến 1.000 năm nữa bảng xếp hạng mới được cập nhật, có thể hiểu được. Đúng vậy, trước đây mỗi lần bảng xếp hạng sắp được cập nhật, chính là lúc binh lính an toàn nhất, bởi vì những tướng quân có cơ hội lọt vào bảng xếp hạng sẽ trở nên điên cuồng. Những người ngoài top 100 muốn lọt vào top 100, những người trong top 100 muốn lọt vào top 10, những người trong top 10 muốn cải thiện thứ hạng của mình. Xem ra, trong vạn năm tới, binh lính của Trấn Tây Thành chúng ta sẽ đỡ vất vả hơn nhiều đấy. Lúc này chỉ có Linh Ngọc và Trần Thiên Kiệt đại sát thương, tướng quân mạnh tráng thì có vẻ thông thả hơn. Dĩ nhiên, cũng không phải là y thật sự thông thả, mà là y rất rõ ràng, dù y có cố gắng đến đâu cũng không thể lọt vào top 3. Dù sao hiện tại y đã ở trong top 10 rồi, không cần thiết phải tranh chiến công với Trần Thiên Kiệt và Linh Ngọc. Y thà được nhàn rỗi. Trên bầu trời, Trần Thiên Kiệt và Linh Ngọc giao chiến ác liệt, số lượng dị tộc liên tục giảm xuống. Chỉ trong nửa canh giờ, bầu trời đã trở lại quang đãng, vô số dị tộc bị hai người chém giết như chém dưa thái rau, bị tàn sát hết. Đối với hai cường giả như vậy, ngoại trừ xâm lược cấp địa ngục, thực sự không có dị tộc nào có thể gây ra tổn hại cho họ. Sau trận đại chiến này, chiến công của cả hai liên tục tăng lên. Linh Ngọc đã tiến gần đến Triệu Phá Quân, còn Trần Thiên Kiệt cũng đã gần như đuổi kịp chiến công của Liêu Văn. Chương 4206. Trong một thời gian dài sau đó, bảng xếp hạng danh tướng xuất hiện một hiện tượng rất thú vị. Trước đây, mỗi khi bảng xếp hạng danh tướng sắp được làm mới, thứ hạng của 3 người đứng đầu thường không có nhiều thay đổi, bởi vì điểm công tích của 3 người đứng đầu thường có sự chênh lệch rất lớn, không thể thay đổi quá nhiều trong 10.000 năm. Hơn nữa những người đứng đầu bảng xếp hạng đều rất coi trọng danh tiếng và hình ảnh, cũng không thể như những tướng quân bình thường điên cuồng kiếm công tích để tranh danh. Nhưng lần này lại khác. Bởi vì sự dị động của dị tộc, ngay cả trong một thời gian ngắn, cũng có thể kiếm được rất nhiều điểm công tích, cộng thêm hiệu ứng cá nheo, Trần Thiên Kiệt chính là con cá nheo đó. Chỉ thấy 4 người đứng đầu bảng xếp hạng, Triệu Phá Quân vẫn chưa có động tĩnh gì, nhưng cuộc cạnh tranh giữa người thứ hai, thứ ba và thứ tư vô cùng khốc liệt. Đầu tiên người thứ tư là Trần Thiên Kiệt vượt lên trên người thứ ba là Liêu Văn. Còn điểm tích lũy của Linh Ngọc ở vị trí thứ hai liên tục áp sát Triệu Phá Quân. Rất nhanh Liêu Văn lại vượt lên, không chỉ vượt qua Trần Thiên Kiệt mà còn vượt qua cả Linh Ngọc, giành được vị trí thứ hai. Thật là náo nhiệt, bảng xếp hạng được cập nhật, còn lại 9.882 năm, Linh Ngọc lại vượt qua Liêu Văn, thậm chí vượt qua cả Triệu Phá Quân, lần đầu tiên trở thành người đứng đầu bảng xếp hạng danh tướng. Triệu Phá Quân cuối cùng cũng không thể ngồi yên được nữa, cũng tham gia vào cuộc tranh giành bảng xếp hạng vô cùng náo nhiệt này. Triệu Phá Quân không hổ danh là cường giả đỉnh cao hậu thiên, rất nhanh đã giành lại vị trí đầu bảng, nhưng có lần đầu tiên thì sẽ có lần thứ hai, bởi vì sự kiêu ngạo ban đầu của Triệu Phá Quân khiến vị trí đầu bảng của hắn thường xuyên không vững. Vị trí đầu bảng quả thực là luân phiên đổi chủ, ai cũng muốn ngồi vào đó. Bảng xếp hạng được cập nhật, còn lại 8.657 năm, Liêu Văn đứng đầu, Triệu Phá Quân thứ hai, Trần Thiên Kiệt thứ ba, Linh Ngọc thứ tư. Còn lại 8.346 năm, Trần Thiên Kiệt đứng đầu, Liêu Văn thứ hai, Linh Ngọc thứ ba, Triệu Phá Quân thứ tư. Đếm ngược đến năm thứ 7.549, Triệu Phá Quân xếp thứ nhất, Liêu Văn xếp thứ hai, Triệu Phá Quân xếp thứ ba, Trần Thiên Kiệt xếp thứ tư. 10 vị tướng đứng đầu bảng xếp hạng, 6 vị tướng còn lại giữ nguyên vị trí như sắt đá, không ai dám nhúc nhích. Chỉ có 4 vị đại lão đứng đầu, điên cuồng tàn sát dị tộc. Trong một thời gian dài, bọn họ hận không thể giết thẳng đến thiên sát tuyến, phản công lại, khiến các đại dị tộc hoảng sợ. Trước đây khi chúng xâm nhập thiên sát tuyến, chưa từng thấy 4 vị tướng nào điên cuồng như vậy. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Nếu không có phản bạo liên bang thúc đẩy từ phía sau, chúng đã không dám xâm nhập thiên sát tuyến nữa rồi.
thứ hạng của 4 người đứng đầu liên tục thay đổi, rất nhanh. Đến năm thứ 4682, trước khi bản cập nhật, thứ hạng của 4 người đứng đầu đã trở thành Liêu Văn thứ nhất, Trần Thiên Kiệt thứ hai, Triệu Phá Quân thứ ba, Linh Ngọc thứ tư. Trần Thiên Kiệt và Liêu Văn điên cuồng hơn nhiều so với Triệu Phá Quân và Linh Ngọc. Điểm công tích chiến đấu của Triệu Phá Quân và Linh Ngọc đều ở mức khoảng 15 tỷ. Nhưng điểm công tích chiến đấu của Trần Thiên Kiệt đã lên đến 18 tỷ, còn điểm công tích chiến đấu của Liêu Văn thậm chí còn lên đến 20 tỷ. Đến năm thứ 2061, thứ hạng này vẫn không thay đổi. Sự khác biệt duy nhất là Triệu Phá Quân và Linh Ngọc đã hoàn toàn không thể đuổi kịp Trần Thiên Kiệt và Liêu Văn. Mặc dù Triệu Phá Quân thực lực mạnh mẽ, nhưng không có bảo vật nào hữu dụng. Hơn nữa, vùng Nam Cương do Triệu Phá Quân trấn thủ, còn ít dị tộc hơn nhiều so với vùng do Liêu Văn trấn thủ. Dù sao Đông Cương cũng có 2 thiên sát tuyến, vì vậy, điểm công tích chiến đấu của Liêu Văn liên tục tăng vọt, đã lên đến 38 tỷ. Vùng Tây Cương mà Trần Thiên Kiệt đóng quân cũng chỉ có 1 thiên sát tuyến, giống như vùng do Triệu Phá Quân trấn thủ. Nhưng Trần Thiên Kiệt lại có rất nhiều tuyệt kỹ tấn công diện rộng. Chương 4207. Cờ chiêu hồn của Trần Thiên Kiệt đã có chiến lực hậu thiên, tương phùng côn, càng có thần thông sát thần có thể chu sát vô số dị tộc, cộng thêm một mụn lớn của Tiểu Bạch có thể thôn phệ vô số dị tộc. Triệu Phá Quân lại không thể hạ lệnh để tất cả tướng sĩ Nam Cương không được ra tay, tự mình đi kiếm điểm tích lũy diệt địch. Hắn thà rằng thua trận tranh đấu này, chứ không thể nào mất mặt đến thế. Vậy nên, Trần Thiên Kiệt là người duy nhất có hy vọng đuổi kịp Liêu Văn. Điểm công trạng chiến đấu hiện tại của Trần Thiên Kiệt là 34 tỷ 500 triệu. Ngược lại, Linh Ngọc và Triệu Phá Quân đều ở mức 25 tỷ trở lên. Triệu Phá Quân và Linh Ngọc dường như chỉ có thể giữ vị trí thứ tư, tranh chấp vị trí thứ ba. Đối với Triệu Phá Quân mà nói, đây quả thực là một sự sỉ nhục. Nhưng thời gian lại trôi qua thêm 1.800 năm, Triệu Phá Quân cũng chỉ có thể giữ vững vị trí thứ ba của mình. Bảng xếp hạng được cập nhật còn lại 189 năm, Liêu Văn vẫn dẫn đầu xa, vị trí thứ nhất với 60 tỷ 800 triệu điểm. Vị trí thứ hai là Trần Thiên Kiệt với 57 tỷ điểm. Triệu Phá Quân giữ vững vị trí thứ ba với 38 tỷ điểm, còn Linh Ngọc chỉ có thể giữ vững vị trí thứ tư với 31 tỷ điểm. Linh Ngọc thấy không có cách nào đuổi kịp, đành thở dài, từ bỏ việc đuổi theo thứ hạng, nhường cơ hội cho Trần Thiên Kiệt. Dù sao Trần Thiên Kiệt cũng là một phần của trấn Tây Thành. Nếu Trần Thiên Kiệt thật sự đuổi kịp Liêu Văn, trở thành thủ lĩnh thập đại tướng quân, thì đó là một vinh dự lớn cho toàn bộ trấn Tây Thành. Thời khắc này, Ký Châu hành tỉnh, tổng giáo đường của Phụng Thiên Giáo, số người hành hương ngày càng đông, mỗi ngày có hơn 10 triệu người hành hương. Đây là do không đủ chỗ chứa, trên thực tế, tín đồ của Phụng Thiên Giáo đã lan rộng khắp thần giới. Đại tế Tư mặc áo choàng đen đi xuyên qua đám đông, đến khu vườn sau tổng giáo đường, nơi đó có tượng Mẫu Thần, không phải người, không phải vật, mà là một đám khí thể màu xám huyền bí. Đại tế Tư mặc áo bào đen quỳ sụp xuống đất, thành kính nói: "Kính chào Mẫu Thần, thế cục đã bày ra, trận chiến cuối cùng có thể bắt đầu." Tượng thần chợt lóe lên ánh sáng xám, dường như đang đáp lại điều gì đó. Ông. Ngay sau đó, một cầu quang xám từ tượng thần bắn ra, trực tiếp chìm vào giữa hai lông mày của Đại tế Tư. Trong nháy mắt, đôi mắt của Đại tế Tư biến thành màu xám thuần khiết, trong hốc mắt dường như cuộn trào vô tận hỗn độn. Khí thế trên người Đại tế Tư bỗng chốc tăng vọt. Ngay sau đó, ánh sáng của Mẫu Thần lan tỏa từ tổng giáo đường, bao phủ toàn bộ Ký Châu hành tỉnh. Vô số tín đồ trong khoảnh khắc này hướng về phía tổng giáo đường mà bái phục. Cuộc rượt đuổi giữa người đứng đầu bảng và người thứ hai vẫn tiếp diễn. Chẳng bao lâu nữa, thời gian cập nhật bảng xếp hạng chỉ còn lại 1 năm. Liêu Văn vẫn dẫn đầu với khoảng cách xa, Trần Thiên Kiệt cũng không hề bỏ cuộc, đuổi sát phía sau. Đối với Liêu Văn mà nói, đây là lần đầu tiên hắn đối đầu với Trần Thiên Kiệt, vì vậy chỉ có thể thắng, không thể thua. Còn đối với Trần Thiên Kiệt, hắn phải giành lấy vị trí đầu bảng, mới có thể đến gặp Đại Đế để đổi lấy tôn pháp mà hắn mong muốn, tôn pháp có thể tu luyện đến cảnh giới vũ trụ sáng thế thần. Năm cuối cùng, vô cùng quan trọng, nhưng xem chừng. Trần Thiên Kiệt không khỏi thở dài, khoảng cách giữa hắn và Liêu Văn vẫn còn 3 tỷ điểm, muốn vượt qua Liêu Văn e rằng là không thể. Hắn chỉ hy vọng rằng Thủy Hoàng Đại Đế ít nhất có thể ban cho một môn công pháp, có thể tu luyện đến tiên thiên sáng thế thần. Ông. Đột nhiên, hỏa phù của Trần Thiên Kiệt sáng lên. Giọng nói khẩn trương của Linh Ngọc vang lên: "Trần tướng quân, có chuyện lớn xảy ra, nhanh đến chướng lớn bàn bạc." Chương 4208. Giọng của Linh Ngọc rất gấp gáp, thêm vào đó là sự bừng sáng của hỏa phù. Trần Thiên Kiệt biết rằng chuyện này tuyệt đối không nhỏ. Nhưng Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nhìn lên bầu trời, thiên sát tuyến vẫn không có động tĩnh gì. Chuyện gì đã xảy ra?
Trần Thiên Kiệt không do dự nhiều, ý niệm vừa động, thân hình đã xuất hiện trong đại trướng. Lúc này, trong đại trướng, ngoài Linh Ngọc ra, Uy Võ tướng quân Mạnh Tráng, Bình Khấu tướng quân và Khinh Sa tướng quân cũng đã đến. Mặc dù lần cập nhật bảng xếp hạng tiếp theo, Bình Khấu tướng quân và Khinh Sa tướng quân sẽ bị loại khỏi hàng thập đại tướng quân, nhưng trước khi năm kết thúc, họ vẫn là người nắm giữ binh phù. Cũng là thành viên quan trọng không thể thiếu trong các cuộc họp lớn. Khi Trần Thiên Kiệt đến, Mạnh Tráng không nhịn được mà hỏi, Linh Ngọc tướng quân, chuyện gì đã xảy ra, sao lại vội vã triệu tập chúng ta đến vậy? Trần Thiên Kiệt và hai vị tướng quân khác cũng đồng loạt hướng ánh mắt tò mò về phía Linh Ngọc. Linh Ngọc trầm giọng nói, vừa rồi, Nam Cương xảy ra xâm nhập cấp địa ngục. Nghe vậy, cả ba không mấy ngạc nhiên. Bởi vì khi Trần Thiên Kiệt mới đến Tây Cương, đã xảy ra xâm nhập cấp địa ngục, họ cũng biết rằng các tộc dị đã liên thủ, và dưới sự thúc đẩy của phản bạo liên bang, trong 10.000 năm gần đây, Đông Cương, Nam Cương, Bắc Cương, Tây Cương đều đã xảy ra xâm nhập cấp địa ngục. Này đã không còn là chuyện khiến người ta phải kinh ngạc nữa, quan trọng hơn là người trấn thủ Nam Cương là cường giả hậu thiên đỉnh phong, Triệu Phá Quân, đệ nhất thập đại tướng quân. Có Triệu Phá Quân ở đó, có thể xảy ra chuyện gì? Uy Võ tướng quân nhướng mày nói, Triệu Phá Quân hẳn là có thể giải quyết được xâm nhập cấp địa ngục chứ. Linh Ngọc trầm giọng nói, lần xâm nhập cấp địa ngục xảy ra ở Nam Cương lần này rất khác thường, độ khó và mức độ nguy hiểm gấp hơn 3 lần so với các xâm nhập cấp địa ngục khác. Đã điều động 3 vị sáng thế thần hậu thiên đỉnh phong và 8 vị sáng thế thần hậu thiên. Lời này vừa thốt ra, bao gồm cả Trần Thiên Kiệt, 4 vị tướng quân đều kinh ngạc đến mức trợn mắt. Cái gì? 3 vị hậu thiên đỉnh phong, 8 vị hậu thiên sáng thế thần, đây là cấp bậc đội hình gì? Nếu không có sự hiện diện của tiên thiên, gần như là một cuộc xâm lược cấp thảm họa. Điều này nguy hiểm hơn nhiều so với cuộc xâm lược cấp địa ngục. Nếu cuộc xâm lược ở cấp độ này xảy ra ở Trấn Tây Thành chắc chắn sẽ gặp phải tai ương diệt vong. Tướng quân Khinh Sa kinh ngạc nói, vậy nên dù Nam Cương có Triệu Phá Quân, cũng hoàn toàn không thể chống lại cuộc xâm lược ở cấp độ này. Hơn nữa, Triệu Phá Quân đã mất bảo vật bản mệnh, chiến lực giảm đi rất nhiều, càng không thể chống đỡ được. Lúc này, vô cực kính trong tay Linh Ngọc chợt lóe sáng. Nàng mở ra xem, lập tức sững sờ, sau đó nhìn xung quanh, vẻ mặt nặng nề nói, tình hình có lẽ còn nghiêm trọng hơn các ngươi tưởng tượng. Triệu Phá Quân đã chiến tử. Hô! Trong nháy mắt, 4 người đồng loạt đứng dậy. Trần Thiên Kiệt nhíu mày nói, Linh Ngọc tướng quân, người nói chiến tử là loại chiến tử có thể hồi sinh, hay là cả vũ trụ bên trong cơ thể cũng bị người hủy diệt? Linh Ngọc nói, thần hồn tiêu tan, vũ trụ sụp đổ, Triệu Phá Quân không còn nữa. Lời này vừa nói ra, 4 người chỉ cảm thấy lòng bàn chân lạnh toát. Tướng quân đứng đầu trong 10 đại tướng quân, vậy mà lại ra đi như vậy. Xem ra, phản bạo liên bang là động thực rồi. Đây là ý định phát động quyết chiến sao? Sau cuộc xâm lược này, liệu có phải sẽ đón chào cuộc xâm lược cấp thảm họa? Trong chốc lát, da đầu mọi người tê dại, lưng lạnh toát. Linh Ngọc nhìn Trần Thiên Kiệt và Mạnh Tráng, giọng nói trầm trọng, hiện tại nhận được mệnh lệnh, Đông Cương, Bắc Cương, Tây Cương, tất cả mở ra đại trận truyền tống, tiến quân đến Nam Cương hỗ trợ. Trần tướng quân, ngươi và Mạnh tướng quân dẫn 1.000 biên chế quân, lập tức đến Nam Cương. Chương 4209. Trần Thiên Kiệt và Mạnh Tráng nhìn nhau, gật đầu. Linh Ngọc và 2.000 biên chế quân còn lại tỏa trấn Tây Thành, đủ sức chống lại sự xâm nhập của dị tộc có thể xảy ra bất cứ lúc nào từ Tây Cương. Hai người lập tức nói, vâng. Trần Thiên Kiệt và Mạnh Tráng rời khỏi đại trướng, sử dụng binh phù của mình, điều động mỗi người 500 quân chế. Linh Ngọc chịu trách nhiệm mở đại trận truyền tống. Chẳng bao lâu, phía sau trấn Tây Thành, trên vùng đất rộng lớn bao la, xuất hiện một đại trận hình sao lục giác khổng lồ, hùng vĩ. Trần Thiên Kiệt và Mạnh Tráng dẫn quân, nhanh chóng xông về phía đại trận truyền tống, hướng Nam Cương tăng viện. Triệu Phá Quân vừa chết, Nam Cương chắc chắn sẽ bị công phá, mà phía sau Nam Cương chính là hành tỉnh U Châu. Hành tỉnh U Châu xếp hạng áp cuối trong các hành tỉnh của Thập Tam Châu, hoàn toàn không có khả năng chống lại dị tộc. Dù sao đi nữa, bọn họ cũng phải chặn dị tộc ở Nam Cương, chặn chúng ngoài hành tỉnh U Châu. Thời khắc này, không chỉ Trần Thiên Kiệt và Mạnh Tráng từ Tây Cương dẫn quân tăng viện, mà dưới trướng Chấn Đông Vương và Bạch Khởi cũng có cường giả đến giúp đỡ. Đông Cương, Liêu Văn đích thân dẫn đội, dẫn theo 1.000 quân chế. Bắc Cương, đại tướng Hứa Tuyết dưới trướng Bạch Khởi, dẫn theo 1.000 quân chế, 3 quân cùng viện. Thời khắc này, chiến trường Nam Cương, vô số dị tộc ập đến như sấm, xông giết về phía trăm tỷ tướng sĩ trấn Nam Thành. Trước thiên sát tuyến, 3 đại lão cổ thần đình đứng cạnh nhau. Cổ thần Nguyệt Cung cũng ở trong số đó. Trước khi phát động cuộc tấn công này, 3 người họ đã đặc biệt bàn bạc,
xem nên tấn công tuyến phòng thủ nào. Bắc biên có Bạch Khởi, Đông biên có Trấn Đông Vương, vậy chỉ còn lại Tây Cương và Nam Cương. Vốn dĩ Tây Cương là tuyến phòng thủ dễ công phá nhất. Ai ngờ Hổ Bôn tướng quân vừa nhậm chức lại có vô vàn thủ đoạn, thậm chí còn giấu một con hỗn độn dị thú Hậu Thiên Đỉnh Phong trong người, giết cũng không chết, đánh cũng không thắng. Thế nên Cổ Thần Đình liền chuyển mũi nhọn sang Nam Cương, do Triệu Phá Quân trấn thủ. Sự thực chứng minh, chiến lược của chúng là đúng. Chúng không chỉ bức Triệu Phá Quân phải dùng vũ trụ bên trong để tăng cường chiến lực, còn thừa cơ hủy diệt vũ trụ bên trong của hắn, hoàn toàn chém giết vị tướng quân hàng đầu này. Đối với Cổ Thần Đình mà nói, đây là một đại thắng. Tiếp theo, chỉ cần tàn sát hết tướng sĩ trấn Nam Thành, Nam Cương sẽ bị hoàn toàn tôn phá. Cổ Thần Đình có thể dựa vào phản bạo liên bang dẫn đầu các tộc dị chủng, từ Nam Cương thoải mái tiến vào các nơi của thần giới, khiến Đại Tần Đế quốc đại loạn. Rồi sau đó, chính là lúc quyết sinh tử với Đại Tần Đế quốc. Lần này, Cổ Thần Đình nhất định phải rửa mối nhục trước kia. Thần giới là một phúc địa, lẽ ra phải thuộc về Cổ Thần Đình. Nhìn thấy càng nhiều chiến binh Nam Cương thảm thương chết dưới sự tàn sát của dị tộc, ba cường giả Hậu Thiên Đỉnh Phong lộ ra nụ cười ngày càng đậm đặc. Chúng đã chờ ngày này, đã chờ vô tận 5 tháng. Bỗng, phía sau thành Nam, đột nhiên xuất hiện ánh sáng kim quang hình lục giác chói lọi. Ngay sau đó, một lượng lớn viện quân xuất hiện giữa hư không trên đại trận truyền tống, khoác giáp cầm vũ khí, ánh mắt kiên nghị, sát khí như máu. Người dẫn đầu là một nữ nhân với ánh mắt vô cùng băng lạnh, Hứa Tuyết, một trong những cánh tay đắc lực của Bạch Khởi, Hậu Thiên Đỉnh Phong Sáng Thế Thần. Nàng không nằm trong bảng xếp hạng danh tướng, mà là thủ lĩnh đội cận vệ của Bạch Khởi. Nhìn cảnh tượng thảm hại của Nam Cương, Hứa Tuyết mặt lạnh như băng, giết, tiếng hô giết vang dội trời đất. Ngàn binh lính dưới quyền Hứa Tuyết đồng loạt xông vào giữa biển dị tộc. Bản thân Hứa Tuyết thì bay lên không trung, ánh mắt lạnh lẽo nhìn chằm vào ba cường giả Hậu Thiên Đỉnh Phong Sáng Thế Thần của Cổ Thần Đình. Chương 4210. Đối mặt với sự xuất hiện đột ngột của Hứa Tuyết, Cổ Thần Nguyệt cung lộ trên mặt một nụ cười lạnh. Hắn đương nhiên đoán được ở các biên cương sẽ có đại trận truyền tống dùng để chi viện, chỉ là một Hứa Tuyết nho nhỏ, làm sao có thể đối phó được ba vị cổ thần của Cổ Thần Đình bọn họ. Bọn họ đều là cường giả Hậu Thiên Đỉnh Phong. Ngoài ra, lần xâm nhập đại quy mô này của dị tộc, còn có 8 cường giả Hậu Thiên bình thường tham gia. Cổ Thần Nguyệt cung lạnh cười nói, Đại Nguyên Soái Bạch Khởi không đích thân đến, e rằng hơi xem thường Cổ Thần Đình của chúng ta rồi. Hứa Tuyết khinh miệt nói, nếu Nguyên Soái đích thân đến, chẳng phải các ngươi lập tức sẽ sợ đến vãi mật sao? Khóe môi Cổ Thần Nguyệt cung khẽ vểnh lên. Năm đó Đại Tần Đế quốc tấn công Cổ Thần Đình, Bạch Khởi chính là một tên sát thần nổi tiếng, chung giết hàng ngàn vạn thượng cổ đại thần của Cổ Thần Đình, đối mặt với cổ thần Hậu Thiên cảnh giới, cũng như giết gà mổ chó. Cổ Thần Nguyệt cung là hậu duệ của cường giả cổ thần, lớn lên nghe danh tiếng đẫm máu của Bạch Khởi, cũng rất muốn xem phong thái của vị đại nguyên soái Bạch Khởi này. Chỉ là hắn cũng rõ ràng, quân viện nhất định sẽ lưu lại một cường giả tọa chấn, phòng ngừa kế điều Hổ Ly Sơn, cho nên Bạch Khởi đại nguyên soái và Trấn Đông Vương sẽ không đích thân đến, đây là chỗ dựa của hắn. Cho nên, ba vị Hậu Thiên Đỉnh Phong là đủ rồi. Cổ Thần Nguyệt cung nhìn về phía hai người bên cạnh. Hai người này cũng giống như hắn, đều là hậu duệ của cổ thần. Số lượng cổ thần trốn thoát khỏi Cổ Thần Đình năm đó không nhiều, chỉ có chưa đến 100 vị, qua hàng chục tỷ năm này, để tích lũy nền tảng có thể chống lại Đại Tần Đế quốc. Các cổ thần của Cổ Thần Đình đã dùng hết thảy tài nguyên vào việc bồi dưỡng hậu nhân, mới khiến số lượng sáng thế thần của Cổ Thần Đình đạt đến khoảng 180 vị. Cộng thêm các cường giả sáng thế thần trong các đại dị tộc được bọn họ sử dụng trong vũ trụ, cũng chỉ vừa đủ đạt đến 200 vị. Dù sao so với thần giới vẫn còn chênh lệch đôi chút, bởi vì theo điều tra của bọn họ những năm này, số lượng sáng thế thần của Đại Tần Đế quốc vào khoảng 250 vị, nhưng Cổ Thần Đình đã không còn thời gian chờ đợi nữa. Lại thêm sự đột phá của người kia, họ rốt cuộc đã châm ngòi cho cuộc chiến báo thù. Bên cạnh Cổ Thần Nguyệt cung có hai người, một người dáng người tương đối, đường cong gợi cảm, trên mặt mang vẻ khinh miệt mọi thứ, là một nữ thần vô cùng quyến rũ trong bộ chiến giáp vàng. Người còn lại thân hình đồ sộ, mắt nheo lại thành một đường, tay cầm một chàng hạt. Hàm nữ, U Hải, ai lên? Nữ thần kiêu ngạo bước ra, ngẩng đầu nói, ta đến, ta đã sớm muốn được lĩnh giáo thủ đoạn của sáng thế thần Đại Tần Đế quốc rồi. Cổ Thần Nguyệt cung mỉm cười, thần nữ, vậy thì vất vả cho ngươi rồi. Ta và U Hải phải đi diệt trừ hành tỉnh U Châu. Thần nữ hừ một tiếng, không nói gì, bước sải bước về phía Hứa Tuyết. Ông. Vào lúc này, phía sau trấn Nam Thành, đại trận truyền tống lại sáng lên lần nữa. Một đám đông binh lính Đông Cương xuất hiện, người dẫn đầu là một người đàn ông áo trắng hơn tuyết. Người đàn ông như một cây mai kiêu hãnh, hai tay chắp sau lưng, đứng lơ lửng trên không.
Dù y chẳng làm gì, chẳng nói gì, nhưng lại mang đến một cảm giác áp bức khó diễn tả thành lời. Giống như một người sinh ra đã là kẻ thống trị. Cổ thần Nguyệt Cung nheo mắt, lại có người đến. Chính là vị binh tiên lừng danh đó sao? U Hải xoay chàng hạt trong tay, nghe nói người này là con trai nuôi của Chấn Đông Vương, còn là thiên tài số 1 của thần giới, cũng là người kế vị của Chấn Đông Vương. Thật thú vị, chỉ khi đối đầu với cường giả mới không phụ lòng mình. Việc này để ta. U Hải bước tới, đến trên không chấn Nam Thành, nhìn xuống Liêu Văn với vẻ khinh miệt. Chương 4211. Liêu Văn chỉ lướt nhìn U Hải một cái, không biết vì sao, chỉ là ánh mắt đó thôi, đã khiến U Hải cảm thấy bất an. Rõ ràng hắn đang đứng trên trời nhìn xuống U Hải, vậy mà lại có cảm giác như đang bị Liêu Văn nhìn xuống, khinh miệt. Đây chính là khí thế vương bá bẩm sinh trong truyền thuyết sao? Ông! Còn chưa kịp để U Hải mở miệng nói chuyện, đại trận truyền tống lại sáng lên lần nữa. Lại có viện binh đến rồi. Lần này là viện binh của Tây Cương, người dẫn đầu, khoác một bộ hắc y, tạo nên sự tương phản rõ rệt với bạch y của Liêu Văn. Bạch y rất lạnh lùng, còn thanh niên hắc y lại tỏ ra thâm sâu. Thanh niên hắc y cầm một cây côn màu đen tuyền, phía sau các tướng sĩ ánh mắt kiên định, tràn đầy sự tập trung. Nhìn thấy người quen cũ này, biểu cảm của cổ thần Nguyệt Cung có chút khó xử. Lại là tên này. Trên người tên này còn giấu một con hỗn độn phệ nguyên dị thú đấy. Theo lý mà nói, không phải người mạnh nhất nên trấn thủ thiên sát tuyến, còn người mạnh thứ hai mới ra hỗ trợ sao? Trần Thiên Kiệt không nên trấn giữ trấn Tây Thành sao? Tại sao Linh Ngọc tướng quân lại ở lại trấn Tây Thành, còn Trần Thiên Kiệt lại chạy đến đây? Cổ thần Nguyệt Cung có chút sơ suất, thậm chí còn có chút đau đầu. Bây giờ chỉ có hắn mới có thể ngăn cản Trần Thiên Kiệt, nhưng lỡ như Trần Thiên Kiệt đánh nhau, không tuân thủ võ đức mà thả con hỗn độn phệ nguyên dị thú ra thì làm sao? Cổ thần Nguyệt Cung có chút muốn chửi thề. Tuy nhiên, Trần Thiên Kiệt lúc này không để ý đến sự tồn tại của hắn, mà chỉ đối diện với Liêu Văn không xa. Hai kẻ thù không đội trời chung này, cuối cùng lại gặp mặt. Cuộc so tài đầu tiên của họ trên bảng xếp hạng danh tướng vẫn chưa kết thúc. Giờ đây hiển nhiên sắp bắt đầu cuộc so tài thứ hai, sớm hơn dự kiến. Liêu Văn nhạt giọng nói, Trần Thiên Kiệt, chúng ta lại gặp nhau rồi. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, Liêu giáo úy, không, giờ nên gọi là Liêu tướng quân rồi. Lúc hai người mới quen nhau, Liêu Văn vẫn là người đứng đầu 4 đại giáo úy của U Châu quân. Liêu Văn khẽ nói, Trần thập trưởng vẫn còn nhớ chuyện xưa như vậy đấy. Lời này vừa dứt, Trần Thiên Kiệt không khỏi nhếch mép cười. Hắn vốn tưởng Liêu Văn như một tảng băng ngàn năm, không ngờ cũng có thể đáp lời hắn. Ngay trước ở U Châu quân, Liêu Văn là giáo úy, còn vị trí đầu tiên của Trần Thiên Kiệt là cấp trưởng, quản lý hoàn tình không cùng vài kẻ khó đối phó khác. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, Liêu tướng quân đã so tài với ta trên bảng danh tướng nhiều lần. Giờ đây chỉ còn 1 năm nữa, bảng xếp hạng sẽ được cập nhật, sao không nhân cơ hội này, chúng ta đối đầu trực tiếp, một trận quyết định tất cả, được không? Liêu Văn nhạt giọng nói, chính là ý ta. Đây đã là năm cuối cùng trước khi bảng xếp hạng được cập nhật, không thể có thêm cuộc xâm lăng cấp địa ngục nữa, vậy nên cuộc xâm lăng lần này khó khăn hơn nhiều lần so với xâm lăng cấp địa ngục thông thường, sẽ trở thành trận chiến cuối cùng để Trần Thiên Kiệt và Liêu Văn tranh giành vị trí đầu bảng. Chỉ cần xem ai giết được nhiều hơn, ai tích lũy được nhiều chiến công hơn. Hai người quả nhiên là kỳ phùng địch thủ, hiểu ý nhau hơn cả bạn bè. Ngay sau khi lời nói dứt, ánh mắt Liêu Văn hướng về U Hải, còn ánh mắt Trần Thiên Kiệt lại hướng về cổ thần Nguyệt Cung. Phanh! Liêu Văn khoanh tay sau lưng, chậm rãi bước về phía U Hải trên không, mỗi bước đi lại khiến thiên địa rung chuyển, cả mỡ thừa trên mặt U Hải cũng rung theo. Mồ hôi lạnh đã bắt đầu túa ra sau lưng U Hải, hắn chưa từng nghĩ mình sẽ lộ vẻ hèn nhát như vậy trước mặt một đối thủ cùng cảnh giới. Không, còn không phải cùng cảnh giới đối thủ. U Hải đột nhiên co rút đồng tử. Hắn mơ hồ cảm nhận được Liêu Văn không phải là hậu thiên đỉnh phong sáng thế thần, mà chỉ là hậu thiên bình thường. Gã này sao lại có áp lực khủng khiếp như vậy? Chương 4212. Khi Liêu Văn đi về phía U Hải, Trần Thiên Kiệt cũng hướng ánh mắt về cổ thần Nguyệt Cung. Hai người có thể nói là những người bạn cũ. Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nói, cổ thần Nguyệt Cung, chúng ta lại gặp mặt rồi, trận chiến lần trước chưa xong, lần này tiếp tục đi. Cổ thần Nguyệt Cung vừa định nói, mới thốt ra một chữ ngươi, đồng tử liền co rút mạnh, bởi vì Trần Thiên Kiệt đã như một đạo lôi đình đen kịt, lao nhanh về phía hắn. Trong mắt cổ thần Nguyệt Cung lóe lên một tia hàn quang, giả vờ muốn xông về phía hành tinh U Châu. Hắn biết, chiến đấu trên lãnh thổ Đại Tần Đế quốc, Trần Thiên Kiệt chắc chắn sẽ do dự, bởi vì trấn động năng lượng giữa hai người có thể phá hủy toàn bộ hành tinh U Châu. Hơn nữa, theo tin tức, nơi Trần Thiên Kiệt phi thăng chính là hành tinh U Châu phải không? Chỉ cần nhìn động tác của cổ thần Nguyệt Cung,
Trần Thiên Kiệt liền đoán được ý nghĩ của hắn. Trần Thiên Kiệt lạnh lùng nói, nếu ngươi dám tiến vào hành tỉnh U Châu, ta sẽ thả mèo cắn người. Vù. Thân hình Cổ Thần Nguyệt Cung đột ngột dừng lại, da đầu tê dại. Cổ Thần Nguyệt Cung nghiến răng nhìn Trần Thiên Kiệt. Hắn chưa từng nghĩ tới, thành ngữ đóng cửa thả chó, chỉ dùng được ở giới phàm tục, lại có một ngày có thể dùng lên người một sáng thế thần như hắn. Nhưng hắn thực sự có chút e ngại. Đó chính là hỗn độn phệ nguyên dị thú a. Cổ Thần Nguyệt Cung trầm giọng nói, ta có thể đi với ngươi vào hư không đánh, nhưng ngươi phải đảm bảo không để con thú đó xuất hiện. Trần Thiên Kiệt nói, được. Cổ Thần Nguyệt Cung hừ lạnh, ngươi biết đấy, ta có vũ trụ bên trong cơ thể, cho dù con hỗn độn dị thú kia giết ta cũng có thể sống lại. Còn nếu ngươi thất tín, sống lại sau này, ta nhất định sẽ không tiếc mọi giá diệt trừ hành tỉnh U Châu. Trần Thiên Kiệt bị dáng vẻ hèn nhát của Cổ Thần Nguyệt Cung chọc cười, được, vào hư không đi. Trần Thiên Kiệt vung tay lên, một khe nước xuất hiện trên không trung. Trước khi tiến vào hư không, Trần Thiên Kiệt thả ra Cờ Chiêu Hồn và Tiểu Tương Phùng. Cờ Chiêu Hồn hiện tại đã có chiến lực của Hậu Thiên Sáng Thế Thần, có thể giúp binh lính Trấn Nam Thành giảm bớt rất nhiều áp lực. Hậu Thiên Sáng Thế Thần vốn có của Trấn Nam Thành đã chết, quân viện từ Tây Cương có mạnh tráng, giờ lại thêm một quỷ ma của Cờ Chiêu Hồn nữa. Ở Bắc Cương ngoài Hứa Tuyết ra, cũng có 2 vị tướng Hậu Thiên Sáng Thế Thần đến tiếp viện. Phía đông cũng có 2 người, trong đó một người là Tinh Nghệ, phụ tá đắc lực của Liêu Văn. Nói cách khác, hiện tại Trấn Nam Thành ngoài 3 cấp 3 tiến vào hư không với chiến lực đỉnh phong, còn có thêm 6 quân tiếp viện cấp Hậu Thiên Sáng Thế Thần, nhưng trong dị tộc lại có đến 8 cường giả với chiến lực hậu thiên. Muốn đảo ngược tình thế, cứu vãn nguy cơ không phải là chuyện dễ dàng. Binh lính Trấn Nam Thành bị tàn sát dã man. Mạnh Tráng cùng những người khác căn bản không chống đỡ được, chỉ có thể tiếp tục cầu viện từ Tây Cương, Đông Cương và Bắc Cương. Chiến lực hậu thiên không bằng dị tộc, tự nhiên sẽ chịu tổn thất lớn. Vào thời khắc quan trọng, một tiếng thở dài, không gian bị xé toạc, một thân ảnh lười biếng ngáp dài tiến vào không trung Trấn Nam Thành. Người này mặc một bộ mũ bào đen trắng xen kẽ, chân trần, mắt còn ngái ngủ. Không phải người khác, chính là khí linh của Bạch Đế Huyền Giáp, Lão Bạch. Trần Thiên Kiệt rất rõ tình hình chiến sự ở Trấn Nam Thành là như thế nào. Nếu không có biến số xảy ra, không chỉ Trấn Nam Thành sẽ bị hủy diệt, mà ngay cả Mạnh Tráng cũng có thể thân tử đạo tiêu. Cờ Chiêu Hồn khó khăn lắm mới được nâng cấp, cũng sẽ bị đánh trở lại nguyên dạng vì cái chết của quỷ ma. Vì vậy, khi tiến vào hư không, Trần Thiên Kiệt đã cầu xin Lão Bạch ra tay. Chương 4213. Dù rằng Trần Thiên Kiệt hiện tại là chủ nhân của Bạch Đế Huyền Giáp, có thể ra lệnh cho Lão Bạch, nhưng sự tôn trọng đối với cường giả siêu cấp vẫn phải có, chỉ có thể thương lượng tử tế rồi thỉnh cầu. Mà Lão Bạch đồng ý với Trần Thiên Kiệt, không phải thật sự thương xót những tướng sĩ kia, mà là Lão Bạch đã nhận Trần Thiên Kiệt làm chủ. Đương nhiên hy vọng Trần Thiên Kiệt có thể đạt được công pháp, có thể tu luyện đến cảnh giới vũ trụ sáng thế thần trong tay Thủy Hoàng Đại Đế. Phải biết rằng, chủ nhân đầu tiên của Lão Bạch là tổ tiên của họ Địch, nhưng cũng chỉ là tiên thiên đỉnh phong, vũ trụ sáng thế thần a. Lão Bạch cũng mong rằng có một ngày, thực lực của chủ nhân có thể nâng lên đến cảnh giới này. Cho nên, Lão Bạch xuất hiện, hắn giết người, chiến công đều sẽ tích lũy vào Trần Thiên Kiệt. Đây là cơ hội cuối cùng để Trần Thiên Kiệt vượt qua Liêu Văn, trở thành đệ nhất bảng danh tướng, tuyệt đối không thể bỏ lỡ. Với tư cách là khí linh của bảo vật vũ trụ Bạch Đế Huyền Giáp, tuy là bảo vật phụ trợ phòng ngự, nhưng Lão Bạch là chiến lực hậu thiên đỉnh phong chân chính. Đừng nói là 1 đánh 2, dù là 8 dị tộc, có chiến lực hậu thiên cùng nhau xông lên, cũng chưa chắc là đối thủ của Lão Bạch. Nhìn thấy thân hình khổng lồ của quỷ ma, bị 2 dị tộc hậu thiên liên thủ, liên tục tiêu hao tàn hồn, chiến lực càng ngày càng yếu, Lão Bạch hừ một tiếng, vung tay lên, một dải sáng đen trắng lập tức bắn ra. Một trong những dị tộc hậu thiên tuy cảm nhận được nguy hiểm, nhưng hoàn toàn phản ứng không kịp, bởi vì dải sáng kia quá nhanh, thậm chí khiến người ta có cảm giác dải sáng đó đã tồn tại từ xa xưa, tựa như hắn là kẻ ngoại lai. Phục. Thậm chí một gợn sóng cũng không xuất hiện, ngay giữa mi tâm của dị tộc hậu thiên đó liền xuất hiện một lỗ máu. Trong vũ trụ không phải tất cả cường giả hậu thiên đều có vũ trụ bên trong, rất nhiều văn minh không lấy tu luyện làm chủ, mà là lấy thôn phệ hoặc dựa vào huyết mạch độc nhất vô nhị để nâng cao chiến lực. Những sinh vật này là không có vũ trụ bên trong. Cho nên, dị tộc hậu thiên bị giết kia, chết chính là chết thật, không thể thông qua vũ trụ bên trong để hồi sinh. Lúc này, Lão Bạch nhíu mày, nhìn về phía trước bên phải. Một mảnh tinh vân thu nhỏ xuất hiện, có người đã sử dụng vũ trụ bên trong. Lão Bạch liếc nhìn xung quanh, lập tức hiểu rõ, là một vị hậu thiên sáng thế thần từ Bắc Cương đến.
bị hai hậu thiên dị tộc vây công, tình thế cấp bách, chỉ có thể thông qua việc giải phóng vũ trụ bên trong cơ thể để tăng cường chiến lực. Hiện tại, cả người dưới tay của Hứa Tuyết và hai hậu thiên dị tộc đều đang ở trong vũ trụ bên trong cơ thể. Lão Bạch lắc đầu. Nếu đối phương kiên trì thêm một lát nữa, chỉ riêng Lão Bạch cũng đủ sức xoay chuyển chiến trường. Tiếc rằng giờ họ đã tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể, Lão Bạch cũng không thể giúp được gì. Muốn cưỡng công vũ trụ bên trong cơ thể, chỉ sợ sẽ hại vị tướng quân kia. Trong hư không, 6 chiến lực đỉnh cao chia thành từng cặp đối đầu nhau. Hứa Tuyết và thần nữ đã đánh nhau không thể phân thắng bại, thậm chí cả hai đều sử dụng vũ trụ bên trong cơ thể, nên cũng không gây ra quá nhiều động tĩnh trong hư không. Ngược lại, trận chiến giữa Liêu Văn và U Hải khiến cả vũ trụ rung chuyển, vô số tinh hệ bị cuốn vào đó, hóa thành tro bụi. Trần Thiên Kiệt chú ý đến trận chiến của Liêu Văn. Người này có khả năng phòng thủ thân thể và cường độ thần lực vô cùng khủng khiếp, đến mức có thể tiến hành chiến đấu vượt cấp. Hơn nữa, mỗi lần Liêu Văn ra tay trong chiến đấu đều như có cảnh núi sát biển máu hiện ra, gây áp lực rất lớn cho đối thủ U Hải. Liêu Văn có thể trở thành minh tiên, tuyệt nhiên không phải là hư danh. Trần Thiên Kiệt tiếp tục đưa ánh mắt về phía cổ thần Nguyệt Cung trước mặt, nhạt giọng nói, xác định không mở rộng vũ trụ bên trong cơ thể. Chương 4214. Cổ thần Nguyệt Cung hừ lạnh một tiếng, mở rộng vũ trụ bên trong cơ thể. Ngươi đang đùa gì vậy? Ngươi còn mang theo dị thú hỗn độn vệ nguyên, lỡ ta vừa mở rộng vũ trụ bên trong, ngươi không tuân thủ võ đức, thả dị thú hỗn độn vệ nguyên ra thì sao? Hắn không dám mạo hiểm này, vẫn nên cẩn thận hơn vậy. Cổ thần Nguyệt Cung lạnh giọng nói, lần trước chúng ta chưa đánh xong, lần này đánh lại, ta muốn xem ngươi, một thượng cổ đại thần nhỏ bé, rốt cuộc lấy gì đấu với hậu thiên sáng thế thần đỉnh phong. Thấy cổ thần Nguyệt Cung thận trọng như vậy, Trần Thiên Kiệt khóe miệng khẽ cong lên, nếu vậy thì đánh thôi. Ông! Trần Thiên Kiệt đột nhiên biến mất tại chỗ, trực tiếp thi triển thần thông thân pháp cửu phẩm, vũ trụ lay động. Vũ trụ lay động có thể giúp tốc độ của Trần Thiên Kiệt đạt đến cấp độ hậu thiên sáng thế thần. Như vậy lại phối hợp với kinh nghiệm chiến đấu cấp đại viên mãn, cũng có thể đánh bại hậu thiên sáng thế thần đỉnh phong. Tất nhiên, có một khuyết điểm. Đó là khi hậu thiên sáng thế thần đỉnh phong muốn bỏ chạy, Trần Thiên Kiệt sẽ đuổi không kịp. Vì vậy, tuy miệng nói không cần Tiểu Bạch, nhưng một khi cổ thần Nguyệt Cung muốn chạy, Trần Thiên Kiệt nhất định sẽ không do dự tung Tiểu Bạch ra. Lần này, dù thế nào cũng không thể để gã ta trốn thoát nữa. Càn khôn chi lực. Ra tay, Trần Thiên Kiệt liền dốc hết bài tẩy. Trước là vũ trụ lay động, sau đó là thần thông công kích bát phẩm càn khôn chi lực. Lần này dù không thể diệt cổ thần Nguyệt Cung, cũng nhất định phải giết hắn một lần, đoạt lấy tất cả bảo vật của hắn, khiến hắn đau khổ một hồi. Tất nhiên, nếu có thể diệt, vào thời khắc quan trọng, Trần Thiên Kiệt nhất định sẽ không tiếc mọi giá tung Tiểu Bạch ra. Dù sao một hậu thiên sáng thế thần đỉnh phong, đối với thần giới mà nói, vẫn là mối đe dọa quá lớn. Chiêu trò vặt. Đối mặt với thế công của Trần Thiên Kiệt, cổ thần Nguyệt Cung cười khẩy, cổ tay lật một cái, một đạo ánh chăm ngưng tụ thành ngôi sao thu nhỏ, bao phủ về phía Tương Phùng Côn của Trần Thiên Kiệt. Rầm, một tiếng nổ lớn. Trần Thiên Kiệt bị đánh bay đi hàng chục triệu dặm, đâm vỡ vô số tinh cầu. Ánh mắt khinh miệt trong cổ thần Nguyệt Cung càng thêm đậm đặc. Ta đã nói rồi mà, chỉ là một thượng cổ đại thần, làm sao có thể có thực lực để đối chiến với cường giả hậu thiên đỉnh phong. Giun bọ vẫn là giun bọ thôi. Vù. Nhưng đột nhiên, sắc mặt cổ thần Nguyệt Cung biến đổi, bởi vì một cơn gió đột một ập đến từ phía sau lưng. Khoan đã, khí tức kia, sao lại giống hệt Trần Thiên Kiệt? Cổ thần Nguyệt Cung không kịp nghĩ nhiều, lập tức kết ấn bằng hai tay, lấy bản thân làm trung tâm, phóng xạ ra một hư ảnh trăng sáng khổng lồ. Một tiếng nổ lớn vang lên, hư ảnh vỡ vụn, cổ thần Nguyệt Cung phun ra một ngụm máu tươi, bị trực tiếp đánh bay đi, không biết bay xa bao lâu, đâm vỡ bao nhiêu tinh cầu, cổ thần Nguyệt Cung mới miễn cưỡng ổn định thân hình, rồi máu rỉ trên khóe môi, nhìn về phía xa nơi Trần Thiên Kiệt đang đứng trong hư không, giễu cợt nhìn hắn. Trong mắt cổ thần Nguyệt Cung gần như bốc lửa. Tên bị đánh bay đi vừa rồi không phải là Trần Thiên Kiệt đích thân, mà là một phân thân do Trần Thiên Kiệt ngưng tụ bằng lực lượng lĩnh vực. Trong lúc đối công, tình thế nguy cấp đến nghìn cân treo sợi tóc, vậy mà hắn lại nghĩ ra thủ đoạn mê hoặc này. Kinh nghiệm chiến đấu của gã này lại phong phú đến vậy sao? Cổ thần Nguyệt Cung lau đi máu trên khóe môi, lạnh lùng nói, ta quả thực đã đánh giá thấp ngươi. Trần Thiên Kiệt nhạt cười, không, ngươi không đánh giá thấp ta, mà là đánh giá thấp thượng cổ đại thần. Cổ thần Nguyệt Cung hít sâu một hơi, hắn biết, Trần Thiên Kiệt nói không sai. Nguyên nhân hắn khinh thường Trần Thiên Kiệt chính là vì cảnh giới của Trần Thiên Kiệt. Dù rằng Trần Thiên Kiệt từng hủy diệt Ngô Quý cổ thần, nhưng hắn vẫn khinh thường Trần Thiên Kiệt. Quả nhiên, chủ quan sẽ phải chịu thiệt.
Cổ Thần Nguyệt Cung biết, hắn phải thừa nhận Trần Thiên Kiệt là một đối thủ thực sự xứng đáng để dốc toàn lực chiến đấu, mới có hy vọng chiến thắng đối thủ, nếu không. Chương 4215. Trần Thiên Kiệt, Cổ Thần Nguyệt Cung lạnh lùng nói, tiếp theo, ta sẽ giải phóng đòn mạnh nhất của mình. Nếu ngươi còn sống, ta sẽ rút lui khỏi cuộc chiến này. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày. Cổ Thần Nguyệt Cung có thể nói ra lời này, chứng tỏ hắn rất tự tin vào lá bài tẩy tiếp theo của mình. Xem chừng, ít nhất cũng là một môn thần thông cửu phẩm đỉnh phong. Bởi vì đa số hậu thiên sáng thế thần đều có thể lĩnh ngộ thần thông cửu phẩm. Nếu chỉ là thần thông cửu phẩm bình thường, Cổ Thần Nguyệt Cung sẽ không kiêu ngạo như vậy. Vậy nên, chắc chắn phải là thần thông cửu phẩm đỉnh phong. Thậm chí có khả năng là thần thông tuyệt phẩm. Mặc dù thần thông tuyệt phẩm từ lâu đã trở thành đặc quyền của tiên thiên sáng thế thần, nhưng lỡ đâu? Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, phân ra một luồng thần thức đưa vào Bạch Đế Huyền Giáp trong thiên thư. Một khi tình hình không ổn, lập tức triệu hồi Bạch Đế Huyền Giáp để bảo mệnh. Cổ Thần Nguyệt Cung đột nhiên một tiếng thấp giọng, Nguyệt Thần Lăng không. Ông một tiếng. Một đạo bạch quang từ giữa hai bàn tay của Cổ Thần Nguyệt Cung bắn ra, nhanh chóng bắn về phía vực sâu vũ trụ. Bạch quang đi qua, đủ một tinh hệ đoàn, đường kính 130 triệu năm ánh sáng. Tinh hệ đoàn nhanh chóng bị ánh trăng đồng hóa, chiếu sáng toàn bộ vũ trụ. Ngay sau đó, ánh trăng trên tinh hệ đoàn lại dồn lên phía trên, dần hội tụ thành một bóng người khổng lồ, cao 30 triệu năm ánh sáng. Trước bóng người này, đừng nói đến Trần Thiên Kiệt, ngay cả bản thể Tiểu Bạch hoặc là đại lục thần giới rộng lớn, trước mặt nó đều như những con kiến. Bóng người mặc váy trắng bay bổng, tựa như Nguyệt Quan nữ thần, tĩnh lặng nhìn về phương hướng Trần Thiên Kiệt và Cổ Thần Nguyệt Cung đang đứng. Một cảm giác chấn động lập tức bao trùm tâm đầu Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt không nhịn được muốn chửi thề. Quả nhiên là thần thông tuyệt phẩm. Trần Thiên Kiệt có nhiều kỳ ngộ như vậy, nắm giữ lá bài tẩy mạnh nhất cũng chỉ là cửu phẩm đỉnh phong. Hơn nữa, thần thông tuyệt phẩm là đặc quyền của tiên thiên, Cổ Thần Nguyệt Cung tại sao lại có? Theo sự xuất hiện của nữ thần nguyệt lượng khổng lồ, Liêu Văn, Từ Tuyết, U Hải, thần nữ đều ngừng chiến, ánh mắt đổ dồn về phía này. Liêu Văn hơi nhướng mày, ngón tay khẽ gõ lên đùi. Thần thông tuyệt phẩm sao? Liêu Văn tự nhủ, ngay cả chính mình cũng khó lòng đón đỡ chiêu này. Hậu thiên đỉnh phong thi triển tuyệt phẩm thần thông, thậm chí có thể chém giết những kẻ vừa mới đột phá, cảnh giới chưa ổn định như tiên thiên. Huống chi Trần Thiên Kiệt chỉ là một tầng thứ 13. Ngoài ra, vô số sinh mệnh cường đại trong vũ trụ cũng đều hướng ánh mắt về phương hướng của Nguyệt Quan nữ thần. Khí tức tuyệt phẩm thần thông a, đã bao nhiêu năm rồi không thấy tuyệt phẩm thần thông? Chẳng phải đó là thủ đoạn của tiên thiên sao? Thực sự xuất hiện trên một hậu thiên tiểu bối, là tiểu bối của Cổ Thần Ninh. Ồ, hình như là hậu duệ của lão gia hỏa kia à. Có chút ý tứ. Dùng thủ đoạn mạnh mẽ như vậy để giết người. Giết một tầng thứ 13. Các lão gia hỏa đều nên tỉnh giấc rồi, vũ trụ hồng hoang sắp động rồi. Tuyệt phẩm thần thông, với tư cách là thủ đoạn mạnh nhất trong vũ trụ hồng hoang, đột nhiên xuất hiện, kinh động tất cả các sáng thế thần trong vũ trụ. Trước đó đã nói, hậu thiên sáng thế thần ở thần giới có hơn 200 vị, Cổ Thần Ninh có gần 200 vị, và vô số dị tộc trong vũ trụ hồng hoang. Mỗi dị tộc cường đại đều có một vài hậu thiên sáng thế thần. Toàn bộ vũ trụ hồng hoang, số lượng hậu thiên sáng thế thần chắc chắn sẽ không ít hơn 700 vị. Lại cộng thêm tiên thiên và các sáng thế thần trong vũ trụ. Thời khắc này, gần 1000 lão gia hỏa đứng trên đỉnh vũ trụ, tất cả đều tỉnh giấc, nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Chương 4216. Đi. Cổ Thần Nguyệt Cung thấp giọng quát một tiếng, một đạo bạch quang chợt bắn ra, nhằm thẳng vào nữ thần ánh trăng khổng lồ kia. Đôi mắt của nữ thần ánh trăng lập tức có linh tính, gã khổng lồ ngưng tụ từ ánh sáng tựa như sống lại, duỗi ra một ngón tay, đâm về phía Trần Thiên Kiệt. Ngón tay này dài 5 triệu năm ánh sáng, nói là ngón tay, chẳng khác nào một trụ kình thiên kéo dài vô tận, cao cũng không thấy điểm cuối, rộng cũng không thấy điểm cuối, rộng cũng không thấy điểm cuối. Một ngón tay này, đừng nói đến Trần Thiên Kiệt, đủ sức hủy diệt vô số tinh hệ và tinh thần. Xoẹt. Liêu Văn, Từ Tuyết, U Hải, thần nữ, 4 người không hề do dự, nhanh chóng trở về thần giới, tránh né ngón tay này. Bởi vì ngón tay này quá lớn, dù họ tưởng rằng đã cách xa Trần Thiên Kiệt, nhưng vẫn còn trong phạm vi tấn công. Trần Thiên Kiệt cũng muốn trở về thần giới, tránh né ngón tay này, nhưng Cổ Thần Nguyệt Cung sao có thể cho hắn cơ hội đó. Trần Thiên Kiệt triển khai lĩnh vực, nhưng phát hiện lĩnh vực đã bị ánh trăng xâm nhập. Hắn quay ánh mắt nhìn Cổ Thần Nguyệt Cung, chỉ thấy thất khiếu của Cổ Thần Nguyệt Cung phun máu, vẻ mặt điên cuồng, ta hao tổn đại lượng tinh huyết,
mới cưỡng ép thi triển ra thần thông tuyệt phẩm này. Ngươi muốn chạy? Đừng mơ. Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày. Cổ Thần Nguyệt Cung thật sự điên rồi. Nghe lời nói của Cổ Thần Nguyệt Cung, hắn không hoàn toàn nắm giữ thần thông tuyệt phẩm này, mà là dùng việc nuốt cháy tinh huyết làm cái giá phải trả để thi triển. Vậy thì hắn tự nhiên sẽ tiếp tục nuốt cháy tinh huyết, giam cầm lĩnh vực của Trần Thiên Kiệt. Lĩnh vực của Thượng Cổ Đại Thần tự nhiên không thể mạnh hơn Hậu Thiên Đỉnh Phong Sáng Thế Thần. Không còn cách nào khác, chạy chắc chắn là không chạy được. Trần Thiên Kiệt chỉ có thể đối mặt với ngón tay này. Chỉ thấy ngón tay đó nghiền nát vô số tinh thần, cuốn theo vô tận uy năng xé toạc vũ trụ, đang hướng Trần Thiên Kiệt oanh kích mà đến. Dưới ngón tay đó, đừng nói đến tinh thần, ngay cả tinh hệ cũng trở nên nhỏ bé. Trần Thiên Kiệt nheo mắt, hít sâu một hơi, cổ tay lật một cái, khởi. Tương Phùng Côn bắt đầu liên tục biến lớn. Lớn. Dù Tương Phùng Côn biến lớn đến đâu, dưới ngón tay của nữ thần ánh trăng vẫn như một cây kim nhỏ. Nhưng đây không phải là điều quan trọng nhất. Sau khi phóng đại Tương Phùng Côn lên đến hàng chục triệu dặm, Trần Thiên Kiệt đã thi triển lá bài tẩy mạnh nhất của mình. Thần thông đỉnh cấp cửu phẩm. U Minh sụp nổ, xuất. Dưới sự chú ý của gần ngàn vị sáng thế thần lão gia hỏa, sau khi thi triển pháp thiên tượng địa, Trần Thiên Kiệt vòng hai tay ôm lấy đầu côn của Tương Phùng Côn, rồi đột ngột vung lên phía ngón tay ánh trăng khổng lồ kia. Vù. Im lặng tuyệt đối. U Minh sụp đổ rất mạnh, hơn nữa ưu điểm là vô chiêu thắng hữu chiêu, nên không cần âm thanh, nhìn qua chỉ là một cung bình thường. Thậm chí những thượng cổ đại thần có thực lực hơi yếu cũng không cảm nhận được khí tức thần thông tồn tại. Phục. Trong chớp mắt, Tương Phùng Côn và ngón tay kinh thiên của nữ thần ánh trăng đã va chạm vào nhau. Nhìn như một cây kim đen đâm vào một ngọn núi hùng vĩ, nhưng vũ trụ ngay lập tức trở nên tĩnh lặng trong một khoảnh khắc. Tương Phùng Côn và ngón tay kinh thiên cũng khựng lại trong một khoảnh khắc, nhưng ngay sau đó, rầm, một luồng năng lượng cuồn cuộn như sóng thần đột ngột lan tỏa ra. Đừng nói đến Trần Thiên Kiệt đang chịu trực diện, ngay cả Cổ Thần Nguyệt Cung ở xa cũng bị luồng năng lượng phun trào này hất phăng đi, thân thể nhỏ bé liên tục xoay tròn trong vũ trụ, mãi không ngừng lại được. Còn tại tâm điểm của vụ nổ năng lượng, Trần Thiên Kiệt đang chịu ảnh hưởng trực tiếp, đương nhiên là nguy hiểm nhất. Vừa mới bùng phát năng lượng, Trần Thiên Kiệt đã biến mất. Chương 4217. Những hậu thiên sáng thế thần trong vũ trụ căn bản không biết Trần Thiên Kiệt vì sao biến mất. Chỉ có tiên thiên sáng thế thần mới có thể nhìn rõ Trần Thiên Kiệt đã bị hất văng ra ngoài. Trần Thiên Kiệt bị cuốn theo từng đợt năng lượng, bay ngược ra ngoài với tốc độ vượt quá tốc độ ánh sáng hàng ngàn lần. Vô số tinh hệ bị sức mạnh khủng khiếp này hủy diệt trong nháy mắt. Lẽ ra, dù Trần Thiên Kiệt có hỗn độn u lôi thể, đối mặt với năng lượng này vẫn sẽ bị xé nát ngay lập tức, nên rất nhiều người đã đánh dấu Trần Thiên Kiệt là đã chết không thể cứu vãn. Nhưng những tiên thiên đại lão tinh mắt lại thấy rõ, vào khoảnh khắc Trần Thiên Kiệt bị hất văng ra, không. Chính xác hơn, vào khoảnh khắc Tương Phùng Côn tiếp xúc với ngón tay kinh thiên, một đạo bạch quang đã lóe lên trên người Trần Thiên Kiệt. Bạch quang như nước chảy, ngay lập tức bao phủ toàn bộ thân thể Trần Thiên Kiệt, từ đầu đến chân, trang bị đến tận răng. Chính là Bạch Đế Huyền Giáp. Hơn nữa, là hình thái thứ ba, hình thái phòng thủ mạnh nhất của Bạch Đế Huyền Giáp. Bạch Đế Huyền Giáp tổng cộng có 4 hình thái. 3 hình thái đầu tiên đều tăng cường khả năng phòng thủ, tăng cường chiến lực là rất ít. Hình thái thứ tư thì tăng cường toàn diện chiến lực, tốc độ tấn công và tốc độ di chuyển của người sử dụng. Vậy nên, Trần Thiên Kiệt chỉ sử dụng hình thái thứ 3. Hình thái này là đủ rồi. Năng lượng hủy thiên diệt địa, đủ để xé toạc một nửa vũ trụ, ngay lập tức bị vũ trụ trí bảo Bạch Đế Huyền Giáp triệt tiêu gần 8 thành. 2 thành năng lượng còn lại thông qua Bạch Đế Huyền Giáp tràn vào cơ thể Trần Thiên Kiệt. Trong đó một thành bị hỗn độn u lôi thể của Trần Thiên Kiệt triệt tiêu, một thành còn lại tác động trực tiếp lên người Trần Thiên Kiệt. Trong khoảnh khắc đó, Trần Thiên Kiệt chịu đựng một nỗi đau chưa từng có. Với tư cách là người tu luyện đồng thời luyện thể và luyện khí, Trần Thiên Kiệt đã chịu nhiều khổ cực trên con đường luyện thể, dù là tu hành giới, tiên giới hay thần giới. Vì luyện thể, Trần Thiên Kiệt đã nếm đủ mọi loại khổ đau. Nhưng tất cả những khổ đau đó cộng lại, cũng không bằng khoảnh khắc đau đớn này. Trần Thiên Kiệt cảm thấy toàn bộ cơ thể mình sắp vỡ vụn. Từ thân thể đến linh hồn, mỗi tấc đều có dấu hiệu vỡ tan. Tiểu gia hỏa, đột nhiên, một đạo âm thanh rất đột ngột vang lên trong đầu Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt co ro trong bộ Bạch Đế Huyền Giáp, thân thể như bị điện giật, đột nhiên mở to mắt. Sư Tôn Đại Thánh. Sư Tôn Đại Thánh lại đang chú ý đến mình. Ngươi không cần nói chuyện, lão tôn ta nói, ngươi nghe là được. Âm thanh đó tiếp tục nói, ngươi có biết đôi mắt kim tinh của lão tôn ta đến từ đâu không? Chính là được mài dũa trong đau khổ.
Thể chất của ngươi đã lọt vào top 10 thể chất mạnh nhất vũ trụ hồng hoang, muốn tiến thêm một bước khó khăn như đăng thiên. Còn giờ đây đối mặt với đau khổ do tuyệt phẩm thần thông mang lại, chính là một cơ hội. Với tư cách là người luyện thể, ngươi hẳn phải biết ý ta là gì. Nghe những lời này, mắt Trần Thiên Kiệt bỗng sáng lên. Hắn đương nhiên biết sư tôn đại thánh ý gì. Nếu mình mở lòng đón nhận nỗi đau này, liệu thể chất có thể tiến bộ hơn nữa không? Vì có Bạch Đế huyền giáp và hỗn độn u lôi thể, nên Trần Thiên Kiệt tạm thời sẽ không chết. Nếu không chết, vậy tại sao không thử một phen? Lỡ đâu thì sao? Trong họa có phúc, một niềm sinh khởi, Trần Thiên Kiệt không còn kháng cự nỗi đau này nữa, mà chấp nhận, cảm nhận, lĩnh ngộ, hấp thụ nỗi đau này, dẫn nỗi đau này vào từng chi, từng khớp, vào từng ngóc ngách trong cơ thể, rồi bắt đầu vận chuyển hỗn độn quyết. Chương 4218. Theo lời chỉ điểm của sư tôn đại thánh, Trần Thiên Kiệt nhắm mắt lại, vận chuyển hỗn độn quyết, vừa dùng thân thể cứng kháng đau đớn, vừa thông qua đau đớn này để tôi luyện gân cốt da thịt. Trong bảng xếp hạng 10 đại thể chất của vũ trụ hồng hoang, hỗn độn u lôi thể xếp hạng thứ 7, hồng hoang thánh ma tri thể của Liêu Văn xếp hạng thứ 10. Trước đó, ở khu cấm gặp được Vương Nặc, sở hữu thú thần tri thể, xếp hạng thứ 6. Thần đế đại nhân của cổ thần đình sở hữu vô cấu thần thể, xếp hạng thứ 5. Trần Thiên Kiệt vốn nghĩ hỗn độn u lôi thể sẽ là thể chất mạnh nhất, thuộc về mình, không ngờ vẫn còn không gian để tăng tiến. Vậy lần tăng cường này sẽ tăng lên vị trí thứ mấy? Dù sao đi nữa, chỉ cần có thể tăng tiến, chiến lực liền có thể được tăng cường một phần. Trong quá trình Trần Thiên Kiệt nhắm mắt luyện thể, không chỉ những cường giả trong vũ trụ đang tìm kiếm tung tích của y, mà Cổ Thần Nguyệt Cung cũng điên cuồng thôi thúc lực lượng lĩnh vực, cố gắng tìm kiếm khí tức của Trần Thiên Kiệt. Cổ Thần Nguyệt Cung rất rõ ràng, tuyệt phẩm thần thông của mình tuy mạnh, thậm chí có thể nghiền nát Trần Thiên Kiệt thành tro bụi, nhưng tuyệt đối không đến mức nuốt chửng cả khí tức của y. Khí tức của Trần Thiên Kiệt không ở trung tâm chiến trường, điều đó chứng tỏ y cũng giống như hắn, bị đánh bay ra ngoài. Nhưng tại sao lại không tìm thấy sự tồn tại của Trần Thiên Kiệt? Hắn hiện tại là sống hay chết? Không biết đã qua bao lâu, lĩnh vực của Cổ Thần Nguyệt Cung mở rộng đến cực hạn. Cuối cùng ở khoảng cách 387 năm ánh sáng, hắn thấy được một thân ảnh màu trắng. Đó là một bộ giáp trụ màu trắng. Trên giáp trụ ngoài khí tức của Trần Thiên Kiệt ra, còn mang theo khí tức chí bảo vô cùng nồng đậm. Chí bảo vũ trụ. Đồng tử của Cổ Thần Nguyệt Cung chợt co rút. Hắn biết Trần Thiên Kiệt có nhiều lá bài ẩn, nhưng không ngờ kẻ này còn có chí bảo vũ trụ. Độ hiếm của trí bảo vũ trụ, thậm chí có thể sánh ngang với tiên thiên sáng thế thần. Ngay cả hắn, trong tay cũng không có trí bảo vũ trụ a. Kẻ này đến từ đâu? Lại là hậu duệ của ai? Ngay sau đó, trên mặt Cổ Thần Nguyệt Cung lộ ra vẻ tham lam. Nếu có thể giết Trần Thiên Kiệt, vậy trí bảo vũ trụ này chẳng phải sẽ thuộc về mình sao? Nghĩ đến đây, Cổ Thần Nguyệt Cung theo lĩnh vực, trong nháy mắt dịch chuyển đến trước mặt Trần Thiên Kiệt. Đối với sáng thế thần mà nói, dịch chuyển không có giới hạn khoảng cách, chỉ có giới hạn lĩnh vực. Nói cách khác, nếu lĩnh vực của ngươi có thể bao phủ 1000 năm ánh sáng, thì trong phạm vi này, ngươi có thể tùy ý dịch chuyển đến bất cứ nơi nào. Nếu lĩnh vực của ngươi bao phủ 10 vạn năm ánh sáng, thì lĩnh vực dịch chuyển của ngươi chính là 10 vạn năm ánh sáng. Với tư cách là hậu thiên đỉnh phong sáng thế thần, lĩnh vực của Cổ Thần Nguyệt Cung hoàn toàn bao phủ 80 vạn năm ánh sáng. Còn đến tiên thiên sáng thế thần, phạm vi lĩnh vực sẽ có sự thay đổi về chất, có thể đạt tới 100 triệu năm ánh sáng, xuyên qua một cụm thiên hà khổng lồ. Tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần, lĩnh vực có thể triển khai 10 tỷ năm ánh sáng. Đến vũ trụ sáng thế thần, thì không còn gọi là lĩnh vực, phạm vi nữa. Vũ trụ sáng thế thần là hòa nhập với bản nguyên vũ trụ. Toàn bộ hồng hoang vũ trụ đều là lĩnh vực của hắn. Trong lĩnh vực này, hắn có thể ngôn xuất pháp tùy. Dĩ nhiên, độ hiếm của vũ trụ sáng thế thần là nhất vũ trụ. Những vũ trụ sáng thế thần được biết đến công khai cũng chỉ có 3 vị. Một là siêu cường giả sơ sinh khi hỗn độn vừa hình thành, một là nhân tộc tu luyện mà đến nhân hoàng phục hy, còn lại là hỗn độn dị thú có huyết mạch mạnh nhất. Vũ trụ sáng thế thần che giấu thực lực, dù có cũng tuyệt đối không nhiều. Không ngờ ngươi còn chưa chết. Đến trước mặt Trần Thiên Kiệt vạn dặm, Cổ Thần Nguyệt Cung lau đi máu trên khóe miệng, lạnh lùng nói: nhưng dù ngươi có bảo vật vũ trụ hộ thân, đối mặt với tuyệt phẩm thần thông cũng chắc chắn bị thương nặng. Vậy để ta tiễn ngươi đi. Chương 4219. Cổ Thần Nguyệt Cung nâng phải tay lên, trong tay ngưng tụ ra một thanh viên Nguyệt Loan đao. Thanh viên Nguyệt Loan đao, đó là bảo vật chân thực, tỏa ra khí tức cường đại của vạn ức cấp thần vật trí tôn. Dù thanh bảo vật này không thể chém đứt Bạch Đế huyền giáp, nhưng tàn dư sức mạnh vẫn đủ để xuyên qua Bạch Đế huyền giáp, nghiền nát ký chủ bên trong. Hừ. Cổ Thần Nguyệt Cung khẽ hô một tiếng, vung một đao, một đạo ánh đao màu trắng như tranh ngang qua vạn dặm,
chém về phía Trần Thiên Kiệt. Vào đúng lúc này, Trần Thiên Kiệt đột nhiên mở mắt, hai đạo năng lượng màu xám từ đồng tử bắn ra. Lớp bạch đế huyền giáp trắng như tuyết bị một mảng màu xám bao phủ, xám trắng hòa lẫn, lóe lên ánh bạc sắc bén. Đối với việc Trần Thiên Kiệt đột nhiên mở mắt, Cổ Thần Nguyệt Cung hiển nhiên khựng lại. Đối mặt với tuyệt phẩm thần thông, Trần Thiên Kiệt lại không hôn mê, lại còn ý thức. May mắn cho Cổ Thần Nguyệt Cung là, dù Trần Thiên Kiệt đã tỉnh lại, nhưng rõ ràng có chút chậm chạp, đối mặt với ánh đao của hắn, lại không hề né tránh mà trực tiếp nghênh đón. Một tiếng nổ lớn, khí thế đao va chạm vào bạch đế huyền giáp. Đa số năng lượng bị triệt tiêu, phần năng lượng còn lại tác động lên thân thể Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nhíu mày, sau đó khóe miệng khẽ cong lên. Sức mạnh này, so với sức mạnh vừa rồi khiến mình lột xác, quả thực quá yếu ớt. Chỉ là một chút đau nhói thoáng qua, đối với ý chí hiện tại của Trần Thiên Kiệt mà nói, thậm chí có thể coi là không đáng kể, không đau không ngứa. Trần Thiên Kiệt thản nhiên nói, Cổ Thần Nguyệt Cung, ngươi chỉ có nhiêu đó bản lĩnh thôi sao? Nghe vậy, đồng tử của Cổ Thần Nguyệt Cung chợt co rút. Sao có thể? Dù Trần Thiên Kiệt mặc vũ trụ trí bảo, nhưng Trần Thiên Kiệt ngoài bảo vật ra, không hề làm bất cứ động tác nào. Nói cách khác, tàn dư năng lượng bị vũ trụ trí bảo triệt tiêu, không hề gây ra bất kỳ tổn thương nào cho Trần Thiên Kiệt. Trời ạ, hắn là hậu thiên đỉnh phong sáng thế thần a. Ngay cả khi năng lượng bị triệt tiêu chỉ còn một thành, Trần Thiên Kiệt cũng không nên không có chút thương tích nào. Điều này thật không hợp lý. Đột nhiên, Cổ Thần Nguyệt Cung nghĩ đến một khả năng. Cổ Thần Nguyệt Cung trầm giọng nói, chẳng lẽ ngươi là luyện thể giả? Không còn hơn thế, muốn có được phòng ngự khủng khiếp như vậy, có được hiệu quả như thế, chỉ luyện thể giả thì quá yếu. Thậm chí thập đại vũ trụ thể chất của Hồng Hoang cũng không đủ, ít nhất phải thuộc top 5 thể chất. Trần Thiên Kiệt nghe vậy, nhếch mép cười nhẹ, thật phải cảm ơn tuyệt phẩm thần thông của ngươi a. Ta vốn nghĩ, hỗn độn u lôi thể đã là giới hạn của ta, sau này chỉ có thể tập trung vào tu vi. Ai ngờ, may mắn vượt qua, thành công đột phá thành hỗn độn thể tuyệt phẩm. Hỗn độn thể tuyệt phẩm. Cổ Thần Nguyệt Cung suýt nữa thì kinh rơi cằm. Cổ Thần Nguyệt Cung đã từng nghe qua, hỗn độn u lôi thể, cùng với hai loại thể chất cường đại khác, cùng được xếp hạng 7 trong các thể chất mạnh nhất vũ trụ Hồng Hoang. Còn hỗn độn thể tuyệt phẩm, không có bất kỳ thể chất nào sánh ngang. Chính là cường đại. Hơn nữa, trong các thể chất mạnh nhất vũ trụ Hồng Hoang, nó xếp hạng thứ 4. Ta lại vô tình giúp Trần Thiên Kiệt nâng chiến lực lên một đoạn, để Trần Thiên Kiệt trở nên mạnh hơn. Cổ Thần Nguyệt Cung suýt nữa thì nôn ra máu. Trần Thiên Kiệt thản nhiên nói, ngươi vừa nói, nếu ta không chết sau tuyệt phẩm thần thông, ngươi sẽ rút lui khỏi chiến trường. Ta nghĩ, không cần ngươi phiền phức như vậy, để ta giúp ngươi một tay thì hơn. Lời nói vừa dứt, thân hình Trần Thiên Kiệt lập tức biến mất khỏi chỗ đứng. Khoảnh khắc tiếp theo, một áp lực to lớn xuất hiện trên đỉnh đầu Cổ Thần Nguyệt Cung. Chương 4220. Nhờ vào giác quan nhạy bén của sáng thế thần, Cổ Thần Nguyệt Cung theo bản năng liền muốn trốn thoát. Chỉ khi đang triển khai lĩnh vực, muốn dịch chuyển tức thời, Cổ Thần Nguyệt Cung bỗng khựng lại. Trần Thiên Kiệt lại sử dụng thủ đoạn mà hắn vừa dùng, dựa vào khí tức của vũ trụ trí bảo để giam cầm lĩnh vực của hắn. Cổ Thần Nguyệt Cung còn chưa kịp hoàn hồn, Tương Phùng Côn đã xuất hiện ngay trên đỉnh đầu hắn. Cổ Thần Nguyệt Cung theo bản năng. Cổ Thần Nguyệt Cung muốn giải phóng vũ trụ bên trong cơ thể. Hiện tại chỉ có giải phóng vũ trụ bên trong cơ thể mới có thể bảo toàn tánh mạng, nhưng hắn vẫn cố gắng nhẫn nhịn. Bởi vì một khi giải phóng vũ trụ bên trong cơ thể, nếu chết thì chính là chết thật, ngay cả cơ hội sống lại cũng không có. Tuy nhiên, đi kèm với một trận đau rát da đầu, Cổ Thần Nguyệt Cung lại kinh ngạc phát hiện, cây cung kia không hề đập vào đầu mình, mà dừng lại cách thiên linh cái chỉ 3 tấc. Sau đó, Cổ Thần Nguyệt Cung ngẩng đầu lên, liền nhìn thấy qua bạch đế huyền giáp, ánh mắt trêu chọc trong mắt Trần Thiên Kiệt. Ngoài ra, trên vai Trần Thiên Kiệt còn xuất hiện thêm một con mèo trắng nhỏ. Đồng tử Cổ Thần Nguyệt Cung co rút. Xấu rồi. Mèo trắng nhỏ đột nhiên mở to miệng, một ngụm nuốt chửng Cổ Thần Nguyệt Cung. Hình dáng Cổ Thần Nguyệt Cung đột nhiên xuất hiện bên trong vũ trụ của Tiểu Bạch. Cổ Thần Nguyệt Cung tim đập thình thịch, cuối cùng bắt đầu hoảng loạn. Trần Thiên Kiệt vừa rồi nếu thật sự đánh chết ám bằng một côn, dựa vào đặc thù của vũ trụ bên trong cơ thể, hắn vẫn có thể sống lại. Nhưng Trần Thiên Kiệt lại để Tiểu Bạch thu hắn vào vũ trụ bên trong cơ thể, hiển nhiên là muốn hoàn toàn yên diệt hắn. Trong vũ trụ của người khác, dù có sống lại, cũng vẫn là sống lại trong vũ trụ của người khác, không thể trở về vũ trụ Hồng Hoang. Như vậy, Tiểu Bạch sẽ có cách vừa hủy diệt thân thể hắn, vừa hủy diệt vũ trụ bên trong cơ thể hắn. Trần Thiên Kiệt không biết võ đức. Cổ Thần Nguyệt Cung gào thét trong lòng. Khoảnh khắc tiếp theo,
Đồng tử của Thần Nguyệt Cung lại run rẩy, bởi vì Trần Thiên Kiệt cũng đã tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể Tiểu Bạch. bản thể Tiểu Bạch và Trần Thiên Kiệt khoác Bạch Đế huyền giáp, thân thể được cường hóa liên thủ. Cái này, Hắn chắc chắn phải chết. Trần Thiên Kiệt nhìn cổ Thần Nguyệt Cung với vẻ trêu ngươi, tựa như đang nhìn một người đã chết. Những sự tình xảy ra giữa Trần Thiên Kiệt và cổ Thần Nguyệt Cung, tất cả cường giả trong vũ trụ đều chứng kiến. Khoảnh khắc này, cái tên Trần Thiên Kiệt đã hoàn toàn khắc sâu vào lòng của tất cả sáng thế thần. Họ biết, Đại Tần Đế quốc đã sinh ra một thượng cổ đại thần nghịch thiên. Dù chỉ có cảnh giới thứ 13, lại có thể giao chiến với cường giả đỉnh phong hậu thiên. Không chỉ vậy, kẻ này còn có thần thông đỉnh phong cấp 9, bảo vật trí tôn của vũ trụ, thậm chí thể chất còn là tuyệt phẩm hỗn độn thể, xếp thứ 4 trong 10 đại thể chất của Hồng Hoang. Đáng sợ nhất là, gã còn có một thú cưng, là hỗn độn dị thú có cường độ huyết mạch xếp thứ 3. Nếu mọi thứ thuận lợi, con hỗn độn phệ nguyên dị thú này cuối cùng có thể trưởng thành đến chiến lực tiên thiên đỉnh phong. Đối với các sáng thế thần của Đại Tần Đế quốc mà nói, đây đương nhiên là một chuyện may mắn. Như vậy, trong trận quyết chiến cuối cùng với cổ thần đình, Đại Tần Đế quốc sẽ có thêm một chiến lực cường đại, chính xác hơn là 2 chiến lực cường đại. Còn đối với những dị tộc và cường giả của cổ thần đình, sự tồn tại của Trần Thiên Kiệt đã trở thành gai trong mắt họ. Trong khoảnh khắc, vô số tiếng nói vang vọng trong vũ trụ, giết hắn, nhất định phải giết hắn. Một khi để kẻ này và hỗn độn dị thú của hắn trưởng thành, hắn sẽ trở thành Trần Thiên Long thứ 2. Nhất định phải giết hắn. Chương 4221. Lúc này, không chỉ các thế lực khắp nơi đang chú ý đến Trần Thiên Kiệt, Liêu Văn cũng nhìn về phía khu vực trong vũ trụ kia, nơi hình thành một tinh vân siêu nhỏ từ vũ trụ bên trong thân thể Tiểu Bạch. Liêu Văn dần nắm chặt nắm tay, trong mắt lộ vẻ không cam tâm. Những năm này, Liêu Văn trong quân đội liên tục nghe về những chiến tích truyền kỳ của Trần Thiên Kiệt, chịu áp lực vô cùng lớn, hắn dốc hết tất cả chỉ để vượt qua Trần Thiên Kiệt. Sự chấp nhất này đã không còn đơn giản, chỉ là báo thù cho đệ Liêu Chương nữa. Hắn thật sự coi Trần Thiên Kiệt là túc địch. Cuộc tranh giành vị trí thủ lĩnh thập đại tướng quân là trận chiến đầu tiên giữa Liêu Văn và Trần Thiên Kiệt. Ban đầu Liêu Văn cho rằng mình đã vượt qua Trần Thiên Kiệt. Bởi vì dù bảng xếp hạng có thay đổi như thế nào, hắn vẫn luôn đứng trên Trần Thiên Kiệt. Chỉ cần đợi một năm cuối cùng trôi qua, hắn sẽ trở thành thủ lĩnh thập đại tướng quân, còn Trần Thiên Kiệt thì chỉ có thể xếp thứ 2. Nhưng mà, khi cuộc tranh đấu thứ 2 bắt đầu, Liêu Văn đã nhìn thấy khoảng cách quá lớn giữa mình và Trần Thiên Kiệt. Về bối cảnh, hắn có Trấn Đông Vương, nhưng mối quan hệ của Trần Thiên Kiệt ở Đế Đô cũng vô cùng phức tạp, thậm chí còn có quan hệ thân thích với Thủy Hoàng Đại Đế. Về thể chất, tuyệt phẩm hỗn độn thể của Trần Thiên Kiệt xếp thứ 4, còn Hồng Hoang Thánh Ma tri thể của hắn chỉ xếp thứ 10. Về chiến lực, cả hắn và Trần Thiên Kiệt đều có thể vượt qua cường giả hậu thiên đỉnh phong, nhưng Trần Thiên Kiệt mới chỉ là thượng cổ thần cấp 13, còn hắn đã là hậu thiên sáng thế thần. Một khi Trần Thiên Kiệt đạt đến cảnh giới tương đương với hắn chắc chắn sẽ thua. Về bảo vật, hắn chỉ có thần vật trí tôn thấp bậc vạn tỷ, còn Trần Thiên Kiệt lại có vũ trụ trí bảo. Thậm chí, lá bài tẩy mạnh nhất của Trần Thiên Kiệt chính là cứu cưng của hắn. Một con dị thú hỗn độn phệ nguyên có thể trưởng thành đến tiên thiên đỉnh phong. Trong trận chiến đầu tiên, hắn chiếm ưu thế hơn, nhưng trong trận chiến thứ 2 này, hắn lại thua thảm hại. Sự tự tin của Liêu Văn gần như bị nghiền nát trong cuộc đấu tranh này. Nhưng mà, Liêu Văn xem Trần Thiên Kiệt như túc địch, sao có thể cam tâm chứ? Hắn rõ ràng còn chưa từng đối đầu chính diện với Trần Thiên Kiệt một trận, tại sao lại thua thảm hại như vậy? Liêu Văn không cam tâm. Hắn phải trở nên mạnh mẽ hơn, mạnh mẽ đến một ngày nào đó, có thể trong cùng một cảnh giới, đánh bại Trần Thiên Kiệt một cách quang minh chính đại, tuyệt đối không được chiếm chút lợi thế nào về cảnh giới. Lại chiến thắng như vậy, đối với hắn mà nói, không có ý nghĩa gì. Nhưng mà, làm sao mới có thể vượt trội hơn đây? Không khỏi, Liêu Văn nhớ đến truyền thuyết mà nghĩa phụ Trấn Đông Vương từng nhắc đến. Trong vũ trụ, giữa 3 cường giả cấp bậc sáng thế thần đã được biết đến, còn hỗn độn dị thú mạnh mẽ kia dường như trong những tháng năm nhàm chán dài đằng đẵng, lại thích một loại trò chơi đổ máu. Những ai vượt qua trò chơi và khảo nghiệm sẽ nhận được phần thưởng có thể một bước đăng thiên. Còn phần thưởng cụ thể là gì, không ai biết. Bởi vì những người đi tham gia trò chơi và khảo nghiệm đều đã chết. Cho đến nay vẫn chưa có ai sống sót để truyền tin tức cụ thể ra ngoài. Ngay cả sáng thế thần đi rồi, vũ trụ bên trong cũng sẽ sụp đổ, hoàn toàn yên diệt. Liêu Văn vốn có tiền đồ sáng lạng, nhưng đối mặt với cảm giác thất bại do cuộc chiến với Trần Thiên Kiệt gây ra, hắn đã nảy sinh ý nghĩ gần như điên rồ này. Có lẽ đây là con đường duy nhất để hắn có thể vượt qua Trần Thiên Kiệt. Hiện tại, một hành tinh tràn đầy sức sống.
Sinh vật trên hành tinh này tương tự như nhân tộc, nhưng đều có 3 tay và 3 chân. Hơn nữa khoa học kỹ thuật rất phát triển, xe cộ trên đường phố như dòng sông thép. Ở trung tâm của quần thể kiến trúc, có một tòa nhà cao tầng, đỉnh của tòa nhà đó mỗi ngày đều tỏa ra ánh sáng chói lòa. Ánh sáng đó khiến hành tinh này không có đêm tối. Bỗng nhiên, một cơn sóng vẫn nộ đột ngột lan tỏa. Toàn bộ hành tinh tràn đầy sức sống, trong nháy mắt biến thành một ngôi sao tràn ngập cái chết. Tất cả sinh vật trong một khoảnh khắc hóa thành tro bụi, thậm chí cả hành tinh cũng nứt toát từ bên trong, biến thành màu xám đen. Dám giết con ta sẽ khiến ngươi chết. Chương 4222. Vù. Một thân ảnh từ tòa kiến trúc đen tối kia lao ra. Người này tóc trắng xõa vai, khoác áo bào đen, khuôn mặt già nua, đôi mắt tràn ngập sát khí. Ngoài ra, trên người hắn còn tỏa ra khí tức cường đại của tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần. Hô! 8 thân ảnh từ 4 phương 8 hướng của vũ trụ bay đến. 8 người đáp không đứng ở 8 phương vị, quỳ một gối xuống đất, cung kính nói, chủ nhân. Trong số 8 người này, có 4 vị hậu thiên sáng thế thần, 3 vị hậu thiên đỉnh phong sáng thế thần, và 1 vị tiên thiên sáng thế thần. Lão giả có địa vị rất cao trong cổ thần đình, bởi vì hắn là cường giả duy nhất trong cổ thần đình tu luyện bằng cách khống chế linh hồn và đã đi đến cực hạn của con đường này. Hắn trước đây đã dùng phương pháp khống chế linh hồn này để luyện hóa ra 9 tên nô bộc. Trong đó có một người, chính là Ngô Quế cổ thần. Vì bảo vệ đứa con trai duy nhất, lão giả đã ban nô bộc Ngô Quế cổ thần cho cổ thần Nguyệt Cung. 8 nô bộc sáng thế thần còn lại thì đều theo hắn, tu luyện trên hành tinh công nghệ tràn đầy sinh khí này. Lão giả dù là cường giả duy nhất trong vũ trụ tu luyện đến cực hạn bằng phương pháp khống chế linh hồn, nhưng về cảnh giới, tiên thiên đỉnh phong vẫn chưa phải là cực hạn, sáng thế thần của vũ trụ mới là cực hạn chân chính. Hắn muốn xông phá cực hạn này, nhưng lão giả đã thử mọi cách, trải qua 1 tỷ 600 triệu năm, vẫn luôn không thể chạm tới bất kỳ ngưỡng cửa nào. Nhưng 2 triệu năm trước, khi hắn đi qua một hành tinh công nghệ màu xanh lam, hắn phát hiện ra rằng trong hành tinh này có một số dân tộc sở hữu linh hồn bất khuất, đặc biệt là dân tộc tự xưng là hậu duệ của Viêm Hoàng. Rõ ràng là nhân tộc bình thường đến không thể bình thường hơn. Khi hắn dùng pháp thuật khống chế linh hồn, lại cảm nhận được một thoáng trì trệ. Đúng vậy, chỉ có một thoáng. Dù sao hắn cũng là tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần, rất ít người có thể tránh được sự khống chế linh hồn của hắn. Nhưng nhân tộc bình thường này lại khiến hắn có một thoáng trì trệ. Trong khoảnh khắc, trong lòng linh hồn tôn giả tựa như bị điện giật. Hắn đã ẩn náu trong quốc gia đó suốt 5.000 năm, tận mắt chứng kiến quốc gia này liên tục trải qua hưng suy, rồi sinh ra hạt giống công nghệ, đã dựa vào những thân xác phàm trần, tạo ra một kỳ tích chiến tranh. Linh hồn tôn giả cảm thấy tâm động. Hắn mơ hồ tìm thấy phương pháp đột phá của mình. Vậy nên linh hồn tôn giả tìm được một hành tinh thích hợp để sinh sống. Trải qua 2 triệu năm, đích thân chứng kiến hành tinh này, dần sinh ra sinh linh, sinh ra nhân loại, sinh ra khoa học kỹ thuật. Sau đó, linh hồn tôn giả ngồi trên đỉnh tòa nhà cao nhất, với thân phận vô thượng thiên thần giáng lâm, khiến những người nhân tộc vừa mới sinh ra đối với hắn sinh ra tín ngưỡng, rồi mỗi năm dâng lên vạn người nhân loại kiên cường nhất, nghiên cứu linh hồn của họ. Linh hồn tôn giả càng ngày càng cảm thấy phương pháp này có tính khả thi rất lớn, hắn dần trở nên phấn khích. Nhưng ngay vào thời khắc quan trọng này, một mệnh bài trong tay linh hồn tôn giả bỗng nhiên vỡ tan. Đó là mệnh bài của con trai hắn. Mặc dù trước đó hắn đã chú ý đến trận chiến bên ngoài thần giới, nhưng trong hơn 1 tỷ năm qua, con trai của thần Nguyệt Cung đã dẫn theo nô bộc Ngô Quế cổ thần chinh chiến khắp nơi vô số lần. Linh hồn tôn giả đã quen với điều đó, chỉ liếc nhìn rồi thu hồi ánh mắt. Nhưng hắn sao có thể nghĩ tới mệnh bài lại vỡ nát, mệnh bài vỡ tan. Ý nghĩa là cổ thần Nguyệt Cung không chỉ chết, vũ trụ bên trong cơ thể cũng bị hủy diệt. Ngay cả đạo tâm mạnh mẽ nhất cũng không thể áp chế cơn giận của linh hồn tôn giả lúc này. Linh hồn tôn giả ánh mắt lạnh lẽo nói, tìm tên tiểu tử Trần Thiên Kiệt kia, bất kể phải trả giá bao nhiêu cũng phải giết hắn. Chương 4223. Rõ. 8 vị nô bộc sáng thế thần đồng thời đáp lời, rồi biến mất tại chỗ. Ánh mắt của linh hồn tôn giả xuyên qua vũ trụ hồng hoang, dừng lại ở bên ngoài thần giới. Cuộc chiến giữa cổ thần đình và đại tần đế quốc chắc chắn sẽ có vô số cường giả vẫn lạc. Nhưng hắn không ngờ rằng những người đầu tiên vẫn lạc lại có cả con trai duy nhất của mình. Tiểu tử, chờ chết đi. 8 vị nô bộc sáng thế thần dựa vào lĩnh vực cực kỳ rộng lớn, liên tục xuyên tẩu dịch chuyển trong vũ trụ. Chẳng bao lâu sau đã đến nơi cách Trần Thiên Kiệt chưa đầy 30 năm ánh sáng. Thời khắc này, Trần Thiên Kiệt và Tiểu Bạch đã rời khỏi vũ trụ bên trong thân thể Tiểu Bạch. 2 người liên thủ, cổ thần Nguyệt Cung chắc chắn phải chết, không có bất kỳ khả năng xoay chuyển nào.
Đáng tiếc là cùng với việc vũ trụ bên trong thân thể cổ thần Nguyệt Cung bị yên diệt theo, tất cả bảo vật của cổ thần Nguyệt Cung cũng hóa thành tro bụi. Khoai sọ đen không ngừng cảm thán, tuyên bố rằng mình không thể trải nghiệm lại cảm giác đếm tiền đến tê tay nữa. Mà cùng với việc cổ thần Nguyệt Cung bị giết, Liêu Văn ở phía kia cũng đã chém giết được thân thể của U Hải, nhưng do không phá hủy vũ trụ bên trong thân thể đối phương, dẫn đến U Hải hồi sinh ở cổ thần đình xa xôi. Thần nữ thấy vậy, lập tức đánh lui Từ Tuyết, rồi bỏ chạy. Ba người lơ lửng nhìn nhau, biểu cảm của Từ Tuyết và Liêu Văn phức tạp nhất. Trong trận chiến này, người nổi bật nhất không ai khác, chính là Trần Thiên Kiệt. Tuy nhiên, hiện tại, ba cường giả hậu thiên đỉnh phong của cổ thần đình, một người bị yên diệt, một người chết, một người chạy trốn, trận chiến này cũng coi như đại thắng. Còn về Nam Cương, có Lão Bạch ở đó, tất cả sáng thế thần đã bị tiêu diệt hết, người bị yên diệt thì yên diệt, kẻ chết thì chết. 3 người bị yên diệt, 5 người chết. Ngoài ra, Cờ Chiêu Hồn và Tiểu Tương Phùng cũng lập được chiến công to lớn. Trên bảng xếp hạng danh tướng, thứ hạng của Trần Thiên Kiệt trong nháy mắt vượt lên trên Liêu Văn. Chiến công của Lão Bạch, Cờ Chiêu Hồn và Tiểu Tương Phùng dù sao cũng đều thuộc về Trần Thiên Kiệt. Trong năm cuối cùng này, trong trận chiến cuối cùng, Trần Thiên Kiệt đã hoàn thành khảo nghiệm của Thủy Hoàng Đại Đế đối với hắn, thành công lọt vào đầu bảng danh tướng, chỉ chờ bảng xếp hạng được cập nhật. Trần Thiên Kiệt liền sẽ trở thành thủ lĩnh của 10 đại tướng quân Đại Tần Đế quốc đời mới, thay thế vị trí của Triệu Phá Quân. Liêu Văn biểu tình phức tạp, cũng càng thêm kiên định, ý chí đi tìm kiếm hỗn độn dị thú mạnh nhất. Trận đại chiến này đã gần như bước vào giai đoạn kết thúc. Chỉ là khi ba người Trần Thiên Kiệt định trở về Đại Tần Đế quốc, rời khỏi hư không, Liêu Văn và Từ Tuyết đột nhiên nhíu mày. Đôi mắt của Trần Thiên Kiệt càng nheo lại. 8 luồng khí thế cường đại đột nhiên khóa chặt vào Trần Thiên Kiệt, nhưng 8 luồng khí thế vừa xuất hiện liền lập tức biến mất, một luồng khí thế khác lại khóa vào người Trần Thiên Kiệt. Một nữ tử áo trắng hơn tuyết bỗng nhiên xuất hiện trong hư không. Trong bóng tối, 8 tên nô bộc của linh hồn tôn giả hơi nhíu mày, nhận được chỉ thị mới từ linh hồn tôn giả. Chỉ vừa rồi, họ định ra tay với Trần Thiên Kiệt, thì linh hồn tôn giả đột nhiên ra lệnh cho họ dừng lại, bởi vì có một thế lực khác đang nhắm đến Trần Thiên Kiệt. Linh hồn tôn giả là một trong những cổ thần mạnh nhất và lâu đời nhất của cổ thần đình, là một tồn tại rất lý trí. Mục đích của hắn chỉ là để Trần Thiên Kiệt chết. Nếu thế lực khác giết được Trần Thiên Kiệt, thì mục tiêu cũng đã đạt được. Ngược lại, nếu 8 tên nô bộc ra tay chấn sát Trần Thiên Kiệt, thì những cường giả của Đại Tần Đế quốc chắc chắn sẽ nổi giận, ra tay chấn sát 8 tên nô bộc này. Có thể không tổn thất, đương nhiên là không tổn thất vẫn tốt nhất. Chỉ là thế lực khác đang nhắm đến Trần Thiên Kiệt. Rốt cuộc là ai? Chương 4224. Trong hư không, với sự xuất hiện của nữ tử áo trắng, Liêu Văn, Từ Tuyết, Trần Thiên Kiệt đồng thời hướng ánh mắt về phía nàng. Cả ba đều chưa từng gặp qua nàng. Nhưng đối với Trần Thiên Kiệt và Liêu Văn, nàng lại hiểu rõ về họ. Nữ tử từng tự nhận mình là thiên tài số 1 của thần giới. Đối với cái gọi là thần tử nhà Triệu, nàng luôn khinh thường. Cho đến khi Trần Thiên Kiệt và Liêu Văn xuất hiện, nữ tử cuối cùng nhận ra, người ngoài còn có người ngoài, trên trời còn có trời trên trời. Chính vì Trần Thiên Kiệt đã tạo nên danh tiếng lẫy lừng ở đế đô, nên nữ tử mới chấp nhận truyền thừa gia tộc, rèn luyện trong đạm đài bí cảnh suốt 10.000 năm, cuối cùng đạt đến cảnh giới bán bước tiên thiên, vượt trội hơn cả đỉnh hậu thiên, chỉ thiếu một bước là có thể bước vào cảnh giới tiên thiên. Nàng chính là truyền nhân của đạm đài gia tộc, cũng là thiên tài số 1 của đạm đài gia tộc, người đứng đầu thế hệ trẻ do gia chủ áo trắng đích thân bồi dưỡng. Đạm đài Tịnh Minh. Ban đầu, nhiệm vụ đạm đài Tịnh Minh nhận được là tìm cách kết bạn với Trần Thiên Kiệt, rồi nhân cơ hội hoàn thành mục đích của mình. Nhưng khi Trần Thiên Kiệt ngày càng mạnh mẽ, đạm đài Tịnh Minh và gia chủ áo trắng nhận ra đã quá muộn rồi. Vì vậy, Đạm đài Tịnh Minh xuất hiện. Đạm đài Tịnh Minh nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, nhạt giọng nói, đấu với ta một trận. Trần Thiên Kiệt hơi nheo mắt, ngươi là ai? Đạm đài Tịnh Minh nhạt giọng nói, đạm đài gia tộc, đạm đài Tịnh Minh. Lời nói vừa dứt, đồng tử của Liêu Văn co rút. Khi ở Biên Cương, Liêu Văn ngoài việc tìm hiểu tin tức về Trần Thiên Kiệt, còn tìm hiểu rất nhiều tin tức về những thiên tài khác của thần giới. Vì sự kiêu ngạo của Liêu Văn, hắn muốn trở thành người số 1. Trong những thông tin về các thiên tài này, kẻ được chú ý nhất là thần tử nhà Triệu. Hắn hoàn toàn không coi trọng. Ngoài Trần Thiên Kiệt ra, thông tin về một thiên tài khác đã lọt vào tầm mắt hắn. Đó chính là đạm đài Tịnh Minh của đạm đài gia tộc. Nữ nhân này không tranh giành, ngay cả khi đi rèn luyện, cũng chưa từng dùng tên thật, khiến cho cả thần giới đều hiểu rất ít về nàng. Nhưng điều đó không thể phủ nhận sức mạnh của nàng. Ngoài Trần Thiên Kiệt ra, trong thế hệ trẻ,
Đạm Đài Tịnh Minh cũng là người duy nhất khiến Liêu Văn tò mò và có chút e dè. Liêu Văn vốn nghĩ rằng cuối cùng mình sẽ dẫm lên Trần Thiên Kiệt và Đạm Đài Tịnh Minh xuất hiện trước mắt những cường giả trong vũ trụ hồng hoang với tư cách là cường giả trẻ tuổi số 1. Ai ngờ hai đối thủ xuất sắc nhất trong tâm trí hắn lại đều vượt qua hắn, chọn lựa lẫn nhau. Điều này khiến cảm giác thất bại trong lòng Liêu Văn càng thêm mãnh liệt. Hai thiên tài tuyệt thế lúc này đang đối diện nhau qua không gian. Trần Thiên Kiệt khẽ nheo mắt, ân oán giữa hắn và Đạm Đài gia tộc đã kéo dài từ lâu, luôn bắt nguồn từ thiên thư. Từ khi ở hành tinh U Châu, Đạm Đài gia tộc đã từng phái ra khôi lỗi bạc giáp, về sau lại nhiều lần phát động ám sát. Chỉ là, đối với Đạm Đài gia tộc, Trần Thiên Kiệt luôn có rất nhiều nghi hoặc. Đạm Đài gia tộc rốt cuộc là tồn tại như thế nào? Muốn giết hắn, đơn giản như nghiền chết một con kiến. Tại sao mỗi lần phái người đến đều vừa khéo bị hắn khắc chế, hoặc vừa khéo hắn đủ khả năng trốn thoát? Phải chăng Đạm Đài gia tộc chưa bao giờ coi trọng hắn, hay là có nguyên nhân khác? Lúc này lại xuất hiện Đạm Đài Tịnh Minh, bán bước tiên thiên, xem ra đã rất mạnh mẽ, nhưng trước mặt Trần Thiên Kiệt sở hữu Bạch Đế Huyền Giáp, vẫn không thể giết được hắn. Dưới sự gia trì của Bạch Đế Huyền Giáp và tuyệt phẩm hỗn độn thể, ngoại trừ Sáng Thế Thần Tiên Thiên và vũ trụ Sáng Thế Thần, không ai có thể giết được hắn. Tại sao Đạm Đài gia tộc lại muốn làm như vậy? Chương 4225. Đôi khi, Trần Thiên Kiệt thậm chí còn nghĩ, chẳng lẽ Đạm Đài gia tộc cũng giống như lão tổ Trần Thiên Long, đang dùng phương pháp này từng chút một bồi dưỡng hắn. Nhưng không nên như vậy. Trần Thiên Kiệt và Đế Tiểu Kiều đi lại rất thân thiết, Đạm Đài gia tộc cũng bày rõ là đến tranh thiên thư, sao lại bồi dưỡng hắn? Điều này không hợp logic. Nếu vậy, thì chỉ còn hai khả năng. Thứ nhất, Đạm Đài gia tộc thực sự không để hắn vào mắt, nên mỗi lần phái cường giả ra đều không thể giết chết hắn. Thứ hai, vị gia, chủ bạch y của Đạm Đài gia tộc, từ đầu đến cuối đều ẩn giấu một mục đích. Một mục đích lớn lao. Còn mục đích đó là gì, Trần Thiên Kiệt thì không biết. Hơn nữa, giống như lần này, sự xuất hiện của Đạm Đài Tịnh Minh quá trùng hợp. Vừa có 8 luồng khí thế cường đại khóa chặt hắn, Đạm Đài Tịnh Minh liền lập tức xuất hiện, 8 luồng khí thế đó cũng theo đó thu lại. Từ 8 luồng khí thế đó, Trần Thiên Kiệt rõ ràng cảm nhận được sự hiện diện của Tiên Thiên Sáng Thế Thần. Đạm Đài Tịnh Minh thật sự là trùng hợp xuất hiện, hay là cố ý? Chính vì những nghi hoặc trong lòng, nên Trần Thiên Kiệt rất khó đối với Đạm Đài Tịnh Minh đột nhiên hiện thân khiêu chiến hắn mà sinh ra sát ý. Nhưng với tư cách là đối thủ, cảnh giác vẫn là không thể tránh khỏi. Đạm Đài Tịnh Minh nhang kiếm trước người. Trần Thiên Kiệt, ta muốn đấu với ngươi một trận, xem ai mới là thiên tài số 1 thần giới. Trần Thiên Kiệt nhướng mày, Đạm Đài cô nương từ Hỏa Diễm Sơn chạy đến, chỉ vì muốn tranh giành danh hiệu thiên tài số 1. Đạm Đài Tịnh Minh nói, đương nhiên, cần phải có một chút cá cược. Trần Thiên Kiệt hỏi, cá cược gì? Đạm Đài Tịnh Minh nói, nếu ngươi thắng, sau này ta sẽ theo ngươi, làm cánh tay phải đắc lực của ngươi. Trần Thiên Kiệt sững sờ, tự mình đưa bảo vệ đến tận cửa. Cái quái gì thế này? Trần Thiên Kiệt nhíu mày, nếu ta thua thì sao? Đạm Đài Tịnh Minh nói, nếu ta thua, ngươi phải đưa thiên thư cho ta. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt lập tức từ chối, ta không so tài với ngươi. Nói xong, Trần Thiên Kiệt liền thản nhiên chui vào vết nứt không gian, trở về thần giới. Chuyện này là sao? Dù hiện tại thiên thư chỉ còn lại một trang cuối cùng chưa mở, nhưng đó cũng là trang quan trọng nhất. Trang này còn quan trọng hơn cả Bạch Đế Huyền Giáp và Hỗn Độn Tinh Thạch. Ngươi dùng nó làm cược sao? Ngươi, Đạm Đài Tịnh Minh, có giá trị như vậy sao? Trần Thiên Kiệt rời đi rất dứt khoát. Đạm Đài Tịnh Minh nhíu mày, trong mắt lóe lên hàn quang, thân hình chợt lóe, lập tức xuất hiện trên bầu trời Nam Cương, một kiếm đâm về phía Trần Thiên Kiệt, vừa mới ổn định thân hình. Kiếm khí tung hoành, chiếu rọi cả thiên sát tuyến tối đen như mực. Tất cả binh lính của Nam Cương đều giơ tay che mắt, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cuộc chiến đã kết thúc rồi sao? Sao còn có người đánh nhau? Hơn nữa, khí tức của hai người đang chiến đấu đều là của Sáng Thế Thần. Chuyện gì đang xảy ra? Trần Thiên Kiệt nhíu mày, cũng không ngờ Đạm Đài Tịnh Minh lại không coi trọng võ đức như vậy, vừa nói đánh là đánh, lập tức gầm lên một tiếng, giơ Tương Phùng Côn lên đỡ lấy kiếm khí này. Phanh! Trần Thiên Kiệt bị lực mạnh hất văng từ thần giới ra khỏi thiên sát tuyến, rồi bị hất trở lại hư không. Ngay cả tượng đất còn có 3 phần lửa. Trần Thiên Kiệt mặt đầy giận dữ, đồ điên, có bệnh à? Trần Thiên Kiệt gầm lên một tiếng, nhấc Tương Phùng Côn lên, thi triển cả vũ trụ giao yệt và càn khôn chí lực. Nếu ngươi muốn đánh, thì ta sẽ chơi với ngươi. Khi Trần Thiên Kiệt và Đạm Đài Tịnh Minh giao chiến, Liêu Văn lập tức chú ý đến. Hắn muốn xem bản thân hiện tại kém hai người họ bao nhiêu. Chương 4226.
Trần Thiên Kiệt tuy vừa trải qua một trận chiến, nhưng nhờ cơ thể được tăng cường nên thần lực và tinh khí thần cũng hồi phục không ít. Vì vậy vẫn còn đủ sức chiến đấu thêm một trận. Hai người, một là cường giả tiên thiên bán bộ, một có thêm sự gia trì của Bạch Đế huyền giáp và tuyệt phẩm hỗn độn thể, nên một lúc lâu cuộc chiến diễn ra qua lại, không phân thắng bại, vô cùng náo nhiệt. Cuộc chiến của hai người khiến 8 tên nô bộc của Sáng Thế Thần liên tục giật mình. Với thực lực hiện tại của Trần Thiên Kiệt, nếu tiến thêm một bước nữa, e rằng cả 8 người họ trói lại cũng không phải đối thủ của hắn. Loại địch nhân này vẫn nên diệt trừ sớm còn hơn. Vì vậy, vị tiên thiên Sáng Thế Thần đứng đầu trong 8 vị thần mộc lập tức giao tiếp với linh hồn tôn giả. Nhưng linh hồn tôn giả chỉ bảo họ tạm thời không động thủ. Ngoài ra, linh hồn tôn giả còn nói thêm một câu nữa. Có lẽ các ngươi và những lão gia hỏa trong vũ trụ đều không phát hiện ra, nhưng ta lại có thể. Bởi vì ta là cường giả nhất về linh hồn đạo, ta có thể cảm nhận được có một linh hồn mạnh mẽ hơn đang chú ý đến trận chiến này, và bất cứ lúc nào cũng có thể ra tay. Ngay cả ta cũng chỉ có thể cảm nhận được dao động của linh hồn, cho thấy ít nhất cũng là một cường giả tiên thiên đỉnh phong Sáng Thế Thần, thực lực không hề kém cạnh ta. Các ngươi 8 người vẫn nên tránh hành động vội vàng. Nghe lời dặn dò này, 8 người lập tức nuốt nước bọt, không dám có ý định khác. Đến cảnh giới Sáng Thế Thần, cấp bậc càng cao, chênh lệch càng lớn. Tiên thiên đỉnh phong, giết 8 người, họ dễ như trở bàn tay. Chỉ là, rốt cuộc là ai đang theo dõi Trần Thiên Kiệt? Thậm chí tiên thiên đỉnh phong Sáng Thế Thần cũng phải xúc động. Trong mắt 8 người, Trần Thiên Kiệt thật là quá bi thảm. Thời khắc này, Trần Thiên Kiệt khoác Bạch Đế huyền giáp, cuộc chiến với Đạm Đài Tịnh Minh liên tục xé toạc hàng vạn tinh hệ, nơi đi qua, các vì sao đều hóa thành tro bụi. Không biết bao nhiêu nền văn minh bị ảnh hưởng. Trước đây, Trần Thiên Kiệt còn cảm thấy hối lỗi, nhưng giờ đây, hắn đã không quan tâm được nhiều như vậy nữa. Sáng Thế Thần là tồn tại có thể tạo vật. Đối với Sáng Thế Thần mà nói, chết bao nhiêu người cũng không hề quan trọng, con người chẳng khác nào cỏ rác, sâu bọ. Khi thần linh nhìn xuống các nền văn minh thấp kém, vốn dĩ đã là một sự thờ ơ, coi thường từ trên cao. Tuổi của Trần Thiên Kiệt đã gần triệu năm, việc chưa hoàn toàn buông bỏ có thể hiểu được, nhưng nếu nói một chút cũng không buông bỏ, vẫn là tính cách thương xót, sinh linh, sợ làm tổn thương những con kiến nhỏ bé, thì thật là khó hiểu. Cuộc chiến giữa hai người đã diễn ra không biết bao lâu, Đạm Đài không thể khuất phục được Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt cũng không thể đánh bại Đạm Đài, trừ phi Trần Thiên Kiệt gian lận, để Tiểu Bạch hóa thành bản thể tham gia chiến trường. Nhưng Tiểu Bạch hiện tại, dù sao cũng mới chỉ đạt đến đỉnh hậu thiên, tiềm năng vô hạn trong tương lai, nếu bị Đạm Đài trọng thương, thật sự không đáng. Hai người lại giao thủ thêm trăm lượt, vẫn ngang tài ngang sức, không phân thắng bại. Cuối cùng, sau một lần đối kích, Đạm Đài dừng thân hình. Đạm Đài lạnh lùng nói, nếu không phải vì bảo vật chí cao của vũ trụ, ngươi căn bản không phải đối thủ của ta. Trần Thiên Kiệt lật mắt nói, đại tỷ, ngươi là cường giả bán bước tiên thiên, còn ta chỉ là thượng cổ thần cấp 13, dùng bảo vật vũ trụ có gì sai? Đây chẳng phải là công bằng sao? Đạm Đài nhíu mày, giận dữ nói, ngươi gọi ai là đại tỷ? Trần Thiên Kiệt cười nói, Đạm Đài cô nương đừng nổi giận, ta chỉ hơi tò mò, tại sao gia tộc Đạm Đài các ngươi nhất định phải có được thiên thư? Theo lý mà nói, cướp Bạch Đế huyền giáp của ta mới hợp lý chứ. Đạm Đài hơi nhướng mày, nghe ngươi nói vậy, ý ngươi là ngươi cũng không biết bí mật lớn nhất của thiên thư là gì? Chương 4227. Trần Thiên Kiệt nhún vai, hắn vốn định mượn miệng Đạm Đài Tịnh Minh để hỏi ra vài thông tin, không ngờ Đạm Đài Tịnh Minh căn bản không mắc câu. Cơ duyên trong tranh cuối cùng còn chân quý hơn cả bảo vật vũ trụ và tinh thạch hỗn độn. Trần Thiên Kiệt thật sự rất tò mò, rốt cuộc tranh cuối cùng đó có gì? Đạm Đài gia tộc từ đầu đã không nhằm vào Bạch Đế huyền giáp. Hơn nữa, tinh thạch hỗn độn đối với một gia tộc siêu cấp như Đạm Đài gia tộc e rằng cũng không có ý nghĩa gì. Vậy mục tiêu của Đạm Đài gia tộc chỉ có thể là cơ duyên trong tranh cuối cùng. Nhưng vì Trần Thiên Kiệt trước đó đã phân tích, Đạm Đài gia tộc vẫn luôn không phái cường giả có khả năng giết hắn ra mặt, nên lại có chút không hiểu. Muốn bí mật cuối cùng của thiên thư, giết hắn, chẳng phải là có được thiên thư sao? Còn nếu Đạm Đài gia tộc thực sự không muốn cơ duyên trong thiên thư, tại sao lại nhiều lần chặn giết hắn? Trần Thiên Kiệt thực sự nghĩ không ra. Lúc này, trong hư không đột nhiên vang lên một tiếng thở dài nhẹ nhàng. Tiếng thở dài đó kéo dài không dứt, tựa như lan tỏa khắp mọi ngóc ngách của hồng hoang vũ trụ. Phía sau Đạm Đài Tịnh Minh, không biết từ lúc nào, xuất hiện một bóng trắng. Y và Đạm Đài Tịnh Minh giống nhau, Bạch Y Thắng Tuyết. Chỉ là Y mang thêm một khí chất thản nhiên. Gần như trong nháy mắt, 4 chữ từ trong đầu Trần Thiên Kiệt hiện lên. Bạch Y gia chủ, người nắm quyền của Đại Tần Đế quốc, gia tộc luyện khí lớn nhất. Theo Bạch Y gia chủ xuất hiện,
Nạm Đài Tịnh Minh lập tức quay người hành lễ. 8 vị thần bộc ẩn nấp trong bóng tối cũng ngừng thở. Thật đúng là một đại lão, có thể dễ dàng dây sát bọn họ a. Gia chủ Bạch Y đã sớm bộc lộ cảnh giới tiên thiên đỉnh phong, còn việc có đột phá qua vũ trụ sáng thế thần hay không thì không ai rõ. Sau khi gia chủ Bạch Y xuất hiện, ông ta mỉm cười nhìn Trần Thiên Kiệt, người trẻ tuổi, ta biết ngươi có rất nhiều nghi hoặc, ngươi yên tâm, ta không có ý giết ngươi, còn về cơ duyên trong thiên thư, ta cũng không hứng thú. Ta đến đây là muốn nhờ ngươi giúp một việc. Trần Thiên Kiệt khựng lại, hắn đoán không sai. Từ đầu đến cuối, Nạm Đài gia tộc tìm hắn không phải để giết hắn, càng không phải vì cơ duyên trong thiên thư. Gia chủ Bạch Y không phải vì Bạch Đế huyền giáp, cũng không phải vì cơ duyên ở trang cuối cùng. Trần Thiên Kiệt nhíu mày, tiền bối muốn ta giúp việc gì? Gia chủ Bạch Y mỉm cười, ta cần ngươi lấy thiên thư ra, để ta xem một chút. Trần Thiên Kiệt nhíu mày. Thấy Trần Thiên Kiệt cau chặt mày, gia chủ Bạch Y mỉm cười, với thân phận và thực lực của ta không đến mức nói dối một tiểu bối như ngươi. Ta nói ta không cần thiên thư của ngươi và bất kỳ cơ duyên nào, thì tuyệt đối sẽ không thất ngôn. Ta đích thực chỉ muốn xem một chút. Dĩ nhiên, ngươi cũng có thể từ chối. Trần Thiên Kiệt thầm mắng. Cũng có thể từ chối. Hắn, một tên tiểu lâu la cấp 13, có thể từ chối gia chủ Bạch Y sao? E rằng ngay khi Trần Thiên Kiệt lắc đầu, hắn đã phải xuống mồ. Trần Thiên Kiệt hít sâu một hơi, do dự một lát rồi vẫn gật đầu. Ta tin tiền bối. Trần Thiên Kiệt kết ấn bằng hai tay, ý niệm vừa động, một đạo kim quang tuôn ra, hóa thành thiên thư, chậm rãi lơ lửng trên không trung. Gia chủ Bạch Y khẽ cười, ném ra một chiếc càn khôn túi. Nạm Đài gia tộc không chiếm người ta rẻ, ta tuy chỉ xem một chút, nhưng cũng phải cho ngươi một giá tốt. Trần Thiên Kiệt vội vàng bắt lấy, rồi kinh ngạc mở to mắt. 10 món thần vật trí tôn cấp vạn tỷ, thực là một thủ bút lớn. Chương 4228, vạn ức cấp thần vật trí tôn, có giá mà không có thị, khó gặp. Vậy mà Bạch Y gia chủ vừa ra tay đã là 10 kiện. Ngay cả thập tam thương hành, e rằng cũng không có nền tảng như vậy. Quả nhiên không hổ là gia tộc luyện khí lớn nhất Đại Tần Đế quốc. Bạch Y gia chủ đưa ra giá cả, rồi duỗi một ngón tay ra, một luồng ánh sáng trắng mỏng manh từ đầu ngón tay tung ra, sau đó hóa thành những xúc tu nhỏ bé, dò xét về phía cuốn thiên thư màu vàng kim lơ lửng giữa không trung. Chốc lát sau, Bạch Y gia chủ hơi nhướng mày, thu hồi ánh sáng trắng đó, mỉm cười nói, được rồi, ta xem xong rồi. Trần Thiên Kiệt ngẩn ra, chỉ vậy thôi. Bạch Y gia chủ mỉm cười, ta đã nói rồi, chỉ là xem qua thôi. Trần Thiên Kiệt nhíu mày, đầy đầu nghi hoặc. Bạch Y gia chủ cười giải thích, trước kia, vì ngươi là kẻ hạ giới phi thăng, ta thực sự không quá coi trọng ngươi, cho nên phái ra đều là những tiểu tốt, mong rằng Trần Tiểu Hữu đừng trách. Nếu từ đầu đã biết thiên phú của Trần Tiểu Hữu lại xuất sắc như vậy, có lẽ chúng ta sớm đã có thể kết bạn rồi. Phong độ tao nhã của Bạch Y gia chủ thật sự khiến Trần Thiên Kiệt không thể nảy sinh hận ý. Nhưng Trần Thiên Kiệt vẫn không hiểu, Bạch Y gia chủ nhìn thiên thư một cái, rốt cuộc là vì điều gì? May mắn thay, ngay sau đó, Bạch Y gia chủ đã dùng hành động để trả lời Trần Thiên Kiệt. Chỉ thấy Bạch Y gia chủ nhìn về phía khu vực Đại Tần Đế quốc, bên trong thiên sát tuyến, đôi mắt dường như có thể nhìn thấu mọi thứ. Chẳng bao lâu sau, Bạch Y gia chủ mỉm cười, tìm thấy ngươi rồi. Chỉ thấy Bạch Y gia chủ búng ngón tay, một đạo ánh sáng trắng bắn nhanh về phía khu vực Bắc Cương của Đại Tần Đế quốc. Ngay sau đó, một tiếng nổ long trời lở đất vang lên từ khu vực Bắc Cương. Ánh sáng trắng tan đi, một đạo kiếm khí từ Bắc Cương xuất hiện, chém về phía Bạch Y gia chủ bên ngoài, thiên sát tuyến Nam Cương. Bạch Y gia chủ hơi mỉm cười, không hề động đậy, kiếm khí lơ lửng trước mặt hắn, bị một luồng năng lượng vô hình chặn lại, rồi tan đi. Gia chủ Bạch Y mỉm cười, hai vị cố nhân, nếu đã tìm thấy các ngươi, sao không hiện thân gặp mặt? Hừ, một tiếng kêu khẽ, vang vọng thần giới. Hai bóng người lướt qua, di chuyển giữa không trung, vượt qua cả Đại Tần Đế quốc, từ Bắc Cương khởi hành, hiện thân từ biên giới thiên sát của Nam Cương. Đến khi nhìn thấy hai người đó, đồng tử của Trần Thiên Kiệt chợt co rút. Một trong số đó chính là người quen cũ của Trần Thiên Kiệt, Đễ Tiểu Kiều. Năm đó, khi vừa quen biết Đễ Tiểu Kiều, trong mắt Trần Thiên Kiệt, y chính là tồn tại mạnh mẽ tuyệt đối. Dù Đễ Tiểu Kiều cũng đã tiến bộ qua những năm này, nhưng rõ ràng vẫn không thể so sánh với Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt hiện tại đã có thể giao chiến với cường giả nửa bước tiên thiên, còn Đễ Tiểu Kiều chỉ tỏa ra khí tức đỉnh cấp 13 giai. Ngoài Đễ Tiểu Kiều, bên cạnh còn đi cùng một nữ tử mặc áo bào xanh lục. Nữ tử đó có vài phần tương tự với Đễ Tiểu Kiều, chỉ là ánh mắt sắc bén hơn, khí chất và dáng người cũng đoan trang, khí thế hơn. Trần Thiên Kiệt lập tức nhận ra, người mà gia chủ Bạch Y muốn tìm không phải Đễ Tiểu Kiều,
mà là nữ nhân bên cạnh Đễ Tiểu Kiều. Nàng hẳn là tỷ của Đễ Tiểu Kiều, Đễ Đại Kiều. Dù sao, nếu gia chủ Bạch Y muốn tìm Đễ Tiểu Kiều, thì trước đó ở hành tỉnh U Châu, Đễ Tiểu Kiều vẫn luôn ở bên cạnh Trần Thiên Kiệt, nhưng gia chủ Bạch Y lại chưa từng lộ diện. Vậy, tại sao hắn lại tìm Đễ Đại Kiều? Đễ Đại Kiều là cường giả cảnh giới nào? Liệu có thể địch lại gia chủ Bạch Y hay không? Lúc này, tỷ muội Đễ gia chăm chú nhìn gia chủ Bạch Y. Đễ Tiểu Kiều lạnh lùng nói, Đạm Đài Bạch Y, ta và tỷ đã điều tra rõ ràng, năm đó Đễ gia bị diệt, chính là vì ngươi. Chương 4229. Gia chủ Bạch Y khẽ lắc đầu, Đễ nhị tiểu thư, ngươi nên hiểu rõ, kẻ thực sự diệt trừ Đễ gia là Phụng Thiên Giáo. Ta chỉ là điều tra ra bí mật của Đễ gia các ngươi mà thôi, ngươi hà cớ gì lại đổ hết trách nhiệm lên một mình ta? Đễ Tiểu Kiều giận dữ nói, nếu không phải ngươi cố chấp điều tra, Phụng Thiên Giáo sao biết được chuyện này? Gia chủ Bạch Y thản nhiên nói, nhiều người nói, đại kiếp nạn thần giới mới vừa nổi lên, thậm chí những vị thần sống bằng bói toán cũng chỉ dự đoán được đại kiếp nạn sắp đến trong 1-2 triệu năm gần đây. Nhưng ta đã sớm tính toán ra tất cả mọi chuyện này từ 30 triệu năm trước, mà bí mật của Đễ gia chính là tồn tại duy nhất có thể tránh khỏi đại kiếp nạn. Gia chủ Bạch Y chỉ vào Đạm Đài Tịnh Minh, nền tảng và khả năng luyện khí của Đạm Đài gia tộc ta đã vượt xa Đễ gia, nhưng trước đây ta đã từng tranh giành với Đễ gia chưa? Ta luôn hiểu rõ đạo lý nước lợi ích muôn vật mà không tranh giành, nhưng dưới đại kiếp nạn, vạn vật yên diệt, ta không thể không tính toán cho hậu thế của tộc Đạm Đài. Nghe cuộc đối thoại của hai người, Trần Thiên Kiệt càng thêm nghi hoặc trong lòng. Dưới đại kiếp nạn, vạn vật yên diệt. Đại kiếp nạn này chẳng phải là cuộc đại chiến giữa Cổ Thần Đình và Đại Tần Đế quốc sao? Nếu là cuộc đại chiến giữa hai bên, thì chắc chắn sẽ có một bên chiến thắng, không đến nỗi vạn vật yên diệt chứ. Rốt cuộc đại kiếp nạn là gì? Để Đại Kiều trong tay, rốt cuộc nắm giữ bí mật gì có thể tránh khỏi đại kiếp nạn? Nhìn gia chủ Bạch Y vẻ mặt điềm đạm chân thành, để Đại Kiều hừ lạnh một tiếng, sát khí trong mắt dần tan đi. Nàng biết, Đạm Đài Bạch Y nói sự thật. Nàng đã sớm điều tra ra sự thật. Khi đó không chỉ có Đạm Đài Bạch Y, mà còn có vài vị đại lão đều đã tính toán ra rằng sau 30 triệu năm sẽ có một đại kiếp nạn, nhưng không ai biết đại kiếp nạn này rốt cuộc là gì. Thậm chí cho đến hôm nay, cũng không ai biết đại kiếp nạn khởi nguồn từ đâu. Cổ Thần Đình dù mạnh, nhưng muốn yên diệt chúng sinh vẫn không dễ dàng như vậy. Dù cho bọn họ có thể làm được, cũng sẽ không làm như thế. Bởi vì Cổ Thần Đình tấn công Đại Tần Đế quốc là vì muốn thống trị vũ trụ trở lại. Còn khi tất cả mọi người đều không rõ ràng rốt cuộc đại kiếp là gì, các đại thế lực tự nhiên sẽ đi tìm phương pháp để tránh né đại kiếp. Vừa hay, Đễ gia lại có một bí mật như vậy. Bí mật này, dù cho hồng hoang vũ trụ hủy diệt, cũng đủ để sống sót. Bạch Y gia chủ sau khi điều tra ra chuyện này, vốn định cùng Đễ gia làm một giao dịch, bởi vì bí mật đó không chỉ có thể bảo vệ một gia tộc sống sót, mà nếu Đễ gia gật đầu, Đạm Đài gia tộc cũng có hy vọng sống sót. Ai mà biết được, tin tức lại bị lộ ra ngoài. Thần giới đột ngột xuất hiện một Phụng Thiên Giáo, cường đại đến mức khiến người ta kinh ngạc, với tốc độ sấm sét diệt trừ Đễ gia. Nhưng bí mật của Đễ gia có thể tránh được đại kiếp, lại không bị Phụng Thiên Giáo có được. Đễ gia chủ cuối cùng dùng việc thiêu đốt sinh mạng làm cái giá, để lại hai con đường chứa đựng đại khí vận cho hai nữ nhi. Một con đường là Đễ Tiểu Kiều đi trên thiên thư và tiên giới, nàng vừa vặn gặp được Trần Thiên Kiệt, mà Trần Thiên Kiệt là người ứng kiếp. Một con đường là để Đễ Đại Kiều và Bạch Khởi hoàn thành hôn ước đã định, vừa ẩn náu trong bóng tối, lại có Bạch Khởi bảo vệ, đồng thời bí mật của Đễ gia cũng đang ở trên người Đễ Đại Kiều. 30 triệu năm trước, Phụng Thiên Giáo xuất hiện từ hư không, nhưng lại đột nhiên biến mất. Ta vốn tưởng rằng bí mật của Đễ gia đã bị Phụng Thiên Giáo có được, cho nên có chút mất hứng. Bạch Y gia chủ nhìn Trần Thiên Kiệt, nhạt giọng nói, cho nên sau khi Trần Thiên Kiệt mang theo thiên thư xuất hiện, ta dù muốn có được thiên thư, nhưng cũng không nhất định phải có, cho nên những sát thủ phái đi đều thực lực tầm thường. Cho đến khi Phụng Thiên Giáo xuất hiện lần nữa. Chương 4230. Trong mắt gia chủ Bạch Y lóe lên một tia tinh mang. Mấy chục vạn năm trước, Phụng Thiên Giáo lại xuất hiện. Ta biết lý do chúng xuất hiện là bởi vì không chỉ để Tiểu Kiều trở về thần giới, để Đại Kiều cũng hiện thân. Thời cơ như vậy cũng nói lên rằng Phụng Thiên Giáo năm đó căn bản không có được bí mật của Đễ gia, lần xuất hiện này của chúng cũng là nhằm vào bí mật của Đễ gia. Nói xong, gia chủ Bạch Y trên mặt lộ ra một nụ cười. 3.000 vạn năm trước bị Phụng Thiên Giáo tranh trước, 3.000 vạn năm sau hôm nay, ta phải làm chút chuyện cho hậu nhân Đạm Đài gia tộc của ta. Nghe đến đây, Trần Thiên Kiệt lập tức hiểu rõ, trong lòng nhất thời sinh ra nhiều áy náy. Thiên thư là của Đễ gia, gia chủ Bạch Y dùng thủ đoạn đặc biệt, liền có thể từ thiên thư tìm kiếm một chút khí tức của Đễ gia.
rồi lại dùng thuật diễn toán mạnh mẽ suy diễn ra vị trí của 2 tỷ muội Đễ Gia. Bản thân 2 tỷ muội Đễ Gia ẩn náu rất tốt, đều là bởi vì mình mà bị Đạm Đài Bạch Y, vị tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần này, để mắt tới. Trần Thiên Kiệt vô cùng hối hận. Đễ Tiểu Kiều. Đễ Tiểu Kiều giơ tay ra hiệu Trần Thiên Kiệt không cần khách sáo. Đễ Tiểu Kiều rất rõ, Đạm Đài gia tộc và Phụng Thiên giáo sớm muộn gì cũng sẽ tìm thấy 2 tỷ muội các nàng. Hơn nữa không chỉ hai đại thế lực này, vì sống sót trong đại kiếp, tất cả đại thế lực đều nhất định sẽ nghĩ mọi cách để có được bí mật Đễ Gia trong tay Đễ Đại Kiều. 2 tỷ muội, một người đối ứng với người ứng kiếp, một người đối ứng với phương pháp tránh né đại kiếp. Đễ Phụ lúc lâm tử thiêu đốt sinh mệnh, có thể nói đã phí hết tâm cơ, tính toán hết thảy thiên cơ a. Đễ Đại Kiều lạnh lùng nhìn gia chủ Bạch Y, muốn bí mật trong tay ta, muốn để Đạm Đài gia tộc sống sót, đương nhiên có thể, nhưng ta muốn ngươi quỳ dưới chân ta, gọi ta là mẫu thần, đem ta làm tín ngưỡng của ngươi. Lời này vừa nói ra, khí thế trong trường lập tức biến đổi. Đạm Đài Tịnh Minh sát khí ngút trời. Đễ Đại Kiều đây là đang tìm chết, để một tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần quỳ dưới chân nàng. Đây chẳng phải là tìm chết sao? Gia chủ Bạch Y nheo mắt nói, Đễ đại tiểu thư, ngươi biết ngươi đang nói gì không? Ngươi biết hậu quả của việc sỉ nhục một cường giả tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần là gì không? Đễ Đại Kiều nói, Đạm Đài gia chủ cho rằng ta đang sỉ nhục ngươi. Không, ta chỉ nói con đường sống duy nhất. Ta hôm nay đã xuất hiện, cũng không sợ đem bí mật này công bố ra ngoài. Cái gọi là bí mật có thể tránh khỏi tai họa, chính là món bảo vật vũ trụ khác của Đễ gia ta, bên cạnh Bạch Đế Huyền Giáp, Hắc Động Bồ Đề. Đễ Đại Kiều rất rõ ràng, vì tránh khỏi tai họa mà sống sót, chắc chắn sẽ có rất nhiều thế lực mạnh mẽ tìm đến phiền phức cho nàng. Dù có Bạch Khởi bảo vệ nàng, lẽ nào một Bạch Khởi có thể chống lại nhiều thế lực mạnh mẽ như vậy trong vũ trụ này? Thà như vậy, không bằng nhân cơ hội này, đem mọi chuyện bày ra nói rõ ràng. Gia chủ Bạch Y nhíu mày, Hắc Động Bồ Đề. Đễ Đại Kiều nói, không sai, một khi tai họa giáng lâm, chúng sinh yên diệt, vũ trụ tan vỡ, tất cả sinh linh sống trong vũ trụ hồng hoang đều phải chết, bao gồm cả sáng thế thần. Nhưng có Hắc Động Bồ Đề thì khác, Hắc Động Bồ Đề thực chất là một bảo vật vũ trụ cứu mạng, thiên về loại hỗ trợ, có thể dung hợp vũ trụ bên trong một người vào đó. Gia chủ Bạch Y nhíu mày nói, ý của ngươi là gì? Chương 4231, Đễ Đại Kiều nói, mặc dù các vị sáng thế thần có vũ trụ bên trong cơ thể, nhưng bản thân vẫn sống trong vũ trụ hồng hoang, ngay cả trưởng quầy xương ở cấm khu, người có thể hiện thực hóa vũ trụ bên trong ra thế giới bên ngoài, cũng không thể thoát khỏi sự trừng phạt của thiên đạo. Nhưng Hắc Động Bồ Đề thì khác, Hắc Động Bồ Đề có thể thoát khỏi vũ trụ hồng hoang. Đến lúc đó, chỉ cần dung hợp vũ trụ bên trong của một người vào Hắc Động Bồ Đề, cùng Hắc Động Bồ Đề thoát khỏi vũ trụ hồng hoang, như vậy liền có thể tránh khỏi tai kiếp yên diệt của vũ trụ hồng hoang. Lời này vừa nói ra, gia chủ Bạch Y lập tức hiểu. Trần Thiên Kiệt tuy không phải sáng thế thần, nhưng cũng mơ hồ đã nghĩ thông suốt một vài điều. Những lời vừa nãy Đễ Đại Kiều nói, quả thật không phải bất kính. Theo ý Đễ Đại Kiều, khi tai kiếp ập đến, chỉ có vũ trụ bên trong của một người có thể sống sót, có thể nhờ cậy Hắc Động Bồ Đề để tránh khỏi tai kiếp yên diệt của chúng sinh. Còn những người khác muốn sống sót, liền phải quy phục Đễ Đại Kiều, trở thành thần dân của vũ trụ bên trong Đễ Đại Kiều. Đến lúc đó, Đễ Đại Kiều sẽ là thần của tất cả những người sống sót, là niềm tin duy nhất của tất cả mọi người. Bởi vì khi những người khác trở thành thần dân của Đễ Đại Kiều, thì trong vũ trụ bên trong của nàng, Đễ Đại Kiều sẽ có thể ngôn xuất pháp tùy. Nàng sẽ là thần duy nhất. Đạm Đài Tịnh Minh đột nhiên hừ lạnh, chẳng lẽ không thể tạm ẩn náu trong vũ trụ bên trong của ngươi sao? Trần Thiên Kiệt nhướng mày, đúng vậy. Trong chiến đấu, có thể dùng vũ trụ bên trong để nuốt chửng những người khác, cũng không nhất định phải để người khác trở thành thần dân của vũ trụ đó. Đễ Đại Kiều hừ nói, tạm ẩn náu, vũ trụ hồng hoang bị hủy, chúng sinh yên diệt, bản nguyên vũ trụ vỡ vụn, dù là trốn vào vũ trụ bên trong của ta, chỉ cần là sinh linh của vũ trụ hồng hoang, liền chắc chắn sẽ bị liên lụy. Nghe vậy, Đạm Đài Tịnh Minh sững sờ, rồi im lặng. Đúng vậy, vũ trụ sáng thế thần là do dung hợp bản nguyên vũ trụ, tiên thiên và hậu thiên sáng thế thần là những kẻ đã lĩnh ngộ được sức mạnh bản nguyên. Thượng cổ đại thần là những kẻ nắm giữ thần giới và sức mạnh thiên đạo, lực lượng của vũ trụ hồng hoang. Một khi vũ trụ hồng hoang và quy luật thiên đạo đều bị hủy diệt, tất cả thượng cổ đại thần và sáng thế thần đều sẽ chết. Vì vậy, bọn chúng phải thực sự trở thành thuộc nhân trong vũ trụ của Đễ Đại Kiều, mượn sức mạnh bản nguyên trong vũ trụ của Đễ Đại Kiều để sống sót. Nhưng như vậy, những kẻ sống sót cũng phải quy phục Đễ Đại Kiều, bởi khi tất cả trở thành thuộc nhân của Đễ Đại Kiều, thì trong vũ trụ của Đễ Đại Kiều sẽ trở thành tồn tại vô địch.
Gia chủ Bạch Y khẽ gật đầu, không trách được ngươi dám chủ động hiện thân, nói những chuyện này ra. Những thế lực muốn tránh khỏi tai họa tất nhiên sẽ có tính toán riêng. Tuy nhiên, gia chủ Bạch Y đổi giọng, đột ngột nhìn về phía Để Đại Kiều, lạnh lùng nói, nếu ta đoạt lấy Hắc Động Bồ Đề, khi tai họa ập đến, ta chính là thần duy nhất của thế giới mới. Không khí lập tức căng thẳng. Để Đại Kiều ngang kiếm trước mặt, trầm giọng nói, Đạm Đài Bạch Y, ta đã dung hợp vũ trụ bên trong vào Hắc Động Bồ Đề rồi, ngươi đến muộn. Gia chủ Bạch Y cười khẩy, đến muộn. Thật sao? Nhưng nếu giết ngươi, Hắc Động Bồ Đề sẽ trở thành vật vô chủ. Ngay khi nói xong, gia chủ Bạch Y kết ấn, bằng hai tay, trực tiếp triển khai vũ trụ bên trong, muốn thu Để Đại Kiều vào trong đó. Bởi vì Để Đại Kiều cũng tỏa ra khí tức của tiên thiên sáng thế thần. Chỉ giết Để Đại Kiều là vô ích. Để Đại Kiều có thể liên tục hồi sinh, duy nhất chỉ có thu Để Đại Kiều vào vũ trụ bên trong. Sau đó lợi dụng điều đó để hủy diệt vũ trụ bên trong của Để Đại Kiều, mới có thể thực sự tước đoạt Hắc Động Bồ Đề. Thấy vậy, đồng tử của Để Đại Kiều co rút, cao giọng kêu, Bạch Khởi, rầm, một đạo kiếm quang ngang qua Đại Tần Đế quốc, cuốn theo khí thế tử vong khủng khiếp, chém về phía gia chủ Bạch Y. Chương 4232. Ánh kiếm này chỉ dài 3 thước, nhưng lại khiến đồng tử của gia chủ Bạch Y co rút mạnh. Hắn dường như từ trong kiếm khí này cảm nhận được vô tận vong hồn, chỉ riêng khí tức tỏa ra từ ánh kiếm, liền như khiến người ta nhìn thấy núi xác biển máu, thậm chí cả bầu trời cũng trở nên đỏ thẫm. Đây là kiếm của Bạch Khởi. Chỉ có sát thần Bạch Khởi mới có thể vung ra kiếm pháp như vậy. Gia chủ Bạch Y lập tức thu hồi vũ trụ bên trong, vung tay lớn, tay áo trắng, như tuyết bỗng nhiên biến lớn, như núi sông hồ ầm đánh về phía kiếm khí kia. Ầm một tiếng, một luồng năng lượng vô hình lan tỏa ra. Để Đại Kiều giúp Để Tiểu Kiều đỡ được chấn động năng lượng, Đạm Đài Tịnh Minh, Trần Thiên Kiệt, Liêu Văn cùng với Từ Tuyết 4 người thì bị hất văng ra. 4 người xem như bị liên lụy. Ngay sau đó, vùm, một thân ảnh uy vệ xuất hiện trong hư không. Hắn cứ thế tĩnh lặng đứng trước mặt Để Đại Kiều và Để Tiểu Kiều, tựa như một ngọn núi cao không thể vượt qua, có thể che chắn cho hai người khỏi mọi phong ba và nguy hiểm. Để Tiểu Kiều mắt sáng lên, ca rể. Trên mặt Để Đại Kiều lộ ra một nụ cười nhẹ nhõm. Có Bạch Khởi ở đây sẽ không có nguy hiểm, bởi vì Bạch Khởi và gia chủ Bạch Y đều là tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần. Hơn nữa, sát ý của Bạch Khởi còn mạnh mẽ hơn. Nếu thực sự giao chiến, có lẽ hắn còn hơn một bậc. Từ Tuyết bước lên, cung kính nói, Nguyên soái. Bạch Khởi gật đầu. Trần Thiên Kiệt và Liêu Văn cũng nhìn về phía Bạch Khởi. Liêu Văn là con nuôi của Chấn Đông Vương. Đây là lần đầu tiên hắn gặp được người ngang hàng với phụ thân nuôi của mình. Sát thần, thật là một danh hiệu bá khí. Hơn nữa, danh hiệu này không phải ai đó ban tặng, mà là Bạch Khởi dùng chính sát khí của mình để giành được. Đừng nói đến dị tộc, ngay cả cổ thần đình, ai nghe đến danh hiệu Bạch Khởi mà không run sợ. 8 vị thần bộc ẩn nấp, khi thấy Bạch Khởi xuất hiện, chân đã bắt đầu run rẩy. Đặc biệt là Bạch Khởi không biết cố ý hay vô ý, bất chợt liếc nhìn về phương hướng của họ, khiến 8 người càng thêm cảm thấy linh hồn run rẩy. Tuy nhiên, Bạch Khởi không để ý đến 8 vị thần bộc kia, mà ánh mắt lại hướng về Đạm Đài Bạch Y, nhạt giọng nói, ra tay với 2 tiểu cô nương, Đạm Đài gia chủ không cảm thấy mất thể diện sao? Đạm Đài Bạch Y chào phúng, Bạch Đại Nguyên soái đã nổi danh từ thời cổ thần đình, lại làm đạo lữ và anh rể của 2 tiểu cô nương, ngươi mới là người mất thể diện. Lời nói vừa dứt, mắt Bạch Khởi bỗng thu lại, cả vũ trụ ngay lập tức nhuốm màu đỏ như máu. Ở trong đó, Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy linh hồn đau nhói. Bạch Khởi lạnh lùng nói, nếu không phải đại đế có lệnh, trong đại kiếp này, Đại Tần không được tự tương tàn. Hôm nay, ta nhất định giết ngươi. Đạm Đài Bạch Y khẽ hừ một tiếng, Bạch Đại Nguyên soái quá đánh giá cao bản thân rồi. Bạch Khởi bước lên một bước, thử xem. Đạm Đài Bạch Y nheo mắt, thử thì thử. Sát ý giữa hai người va chạm vào nhau, trực tiếp tạo thành một cơn lốc vô hình trong hư không. Nơi cơn lốc đi qua, mỗi người đều cảm thấy tuyệt vọng, như không đường sống. Nếu hai người này thật sự động thủ, dư ba năng lượng sẽ khiến ngay cả Trần Thiên Kiệt, người đang mặc bạch đế huyền giáp, cũng không thể chống đỡ được. Hai vị. Ngay lúc này, một giọng nói trầm tĩnh mà uy nghiêm vang lên, kẻ thù lớn đang ở trước mắt, hà cớ gì phải tự gây bất hòa. Một bóng người khác xuất hiện trong hư không. Người này mặc mãng bào, y vũ cao lớn, cao tới 9 thước, trông như một tòa tháp đồng đúc. Nhìn thấy người này, Liêu Văn lập tức bước lên hành lễ, nghĩa phụ. Nghĩa phụ. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày. Rõ ràng, người mặc mãng bào này chính là đệ ruột của bệ hạ đương triều, cũng là một trong 2 đại nguyên soái, Chấn Đông Vương. Chương 4233. Chấn Đông Vương gật đầu, rồi ánh mắt hướng về Bạch Khởi và Đạm Đài Bạch Y. Không cần 2 vị nể mặt ta, nhưng 2 vị nên nể mặt đại đế.
Hôm nay, ai nếu động thủ, kẻ đó chính là kẻ địch của ta, hoàng tộc Đại Tần. Trấn Đông Vương nói với giọng rất cứng rắn, không giống như đang đến khuyên giải, mà giống như đang dạy dỗ trẻ con. Tuy nhiên, Trấn Đông Vương vừa nhắc đến đại đế, lại vừa nhắc đến hoàng tộc Đại Tần, nên Bạch Khởi và Đạm Đài Bạch Y cũng không dám tùy tiện hành động. Đạm Đài Bạch Y hừ lạnh một tiếng, nhìn về Để Đại Kiều. Để tiểu thư, ta tin rằng chúng ta còn gặp lại. Nói xong, Đạm Đài Bạch Y thi lễ với Trấn Đông Vương, rồi dẫn theo Đạm Đài Tịnh Minh rời đi. Để Tiểu Kiều thở phào nhẹ nhõm. Bạch Khởi biểu tình lạnh lùng, hoàn toàn không có bất kỳ gợn sóng nào vì sự xuất hiện của Trấn Đông Vương. Trấn Đông Vương mỉm cười nhạt, Bạch huynh, chúng ta đã nhiều năm không ra tay rồi, mắc vài tên tiểu tặc chơi đùa, sao? Lời này vừa dứt, 8 vị thần mộc ẩn nấp trong bóng tối lập tức cảm thấy không ổn. Chạy! 8 người nhanh chóng sử dụng dịch chuyển tức thời để rời đi, nhưng đã quá muộn. Trấn Đông Vương và Bạch Khởi bước một bước triển khai vũ trụ, mỗi người thu 4 người vào bên trong. Ở một hành tinh công nghệ xa xôi đã bị hủy diệt, linh hồn tôn giả tức giận đến nghiến răng, khốn kiếp, khốn kiếp, khốn kiếp. Hắn tuy có khả năng dịch chuyển tức thời đến đó, nhưng đối phương là ai? Đó chính là Trấn Đông Vương và sát thần Bạch Khởi a. Hai người này, vào thời kỳ cổ thần đình còn nắm giữ thần giới, đã khiến các cổ thần kinh hoàng, giờ đây để linh hồn tôn giả một mình đối mặt với hai sát tinh này sao? Vì vài tên thần bọc, linh hồn tôn giả vẫn không muốn mạo hiểm. Dù có thể hồi sinh, nhưng chỉ cần bị giết, tất cả bảo vật và nền tảng của hắn sẽ trở thành của người khác. Tuy nhiên, cái chết của các thần mộc đối với linh hồn tôn giả mà nói là một tổn thất lớn. Linh hồn tôn giả chỉ cảm thấy tim mình như đang nhỏ giọt máu. Linh hồn tôn giả hít sâu một hơi, trầm giọng nói, nên đi diện kiến thần đế rồi. Bên ngoài thiên sát tuyến, 8 thần mộc kia trong vũ trụ bên trong của Bạch Khởi và Trấn Đông Vương chẳng gây nổi một chút sóng gió nào, bị cả hai trực tiếp tiêu diệt. Danh tiếng của hai đại nguyên soái này không phải hư danh. Chẳng bao lâu sau, cả hai lại xuất hiện trong hư không. Bạch Khởi vẫn im lặng như trước, dường như có chút bất hòa với Trấn Đông Vương, nhưng Trấn Đông Vương lại nở nụ cười tươi tắn, đến bên cạnh tỷ muội Để Gia. Bạch Khởi nói, đi thôi. Để Đại Kiều gật đầu. Lúc này, Để Tiểu Kiều nói, đợi một chút, ta muốn cáo biệt Trần Thiên Kiệt. Để Đại Kiều và Bạch Khởi nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Cả hai cũng biết, Trần Thiên Kiệt là người ứng kiếp, nhưng theo tính toán, đại kiếp đã đến, Trần Thiên Kiệt hiện tại lấy gì để đối phó với đại kiếp? Cuối cùng, con đường sống duy nhất chỉ có vũ trụ bên trong của Để Đại Kiều và Hắc Động Bồ Đề. Tuy nhiên, Để Tiểu Kiều và Trần Thiên Kiệt là cố giao, nói vài câu cũng là lẽ thường. Bạch Khởi nói, vậy chúng ta đi trước. Để Tiểu Kiều nói, vâng, tỷ phu. Bạch Khởi nắm lấy tay Để Đại Kiều, bước ra một bước, biến mất không dấu vết. Từ Tuyết trở về bên ngoài trấn Nam Thành, triệu tập đại quân, đi theo sau. Để Tiểu Kiều thì cùng Trần Thiên Kiệt đứng trong hư không, đơn giản nói chuyện vài câu. Để Tiểu Kiều nói, ngươi hẳn đã mở trang thứ 8 của thiên thư rồi chứ? Trần Thiên Kiệt gật đầu nói, nếu không có thiên thư, ta cũng không thể tiến bộ nhanh như vậy. Ta đối với Để cô nương và Để gia là mang lòng biết ơn. Chỉ là ta rất tò mò, trang thứ 9 là gì? Chương 4234. Nghe vậy, Để Tiểu Kiều lắc đầu, nếu ta nói, ta cũng không biết, ngươi có tin không? Trần Thiên Kiệt nhíu mày, ngươi cũng không biết. Để Tiểu Kiều gật đầu, đúng vậy. Năm đó khi nhà Để bị diệt môn, phụ thân đã dùng cách thiêu đốt sinh mạng để tính ra 2 con đường sống. Một con đường sống ở trên người tỷ ta, con đường sống còn lại chính là thiên mệnh. Phụ thân bảo ta ẩn náu trong thiên thư, tùy duyên phiêu bạc, tự sẽ gặp gỡ thiên mệnh. Còn thiên thứ 3 của thiên thư, duy chỉ có ấn phong ở trang thứ 9, là ta cũng không thể mở ra, bởi vì ấn phong đó, phụ thân đã dùng giọt máu cuối cùng để thiết lập. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày. 2 con đường sống. Một trong 2 con đường sống đã rất rõ ràng, chính là Hắc Động Bồ Đề trên người Để Đại Kiều. Con đường sống còn lại, liệu thân phận người ứng kiếp của chính mình có liên quan đến cơ duyên ẩn chứa trong trang thứ 9? Dừng lại một chút, Trần Thiên Kiệt hỏi, đúng rồi, ta còn có một việc không hiểu. Để Tiểu Kiều nói, việc gì? Trần Thiên Kiệt nói, các ngươi vừa rồi thảo luận về đại kiếp, đã nói đại kiếp giáng lâm, chúng sinh yên diệt, vũ trụ sụp đổ. Nhưng nếu đại kiếp chỉ là cổ thần đình tấn công Đại Tần Đế quốc, thì không nên đến mức như vậy chứ. Để Tiểu Kiều gật đầu nói, cổ thần đình và Đại Tần Đế quốc chắc chắn sẽ có một phương chiến thắng, nhưng tất cả kết quả mà Tiên Thiên Sáng Thế Thần tính toán đều giống nhau, chính là đại kiếp giáng lâm, chúng sinh yên diệt, vũ trụ sụp đổ. Đến nay vẫn chưa ai biết rốt cuộc là nguyên nhân gì dẫn đến điều đó. Nhưng cổ thần đình lại xuất hiện vào thời điểm đại kiếp giáng lâm, cho nên Đại Tần Đế quốc hiện tại cần làm chính là diệt cổ thần đình.
Thời điểm họ xuất hiện, thật sự quá trùng hợp. Quá trùng hợp. Liệu Cổ Thần Đình tấn công Đại Tần Đế quốc, ngoài việc báo thù, còn có mục đích khác? Cổ Thần Đình có biết điều gì đó không? Nể Tiểu Kiều nói, Trần Thiên Kiệt, tiếp theo ngươi phải cẩn thận mọi việc. Nguyệt Cung Cổ Thần mà ngươi giết là con trai của linh hồn tôn giả. Mà linh hồn tôn giả tu luyện là con đường linh hồn, hơn nữa là đệ nhất cường giả của con đường này, đồng thời còn là một vị tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần. Vừa rồi hai đại nguyên soái giết, chính là thần mộc của linh hồn tôn giả. Ngươi giết con trai hắn chắc chắn sẽ giết ngươi. Lời này vừa nói ra, lòng Trần Thiên Kiệt lập tức căng thẳng. Bị một cường giả như vậy để mắt đến, tuyệt đối không phải tin tốt lành gì. Xem ra, mình phải nhanh chóng đột phá sáng thế thần mới được. Trần Thiên Kiệt nói, được, ta sẽ chú ý. Để Tiểu Kiều lại hàn huyên với Trần Thiên Kiệt vài câu, rồi rời đi. Trần Thiên Kiệt thì trở về Trấn Nam Thành, triệu tập Mạnh Tráng và những người khác, rồi lại lần nữa tiến vào Tây Cương. Hư không, chỉ còn lại Trấn Đông Vương và Liêu Văn. Trấn Đông Vương nhìn Liêu Văn, sắc khí có phần giảm sút, nhạt giọng nói, sao thế, lòng tin bị đánh động rồi. Liêu Văn khẽ cúi đầu, hắn tự cho rằng đệ nhất thiên tài thần giới cuối cùng sẽ là của mình, không ngờ trong một trận chiến này lại xuất hiện hai thiên tài có thể áp chế hắn. Đạm Đài Tịnh Minh cũng được thôi, nhưng Trần Thiên Kiệt, kẻ thù không đội trời chung này, lại mạnh hơn hắn tưởng tượng rất nhiều. Bây giờ hắn thậm chí còn không có tư cách làm đối thủ của Trần Thiên Kiệt. Trấn Đông Vương nhạt giọng nói, ta đã từng nói, người ngoài còn có người ngoài, trên trời còn có trời trên. Ngươi cả ngày ở Đông Cương, tầm nhìn tự nhiên bị hạn hẹp. Tiếp theo, ngươi có ý gì? Liêu Văn hít sâu một hơi, rồi nói, ta muốn tham gia một cuộc khảo nghiệm. Trấn Đông Vương đầu tiên khựng lại, sau đó lập tức hiểu ý của Liêu Văn. Với thực lực và địa vị của Liêu Văn, việc rèn luyện ở Đông Cương là vô nghĩa. Hơn nữa, đại kiếp đã đến, cũng không có đủ thời gian để Liêu Văn trưởng thành. Chương 4235. Muốn nhanh chóng vượt qua Trần Thiên Kiệt và Đạm Đài Tịnh Minh thì cần có cơ duyên. Mà cuộc khảo nghiệm mà Liêu Văn nói đến chính là một cơ duyên to lớn. Cuộc khảo nghiệm của một trong ba vị vũ trụ sáng thế thần, huyết mạch mạnh nhất của hỗn độn hồng hoang dị thú. Trấn Đông Vương nói, vậy ngươi có biết cuộc khảo nghiệm của hỗn độn hồng hoang dị thú đến nay vẫn chưa có ai sống sót trở về không? Liêu Văn chậm rãi ngẩng đầu, ánh mắt càng thêm kiên. Năm đó, khi ta đi minh giới, những người con khác của ngài cũng đều cho rằng ta không thể sống sót trở ra. Nhìn Liêu Văn kiên quyết trước mắt, Trấn Đông Vương đột nhiên cười ha hả. Chính vì hắn thu tiểu gia hỏa này làm con nuôi, là vì nhìn trúng sự dẻo dai và tiến thủ gần như điên cuồng của hắn sao? Trấn Đông Vương cười nói, rất tốt, Liêu Văn, ngươi còn dẻo dai hơn ta tưởng tượng. Đi, hy vọng lần này ngươi vẫn có thể tạo ra kỳ tích. Trong mắt Liêu Văn, vẻ điên cuồng càng thêm mãnh liệt. Vâng. Tây Cương, Trấn Tây Thành. Hôm nay, 100 tỷ tướng sĩ của Trấn Tây Thành đều ngẩng đầu, nhìn bảng phong tướng ngang trời kia. Bảng phong tướng, theo bảng phong tướng, được xác định một lần mỗi triệu năm. Hôm nay là ngày cuối cùng. Chỉ còn 1 canh giờ nữa, bảng phong tướng của Đại Tần Đế quốc sẽ được định lại. Họ đang mong đợi Tây Cương sẽ sinh ra một đệ nhất thập đại tướng quân. Mặc dù trên bảng phong tướng, Trần Thiên Kiệt đã dẫn đầu từ lâu, nhưng cho đến phút cuối cùng, không ai dám lơ là. Ông, cuối cùng, bảng phong tướng phát ra một ánh sáng vàng trói lọi. Thời gian đã đến, bảng phong tướng đã được định hình. Trần Thiên Kiệt cao ngự bảng đầu, chính là đệ nhất thập đại tướng quân của Đại Tần Đế quốc thế hệ mới, chính thức thay thế Triệu Phá Quân. Liêu Văn xếp hạng thứ 2. Bởi vì Triệu Phá Quân đã thân vong, nên Linh Ngọc xếp hạng thứ 3. Linh Ngọc có chút cảm khái, lần trước bản danh tướng định hình, ta dù sao cũng là đại tướng quân xếp hạng thứ 2, không ngờ Triệu Phá Quân chết rồi, ta lại rớt xuống thứ 3. Quả nhiên Giang Sơn thay đổi, người tài xuất hiện liên tục. Tuy nhiên, Linh Ngọc rất vui mừng cho Trần Thiên Kiệt. Cả Trấn Tây Thành đều bùng nổ một tràng hò reo vang dội. Đặc biệt là Hổ Bôn Quân. Bởi vì Trần Thiên Kiệt là chỉ huy trực thuộc của họ, nên Trần Thiên Kiệt trở thành đệ nhất thập đại tướng quân. Mỗi một binh sĩ Hổ Bôn Quân đều cảm thấy vinh dự. Sau này, Hổ Bôn Quân sẽ trở thành một đội quân có đãi ngộ tốt nhất, khiến người khác ngưỡng mộ nhất trong toàn bộ Đại Tần Đế quốc. Mặc dù trên thập đại tướng quân còn có 2 vị nguyên soái, nhưng 2 vị nguyên soái không giống như các tướng quân chỉ huy quân đội trực thuộc. Bên cạnh 2 vị nguyên soái đều là quân hộ vệ, cao tại thượng, thống soái tam quân. Cho nên, Hổ Bôn Quân có thể nói là một bước lên trời. Lúc này, trên trời lóe lên một đại trận hình sao lục giác. Linh Ngọc nheo mắt, là trận truyền tống. Hô! Ngay sau đó, một chiến binh mặc giáp đen xuất hiện giữa không trung. Linh Ngọc kinh hãi, là Hắc Long vệ. Trần Thiên Kiệt nhướng mày hỏi, Linh Ngọc tướng quân, Hắc Long vệ là gì? Linh Ngọc trầm giọng nói, trong thức bộ bát ti,
có một thú cung ti phụ trách bảo vệ Hàm Dương cung. Và bên trong thú cung ti có một nhánh ẩn nấp, không chịu sự chỉ huy của ti trưởng thú cung ti Lưu Càn Khôn, đó chính là Hắc Long vệ. Đội ngũ này không chỉ không phải nghe lệnh Lưu Càn Khôn, thậm chí còn vượt lên trên Lưu Càn Khôn, bởi vì họ trực tiếp báo cáo với đại đế, là thuộc hạ thân tín bảo vệ đại đế. Tuy chỉ có 18 người, nhưng mỗi người đều có cảnh giới sáng thế thần. Chương 4236. Nghe vậy, vẻ mặt của Trần Thiên Kiệt trở nên kính trọng. Đây là cận vệ thân tín của đại đế, vậy nên khi ở bên ngoài, mỗi vệ binh Hắc Long đều đại diện cho quyền uy của đại đế. Trần Thiên Kiệt, Linh Ngọc, Mạnh Tráng, Khinh Sa tướng quân, Bình Ca, Ưu tướng quân, 5 người bay lên nghênh đón. 5 người đồng thời chắp tay hành lễ. Ánh mắt khinh miệt của chiến binh Hắc Giáp lướt qua 5 người, cuối cùng dừng lại trên Trần Thiên Kiệt, trầm giọng nói: theo chỉ dụ của đại đế, sắc phong Hổ Bôn tướng quân Trần Thiên Kiệt làm thống lĩnh 10 đại tướng của Đại Tần đế quốc, liệt vào hàng võ tướng nhất phẩm, đồng thời theo ta về đế đô, lĩnh thưởng từ bệ hạ. Nghe vậy, cả Tây Cương đều sôi sục. Quân Hổ Bôn càng nên đầu gần như chạm trời. Ánh mắt của Trần Thiên Kiệt cũng tràn đầy nhiệt huyết. Hắn biết phần thưởng từ bệ hạ chắc chắn là công pháp có thể tu luyện đến cảnh giới sáng thế thần. Bởi vì có tinh thạch hỗn độn, Trần Thiên Kiệt chỉ cần tu luyện có thể đạt đến hậu thiên cảnh mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Bởi vì vũ trụ hồng hoang được ban tặng đại vận, hắn còn có thể thông qua tu luyện đạt đến tiên thiên cảnh mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Có được công pháp này, thực lực của Trần Thiên Kiệt sẽ được nâng lên một tầm cao mới trong thời gian ngắn. Trần Thiên Kiệt cúi người hành lễ, chiến binh Hắc Giáp vung tay, một khe nứt xé toạc không gian. Trần tướng quân, người trước cáo biệt với các tướng quân đi. Bệ hạ nói, lần này về đế đô, ngươi e rằng không có thời gian quay lại Tây Cương trong thời gian ngắn. Trần Thiên Kiệt khựng lại, sau đó hiểu ra. Chuyến đi Tây Cương lần này vốn là một cuộc khảo nghiệm của đại đế đối với Trần Thiên Kiệt, muốn xem Trần Thiên Kiệt có đủ tư cách làm người gánh chịu kiếp nạn hay không. Bởi vì Trần Thiên Kiệt đã hoàn thành, nên không chỉ có Trần Thiên Long bồi dưỡng hắn, đại đế cũng sẽ bồi dưỡng hắn. Tránh né hạo kiếp hố đen bồ đề và người gánh chịu kiếp nạn giải quyết hạo kiếp, vốn là hai cơ hội duy nhất. Trần Thiên Kiệt e rằng sẽ phải trải qua một thời gian tu luyện dài đằng đẵng tại đế đô. Nghĩ đến điều này, Trần Thiên Kiệt lập tức cáo biệt Linh Ngọc tướng quân cùng những người khác. Sau đó lại đi nói vài câu đơn giản với 3 phó thống lĩnh của Hổ Bôn quân. Chỉ nói rằng khi mình xuất quan, nhất định sẽ trở lại Tây Cương, tiếp tục dẫn dắt họ tác chiến. Sau khi cáo biệt mọi người, Trần Thiên Kiệt mới theo chiến binh Giáp Đen rời đi. Nhìn theo bóng lưng Trần Thiên Kiệt rời đi, 4 người Linh Ngọc cảm thấy trăm ngàn cảm xúc dâng trào. Trần Thiên Kiệt của hiện tại vẫn còn có thể đoạt lấy vị trí đầu bảng trong bảng danh tướng. Không biết lần gặp mặt tiếp theo, hắn sẽ mạnh đến mức nào. Mạnh Tráng biểu môi, tương lai chắc chắn là thiên hạ của Trần Thiên Kiệt. Đế đô, Hàm Dương cung. Chiến binh Giáp Đen trực tiếp dịch chuyển Trần Thiên Kiệt đến Hàm Dương cung. Trên đại điện, một vị đế vương uy vũ trong bộ long bào màu đen đang cao ngồi ở vị trí chủ tọa, lặng lẽ chờ đợi sự xuất hiện của Trần Thiên Kiệt. Chiến binh Giáp Đen lui lại, Trần Thiên Kiệt bước lên phía trước, quỳ một chân xuống hành lễ, Mạc tướng bái kiến bệ hạ. Đại đế chậm rãi vẫy tay, người đứng lên đi. Một luồng lực lượng vô hình nâng Trần Thiên Kiệt lên. Sau khi Trần Thiên Kiệt đứng dậy, đại đế cũng đứng dậy khỏi long ỷ, chậm rãi nói, chuyến đi Tây Cương vừa rồi, trẫm khá hài lòng với biểu hiện của ngươi. Những nhi hoặc trong lòng ngươi hẳn đã có được câu trả lời rồi chứ. Trần Thiên Kiệt khẽ gật đầu. Chuyến đi Tây Cương đã khiến Trần Thiên Kiệt xác định được lập trường của mình, kiên định đứng về phía Đại Tần đế quốc. Ngoài ra, Trần Thiên Kiệt cũng cuối cùng đã biết vì sao Đạm Đài gia tộc luôn tìm mình gây rắc rối, muốn có được thiên thư nhưng lại không thật sự giết mình. Đồng thời, Trần Thiên Kiệt cũng hiểu được tầm quan trọng của người ứng kiếp. Vai của mình đang gánh vác một trách nhiệm rất nặng nề. Chương 4237. Thủy Hoàng đại đế hỏi, ngươi có nghi vấn nào khác không? Trần Thiên Kiệt đáp, thưa bệ hạ, có. Không chỉ có vậy, còn có 2 điều. Thủy Hoàng đại đế nói. Trần Thiên Kiệt lập tức cung kính nói, bệ hạ, thần tò mò, tại sao ta lại là người gánh chịu kiếp nạn? Thủy Hoàng đại đế nhếch mép cười, trong bóng tối, mọi thứ đều có định số. Nho gia coi trọng biết mệnh trời, đạo gia coi trọng đạo pháp tự nhiên. Ngươi là người ứng kiếp, chẳng qua chỉ là một lần suy diễn của lão tổ Trần Thiên Long và vị quân sư Tiềm Long của hắn thôi. Tất cả đều là ý trời, tất cả đều là định mệnh, không có vì sao, chỉ có làm được hay không thôi. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt cảm thấy áp lực càng lớn. Nếu nói rằng tai ương của thần giới chỉ đơn thuần là cổ thần đình tấn công Đại Tần đế quốc, Trần Thiên Kiệt tự nghĩ rằng mình vẫn có thể đóng góp một phần sức lực miễn cưỡng xứng đáng với thân phận người gánh chịu kiếp nạn. Nhưng giờ hắn đã biết,
Tai ương của thần giới là sự hủy diệt của vũ trụ hồng hoang, sự sụp đổ của bản nguyên vũ trụ, sự diệt vong của vạn vật yên diệt. Ngay cả sáng thế thần cũng không thể giải quyết được chuyện này, một tên tiểu tốt như mình lấy gì ra mà giải quyết. Trần Thiên Kiệt thở dài, lại hỏi, bệ hạ, vậy người có biết tai ương rốt cuộc là do nguyên nhân gì gây ra không? Thủy Hoàng Đại Đế dừng lại một chút, rồi nói, với tư cách là sáng thế thần, đã hòa nhập vào bản nguyên vũ trụ, tự nhiên có một số cảm ứng. Nhưng cụ thể và cảm ứng có nhất quán hay không, vẫn cần dùng sự thật để chứng minh. Vu. Lời này vừa nói ra, trong lòng Trần Thiên Kiệt dấy lên những đợt sóng kinh hoàng. Quả nhiên, Thủy Hoàng Đại Đế quả nhiên là sáng thế thần. Như vậy, Trần Thiên Kiệt biết được sáng thế thần đã có 4 vị. Thủy Hoàng Đại Đế vẫy tay, một đạo quang mang đen hiện lên, nhập vào mi tâm Trần Thiên Kiệt. Đây là phần thưởng mà ta đã hứa sẽ cho ngươi. Về việc tai ương rốt cuộc là gì, hiện tại vẫn chưa xác minh được, nói cho ngươi cũng vô ích, vì phỏng đoán đó thực sự quá hoang đường. Điều ngươi cần làm bây giờ là cố gắng tu luyện, đột phá, trở nên mạnh mẽ, như vậy mới xứng đáng với danh hiệu người gánh chịu kiếp nạn. Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy đầu óc đột nhiên chấn động, tất cả những gì trước mắt đều trở nên hỗn loạn, một lượng lớn thông tin điên cuồng tràn vào trong đầu hắn. Công pháp. Đây là công pháp mà Đại Đế tu luyện, 4 chữ lớn, đầu tiên khắc dấu ấn vào sâu trong linh hồn của Trần Thiên Kiệt. Thiên Địa Đồng Thọ, môn công pháp này tên là Thiên Địa Đồng Thọ. Trần Thiên Kiệt ngây ngốc đứng tại chỗ, chỉ riêng việc hấp thụ lượng lớn thông tin này đã mất trọn 3 ngày 3 đêm. Đại Đế không nói một lời, chỉ lặng lẽ nhìn Trần Thiên Kiệt, lặng lẽ đồng hành cùng người ứng kiếp này. Không biết đã qua bao lâu, Trần Thiên Kiệt đột nhiên lắc đầu, cuối cùng tỉnh táo lại, sự hỗn loạn trước mắt tan biến, thay vào đó là vẻ kinh ngạc sâu sắc. Trong Thiên Địa Đồng Thọ, không chỉ truyền thụ cách đột phá hậu thiên sáng thế thần, mà còn truyền thụ cách xây dựng vũ trụ bên trong cơ thể, để có thể tăng cường sức mạnh gia trì của vũ trụ bên trong lên mức tối đa. Còn có cách vận dụng cảnh giới tiên thiên, cùng vô vàn chi tiết, thậm chí còn có giới thiệu sơ lược về phương pháp của sáng thế thần. Đây không chỉ là một môn công pháp tu luyện, mà còn là một cuốn sách hướng dẫn tu luyện cấp bậc sáng thế thần. Trần Thiên Kiệt đột nhiên quỳ một gối xuống đất, bái tạ Đại Đế, ân tình này thật sự quá nặng. Đại Đế vẫy tay, một lần nữa dùng một lực lượng vô hình nâng Trần Thiên Kiệt lên. Tiếp theo, ngươi cứ tu luyện trong cung điện của ta đi. Trần Thiên Kiệt khựng lại, tu luyện ở đây. Đại Đế khẽ cười, ngươi vừa mới nắm bắt thông tin, đã dùng 3 ngày 3 đêm, nhưng trên thực tế, để nắm bắt những thông tin này, cần 9.000 ngày đêm. Lời này vừa nói ra, Trần Thiên Kiệt lập tức mở to mắt. Hắn chợt hiểu ý của Đại Đế. Ở trong cung điện này tu luyện, 1 năm có thể bằng 3.000 năm. Tốc độ tu luyện gấp 3.000 lần. Phải biết rằng, thời quan Phi Chu cũng chỉ có tốc độ tu luyện gấp 500 lần thôi. Chương 4238. Thủy Hoàng Đại Đế nói, hiện tại thứ thiếu nhất chính là thời gian, cho nên ngươi phải trân trọng từng khắc. Bây giờ, ta chỉ cho ngươi 1 ngày, ngươi đi gặp gia nhân, bạn bè, sau đó liền đến đây bế quan. Trong quá trình này, ta sẽ không để bất cứ ai quấy rầy ngươi. Thủy Hoàng Đại Đế dừng lại một chút, bỗng nhiên mỉm cười, phải rồi, khi ngươi tu luyện, ngươi có thể để tiểu gia hỏa bên trong thân thể ngươi cũng ra, tốc độ trưởng thành gấp 3.000 lần, để nó đạt đến cảnh giới tiên thiên vẫn rất dễ dàng. Mắt Trần Thiên Kiệt sáng lên, hắn vui mừng khôn xiết. Hắn biết, Đại Đế nói chính là Tiểu Bạch. Tiểu Bạch muốn từ đỉnh hậu thiên trưởng thành đến tiên thiên, cần 5 triệu năm thời gian, muốn từ đỉnh hậu thiên trưởng thành đến tiên thiên đỉnh phong, cần 30 triệu năm thời gian. Ở trong cung điện này, Tiểu Bạch chỉ cần 1 vạn năm là có thể đột phá đến tiên thiên đỉnh phong. Tất nhiên, điều kiện tiên quyết là đại kiếp cuối cùng vẫn có thể cho Trần Thiên Kiệt và Tiểu Bạch 1 vạn năm thời gian. Nhưng xem Đạm Đài Bạch Y gấp gáp tìm để Đại Kiều như vậy, Cổ Thần Đình cũng phát động đại chiến vượt trên xâm nhập ấp địa ngục, muốn có thêm 1 vạn năm thời gian tu luyện, e rằng không dễ dàng như vậy. Chỉ có thể hết sức người, nghe ý trời. Trần Thiên Kiệt không dám chậm trễ, lập tức tạ ơn Thủy Hoàng Đại Đế, thân hình lóe lên, biến mất tại chỗ. Trần Thiên Kiệt trước tiên về một chuyến phủ Trường công chúa, đem thời quan Phi Chu cho nữ nhi Trần Niệm Phụ, giúp nữ nhi nhanh chóng trưởng thành. Tuy rằng với Phương Thiến có quá nhiều lời muốn nói, nhưng hiện tại thời gian gấp gáp nhiệm vụ trọng đại, hiển nhiên không phải lúc hàn huyên. Tiếp theo, Trần Thiên Kiệt lại đi một chuyến Thiên Triệt Tông. Trần Thiên Kiệt đem mình từ Đạm Đài gia tộc được 10 kiện thần vật trí tôn cấp vạn tỷ, đều cho những người thân yêu, bạn bè mà mình muốn bảo vệ. Bởi vì Bạch Đế Huyền Giáp đã nhận chủ, cho nên thần vật trí tôn cấp vạn tỷ đối với Trần Thiên Kiệt mà nói đã không còn quá quan trọng. Dù sao Bạch Đế Huyền Giáp có 4 loại hình thái, 3 loại đầu tiên phòng ngự, loại thứ tư chiến đấu tăng tốc,
Đã đủ rồi. Nếu chỉ thuần túy chiến đấu, còn có Tương Phùng Côn đã được nâng cấp lên thần vật trí tôn cấp vạn tỷ. Làm xong những việc này, chỉ mất nửa ngày, Trần Thiên Kiệt đã trở về chính điện Hàm Dương Cung. Đại đế lúc này đã không còn ở đó, không biết đi đâu. Trần Thiên Kiệt cũng không đi hỏi, mà ngồi khoanh chân trên đất, nhắm mắt lại, bắt đầu tu luyện. Bởi vì không cần lĩnh ngộ, nên Trần Thiên Kiệt chỉ cần liên tục thôn phệ hấp thu năng lượng trong thần ngọc và thần thánh tru ngọc. Trần Thiên Kiệt vốn đã đạt đến cảnh giới tự do sử dụng thần ngọc, chuyến đi Tây Cương kéo dài 1.000 năm, lại thu hoạch được lượng lớn tài nguyên và bảo vật, càng không thiếu thần ngọc. Chỉ là Vận tốc tu luyện gặp 3.000 lần sẽ trừng phạt bất kỳ kẻ tự cho mình là đúng đắn nào. Theo Trần Thiên Kiệt ngồi khoanh chân trên đất, vận chuyển thiên địa đồng thọ, Hắc Vu Đầu trong thiên thư, vì cung cấp thần ngọc cho Trần Thiên Kiệt mà mệt đến nỗi tay sắp rút gân. Vừa mới ném 3 triệu thần ngọc ra khỏi thiên thư, chất đống trong cung điện, thì chỉ trong chớp mắt đã biến mất. Quan trọng hơn là, không chỉ một mình Trần Thiên Kiệt thôn phệ năng lượng, Tiểu Bạch cũng như đang gặm hạt dưa, túm lấy thần ngọc không ngừng gặm, thậm chí còn chê thần ngọc không có vị, kêu meo đòi Hắc Vu Đầu chuẩn bị cho nó loại mạnh hơn. Thần thánh tru ngọc, không còn cách nào khác, Hắc Vu Đầu đành phải mời Tiểu Tương Phùng và Lão Giáp ra. 3 người cùng nhau làm phu khuôn vác cho Trần Thiên Kiệt và Tiểu Bạch. Với sự chăm chỉ lao động của 3 người, cảnh giới của Trần Thiên Kiệt và Tiểu Bạch đã tiến bộ vượt bậc. Chương 4239. Bế quan 100 năm, biên giới không có bất kỳ động tĩnh nào, thậm chí ngay cả xâm nhập cấp thấp nhất cũng không xảy ra, thiên sát tuyến tĩnh lặng như nước chết. Bên phía Tiểu Bạch thì ăn rồi ngủ, ngủ rồi ăn. Trần Thiên Kiệt thì đã gần như đặt chân vào cảnh giới của sáng thế thần. Dù sao cũng có thạch hỗn độn ở đây, Trần Thiên Kiệt không cần mộ đạo, tự nhiên có thể nắm giữ sức mạnh bản nguyên của vũ trụ. Hơn nữa, bế quan trong cung điện 100 năm, tương đương với việc tu luyện 30 vạn năm, bế quan 500 năm. Biên giới vẫn không có động tĩnh nào, rất nhiều tướng sĩ thở phào nhẹ nhõm, cho rằng có lẽ dị tộc đã bị đánh sợ trong lần trước ở Nam Cương, nên không dám có động tĩnh gì nữa. Bên trong cung điện, Tiểu Bạch lại một lần nữa chìm vào giấc ngủ, chiếc sừng vàng trên trán ngày càng sáng chói. Trần Thiên Kiệt cũng cuối cùng đã chính thức chạm tới ngưỡng cửa của sáng thế thần, và với sự giúp đỡ của thạch hỗn độn, chính thức nắm giữ sức mạnh bản nguyên của vũ trụ. Bế quan 1.600 năm, biên giới vẫn im lìm, không ai biết cổ thần đình và dị tộc đang mưu đồ gì, nhưng các phân bộ của Phụng Thiên giáo ở khắp thần giới lại mở rộng ngày càng nhiều. Các tín đồ thường xuyên tổ chức những nghi lễ lớn tương tự như tế tự, không biết đang làm gì. Chính điện Hàm Dương Cung, một luồng năng lượng dao động khiến Trần Thiên Kiệt đột nhiên tỉnh giấc. Trần Thiên Kiệt vui mừng nhìn về phía Tiểu Bạch. Chỉ thấy chiếc sừng độc nhất trên trán Tiểu Bạch, không biết từ bao giờ đã biến thành 2 chiếc. Một chiếc màu vàng kim, một chiếc màu bạc. Còn bộ lông trắng như tuyết vốn có, giờ trông càng mượt mà hơn, thậm chí còn tỏa ra ánh bạc. Thân thể Tiểu Bạch trước tiên liên tục phình to đến mức lấp đầy cả chính điện, sau đó lại nhanh chóng thu nhỏ, biến trở lại thành một chú mèo Tiểu Bạch, vui vẻ nhảy lên vai Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt phấn khích nói, đột phá rồi. Tiểu Bạch vui vẻ meo một tiếng. Trần Thiên Kiệt đại hỉ. Tiểu Bạch vốn là hỗn độn dị thú, giờ đột phá đến cảnh giới tiên thiên, chiến lực sẽ mạnh hơn gấp bao nhiêu lần. Đừng nói là 8 thần bộc của linh hồn tôn giả đã chết, dù còn sống, có Tiểu Bạch ở đây, cũng không làm tổn thương được Trần Thiên Kiệt chút nào. Trần Thiên Kiệt cuối cùng cũng có thêm một chiến lược siêu cấp. Tiên thiên sáng thế thần. Tiểu Bạch meo. Trần Thiên Kiệt nghe ra ý của Tiểu Bạch. Tiểu Bạch đang hỏi Trần Thiên Kiệt khi nào đột phá. Trần Thiên Kiệt khẽ cười, ngay bây giờ. Ngay bây giờ? Tiểu Bạch sững sờ, sau đó trong mắt lộ vẻ kinh ngạc. Trần Thiên Kiệt nhắm mắt lại, lần nữa vận chuyển thiên địa đồng thọ công pháp. Tu hành 1.600 năm trong cung điện, tương đương với tu hành gần 5 triệu năm ở bên ngoài. Hơn nữa, còn có sự trợ giúp của hỗn độn tinh thạch, Trần Thiên Kiệt sớm nên đột phá cảnh giới của sáng thế thần rồi. Dù sao Liêu Văn, người có thiên phú không bằng Trần Thiên Kiệt, cũng đã sớm đột phá sáng thế thần, nhưng hoàn toàn không cần dùng đến 5 triệu năm. Lý do chậm trễ như vậy là vì trong thiên địa đồng thọ có giới thiệu, giữa hậu thiên sáng thế thần và hậu thiên sáng thế thần, chênh lệch lớn nhất không nằm ở công pháp và thần thông của họ, mà nằm ở việc kiến tạo vũ trụ bên trong cơ thể. Thiên đạo, pháp tắc và cấu trúc của vũ trụ bên trong càng ổn định, càng tinh tế, chiến lực của hậu thiên sáng thế thần càng mạnh, nền tảng càng vững chắc, càng có thể tích lũy sâu dày rồi bộc phát. Thậm chí, sự hùng mạnh của vũ trụ bên trong hay không trực tiếp ảnh hưởng đến việc người đó có thể đột phá tiên thiên hay không. Nhiều hậu thiên sáng thế thần, ví dụ như Cổ Thần Nguyệt Cung, Triệu Phá Quân và những người tương tự, lý do luôn bị kẹt ở đỉnh phong cảnh giới, mãi không thể đột phá tiên thiên,
là vì khi kiến tạo vũ trụ bên trong lúc ban đầu họ quá qua loa. Còn Trần Thiên Kiệt bế quan những năm này không phải là không có cơ hội đột phá, chỉ là vẫn luôn học cách kiến tạo vũ trụ bên trong một cách có hệ thống, và giờ cuối cùng đã đến lúc vũ trụ bên trong hoàn hảo sẽ một lần nữa tăng cường chiến lực vượt cảnh của Trần Thiên Kiệt. Chương 4240. Phù. Trần Thiên Kiệt tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể. Trong đại điện chỉ còn lại một vệt tinh vân siêu nhỏ. Trong vũ trụ bên trong cơ thể, Trần Thiên Kiệt nhìn thấy một mảnh hỗn độn, giống như hỗn độn trước khi vũ trụ hồng hoang ra đời. Ở đây, Trần Thiên Kiệt có một cảm giác kiểm soát tối cao vô thượng. Ở đây, hắn sở hữu môn xuất pháp tùy, khả năng quyết định mọi thứ. Bởi vì hắn chính là thần của vũ trụ bên trong cơ thể. Chân thần duy nhất, khai. Trần Thiên Kiệt thấp giọng quát một tiếng. Trên hỗn độn lập tức xuất hiện một chiếc rìu rực rỡ ánh kim, một rìu chém xuống, chém tan hỗn độn, lộ ra thiên địa, ngưng, hiện, xuất. Trần Thiên Kiệt theo những gì được truyền thụ trong thiên địa đồng thọ, cùng với sự lĩnh ngộ của mình, bắt đầu lấp đầy vũ trụ nhỏ vừa mới ra đời này. Trong thiên địa đồng thọ, điều Trần Thiên Kiệt cảm thấy khó hiểu nhất là bên trong có một đoạn văn như sau: vũ trụ gần như hoàn toàn được cấu thành từ năng lượng tối, vật chất tối và vật chất thông thường, phần còn lại là bức xạ điện từ và phản vật chất. Mặc dù trong thiên địa đồng thọ có rất nhiều giải thích, nhưng Trần Thiên Kiệt vẫn mất rất nhiều thời gian mới hoàn toàn nghiên cứu hiểu rõ. Trong quá trình khai thiên lập địa vũ trụ bên trong cơ thể, Trần Thiên Kiệt đã vận dụng những gì được truyền thụ trong thiên địa đồng thọ đến cực hạn. Chỉ trong 1 năm thời gian, vũ trụ bên trong cơ thể đã định hình sơ bộ. Trần Thiên Kiệt duỗi tay phải, vẫy về phía bên trái. Ông, hình ảnh trước mắt lập tức tăng tốc. Tốc độ dòng chảy thời gian trong vũ trụ bên trong cơ thể bắt đầu vận chuyển với tốc độ gấp triệu lần. Chỉ 1 năm trôi qua ở bên ngoài, trong vũ trụ bên trong cơ thể đã trôi qua hàng triệu năm. Đây chính là quy tắc thời gian. Bởi vì Trần Thiên Kiệt là chân thần duy nhất ở đây, nên có thể điều khiển mọi thứ. Chỉ tiếc là Trần Thiên Kiệt hiện tại vẫn thuộc về sinh linh của vũ trụ hồng hoang, trên người dán nhãn của vũ trụ hồng hoang, nên quy tắc thời gian chỉ có hiệu quả với sinh linh trong vũ trụ bên trong cơ thể. Trần Thiên Kiệt không thể ở lại vũ trụ bên trong cơ thể tu luyện, nếu không, với tốc độ tu luyện gấp triệu lần, tất cả sáng thế thần đều trở thành cường giả mạnh nhất vũ trụ rồi. Nhanh hơn nữa. Trần Thiên Kiệt tiếp tục vẫy về phía bên trái. Tốc độ dòng chảy thời gian trong vũ trụ bên trong cơ thể bắt đầu vận chuyển với tốc độ gấp 100 triệu lần. 1 năm sau, Trần Thiên Kiệt đứng trong hư không, nhìn vào biển sao rộng lớn, trên khuôn mặt lộ ra vẻ hài lòng. Hành tinh, tinh tú, hệ tinh, quần hệ tinh, đoàn hệ tinh, tinh vân, hắc động. Gần như tất cả những gì có thể thấy trong vũ trụ hồng hoang đều có thể nhìn thấy trong vũ trụ bên trong cơ thể mình. Dừng. Trần Thiên Kiệt ngừng tăng tốc thời gian, bắt đầu tĩnh lặng thưởng thức tất cả mọi thứ trong vũ trụ bên trong. Với tư cách là chân thần duy nhất của vũ trụ bên trong, Trần Thiên Kiệt có thể chú ý đến từng chi tiết, từng ngóc ngách của vũ trụ bên trong. Trong khi chú ý đến mọi thứ, Trần Thiên Kiệt bắt đầu kiến tạo quy tắc cho vũ trụ bên trong này theo truyền thụ của thiên địa đồng thọ, đồng thời truyền sức mạnh thần lực của mình vào đó, sao chép, phân giải thần lực số lượng lớn, để thần lực hóa thành thần lực, tiên linh tri lực, linh khí lưu tán khắp vũ trụ. Nhanh! Trần Thiên Kiệt lại tăng tốc thời gian. Lại là gấp 100 triệu lần, 1 năm sau, tương đương với 100 triệu năm trôi qua. Trần Thiên Kiệt tận mắt chứng kiến, trên nhiều hành tinh, bắt đầu sinh ra các loại văn minh sinh vật chủng tộc khác nhau. Tất cả đều là những sinh vật chủng tộc có linh hồn. Trần Thiên Kiệt cảm thấy phấn khích vì sự xuất hiện của chúng. Trước đây tuy có thể dùng lĩnh vực tri lực tạo ra sinh mệnh, nhưng đều là những xác sống không có linh hồn. Lúc này thì khác. Những sinh vật đó có nền văn minh riêng, chủng tộc riêng, tín ngưỡng riêng, cảm xúc riêng, niềm vui, nỗi buồn, sự giận dữ. Họ có luật pháp, hôn nhân, truyền thừa, sinh sản. Từng nền văn minh, từ ăn mặc không che thân đến dòng chảy sắt thép, văn hóa liên tục nhảy vọt. Cảm giác thành tựu trong lòng Trần Thiên Kiệt cũng ngày càng mãnh liệt. Chương 4241. Nhiều hậu thiên sáng thế thần thích tạo dựng niềm tin độc nhất cho bản thân trong vũ trụ bên trong cơ thể. Nói cách khác, chúng sẽ cố ý tạo ra một hình tượng phụ thần hoặc mẫu thần cho mình, khiến tất cả các chủng tộc văn minh đều tôn sùng chúng, coi chúng là tín ngưỡng, từ đó mượn sức mạnh tín ngưỡng để tăng cường tu vi. Bởi vì khi đạt đến cảnh giới sáng thế thần, sự trợ giúp của thần thánh Tru Ngọc và thần Ngọc đã không còn lớn nữa, cần phải kết hợp thần thánh Tru Ngọc với sức mạnh tín ngưỡng mới có thể tu hành. Thế nhưng, trong thiên địa đồng thọ lại nói rằng, sức mạnh tín ngưỡng này ngược lại sẽ kìm hãm tốc độ tu hành. Dù sao, các chủng tộc văn minh khác nhau, tin vào những thứ khác nhau, cưỡng ép khiến chúng tin vào cùng một người,
khó tránh khỏi việc nhiều chủng tộc văn minh sẽ nảy sinh nghi ngờ, dẫn đến tín ngưỡng không ổn định. Cách làm đúng đắn nhất là không làm gì cả. Hãy để chúng tự do phát triển tín ngưỡng và văn minh, khoa học của riêng mình. Chỉ cần chúng đối với vũ trụ này có lòng kính sợ, thì sẽ sinh ra sức mạnh tín ngưỡng có thể được sáng thế thần sử dụng. Bởi vì sáng thế thần là bản nguyên vũ trụ của vũ trụ này. Chỉ như vậy mới có thể tối đa hóa sức mạnh tín ngưỡng. Trần Thiên Kiệt không khỏi cảm thán, chuyến đi Tây Cương quả thực có lợi vô cùng. Nếu không phải Đại Đế ban tặng cho y thiên địa đồng thọ, dù cho Trần Thiên Kiệt thật sự tu luyện đến cảnh giới hậu thiên sáng thế thần, e rằng cũng sẽ không có sự hiểu biết sâu sắc như vậy về vấn đề này, và chắc chắn sẽ dẫm phải những hố giống như những sáng thế thần khác. Đến đây, vũ trụ bên trong cơ thể Trần Thiên Kiệt đã trở nên hoàn thiện. Trần Thiên Kiệt nhìn những văn minh liên tục phát triển. Bởi vì sáng thế thần là nhân tộc, nên các chủng tộc văn minh trong vũ trụ cũng chủ yếu là nhân tộc. Những nhân tộc đó cũng dần học được cách hấp thụ linh khí, cách trở thành một tu hành giả. Tu hành giả tu luyện đến cực hạn, bắt đầu thành tiên, mở ra tiên giới, hấp thụ tiên linh tri lực. Hiện tại trong vũ trụ bên trong cơ thể của Trần Thiên Kiệt vẫn chưa có thần, nhưng đã có không ít tiên nhân. Cảnh giới của những tiên nhân này khác với cảnh giới của tiên giới nơi vũ trụ hồng hoang tọa lạc, nhưng thực lực thì cũng không chênh lệch nhiều. Điều duy nhất khiến Trần Thiên Kiệt tiếc nuối là vũ trụ bên trong, dù sao cũng chỉ là vũ trụ bên trong, không mạnh mẽ như vũ trụ hồng hoang. Vũ trụ hồng hoang, trước khi khai thiên lập địa, trong hỗn độn đã sinh ra vô số sinh mệnh cường đại. Tuy nhiên, vũ trụ bên trong, chỉ cần sinh ra sinh vật đã cần rất nhiều tháng năm. Những sinh linh này còn cần chậm rãi mò mẫm, liên tục khai phá, mới có thể sinh ra những con đường tu hành như vậy. Hiện giờ, người mạnh nhất trong vũ trụ bên trong là một gã tên là Tu. Người này tự xưng là chân tiên bất diệt, cảnh giới đại khái tương đương với kim tiên trong vũ trụ hồng hoang. Hắn đặt cho phương vũ trụ này một cái tên, gọi là Tu Chi Vũ Trụ. Trần Thiên Kiệt bật cười, vũ trụ của ta lại bị ngươi tên tiểu tử này dùng tên của ngươi để đặt tên. Quan trọng hơn là, Tu với tư cách là cường giả số 1 hiện tại của vũ trụ bên trong, có ảnh hưởng vô cùng to lớn. Nếu tương lai trở thành vị thần đầu tiên, thì rất có thể tên của vũ trụ sẽ bị định luôn. Tuy nhiên, sinh linh trong vũ trụ bên trong đều là con dân của Trần Thiên Kiệt, nên Trần Thiên Kiệt cũng chẳng thèm để ý việc này. Nếu ngay cả loại chuyện này cũng để trong mắt, thì tâm tính của Trần Thiên Kiệt cũng không xứng đáng làm sáng thế thần, mà hiện tại vũ trụ bên trong đã thành hình và đi vào quỹ đạo phát triển. Tiếp theo Trần Thiên Kiệt chỉ cần mặc kệ để nó phát triển theo quy luật tự nhiên là được, không ra tay can thiệp gì. Ý niệm vừa động, liền rút ra khỏi vũ trụ bên trong. Chương 4242, Vu. Trần Thiên Kiệt vừa mới rời khỏi vũ trụ bên trong cơ thể, một đạo năng lượng chấn động liền lan tỏa ra. Chính thức đột phá, hậu thiên sáng thế thần. Bình thường mà nói, đột phá sáng thế thần sẽ gây ra biến dị thiên địa, nhưng cung điện của Đại Đế dường như có khả năng ngăn cách cảm nhận của thiên đạo. Hàm Dương cung thậm chí cả trên bầu trời, đế đô đều một mảnh tốt đẹp, trời quang mây tạnh. Hô! Một thân ảnh xuất hiện trong đại điện. Chính là Đại Đế. Nhìn thấy người đến, Trần Thiên Kiệt lập tức tiến lên hành lễ, bệ hạ. Đại Đế lộ vẻ hài lòng với thiên phú của ngươi. Khi tu luyện được 100 năm, ngươi đã có thể đột phá, nhưng ngươi lại cố tình kéo dài đến 1.600 năm, chứng tỏ ngươi đã xây dựng được một vũ trụ bên trong hoàn mỹ. Rất tốt, không kiêu ngạo, không nóng vội, đánh vững nền tảng. Tương lai mới có thể có một thiên địa rộng lớn hơn và những việc làm lớn hơn. Mặc dù nhờ vận khí lớn, Trần Thiên Kiệt tuyệt đối có thể trưởng thành đến tiên thiên đỉnh phong. Nhưng nếu vũ trụ bên trong không đạt đến trạng thái hoàn mỹ, Trần Thiên Kiệt suốt đời cũng không thể đột phá đến vũ trụ sáng thế thần. Thực ra đây mới là lớp kiểm tra cuối cùng của Đại Đế đối với Trần Thiên Kiệt. Và Trần Thiên Kiệt cũng không làm hắn thất vọng. Thậm chí, Đại Đế vốn còn nghĩ rằng Trần Thiên Kiệt nhiều nhất cũng sẽ đột phá sau 1.200 năm. Không ngờ Trần Thiên Kiệt lại kéo dài đến 1.600 năm. Trần Thiên Kiệt cảm kích nói, vẫn phải đa tạ bệ hạ đã ban cho công pháp. Đại Đế mỉm cười nhạt, được rồi, hãy tu luyện chăm chỉ đi, tai họa cuối cùng sắp đến rồi. Lời này vừa nói ra, Trần Thiên Kiệt lập tức cảm thấy tim mình thắt lại, gật đầu nói, hiểu. Tai họa cuối cùng, tai họa của toàn thể sinh linh vũ trụ yên diệt. Mặc dù Trần Thiên Kiệt đã đột phá hậu thiên sáng thế thần, nhưng trước mặt vô số đại lão, hắn hiển nhiên vẫn chưa đủ tư cách để trở thành người gánh chịu tai họa. Hắn phải tận dụng thời gian cuối cùng, cố gắng đột phá, trở nên mạnh mẽ hơn. Hô! Đại Đế biến mất khỏi cung điện. Trong không trung, Thủy Hoàng Đại Đế ý niệm vừa động, 18 vị Hắc Long vệ xuất hiện bên cạnh. Thủy Hoàng Đại Đế nói, tai ương cuối cùng sẽ đến nhanh hơn ta tưởng, các ngươi tận khả năng phong tỏa mọi động tĩnh.
nên ảnh hưởng đến Trần Thiên Kiệt tu luyện. Chưa đến lúc bất đắc dĩ thì không được để hắn biết chuyện ngoài kia. 18 người đồng thanh vâng. Thủy Hoàng Đại Đế gật đầu, rồi lại biến mất. 18 vị Hắc Long vệ thì đứng trên không trung chính điện, ngăn chặn mọi kẻ địch có thể xuất hiện. Vì mệnh lệnh của Thủy Hoàng Đại Đế, bọn họ có thể không tiếc hy sinh tính mạng, bế quan 3.000 năm. Tiểu Bạch lại một lần nữa chìm vào giấc ngủ. Tiểu Bạch muốn đạt đến tiên thiên đỉnh phong, cần đến cả vạn năm thời gian. Còn Trần Thiên Kiệt lúc này nghĩ đến không phải tiên thiên đỉnh phong, mà là hậu thiên đỉnh phong. Chỉ khi đạt đến hậu thiên đỉnh phong mới có hy vọng đột phá tiên thiên. Lại 1.400 năm tu luyện, tốc độ gấp 3.000 lần, tương đương với tu luyện 420 vạn năm. Hô! Trần Thiên Kiệt chậm rãi mở mắt. Nhờ sức mạnh tín ngưỡng của vô số sinh linh trong vũ trụ bên trong cơ thể, cùng với sự phối hợp của thần thánh tru học, Trần Thiên Kiệt thành công đột phá cảnh giới hậu thiên đỉnh phong. Tiếp theo chính là đột phá tiên thiên. Muốn đột phá tiên thiên, tuyệt đối không dễ dàng như vậy. Trần Thiên Kiệt cần phải thấu hiểu nội dung trong thiên địa đồng thọ trước. Còn đồng thời, biên cương bình yên suốt 3.000 năm cũng rốt cuộc có động tĩnh. Người đầu tiên phát hiện ra dị thường là Nam Cương. Vì Triệu Phá Quân bị giết, phòng ngự của Nam Cương trở nên vô cùng yếu ớt, nên dị tộc sẽ lại chọn Nam Cương làm điểm tấn công. Vừa có động tĩnh từ thiên sát tuyến, quân sĩ trấn Nam Thành mới chú ý đến tình hình bên ngoài thiên sát tuyến. Rầm! Vô số dị tộc như nổ tung, ào ạt xông vào thiên sát tuyến, lao đến trên không trấn Nam Thành. Kẻ địch tấn công. Chương 4243. Kẻ địch tấn công. 3.000 năm trôi qua, Nam Cương một lần nữa đối mặt với sự xâm nhập của dị tộc. Và lần xâm nhập này, dù vẫn chưa đạt đến cấp thảm họa, nhưng lại đáng sợ hơn so với lần xâm nhập cấp địa ngục trước đó. 100 tỷ dị tộc. Chỉ riêng về số lượng đã không kém quân sĩ trấn thủ trấn Nam Thành. Số lượng sáng thế thần thậm chí còn lên tới 5 vị. Trấn Nam Thành làm sao có thể chống đỡ? Tiếng kèn và tiếng chống trận đồng thời vang lên. Tây Cương, Đông Cương, Bắc Cương đồng thời nhận được tin tức, biết được Nam Cương bị dị tộc tấn công. Nhưng ngay khi mọi người chuẩn bị tiếp viện Nam Cương như 3.000 năm trước, một lượng lớn dị tộc xuất hiện bên ngoài thiên sát tuyến của Tây Cương. Hô! Linh Ngọc thân hình lóe lên, bay lên không trung. 5 huy bài quân sự đồng thời sáng lên. Vì Trần Thiên Kiệt không có mặt, nên huy bài lửa của Trần Thiên Kiệt tạm thời được giao cho một vị tướng quân khác. Tất cả quân sĩ trấn Tây Thành đồng thời ngước nhìn lên không trung. Tiếp theo, Tây Cương xảy ra chuyện tương tự như Nam Cương. Một lượng lớn dị tộc ầm như nổ xông vào thiên sát tuyến. Bầu trời trấn Tây Thành lập tức bị dị tộc bao phủ, che khuất bầu trời, hùng vĩ vô cùng. Ít nhất cũng phải có 100 tỷ. Đáng sợ hơn là số lượng sáng thế thần dẫn đầu lên tới 10 vị. Rõ ràng, Cổ Thần Đình biết được sự đáng sợ của Trần Thiên Kiệt, nên số lượng sáng thế thần tấn công Tây Cương gấp đôi so với Nam Cương. Nhưng Trần Thiên Kiệt lúc này không có mặt ở Tây Cương. Vì vậy, khi nhìn thấy 10 vị sáng thế thần đó, dù là Linh Ngọc, khuôn mặt nhỏ, cũng lập tức tái mét. Nhanh cầu viện đế đô. Linh Ngọc biết rằng, Cổ Thần Đình, dị tộc, phản bạo liên bang có lẽ sẽ phát động đợt tổng công cuối cùng. Nếu không sẽ không có trận thế lớn như vậy. Hơn nữa, Nam Cương và Tây Cương đồng thời xuất hiện dị tộc xâm nhập. Bắc Cương và Đông Cương dù mạnh mẽ, nhưng chắc chắn cũng không thể may mắn. Lúc này, chỉ có thể gửi hy vọng vào trung tâm quyền lực, đế đô. Linh Ngọc bán không sai. Khi Nam Cương và Tây Cương đồng thời xuất hiện địch tấn công, nơi có Trấn Đông Vương và Bạch Khởi trấn thủ ở Bắc Cương và Đông Cương cũng nên đón địch xâm. Trấn Đông Vương và Bạch Khởi tuy mạnh mẽ, nhưng Đông Cương và Bắc Cương, mỗi nơi có 2 thiên sát tuyến, phòng thủ không xuể. Đông Cương, Bắc Cương, 4 thiên sát tuyến, lần lượt có 100 tỷ dị tộc xông ra. Trong số 100 tỷ dị tộc này, còn lẫn lộn lực lượng chiến đấu của phản bạo liên bang. Thậm chí ở một thiên sát tuyến của Đông Cương, còn có thể nhìn thấy bóng dáng của Tử Long thống soái và Thanh Sam phó thống soái của phản bạo liên bang. Tử Long được Cổ Thần Đình tin tưởng và ban tặng tài nguyên, đã đột phá thành hậu thiên đỉnh phong sáng thế thần. Thanh Sam cũng đã đột phá hậu thiên cảnh giới. Ngoài ra, số lượng sáng thế thần tấn công Đông Cương và Tây Cương cộng lại đã lên tới hơn 50 vị. Đây không còn là xâm lược cấp địa ngục đơn giản nữa, đã tiệm cận vô hạn với xâm nhập cấp hạo kiếp. Điều duy nhất khác biệt với xâm lược cấp hạo kiếp là không có bóng dáng của tiên thiên sáng thế thần. Nhưng thực sự không có tiên thiên sáng thế thần xuất hiện sao? Tây Cương và Nam Cương không xuất hiện còn có thể hiểu được, Đông Cương và Bắc Cương sao lại không có tiên thiên sáng thế thần? Cổ Thần Đình đã phát động tổng công kích, trận chiến cuối cùng nhất định là dốc toàn lực. Nhưng Đông Cương và Bắc Cương vẫn không có bóng dáng của tiên thiên sáng thế thần. Chính khi Trấn Đông Vương và Bạch Khởi sinh nghi ngờ, một chuyện vô cùng không lành đã xảy ra.
Chương 4244. Khi 4 biên giới của Đại Tần Đế quốc đồng thời hứng chịu cuộc xâm nhập vượt xa cấp địa ngục, một đại sự đã xảy ra ở Ký Châu Hành Tỉnh. Trên không trung tổng bộ Phụng Thiên giáo của Ký Châu Hành Tỉnh, đột nhiên xuất hiện một đại trận truyền tống khổng lồ. Một đại trận truyền tống bình thường có giá trị 10 tỷ thần ngọc, có thể truyền tống 1 đến 2 người. Đại trận truyền tống cấp quốc gia dùng cho quân sự, ví dụ như đại trận hỗ trợ đồng thời các biên phòng trấn Nam Thành lần trước, có thể truyền tống một lần tới 10 tỷ người. Giá trị của loại đại trận truyền tống này thậm chí có thể sánh ngang với 10 món thần vật trí tôn cấp vạn tỷ, có giá mà không có thị trường. Nhưng đại trận truyền tống xuất hiện trên không trung tổng bộ Phụng Thiên giáo của Ký Châu Hành Tỉnh lại còn khủng khiếp hơn cả đại trận truyền tống cấp quân sự, tựa như trực tiếp mở ra một lỗ hổng trên không trung Thần Châu. Tỉnh lỵ của toàn bộ Ký Châu Hành Tỉnh, tỉnh hội Thần Châu lập tức chìm vào một mảnh tối đen. Trong đại trận truyền tống đó, vô số dị tộc, cường giả phản bạo liên bang dưới sự dẫn đầu của các cổ thần thuộc cổ thần đình xông vào bên trong Thần Châu. Nhìn qua sơ lược, căn bản không thể đếm được. Cuộc xâm nhập cấp hạo khiếp cuối cùng vẫn xảy ra. Chỉ là nó không xảy ra ở biên cương, mà trực tiếp xảy ra bên trong Đại Tần Đế quốc. Ký Châu Hành Tỉnh không có quân phòng biên giới mạnh mẽ như vậy. Cùng với việc cổ thần đình phát động tổng công kích trên không trung Ký Châu Hành Tỉnh, gần như trong nháy mắt, Ký Châu Hành Tỉnh đã thất thủ mất kiểm soát. Lấy Ký Châu Hành Tỉnh làm điểm khởi đầu, dị tộc, phản bạo liên bang mới thực sự phát động tổng công kích. Đại quân dị tộc và liên bang bắt đầu lan rộng sang các hành tỉnh khác. Chỉ trong 1 năm, chiến hỏa đã lan khắp toàn bộ Đại Tần Đế quốc. Ngoài những đại quân dị tộc và đại quân liên bang, số lượng sáng thế thần dẫn đầu cũng không hề nhỏ. Chỉ riêng số lượng sáng thế thần trong dị tộc đã có hơn 100 vị. Số lượng sáng thế thần của cổ thần đình cũng có hơn 100 vị. Mỗi tấc đất của Đại Tần Đế quốc đều chìm trong chiến hỏa, không biết bao nhiêu người vô tội đã chết thảm. Đối với việc này, đế đô đã nhanh chóng đưa ra các đối sách. Thất bộ Bát Ti và một số bộ phận mạnh mẽ ẩn nấp trong bóng tối đồng thời xuất động, tiến hành phản công chống lại đại quân dị tộc và đại quân liên bang. Dù số lượng sáng thế thần của cổ thần đình không bằng Đại Tần Đế quốc, nhưng nhờ có sự gia nhập của cường giả dị tộc, hai bên đã hình thành thế cân bằng, ai cũng không thể làm gì được ai. Hơn nữa, cả hai bên đều có sự ăn ý, chỉ cần là chiến đấu giữa các sáng thế thần, đều thống nhất đến hư không, tránh làm hư hại thiên địa thần giới này. Dù sao, cổ thần đình tấn công Đại Tần Đế quốc cũng là vì muốn chiếm lĩnh mảnh thiên địa này, bế quan 4.000 năm. Vì cổ thần đình đã dẫn đại quân tiến vào bên trong thần giới, nên cuộc tổng công này kéo dài, khác xa so với ở biên cương, chỉ 1-2 ngày là có thể kết thúc. Cổ thần đình dẫn đầu đại quân dị tộc và đại quân liên bang, trước tiên chiếm lĩnh Ký Châu Hành Tỉnh, dùng Ký Châu Hành Tỉnh làm cứ địa. Đồng thời, vì cuộc xâm nhập bất ngờ đã khiến Đại Tần Đế quốc trở tay không kịp, nên ngoài Ký Châu Hành tỉnh Yển Châu, hành tỉnh Thanh Châu và hành tỉnh Tịnh Châu cũng bị cổ thần đình chiếm đóng. Tuy nhiên, sau này hành tỉnh Tịnh Châu đã bị Đại Tần Đế quốc chiếm lại. Lấy 3 hành tỉnh này làm cứ địa, hỗ trợ lẫn nhau như chân tiền, cổ thần đình đã đứng vững gót chân ở thần giới. Ở vùng biên giới, ngoài Đông Cương và Bắc Cương, do Chấn Đông Vương cùng Bạch Khởi trấn thủ, Tây Cương và Nam Cương đều đồng loạt thất thủ. Linh Ngọc đã ngã xuống. Mạnh Tráng đau buồn khôn xiết, dẫn theo binh lính của Trấn Tây Thành, rút khỏi Trấn Tây Thành, lui về Tây Lương Thần Châu, cố thủ Lương Châu Hành Tỉnh. Chiến tranh liên tục nổ ra, mỗi ngày đều có vô số cường giả và binh lính ngã xuống. Toàn bộ thần giới tràn ngập mùi tanh tưởi của máu. Chương 4245. May mắn thay, hiện tại chiến hỏa vẫn chỉ tràn lan ở 13 châu hành tỉnh, chưa lan rộng đến đế đô. Đại trận hộ tông bên ngoài đế đô là do đại đế đích thân bố trí, muốn phá vỡ không dễ dàng như vậy. Trong chính điện Hàm Dương Cung, Trần Thiên Kiệt và Tiểu Bạch hoàn toàn không biết gì về những chuyện bên ngoài, vẫn đang bế quan tu luyện, đột phá cảnh giới. Vì Tiểu Bạch đã đột phá cảnh giới tiên thiên, nên muốn đột phá lần nữa, phải ở trong chính điện này đủ 1.000 năm. Cuộc chiến cuối cùng đã bắt đầu, Trần Thiên Kiệt và Tiểu Bạch liệu có thể tiếp tục tu luyện yên ổn thêm 6.000 năm nữa không? Vào năm 1600, Trần Thiên Kiệt đột phá hậu thiên, trở thành sáng thế thần. Vào năm 3000, Trần Thiên Kiệt đột phá hậu thiên đỉnh phong. Vào năm 4000, Trần Thiên Kiệt đã bước một chân vào ngưỡng cửa tiên thiên, đã đạt đến cảnh giới tương đương với Đạm Đài Tịnh Minh. Trần Thiên Kiệt tin rằng khi gặp lại Đạm Đài Tịnh Minh, có thể đánh bại ả dễ dàng không tốn một hơi sức. Chỉ khi thật sự bước vào cảnh giới này, Trần Thiên Kiệt mới hiểu được cái gọi là bán bước tiên thiên và tiên thiên chân chính có sự khác biệt to lớn đến nhường nào. Tại sao đa số sáng thế thần đều bị mắc kẹt ở hậu thiên đỉnh phong, mãi không thể thật sự trở thành tiên thiên? Vì yêu cầu để trở thành tiên thiên sáng thế thần quá khắc nghiệt.
Trong thiên địa đồng thọ có ghi chép hậu thiên sáng thế thần có thể đạt được bằng cách tu luyện, còn tiên thiên sáng thế thần thì thể chất, linh hồn, thần lực đều phải thăng hoa đến cảnh giới hỗn độn. Vì trước khi thiên địa sơ khai, sinh vật sinh ra từ hỗn độn, chính là tiên thiên sáng thế thần khởi đầu. Đây chính là sự khác biệt giữa tiên thiên và hậu thiên. Về thể chất, Trần Thiên Kiệt sở hữu tuyệt phẩm hỗn độn thể, so với những hậu thiên sáng thế thần khác dễ đột phá hơn một chút. Còn về linh hồn, khi xưa vũ trụ hồng hoang cũng đã ban xuống cơ duyên lớn lao, khó khăn duy nhất chính là thần lực. Dù thần lực của Trần Thiên Kiệt vẫn luôn tự xưng là hỗn độn thần lực, nhưng so với hỗn độn chân chính vẫn còn một khoảng cách rất lớn. Ai có thể nắm giữ hỗn độn thần lực từ trước khi thiên địa sơ khai, lại thêm sự nhảy vọt về thể chất và linh hồn, người đó mới có hy vọng đột phá cảnh giới tiên thiên. Chỉ là quá trình này hiển nhiên khó khăn hơn nhiều so với tưởng tượng. Thiên địa đồng thọ có nhắc đến 2 phương pháp để thay đổi thần lực. Phương pháp thứ nhất, bắt sống một tiên thiên sáng thế thần, sau đó dùng thủ đoạn của thần luyện khí cụ cửu phẩm, trải qua 9.981 vạn năm để trích xuất hỗn độn thần lực của hắn, hòa nhập vào thần lực bên trong cơ thể mình, mượn lực để đột phá. Nhưng phương pháp này, thứ nhất là điều kiện quá khắc nghiệt, đó là cần phải có khả năng bắt sống tiên thiên sáng thế thần, lại còn cần một vị thần luyện khí cụ cửu phẩm sẵn lòng phục vụ ngươi 9.981 vạn năm. Trần Thiên Kiệt có khả năng bắt sống tiên thiên, nhưng cảnh giới luyện khí vẫn còn dừng ở bát phẩm. Hơn nữa điều hắn thiếu nhất lúc này chính là thời gian. Vì vậy chỉ có thể dựa vào phương pháp thứ hai. Phương pháp thứ hai, đó là những sáng thế thần đỉnh phong hậu thiên, tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể mình, với thân phận là bản nguyên vũ trụ, cảm ngộ hỗn độn. Sau khi hỗn độn khai thiên lập địa, chỉ có bản nguyên vũ trụ mới có thể cảm ứng được sự tồn tại của hỗn độn nguyên thủy, mà ở vũ trụ hồng hoang, chỉ có sáng thế thần vũ trụ hòa nhập vào bản nguyên vũ trụ mới có thể sở hữu năng lực này. Vì vậy, muốn cảm ứng được sự tồn tại của hỗn độn nguyên thủy, chỉ có thể tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể mình. Chỉ là, vũ trụ bên trong cơ thể so với vũ trụ hồng hoang cực kỳ yếu ớt, liệu có thể thấu hiểu được bí mật của hỗn độn nguyên thủy hay không thì lại khó khăn hơn. Nhưng dù sao cũng tốt hơn phương pháp thứ nhất rất nhiều. Vì vậy Trần Thiên Kiệt không do dự, tại thời điểm này sau 4.000 năm bế quan, ý niệm vừa động đã tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể, chỉ để lại một đám tinh vân nhỏ bé, tỏa ra ánh sáng các vì sao trong chính điện. Chương 4246. Vì Trần Thiên Kiệt đang ở chính điện, nên tốc độ thời gian là gấp 3.000 lần bên ngoài, do đó vũ trụ bên trong cơ thể hắn cũng vận hành với tốc độ gấp 3.000 lần. Kể từ lần cuối cùng tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể, đã trôi qua 2.400 năm, đổi sang tốc độ gấp 3.000 lần, thì đã trôi qua 720 vạn năm. Vũ trụ bên trong cơ thể đã có không ít thay đổi. Trần Thiên Kiệt, với thân phận chân thần duy nhất cảm ứng những biến hóa trong vũ trụ bên trong, phát hiện trong vũ trụ đã sinh ra các chủng tộc văn minh, nhiều hơn rất nhiều so với tưởng tượng của hắn. Ước tính sơ bộ cũng đã có 3.000 chủng tộc. Dù không thể so sánh với vũ trụ hồng hoang, nhưng đây cũng là một khởi đầu tốt, nơi trăm hoa đua nở. Trong 3.000 chủng tộc này, chủng tộc mạnh nhất chính là nhân tộc. Văn minh nhân tộc trải rộng khắp vũ trụ. Có văn minh khoa học, điều khiển phi thuyền vũ trụ, bay ra khỏi ngân hà, khám phá vũ trụ. Có văn minh tu chân, di sơn lấp biển, phi thăng ban ngày, bay tới tiên giới. Bởi vì năm đó kẻ tự xưng là bất diệt chân tiên tu đã khai tạo tiên giới, nên trong hệ thống tu chân đã có khái niệm thăng tiên, chỉ riêng cấp cụm tinh hệ, tiên giới đã có 39 cái. Trong vũ trụ hồng hoang, mỗi cụm tinh hệ đều có một tiên giới, điểm này vũ trụ bên trong cơ thể tự nhiên không thể so sánh được. Tuy nhiên, 39 tiên giới đã là không ít. Dù sao cũng cần vô số hạ giới được hình thành từ chư thiên vạn giới mới có thể tạo thành 39 tiên giới tưởng chừng ít ỏi này. 39 tiên giới, mỗi nơi đều có người nắm quyền. Tuy nhiên, phần lớn tiên giới, hệ thống tu luyện không hoàn thiện. Có tiên giới chỉ có thể tu luyện đến kim tiên cảnh giới của vũ trụ hồng hoang, mạnh hơn một chút thì cũng chỉ tu luyện đến cảnh giới tiên quân, huống hồ là tiên tổ và tiên đế. Trần Thiên Kiệt luôn tìm kiếm tung tích của tu trong tiên giới. Gã ta đã là cường giả số một vũ trụ cách đây 720 vạn năm, nhưng trong 39 tiên giới lại không có bóng dáng của hắn. Chẳng lẽ gã ta đã vẫn lạc? Ô, đột nhiên Trần Thiên Kiệt cảm ứng được điều gì đó, ánh mắt hướng về vực sâu của vũ trụ. Trong vũ trụ bên trong thân thể, giữa vô vàn tinh tú bao quanh, lơ lửng một mảnh đại lục khổng lồ, diện tích ước chừng bằng 3 thần giới thần châu. Xung quanh đại lục đó lại có một tầng năng lượng trận pháp mỏng manh bao phủ, che giấu khí tức. Trần Thiên Kiệt đôi mắt sáng lên, lập tức dùng góc nhìn toàn chi toàn năng của thần, dò xét mọi thứ trên mảnh đại lục đó. Hóa ra, mảnh đại lục này có tên là Đại lục Ma Phương, chính là do vị tu kia sáng lập.
đại lục ma phương vượt lên trên tiên giới. Tiên nhân tu luyện đến tiên quân, liền có thể phi thăng. Nói cách khác, đại lục ma phương trong vũ trụ bên trong thân thể, tương đương với thần giới trong vũ trụ hồng hoang. Chỉ là, trong vũ trụ hồng hoang, chỉ có tiên đế mới có thể phi thăng, nơi đây tiên quân là được. Xem ra quy tắc phi thăng cũng là do gã tên tu kia đặt ra. Ngoài ra, khi Trần Thiên Kiệt dò xét vũ trụ, phát hiện tên của vũ trụ này đã được định sẵn. Đặc biệt là 39 tiên giới đều biết việc phi thăng đại lục ma phương, cũng đều truyền miệng nhau, vũ trụ này có tên là vũ trụ của tu. Trên đại lục ma phương đó còn có một số phân chia cảnh giới. Tiên tổ tương ứng với cảnh giới thiên nhân, tiên đế tương ứng với cảnh giới thiên địa, Đạo cảnh của thần giới tương ứng với cảnh giới thần của đại lục ma phương. Xem như vậy, về sự khởi đầu của cảnh giới thần, hai vũ trụ này cũng khá tương đồng. Lại lên cao hơn, chính là cảnh giới thần nhân, thần địa, thần thiên, tương ứng với 3 cảnh giới thần vệ, cảnh giới thiên thần, thần đồ hành giả trong vũ trụ hồng hoang. Trần Thiên Kiệt càng ngày càng cảm thấy thú vị, phương vũ trụ bên trong thân thể này quả thực phát triển nhanh hơn nhiều so với tưởng tượng của mình. Chương 4247. Trên thần thiên tam cảnh, chính là cảnh giới hiện tại của tu gọi nó là bán bộ trí tôn cảnh, tương ứng với cảnh giới bán thần của vũ trụ hồng hoang. Xem ra, thiên phú của tu quả thật không tầm thường, dù đang ở một cảnh giới chưa từng có tiền lệ, nhưng vẫn có thể cảm nhận rõ ràng. Trên bán bộ trí tôn vẫn còn cảnh giới mạnh mẽ hơn. Phải biết rằng, lúc trước Trần Thiên Kiệt tuy dùng thần lực hóa thành linh khí, tiên linh tri lực, thần lực 3 loại năng lượng để chỉ dẫn sinh mệnh trong vũ trụ bên trong tu chân, nhưng công pháp để lại đều là những phương pháp tu luyện rất cơ bản. Nhiều nhất cũng chỉ có thể tu luyện đến đạo cảnh. Thế nhưng tu lại cưỡng ép mở ra cảnh giới trên đạo cảnh, tu luyện đến cảnh giới bán thần, thiên phú như vậy, thật là phi thường. Còn Trần Thiên Kiệt không để lại công pháp mạnh mẽ hơn, là bởi vì hai vũ trụ dù sao cũng khác biệt, hắn không muốn cưỡng ép can thiệp, e rằng gây ra những tác dụng không tốt. Bây giờ xem ra, mình đã đúng, bởi vì cảnh giới thần linh trong hai vũ trụ tuy tương ứng, nhưng khi quan sát những cường giả trên đại lục ma phương tu hành, Trần Thiên Kiệt vẫn có thể nhận ra những khác biệt tinh tế. Vũ trụ hồng hoang tu luyện thần linh càng chú trọng nâng cao cảnh giới, còn thần linh trên đại lục ma phương tu hành, đặc biệt là con đường tu luyện do tu khai tạo, lại càng chú trọng nâng cao tâm cảnh. Có lẽ cứ để vũ trụ bên trong tự phát triển sẽ mang đến những bất ngờ ngoài ý muốn cho Trần Thiên Kiệt. Nhanh! Trần Thiên Kiệt vung tay. Tốc độ thời gian trong vũ trụ bên trong tăng tốc gấp 100 triệu lần. 1 tháng sau, trong vũ trụ bên trong đã trôi qua 10 triệu năm. Nhưng điều khiến Trần Thiên Kiệt cau mày là tu vẫn bị mắc kẹt ở cảnh giới này, không hề có chút thay đổi nào. Trần Thiên Kiệt lại vung tay. 3 tháng sau, trong vũ trụ bên trong đã trôi qua 30 triệu năm. Đại lục ma phương ngày càng phồn vinh, nhưng tu vẫn bị mắc kẹt ở cảnh giới này. Thậm chí, dung mạo của tu đang già đi với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Không ổn. Trần Thiên Kiệt cau mày, dù tu là bán thần, nhưng bán thần tương ứng với tuổi thọ, ít nhất cũng phải 300 triệu năm, sao tu lại già đi nhanh như vậy? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Trần Thiên Kiệt quyết định không còn dò xét vũ trụ này bằng tầm mắt của sáng thế thần nữa, mà sẽ đích thân đến đại lục ma phương một chuyến. Có lẽ đây là một cơ duyên để cảm ngộ hỗn độn nguyên thủy, chỉ có khi thâm nhập vào bên trong mới có thể lĩnh hội được tinh túy. Nghĩ vậy, Trần Thiên Kiệt không còn do dự, ý niệm vừa động, thân hình biến mất tại chỗ, giây lát sau đã xuất hiện ở đại lục ma phương. Có lẽ vì vũ trụ này mới phát triển chưa lâu, nên trên đại lục ma phương không có quá nhiều văn minh dị tộc, mà khắp nơi đều là nhân tộc. Nó trông giống như tiên giới của vũ trụ hồng hoang hơn. Tuy nhiên, đại lục ma phương rất náo nhiệt, tốc độ sinh sôi của nhân loại, dù ở bất kỳ nơi nào, bất kỳ thời điểm nào, cũng không thể xem thường. Trên đường phố có người già, nam nữ, trẻ em, thương nhân, đủ mọi người. Nhưng khác với thần giới, nơi nắm quyền là Đại Tần Đế quốc, một quốc gia hùng mạnh nên có quân đội và quan lại, thì người nắm quyền trên đại lục ma phương lại là tu thần điện tối cao vô thượng. Tiếp theo đó là 3 đại thế lực đứng sau tu thần điện. Dù ở đại lục ma phương hay ở 39 tiên giới kia, tu thần điện đều là thánh địa tu hành trong mắt mỗi tu chân giả. Bởi vì tu đã khai mở ra con đường tu thần chưa từng có, trước sau không ai sánh được. Tu là người đặt nền móng cho thần đạo chân chính, cũng là cường giả số 1 vũ trụ. Chương 4248. Trần Thiên Kiệt đơn giản tìm hiểu về đại lục ma phương, sau đó bắt đầu đi lại trong đại lục ma phương, xem xét vạn vật trong vũ trụ bên trong cơ thể, xem xét thế giới nhỏ này tương tự như vũ trụ hồng hoang, thần giới. Đại lục ma phương, ngoài tu thần điện và tam đại thế lực còn có 6 tòa đại thành.
Mỗi tòa đại thành đều vô cùng hùng vĩ, tựa như vô biên vô tận. Xung quanh 6 tòa đại thành còn có một số cấm địa, nhưng những cấm địa này đều là lăng mộ cô độc của những cường giả đã ngã xuống, hoặc là nơi truyền thừa do những đại năng thiết lập, không giống như thần giới có một số vùng đất chưa biết. Dù sao, khi vũ trụ hồng hoang mới mở ra, đã sinh ra rất nhiều sinh vật mạnh mẽ, còn khi vũ trụ bên trong cơ thể được khai mở, lại không có bất kỳ sinh vật nào. Đây cũng là sự khác biệt lớn nhất giữa vũ trụ bên trong cơ thể và vũ trụ hồng hoang. Vũ trụ hồng hoang bao la vạn tượng, là nguồn gốc của tất cả. Giống như sự khác biệt giữa mẫu hậu trùng tộc và hàng tỷ chiến binh trùng tộc. Trần Thiên Kiệt đang đi lại trong một tòa đại thành có tên là Thứ Âm. Tòa đại thành này được gọi là Thứ Âm, bởi vì Thứ Âm Thánh Cung, một trong tam đại thế lực dưới Tu La Điện, chính là ở đây. Phủ thành chủ cũng phải cúi đầu trước Thứ Âm Thánh Cung. Trần Thiên Kiệt đã đến Đại Lục Ma Phương được 3 tháng. Trong 3 tháng này, hắn không ngừng cảm nhận con đường tu hành của Ma Phương, cố gắng tìm kiếm sự khác biệt, tìm kiếm cơ hội để đột phá tiên thiên. Nhưng hắn vẫn chưa thu được gì. Ban đầu, Trần Thiên Kiệt đến Đại Lục Ma Phương là vì con đường mà tu đang đi dường như gặp phải một số vấn đề, luôn không thể đột phá từ bán thần đại viên mãn để trở thành thượng cổ đại thần. Nhưng trong 3 tháng này, Trần Thiên Kiệt phát hiện ra rằng các pháp môn trước thượng cổ đại thần đều không khác biệt nhiều so với con đường tu hành của Hồng Hoang, thần giới, chỉ có một số khác biệt nhỏ. Sự khác biệt này quá nhỏ, không đủ để giúp Trần Thiên Kiệt tìm thấy con đường đột phá. Trần Thiên Kiệt dần trở nên thất vọng, xem ra, với tư cách là tạo vật chủ của vũ trụ bên trong và sáng thế thần, Trần Thiên Kiệt không nên đặt hy vọng vào những sinh vật bên trong này. Trần Thiên Kiệt lắc đầu, chuẩn bị rời khỏi Đại Lục Ma Phương trước, rồi tìm phương pháp khác để ngộ đạo hỗn độn. Ta không muốn gả cho Âu Dương Tranh. Lúc này, một tiếng kêu gào giận dữ vang lên. Trần Thiên Kiệt tùy ý liếc nhìn, không xa là phủ thành chủ. Một thiếu nữ đang đứng ở phủ thành chủ, gào thét về phía thành chủ đại nhân trước cổng phủ. Với tư cách là tạo vật chủ của vũ trụ bên trong, Trần Thiên Kiệt toàn chi toàn năng trong vũ trụ bên trong, chỉ cần một ý niệm liền biết rõ mọi chuyện. Thiếu nữ này là con gái của thành chủ Thứ Âm, người thừa kế của Thứ Âm Thánh Cung, đã để mắt đến nàng nên đến cầu hôn, nhưng thiếu nữ đã có người trong lòng, tự nhiên phản đối cuộc hôn nhân này. Thành chủ đại nhân không muốn bỏ lỡ cơ hội tốt để nương nhờ Thứ Âm Thánh Cung, nên đã xảy ra tranh cãi gay gắt với con gái. Trần Thiên Kiệt lắc đầu, không có hứng thú quan tâm. Với tư cách là sáng thế thần, đừng nói đến những chuyện khác nhau xảy ra trong vũ trụ bên trong. Dù là ở vũ trụ hồng hoang, Trần Thiên Kiệt cũng tuyệt đối sẽ không quan tâm. Mỗi người đều có số mệnh của mỗi người. Mọi thứ nên tuân theo quy luật tự nhiên thiên đạo. Nhưng ngay khoảnh khắc sau, Trần Thiên Kiệt đột nhiên sững sờ. Lâm Tư Hân, con muốn phản lại cha mình sao? Một tiếng quát giận của thành chủ đại nhân khiến Trần Thiên Kiệt như bị điện giật. Chuyện này, Trần Thiên Kiệt là không muốn quan tâm. Nhưng cái tên này lại ngay lập tức khơi dậy vô số ký ức trong Trần Thiên Kiệt. Lâm Tư Hân. Chương 4249. Ngày xưa, khi còn ở tu hành giới, Lâm Tư Hân là con gái của người giàu nhất tu hành giới, nhưng lại đem lòng yêu mến Trần Thiên Kiệt. Dù Lâm Tư Hân biết Trần Thiên Kiệt đã có người trong lòng, nàng vẫn không tiếc công sức, dốc toàn tâm toàn ý giúp đỡ hắn. Nếu không có Lâm Tư Hân, con đường tu đạo của Trần Thiên Kiệt ở tu hành giới có lẽ sẽ không suôn sẻ như vậy. Sau này, khi phi thăng tiên giới rồi lại từ tiên giới trở về tu hành giới, Trần Thiên Kiệt được biết Lâm Tư Hân buồn bã cô độc cả đời, không trồng con, cũng không chọn con đường thành thánh, mà qua đời như một người bình thường, ở tuổi chăm. Chỉ vì thế giới này không còn ai khiến nàng lưu luyến, hà cớ gì phải thành thánh, rồi lại cô đơn thêm 900 năm nữa. Ngày đó, Trần Thiên Kiệt đứng trước mộ Lâm Tư Hân, mãi không thể buông bỏ. Lâm Tư Hân là một người phụ nữ dám yêu dám hận, gần như dâng hiến tất cả cho Trần Thiên Kiệt. Nhưng từ xưa, trung nghĩa khó toàn vẹn. Trần Thiên Kiệt đã trọn vẹn sự chung với Phương Thiến, tự nhiên phải tuyệt nghĩa với Lâm Tư Hân. Vì vậy, khi đột nhiên nghe thấy cái tên này, dù đã là sáng thế thần, lòng Trần Thiên Kiệt vẫn dấy lên từng đợt sóng, không thể bình tĩnh. Trần Thiên Kiệt nhìn về phía thiếu nữ, ban đầu không thấy gì đặc biệt, nhưng nhìn kỹ lại, quả thực thiếu nữ này có vài phần thần thái giống Lâm Tư Hân. Trong khoảnh khắc đó, Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy cuộc đời này tựa như một vòng luân hồi to lớn. Lâm Tư Hân đã chết vì hắn ở vũ trụ hồng hoang, nay lại gặp lại hắn trong vũ trụ bên trong. Dù Trần Thiên Kiệt biết hai người họ không phải là một người, nhưng vẫn không khỏi động lòng. Nguyên bản Trần Thiên Kiệt chưa bao giờ ra tay can thiệp vào bất cứ chuyện gì trong vũ trụ bên trong, nhưng cũng quyết định quan tâm đến thiếu nữ này. Thời khắc này, trước cổng phủ thành chủ Lâm Thanh Bình giận dữ nói, Lâm Tư Hân, ngươi có biết đắc tội với Thứ Âm Thánh Cung
sẽ phải chịu hại gì không? Thứ Âm Thánh Cung là một trong tam đại thế lực hàng đầu dưới quyền Tu Thần Điện. Đừng thấy ta là thành chủ, trước mặt bọn họ cũng phải làm cháu. Ngươi muốn hại chết cả gia tộc Lâm chúng ta sao? Lâm Tư Hân hừ lạnh, cha, ta là đệ tử của Tu Thần Điện, hà cớ gì phải sợ Thứ Âm Thánh Cung? Tu Thần Điện mới là thế lực mạnh mẽ nhất trong vũ trụ của tu. Lâm Thanh Bình giận dữ, ngươi chỉ là một đệ tử bình thường của Tu Thần Điện, có tư cách nói chuyện với những đại nhân vật của Tu Thần Điện sao? Còn ngươi bây giờ đắc tội với truyền nhân của Thứ Âm Thánh Cung. Lâm Tư Hân, Âu Dương Tranh này, ngươi phải gả cũng phải gả, không gả cũng phải gả. Nói xong, Lâm Thanh Bình vung tay lên, một luồng sức mạnh vô hình trực tiếp khống chế Lâm Tư Hân. Lâm Tư Hân liên tục giãy giụa, nhưng không thể thoát, mặt đầy giận dữ, cha, ngươi lo lắng gia tộc Lâm bị diệt, hay là vì con đường thăng tiến của chính mình? Cha dù sao cũng là thành chủ, cho dù ta không gả, Thứ Âm Thánh Cung vì danh tiếng, cũng không thể diệt cả gia tộc Lâm. Cha chỉ muốn ôm chân Thứ Âm Thánh Cung. Cha muốn nương tựa vào bọn họ, dùng ta để đổi lấy lợi ích. Thấy tâm tư nhỏ bé của mình bị vạch trần, Lâm Thanh Bình càng thêm tức giận, móng tay run rẩy. Ngươi là đứa con bất hiếu. Ta bây giờ sẽ trói ngươi lại, đưa đến Thứ Âm Thánh Cung. Lâm Thanh Bình giơ cánh tay lên, luồng sức mạnh vô hình đưa Lâm Tư Hân lên không trung. Hắn mang theo Lâm Tư Hân đang lơ lửng trên không, bước nhanh về phía cuối con phố. Người đi đường trên phố bị khí thế của Lâm Thanh Bình đè nén, vội vã tránh né. Nhưng khi sắp đến cuối phố, Lâm Thanh Bình đột nhiên dừng bước, nhíu mày. Bởi vì ở cuối phố, có một kẻ không sợ chết đang đứng đó. Hắn mặc một bộ hắc bào, trên mặt mang theo nụ cười vô hại, trông giống như một thanh niên mới bước chân vào giang hồ. Lâm Thanh Bình giận dữ, thứ tiểu xúc sinh, nhanh chóng lăn đi, đừng cản đường. Chương 4250. Trần Thiên Kiệt trên mặt lộ ra một nụ cười nhạt, ta là sư phụ của con gái ngươi muốn dẫn đệ tử của ta đi đâu? Lời này vừa nói ra, Lâm Thanh Bình và Lâm Tư Hân đồng thời sững sờ. Lâm Tư Hân còn định phản bác, thì truyền âm của Trần Thiên Kiệt đã tràn vào tai nàng. Lâm tiểu thư, ta vốn không muốn nhúng tay, nhưng ngươi rất giống một cố nhân của ta. Nếu ngươi chịu bái ta làm sư, ta có thể đảm bảo, không ai có thể ép ngươi gả cho người mà ngươi không thích. Nghe vậy, lời nói sắp bật ra khỏi miệng Lâm Tư Hân lập tức nghẹn lại. Dù nàng không biết Trần Thiên Kiệt từ đâu xuất hiện, cũng biết Thứ Âm Thánh Cung có sức mạnh, không phải ai cũng có thể chống lại, nhưng Lâm Tư Hân kháng cự cuộc hôn nhân này, không chỉ vì ghét Âu Dương Tranh, mà còn vì nàng đã có người trong lòng tại Tu Thần Điện. Dù người trong lòng kia tại Tu Thần Điện địa vị rất thấp, chỉ là một đệ tử ghi danh, thậm chí còn không bằng nàng là đệ tử chính thức, nhưng đối với một người chân thành và dám yêu dám hận như Lâm Tư Hân, không có gì quan trọng hơn tình yêu đích thực. Hiện tại, Trần Thiên Kiệt đã trở thành hy vọng duy nhất của nàng. Lâm Thanh Bình nhíu mày, sư phụ, ta còn chưa nghe nói, con gái ta có người làm sư phụ. Lâm Tư Hân vội vàng nói, người ấy là sư phụ ta vừa bái trên đường về Thứ Âm. Lâm Thanh Bình cười lạnh một tiếng, hướng Trần Thiên Kiệt nói, nếu ngươi là người của Tu Thần Điện, ta còn nể ngươi chút, nhưng chỉ là một tu sĩ tán tu, thì ngươi còn không xứng để cản ta, mau lăn đi. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, nếu ta không lăn thì sao? Lâm Thanh Bình hơi nheo mắt, trên người bộc phát ra khí thế mạnh mẽ. Thần địa cảnh, sánh ngang cảnh giới thiên thần của vũ trụ hồng hoang. Cảnh giới thiên thần không đáng kể gì ở thần giới, nhưng ở vũ trụ của tu lại là tồn tại cực kỳ mạnh mẽ. Dù cường giả mạnh nhất của vũ trụ của tu cũng chỉ là bán thần mà thôi. Trần Thiên Kiệt mỉm cười nhẹ nhàng, không nói gì, cũng không có động tác gì, chỉ lặng lẽ đứng ở đó. Thấy Trần Thiên Kiệt không biết điều như vậy, Lâm Thanh Bình gầm lên, đi chết đi. Lâm Thanh Bình vung tay, một dải kình khí sắc bén bắn thẳng về phía Trần Thiên Kiệt. Suy. Lâm Tư Hân kinh hãi, cẩn thận. Trần Thiên Kiệt vẫn giữ vẻ mặt thản nhiên, hô. Khi dải kình khí sắp đâm xuyên qua Trần Thiên Kiệt, nó đột nhiên biến mất, vô ảnh vô tung. Dường như dải kình khí đó từ đầu đến cuối vốn dĩ không tồn tại. Đối mặt với cảnh tượng đột ngột xảy ra, trên mặt Lâm Thanh Bình lộ rõ vẻ kinh ngạc. Ngươi rốt cuộc là ai? Lâm Thanh Bình kinh hô, có thể lặng lẽ hóa giải công thế của cường giả thiên thần, chẳng lẽ là cường giả thần thiên cảnh? Thần thiên tam cảnh, nhất trọng thiên tương ứng với cảnh giới giác thần trong thần đồ hành giả, nhị trọng thiên tương ứng với cảnh giới bái thần, tam trọng thiên tương ứng với thỉnh thần cảnh. Ba đại thế lực chỉ đứng sau Tu Thần Điện mạnh mẽ, chính là vì đều có một cường giả tam trọng thiên trấn thủ. Cứ Âm Thánh Cung là đứng đầu ba đại thế lực, bởi vì có đến 3 cường giả tam trọng thiên, người trước mắt là cường giả nhất trọng thiên hay nhị trọng thiên. Thành Thứ Âm, từ bao giờ lại xuất hiện một tán tu mạnh mẽ như vậy? Nếu là lúc bình thường, nếu con gái mình có thể kết giao với đại năng như vậy,
Lâm Thanh Bình chắc chắn sẽ vui mừng, còn mời Trần Thiên Kiệt vị khách quý đến nhà tiếp đãi chu đáo. Nhưng đừng nói Trần Thiên Kiệt là cảnh giới nhất trọng thiên, cho dù là cường giả nhị trọng thiên cũng không thể so sánh với Thứ Âm Thánh Cung, người thân gia của mình. Âu Dương Tranh là người thừa kế tương lai của Thứ Âm Thánh Cung. Lâm Thanh Bình lấy ra một chiếc ngọc bội từ trong ngực, hơi dùng lực liền bóp nát ngọc bội, ngay sau đó một đạo quang mang xanh ngắt phóng lên trời. Chương 4251. Lâm Tư Hân biến sắc, vội vàng truyền âm cho Trần Thiên Kiệt, tiền bối, nhanh chạy, cha ta đã báo với Thứ Âm Thánh Cung rồi. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, không đáp lời. Ngay sau đó, một đạo kim quang từ trên trời giáng xuống, hóa thành một người đến mặc áo bào màu vàng kim, khí tức hùng hồn, tỏa ra khí tức của nhị trọng thiên, chính là nhị trưởng lão của Thứ Âm Thánh Cung. Lâm Thanh Bình đôi mắt sáng lên, vội vàng bước lên. Nhị trưởng lão nhíu mày nói, Lâm thành chủ, hôm nay ngươi không nên tự mình đến Thứ Âm Thánh Cung cùng con gái sao? Gặp phải phiền toái gì, cần phải động đến lệnh bài bảo hộ mà Thứ Âm Thánh Cung ban cho ngươi. Lâm Thanh Bình nói, nhị trưởng lão, là thế này. Lâm Thanh Bình liền đơn giản kể lại những chuyện vừa xảy ra. Nhị trưởng lão nheo mắt, lạnh lùng nhìn Trần Thiên Kiệt. Ta chưa từng nghe nói, trong Thứ Âm Thành lại có tu sĩ tán tu như ngươi. Không biết ngươi là người của nhất trọng thiên hay nhị trọng thiên? Trần Thiên Kiệt nhạt cười, không phải cả hai. Nhị trưởng lão hừ lạnh, hả? Ngươi chẳng lẽ muốn nói, ngươi là cường giả tam trọng thiên? Thật nực cười, cường giả tam trọng thiên có thể tự mình mở tông lập phái, chỉ đứng sau tu thần điện. Nếu có tán tu như ngươi, đại lục ma phương sao lại không có tin tức? Nói xong, nhị trưởng lão chỉ vào Lâm Thanh Bình và Lâm Tư Hân. Ta muốn dẫn hai người này đi, ngươi có ý kiến gì không? Trần Thiên Kiệt mỉm cười, có ý kiến. Ta đã nói rồi, Lâm Tư Hân là đệ tử của ta, ai cũng không thể ép buộc nàng làm những việc nàng không muốn. Sắc mặt nhị trưởng lão đột ngột trở nên nghiêm nghị, ngươi là đang muốn đối đầu với Thứ Âm Thánh Cung của ta sao? Trần Thiên Kiệt cười không nói. Nhị trưởng lão gầm lên, tìm chết. Thân hình nhị trưởng lão đột nhiên biến mất tại chỗ, ngay sau đó, một trưởng đánh vào lưng Trần Thiên Kiệt. Phanh, phanh. Một cảnh tượng khiến người kinh ngạc xuất hiện. Trần Thiên Kiệt vẫn đứng yên bất động, nhưng nhị trưởng lão tấn công Trần Thiên Kiệt lại bị hất văng ra như một quả pháo. Lâm Thanh Bình và Lâm Tư Hân đồng thời kinh hãi, cái gì? Lâm Thanh Bình lại nhìn Trần Thiên Kiệt với ánh mắt khác, có thể bằng thân thể và thần lực hất bay một cường giả nhị trọng thiên. Điều này chứng tỏ Trần Thiên Kiệt cũng là cường giả tam trọng thiên. Phải biết rằng toàn bộ đại lục ma phương, trừ cường giả mạnh nhất là tu đang ở bán bộ trí tôn, đang thăm dò con đường trí tôn kia, thì mạnh nhất chính là tam trọng thiên. Mà cường giả tam trọng thiên của tam đại thế lực cộng lại cũng chỉ có 5 vị. Nếu con gái ta thực sự có thể bái sư cường giả tam trọng thiên, dù không liên kết với Thứ Âm Thánh Cung, gia tộc Lâm cũng có thể vẫy cánh bay cao. Thậm chí, nếu Trần Thiên Kiệt bằng lòng, phủ thành chủ sẽ trở thành một trong tứ đại thế lực ngang hàng với tam đại thế lực còn lại. Chỉ nghĩ đến đây, Lâm Thanh Bình liền kích động. Lâm Thanh Bình hắn giọng, định kết giao với Trần Thiên Kiệt. Vụ, vài đạo kim quang rơi xuống. Thứ Âm Thánh Cung lại đến người. Rất hiển nhiên, sau khi nhị trưởng lão bị đánh bay ngã xuống đất, liền trực tiếp nghiền nát ngọc bội truyền tin. Thứ Âm Thành là căn cứ địa của Thứ Âm Thánh Cung. Đột nhiên xuất hiện một cường giả tam trọng thiên. Thứ Âm Thánh Cung sao có thể ngồi nhìn không quan tâm? Một ngọn núi không thể có hai hổ. Tổng cộng 4 bóng người hiện thân. Trong đó 2 người, một người mặc áo bào gai là đại trưởng lão của Thứ Âm Thánh Cung, người còn lại là tiên phong đạo cốt thái thượng trưởng lão. Cả hai đều là cường giả tam trọng thiên của Thứ Âm Thánh Cung. Người còn lại thì tương đối trẻ tuổi, là truyền nhân của Thứ Âm Thánh Cung, Âu Dương Tranh. Người thứ tư là bị trói lại. Chương 4252, Thu Nam. Khi nhìn thấy người bị trói, vẻ mặt Lâm Tư Hân chợt biến đổi. Lâm Tư Hân tức giận nhìn Âu Dương Tranh. Âu Dương Tranh, các ngươi làm gì? Mau thả hắn ra. Âu Dương Tranh cười lạnh. Thả hắn ra. Lâm Tư Hân, ngươi là nữ nhân của ta. Hơn nữa sắp gả vào Thứ Âm Thánh Cung. Ta sao có thể để hắn lại? Ta dẫn hắn đến đây, chính là muốn để ngươi biết, trước tuyệt đối thực lực, bất kỳ phản kháng nào đều là vô ích. Lúc này, vị nhị trưởng lão đã đầy mặt máu, từ dưới đất bò dậy, loạng choạng đến bên cạnh đại trưởng lão và thái thượng trưởng lão, kể lại quá trình. Đại trưởng lão và thái thượng trưởng lão lập tức nheo mắt, nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Đại trưởng lão nhíu mày nói, tam trọng thiên cảnh giới tán tu, thật là chưa từng nghe qua. Ngươi muốn làm thù địch với Thứ Âm Thánh Cung sao? Thái thượng trưởng lão vẫy tay, ra hiệu đại trưởng lão đừng nóng giận, cười nhẹ với Trần Thiên Kiệt. Vì tiểu hữu này, nhìn ngươi tuổi còn nhỏ, thiên phú lại đáng kinh ngạc. Không biết ngươi có muốn kết bạn với Thứ Âm Thánh Cung của ta hay không?
Thái thượng trưởng lão không hổ danh là thái thượng trưởng lão, rất rõ một cường giả tam trọng thiên trẻ tuổi là khó gặp, nếu có thể kết giao, sao phải tự chuốc lấy thù. Loại cường giả này, có thể không gây sự thì cứ không gây, tốt nhất vẫn là không nên gây sự. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, kết bạn thì không phải không được, nhưng Lâm Tư Hân là đồ đệ của ta, hôn sự giữa nàng và các ngươi Thứ Âm Thánh Cung thì miễn đi. Trần Thiên Kiệt xuất mặt là vì giúp Lâm Tư Hân, nhưng đối với Thứ Âm Thánh Cung lại không có địch ý. Nơi đây là vũ trụ bên trong cơ thể của Trần Thiên Kiệt, tất cả sinh linh đều là dân của hắn, sáng thế thần nên xem nhân loại như cỏ rác mới đúng, tuyệt sẽ không dễ dàng động giận với bất kỳ thế lực nào. Giống như ngươi có 2 đứa con xảy ra mâu thuẫn, dù ngươi thiên vị một trong 2 đứa, cũng tuyệt sẽ không muốn đẩy đứa còn lại đến chỗ chết. Không được, không đợi Thái thượng trưởng lão nói, Âu Dương Tranh lại trừng mắt, chuyện của Thứ Âm Thánh Cung ta, há cho kẻ ngoài được xen vào. Lâm Tư Hân, ta quyết cưới. Âu Dương Tranh lại nhìn về phía Thu Nam, gầm gừ, còn ngươi chẳng phải thích Lâm Tư Hân sao? Ta cho ngươi 2 lựa chọn, hoặc là bị ta giết, hồn phi phách tán, hoặc là ngươi tự mình cắt đứt quan hệ với Lâm Tư Hân. Ta có thể ban cho ngươi vô số công pháp và thiên tài địa bảo, giúp ngươi tu hành, thế nào? Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, gã Âu Dương Tranh tuy là công tử bột, nhưng lại có một bộ thủ đoạn chơi đùa lòng người. Nếu gã chỉ đơn thuần giết Thu Nam, hiển nhiên sẽ không chiếm được trái tim của Lâm Tư Hân. Nhưng nếu Thu Nam sợ chết, khuất phục trước Âu Dương Tranh, thì Lâm Tư Hân chắc chắn sẽ bị tổn thương sâu sắc. Tuy nhiên, biểu hiện của Thu Nam lại vượt quá dự liệu của Trần Thiên Kiệt. Thu Nam nghiến răng nói, Âu Dương Tranh, ngươi chỉ dựa vào việc là truyền nhân của Thứ Âm Thánh Cung thôi sao? Nếu cả hai chúng ta đều xuất thân từ hạ giới, ngươi sao có thể so sánh được với ta? Ta dựa vào thực lực của bản thân phi thăng đại lục ma phương, từng bước một đi đến hôm nay, bảo ta khuất phục trước ngươi nằm mơ đi. Hơn nữa, Thu Nam nhìn Lâm Tư Hân, chân thành nói, Tư Hân, dù phải chết, ta cũng sẽ không nói một lời tuyệt tình tổn thương ngươi. Ta, Thu Nam, cũng không đến nỗi dựa vào cách này để sống sót trên đời. Ngươi là người ta yêu nhất trong kiếp này. Lời này vừa nói ra, Lâm Tư Hân lập tức bật khóc. Đừng nói nữa, ta không cho ngươi chết, không cho ngươi chết. Nói rồi, Lâm Tư Hân liền lao về phía Thu Nam. Chương 4253. Âu Dương Tranh trợn mắt giận dữ, mắng, nữ nhân của ta, không được phép đến gần những nam nhân khác. Âu Dương Tranh vung tay, một luồng gió mạnh thổi về phía Lâm Tư Hân. Âu Dương Tranh quả thật là người có thiên phú hơn người, tuổi còn trẻ, đã là cường giả thần thiên cảnh nhất trọng thiên. Tuy nhiên, luồng gió đó đột nhiên tan biến giữa không trung, Lâm Tư Hân thuận lợi ôm được Thu Nam và giúp Thu Nam giải khai thần tiên tác. Âu Dương Tranh kinh hãi, cái gì? Trần Thiên Kiệt nhạt cười, ta đã nói, những việc đệ tử ta muốn làm, không ai được phép ngăn cản, những việc đệ tử ta không muốn làm, không ai được phép ép buộc. Lâm Tư Hân nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, tràn đầy lòng biết ơn. Nàng không biết tiền bối bí ẩn đột nhiên xuất hiện này, vì sao lại giúp nàng chỉ biết, mình nên dốc toàn lực báo đáp Trần Thiên Kiệt. Tất nhiên, điều kiện tiên quyết là Trần Thiên Kiệt có thể vượt qua ải này. Nhưng dù Trần Thiên Kiệt thực sự là cường giả tam trọng thiên, Thứ Âm Thánh Cung lại có tới 3 cường giả tam trọng thiên. Hơn nữa, Âu Dương Thăng Long, cung chủ của Thứ Âm Thánh Cung, vẫn chưa đến. Âu Dương Thăng Long là cường giả số 1 của Thứ Âm Thành, cũng là cường giả số 1 của Thứ Âm Thánh Cung, và là phụ thân của Âu Dương Tranh. Nghe nói Âu Dương Thăng Long đã bí mật đột phá khỏi cảnh giới thần thiên tam cảnh, đạt đến cảnh giới bán bộ trí tôn tương đương với tu, đó chính là tu đấy. Cường giả số 1 vũ trụ được công nhận, và là người đặt tên cho toàn bộ vũ trụ, cũng là người khai phá tiên giới đầu tiên và đại lục ma phương, niềm tin duy nhất của tất cả tu sĩ. Thứ Âm Thánh Cung như vậy, sao có thể có một tán tu vô danh có thể đối phó được? Âu Dương Tranh nhìn chằm Trần Thiên Kiệt với ánh mắt lạnh lẽo, dám quản chuyện của Thứ Âm Thánh Cung ta, xem ra ngươi là muốn tìm chết. Thái thượng trưởng lão nhíu mày. Ông vốn định lôi kéo Trần Thiên Kiệt, nếu Trần Thiên Kiệt chịu gia nhập Thứ Âm Thánh Cung thì càng tốt, nhưng nếu Trần Thiên Kiệt nhất quyết muốn nhúng tay vào việc này, thì Thứ Âm Thánh Cung chỉ còn cách trở thành địch thủ của Trần Thiên Kiệt. Bởi vì Lâm Tư Hân là cửu âm chi thể, còn Âu Dương Tranh là cửu dương tri thể, hai người kết hợp có thể giúp Âu Dương Tranh đột phá thành cường giả tam trọng thiên trong thời gian ngắn. Vì vậy, việc cưới con gái của Lâm Thanh Bình là mệnh lệnh do chính cung chủ Âu Dương Thăng Long ban bố. Dù cho Thái thượng trưởng lão là thúc tổ của Âu Dương Thăng Long, cũng không thể trái lệnh. Thế giới này vốn dĩ là như vậy, cường giả là nhất. Thái thượng trưởng lão thở dài, xem ra ngài đã quyết tâm thù địch với Thứ Âm Thánh Cung rồi. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, sao lại nói là thù địch chứ? Ta đã nói rồi, ta chỉ muốn bảo vệ đệ tử của mình, còn những chuyện khác của các ngươi Thứ Âm Thánh Cung, ta không quan tâm.
Đại trưởng lão hừ lạnh, nữ nhân nhà họ Lâm, thiếu chủ Thứ Âm Thánh Cung chúng ta đã quyết cưới. Dù ngươi là cường giả tam trọng thiên, cũng không có tư cách nhúng tay. Lời nói vừa dứt, đại trưởng lão đột nhiên ra tay. Một đòn của cường giả tam trọng thiên lập tức khiến phong vân biến đổi. Thái thượng trưởng lão lặng lẽ quan sát, muốn xem thực lực của Trần Thiên Kiệt đến đâu. Thế nhưng lần này, Trần Thiên Kiệt vẫn không hề có động tĩnh. Rầm, rõ ràng là đại trưởng lão tấn công Trần Thiên Kiệt, nhưng cuối cùng lại là đại trưởng lão bị hất văng ra xa. Không chỉ vậy, vì đại trưởng lão đã dùng đến ác chủ bài, nên phản vệ càng thêm dữ dội, trực tiếp phun ra một ngụm máu tươi. Đại trưởng lão. Sắc mặt Thái thượng trưởng lão biến đổi. Âu Dương Tranh, Lâm Thanh Bình, Lâm Tư Hân và Thu Nam đều trợn tròn mắt. Cường giả nhị trọng thiên không phải đối thủ của Trần Thiên Kiệt thì thôi, ngay cả cường giả tam trọng thiên cũng không làm Trần Thiên Kiệt bị thương chút nào. Điều này sao có thể? Liệu tán tu vô danh xuất hiện này lại là cường giả bán bước trí tôn? Đại lục ma phương sao lại có cường giả như vậy mà danh tiếng lại không hiển hách? Điều này thật quá vô lý. Chương 4254, Âu Dương Tranh nói, cái này, Âu Dương Tranh thực sự ngây người. Ngay cả phụ thân của hắn cũng chỉ là bán bộ trí tôn. Vậy mà người mà hắn trọc giận cũng là bán bộ trí tôn. Một người có thể đối kháng với Thứ Âm Thánh Cung. Lâm Thanh Bình càng thêm phấn khởi. Một tồn tại cường đại đồng cảnh giới với tu. Gia tộc Lâm quả thực sắp vươn lên rồi. Con gái thật là phúc tinh của mình. Lâm Thanh Bình nhanh chóng chạy đến trước mặt Lâm Tư Hân, cười thô toét nói, con gái ngoan, trước đây đều là phụ thân sai rồi. Phụ thân xin lỗi con. Sau này, con muốn làm gì thì làm gì, phụ thân tuyệt đối không ép buộc con nữa. Lâm Thanh Bình lại nhìn về phía Thu Nam, cười nói, vị này chính là Tiểu Thu phải không? Thu Nam có chút căng thẳng, bá phụ tốt. Lâm Thanh Bình cười nói, Tiểu Thu quả thật là một người tuấn tú tài giỏi, không trách được Tư Hân lại coi trọng như vậy. Đợi việc này xong, ta lập tức cho các ngươi tổ chức hôn lễ, để các ngươi thành thân. Thu Nam và Lâm Tư Hân nhìn nhau, đều nhìn thấy sự kinh ngạc lớn lao trong mắt đối phương. Việc hôn nhân của bọn họ, Lâm Thanh Bình lại đồng ý rồi. Cái này. Điều này thật quá đột ngột. Dù chủ yếu là vì vị sư phụ hời đột nhiên xuất hiện của Lâm Tư Hân quá mạnh, nhưng đối với hai người trẻ tuổi này, vẫn rất đáng để phấn khởi. Thu Nam lập tức cúi người hành lễ, cảm ơn bá phụ, cảm ơn bá phụ. Âu Dương Tranh giận dữ liếc nhìn Thu Nam và Lâm Thanh Bình, nắm chặt nắm đấm, nghiến răng, khó khăn lắm mới gặp được một người mang cửu âm tri thể, có thể giúp mình đứng trên đỉnh cao của đại lục ma phương. Sao có thể dễ dàng nhường lại? Âu Dương Tranh gắt gao nhìn Trần Thiên Kiệt, tiểu tử, ngươi cứ chờ đó cho ta. Đừng tưởng rằng ngươi là bán bộ trí tôn thì lại kiêu ngạo, không phải chỉ là bán bộ trí tôn thôi sao? Thứ Âm Thánh Cung ta cũng có. Nói xong, Âu Dương Tranh bấm ngón tay kết ấn, một đạo quang mang đen bắn thẳng lên trời. Khoảnh khắc tiếp theo, từ phía Thứ Âm Thánh Cung vang lên một loạt tiếng nổ. Một bóng đen nhanh chóng lướt tới, xuất hiện trên đường phố, đến trước mặt Âu Dương Tranh. Người này mặc một chiếc áo choàng đen, đôi mắt tràn ngập khí đen và sát khí, chỉ nhìn một cái đã khiến người ta cảm thấy linh hồn run sợ. Người đến chính là cung chủ của Thứ Âm Thánh Cung, Âu Dương Thăng Long. Âu Dương Thăng Long chừng mắt nhìn Âu Dương Tranh, thật là một kẻ vô dụng, ngay cả một nữ nhân cũng không giải quyết được. Âu Dương Tranh vội vàng chỉ vào Trần Thiên Kiệt, ủy khuất nói, cha, sao có thể trách ta được, là gã này quá mạnh, hắn cũng là bán bộ trí tôn. Ồ, Âu Dương Thăng Long liếc nhìn Trần Thiên Kiệt. Với thực lực và cảnh giới hiện tại của hắn, nếu đại lục ma phương xuất hiện bán bộ trí tôn, sao có thể không cảm ứng được? Hơn nữa, khí tức của Trần Thiên Kiệt như một vũng nước chết, nhìn thế nào cũng không giống một cường giả đỉnh phong, ngược lại giống như có bảo vật hộ thân. Âu Dương Thăng Long lạnh lùng nói, tiểu tử, giao ra bảo vật, bản tọa có thể tha cho ngươi. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, tha cho ta, bảo vật. Âu Dương Thăng Long cười khẩy, không sai. Chính vì ngươi có bảo vật nên mới có thể đánh bại đại trưởng lão mà không cần ra tay. Chẳng lẽ ngươi không phải đang lợi dụng bảo vật? Ngươi sẽ không thực sự tự lừa mình dối người đấy chứ? Ngươi có thể là bán bộ trí tôn. Ta không tin. Cái gì? Âu Dương Tranh trợn mắt. Ra là hắn dùng bảo vật. Không trách được. Lâm Thanh Bình nhíu mày, bảo vật. Nếu Trần Thiên Kiệt không có bản lĩnh thực sự, chỉ là mượn nhờ bảo vật, vậy một khi bảo vật bị Âu Dương Thăng Long cướp đi, hắn sẽ trở thành phế nhân. Cái này, phải chăng mình đã chọn sai phe? Chương 4255. Trần Thiên Kiệt lặng lẽ nhìn Âu Dương Thăng Long, khẽ cười, định mở miệng nói điều gì đó, bỗng nhướng mày, nhìn về phía đông. Ở nơi đó có một tòa Đông Phương Thành, thế lực mạnh nhất của Đông Phương Thành chính là Tu Thần Điện, nơi tu đang ở. Lúc này, Tu Thần Điện xuất hiện một chút dao động năng lượng.
Tu, người đã bế quan hàng chục triệu năm, đã xuất quan. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, cảm ứng một hồi, rồi thất vọng não nề. Hắn vốn nghĩ Tu đã phá được xiềng xích bán bộ trí tôn, đạt đến cảnh giới trí tôn, cũng chính là cảnh giới thượng cổ đại thần của thần giới. Nhưng sau khi cảm ứng, hắn phát hiện Tu vẫn chỉ là bán bộ trí tôn. Tu xuất quan, chỉ là vì, khóe môi Trần Thiên Kiệt khẽ cong lên. Tu đang hướng về phía Thứ Âm Thành mà đến, xem ra Tu đến đây vì chuyện này. Diện tích đại lục ma phương kém xa thần giới, dù giữa hai nơi cách nhau một tòa thành, nhưng với cảnh giới bán thần của Tu, vẫn rất nhanh đã đến được trên phố, lơ lửng giữa không trung. Khi Tu xuất hiện, cả Thứ Âm Thành đều sôi sục. Người đàn ông cao quý đó, toàn thân tỏa ra ánh sáng, khiến người khác tôn kính. Sự tồn tại của hắn dường như là trung tâm của vũ trụ, được nhìn thấy hắn là một vinh hạnh. Tu tóc đỏ rực, mặc một chiếc trường bào màu đỏ đơn giản, trơn trần. Khi Trần Thiên Kiệt nhìn Tu, lông mày hơi nhếch lên. Trước đây Trần Thiên Kiệt quan sát Tu đều với tư cách là đấng tạo hóa, giờ đây là nhìn thấy Tu đích thực, không khác gì góc nhìn của đấng tạo hóa, duy nhất khác biệt là đôi mắt của Tu. Đôi mắt đó là đôi mắt thuần khiết nhất mà Trần Thiên Kiệt từng thấy, trong trẻo như đôi mắt của một đứa trẻ sơ sinh, chỉ cần nhìn một cái, người ta liền cảm thấy một sự thoải mái khó tả. Đôi mắt như vậy, tuyệt đối không đơn giản là bẩm sinh, mà là bắt nguồn từ tâm tính, nhận thức và con đường tu hành của Tu. Dù sao, với tư cách là người khai phá đại lục ma phương, không ai có kiến thức rộng rãi hơn Tu. Kiến thức rộng rãi nên khiến đôi mắt sâu thẳm, vì vậy sự trong trẻo thuần khiết này rất hiếm thấy. Trần Thiên Kiệt đây là lần đầu tiên gặp phải, lập tức đối với Tu càng thêm hứng thú. Tu, lúc này toàn bộ dân chúng của Thứ Âm Thành nêu quỳ xuống đất, cúi đầu bái lại Tu. Thu Nam càng thêm kích động nói, biện chủ. Tu hướng Thu Nam nhẹ gật đầu. Âu Dương Trinh trong lòng chợt nhảy một cái, Tu sao lại đến? Trong mắt Âu Dương Trinh, ngay cả Trần Thiên Kiệt cũng không đáng kể, duy chỉ có Tu mới có thể áp chế được phụ thân. Bây giờ Tu đến đây, chẳng lẽ con vịt đã đến miệng mình, thực sự muốn bay mất rồi sao? Lúc này Âu Dương Thăng Long nhìn Tu đang đứng lơ lửng giữa không trung, lạnh cười nói, biện chủ Tu, ngươi quả thực là một biện chủ hết lòng hết sức. Một chuyện tình cảm của Tiêu đệ tử, cũng đáng để ngươi rầm rộ, xuất quan chạy một chuyến. Tu liếc nhìn Thu Nam. Trên thực tế, Tu hoàn toàn không biết chuyện gì đã xảy ra với Thu Nam. Tu Thần Điện có hàng vạn đệ tử tinh nhuệ, hàng triệu đệ tử bình thường, hàng ức đệ tử ghi danh. Hắn là điện chủ, làm sao có thể quản hết được? Có tâm mà bất lực. Chỉ là Âu Dương Trinh đột nhiên xuất quan, tỏa ra khí thế hùng mạnh, đã thu hút sự chú ý của Tu. Hắn bất ngờ phát hiện, khí tức của Âu Dương Trinh có gì đó khác biệt, mang theo một cảm giác bá đạo khác thường. Cảm giác này, hắn chưa từng có. Rốt cuộc là nguyên nhân gì dẫn đến điều đó? Vì vậy Tu liền đến đây, nên nhìn cảnh tượng trước mắt, hắn cũng đại khái đoán ra mọi chuyện. Tu chậm rãi nói, ban đầu ta không biết chuyện này, nhưng đã đến đây rồi. Với tư cách là điện chủ, tổng phải quản một chút. Âu Dương huynh, chuyện của bọn trẻ, ngươi là người lớn tuổi hơn, lại cần gì phải nhúng tay vào. Chương 4256. Âu Dương Thăng Long lạnh lùng cười nói, Tu, ngươi thật sự không nhìn ra sao? Tu hơi sững sờ. Nhìn ra cái gì? Hắn quét mắt nhìn mọi người lần nữa. Khi nhìn đến Trần Thiên Kiệt, hơi khựng lại, cảm thấy Trần Thiên Kiệt như một biển sâu thăm thẳm, khó lòng nhìn thấu, nhưng cũng không dừng lại lâu. Bởi vì trong vũ trụ có rất nhiều bảo vật có thể ẩn giấu khí tức của mình, đều sẽ mang đến cảm giác khó lường như biển sâu. Cho đến khi nhìn đến Lâm Tư Hân, Tu mới hiểu ra. Lâm Tư Hân chính là Cửu Âm chi thể. Còn con trai của Âu Dương Thăng Long là Cửu Dương chi thể. Chỉ cần xong tu, Âu Dương Chinh chắc chắn sẽ tu vi tăng vọt. Âu Dương Thăng Long nói, điện chủ Tu, ta cũng không muốn làm thù với ngươi. Vậy thì ngươi nói giá đi, không can thiệp vào chuyện này nữa. Để Lâm Tư Hân về Thứ Âm Thánh Cung của ta. Còn Thu Nam, ngươi có thể mang đi. Trần Thiên Kiệt nhìn Tu, muốn xem Tu xử lý chuyện này như thế nào. Tu dù sao cũng là cường giả mạnh nhất trong vũ trụ bên trong thân thể. Trần Thiên Kiệt, tương đương với con trai cả được nhân tộc chú ý nhất. Rất nhanh, Tu đã đưa ra câu trả lời của mình. Câu trả lời này khiến Trần Thiên Kiệt rất vui mừng. Tu nhìn Âu Dương Thăng Long, nhạt giọng nói, dù là Thu Nam hay Lâm Tư Hân, đều là đệ tử của Tu Thần Điện ta. Nếu ta với tư cách điện chủ, đem đệ tử ra mua bán như hàng hóa, thì còn xứng đáng làm điện chủ của họ sao? Âu Dương huynh, hai người này, ta đều sẽ bảo vệ. Lời này vừa nói ra, Lâm Tư Hân và Thu Nam vô cùng cảm động. Lâm Thanh Bình cũng thở phào nhẹ nhõm, thậm chí có chút mừng thầm. Lần này, không chỉ kết được mối quan hệ với cường giả, bí ẩn Trần Thiên Kiệt, còn ôm được đùi điện chủ Tu, gia tộc Lâm quả thật kiếm được lớn rồi. Hai người này cộng lại,
còn mạnh hơn thứ âm thánh cung nhiều. Lâm Thanh Bình trong lòng vô cùng vui sướng, còn đối mặt với sự mạnh mẽ của Tu, trong mắt Âu Dương Thăng Long chợt lóe lên chút sát ý. Điện chủ Tu, ta nể ngươi 3 phần, ngươi lại không cho ta mặt mũi. Tu rõ ràng đứng lơ lửng trên không, nhưng khi bước xuống lại như bước xuống bậc thang, thần lực dưới chân hình thành con đường vô hình. Tu từng bước đi xuống, mỗi bước đi, áp lực lại tăng lên gấp bội. Vừa đi được một nửa đường, Âu Dương Chinh cảnh giới nhất trọng thiên đã không chịu nổi, máu trực tiếp trào ra từ mũi. Lâm Tư Hân, Thu Nam và Lâm Thanh Bình thì hoàn toàn không có phản ứng. Bởi vì áp lực này là nhằm vào thứ âm thánh cung và những người khác. Khi Tu rơi xuống đất, ngay cả đại trưởng lão và thái thượng trưởng lão với cảnh giới tam trọng thiên cũng có chút không chịu nổi, thân thể rung lên, quỳ một chân xuống đất. Sự đáng sợ của Tu có thể thấy rõ. Sát ý trong mắt Âu Dương Thăng Long càng lúc càng mạnh. Điện chủ Tu, ngươi ép người quá đáng như vậy, đừng trách ta. Đứng lên. Âu Dương Thăng Long vung tay, một luồng sức mạnh vô hình trực tiếp nâng Âu Dương Chinh và những người khác lên. Hơn nữa áp lực tỏa ra từ người Tu cũng tan biến. Tu hơi nhíu mày, nhìn Âu Dương Thăng Long. Thân thể Âu Dương Thăng Long chậm rãi bay lên. Trên bầu trời, mây đen kéo đến, sấm chớp ầm vang. Y phục và mái tóc dài của Âu Dương Thăng Long không gió mà tự động, bay phấp phới vang lên phần phật. Tu. Giọng nói của Âu Dương Thăng Long vang vọng khắp thứ âm thành. Ban đầu ta muốn che giấu thực lực một chút, đợi thăm dò hết bài của ngươi, rồi mới lộ ra thực lực chân chính của ta. Vì ngươi bức ép người quá đáng như vậy, đừng trách ta. Thân thể Âu Dương Thăng Long đột nhiên rung chuyển. Một luồng năng lượng dao động bỗng chốc lan tỏa. Toàn bộ thứ âm thành, thậm chí cả đại lục ma phương đều rung chuyển trong khoảnh khắc này. Trong mắt Lâm Thanh Bình lộ rõ vẻ kinh hãi. Trí tôn cảnh. Xoẹt. Tất cả cường giả từ 6 thành phố lớn đồng loạt bay lên, nhìn về phía Âu Dương Thăng Long. Chương 4257. Âu Dương Thăng Long lại đột phá cảnh giới trí tôn. Ngay cả điện chủ Tu cũng còn mắc kẹt ở cảnh giới bán bộ trí tôn. Chuyện gì đang xảy ra? Đại lục ma phương sắp có biến động rồi. Âu Dương Thăng Long đã là cường giả số 1 vũ trụ. Lâm Tư Hân và Thu Nam lộ vẻ kinh hãi. Họ vốn nghĩ điện chủ Tu sẽ bảo vệ họ, mọi chuyện sẽ không lo. Nhưng không ngờ Âu Dương Thăng Long lại ẩn chứa thực lực sâu như vậy. Lâm Thanh Bình khóc đến tận đáy lòng. Bản thân mình thực sự đã chọn sai phe rồi sao? Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nhìn Âu Dương Thăng Long bay lên trời, lưng tựa vào những đám mây đen, khẽ nhướng mày. Đột nhiên, trong lòng Trần Thiên Kiệt lóe lên một tia cảm ngộ. Ra là vậy. Trần Thiên Kiệt lẩm bẩm, khóe miệng lộ ra một nụ cười. Hắn đột nhiên biết, vì sao Tu nhiều năm qua vẫn luôn không thể đột phá đến cảnh giới trí tôn. Lẽ ra, Tu là người đầu tiên khai phá tiên giới và đại lục ma phương. Đáng lẽ phải là người đầu tiên trở thành trí tôn. Sao có thể để Âu Dương Thăng Long giành trước được? Nguyên nhân nằm ở con đường tu luyện, không phải vấn đề nằm ở vũ trụ bên trong cơ thể. Con đường tu luyện khác biệt với Âu Dương Thăng Long, thậm chí khác biệt với tất cả mọi người trong vũ trụ hồng hoang. Chính vì vậy mà hắn mới gặp nhiều trắc trở như vậy, bởi vì hắn đang mở ra một con đường hoàn toàn mới. Còn cảnh giới trí tôn của Âu Dương Thăng Long hoàn toàn giống với thượng cổ đại thần trong vũ trụ hồng hoang. Dù là khí tức, cảnh giới, thần lực hay phương thức đột phá, thậm chí cả sức mạnh bá đạo bên trong cơ thể, đều không có bất kỳ khác biệt nào. Con đường này tự nhiên dễ đi hơn nhiều. Cho nên Âu Dương Thăng Long mới có thể đột phá trước điện chủ Tu. Còn Tu, con đường Tu đang đi, rất có thể chính là cơ duyên mà Trần Thiên Kiệt tìm kiếm khi tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể. Một cơ duyên có thể giúp hắn đột phá tiên thiên sáng thế thần. Nghĩ đến đây, Trần Thiên Kiệt không kìm được sự vui mừng trong lòng. Dù sao đi nữa, điện chủ Tu không thể gặp chuyện không lành. Điện chủ Tu, đi chết đi. Âu Dương Thăng Long vung tay, mây sấm và lôi đình khắp trời hội tụ lại, hình thành một đạo thiên lôi thô to, hùng hổ chém về phương hướng của điện chủ Tu. Tu lại không giống Trần Thiên Kiệt, sở hữu vô số thủ đoạn, làm sao có thể chống đỡ được sát chiêu của Âu Dương Thăng Long. Ngay khi Tu muốn liều mạng với Âu Dương Thăng Long, một giọng nói nhẹ nhàng như thoảng qua, trong nháy mắt truyền đến tai mọi người. Tản. Giọng nói nhẹ như gió thoảng, nếu không có thiên đạo rót vào, thậm chí khó nghe rõ. Và theo giọng nói vang lên, ngay khoảnh khắc tiếp theo, phục. Đạo bài mạnh mẽ, hội tụ toàn bộ thần lực của cường giả trí tôn. Đạo lôi đình thô to kia lại biến mất giữa không trung. Thậm chí, không chỉ lôi đình biến mất, cả mây sấm khắp trời cũng tan biến theo, khôi phục lại bầu trời quang đãng. Chuyện gì đang xảy ra? Tất cả mọi người đều ngớ người. Kể cả cường giả của 6 thành lớn, vốn muốn chứng kiến uy lực của cường giả trí tôn, ai ngờ lại là sấm rền gió cuốn. Bài tẩy của Âu Dương Thăng Long lại đột nhiên biến mất. Ngay cả Tu và bản thân Âu Dương Thăng Long cũng ngơ ngác.
Âu Dương Thăng Long gầm giận, ai? Rốt cuộc, là ai đang làm trò quỷ? Âu Dương Thăng Long nhìn xung quanh. Chắc chắn có người ra tay, bởi vì trước khi lôi đình và mây sấm tan biến, tất cả mọi người đều nghe thấy giọng nói nhẹ nhàng kia. Tản. Lúc này, Trần Thiên Kiệt thản nhiên nói, khó khăn lắm mới tu luyện thành trí tôn, trở thành cương giả số 1 vũ trụ, lẽ ra nên như điện chủ tu, mở đường cho hậu thế, dẫn dắt toàn bộ vũ trụ phát triển hùng mạnh. Tự tương tàn, thật là hạ tiện. Chương 4258. Cho đến khi Trần Thiên Kiệt mở miệng, mọi người mới chú ý, lại đến gã tán tu thần bí đột nhiên xuất hiện ở đại lục ma phương này. Trước đây chưa từng ai nghe nói đến nhân vật này, nhưng thực lực của hắn lại không hề kém cạnh cường giả tam trọng thiên. Thậm chí, Âu Dương Thăng Long, cường giả trí tôn cảnh, đã dùng hết bài tẩy, nhưng lại tan biến vào hư không. Rốt cuộc là nguyên nhân gì? Phải chăng là do gã tán tu thần bí này gây ra? Âu Dương Thăng Long nhìn Trần Thiên Kiệt, nhíu mày nói, ngươi, rốt cuộc là ai? Trần Thiên Kiệt khẽ cười, không nói gì, mà bắt đầu biểu diễn. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, ta nói ngươi, tu vi đã giảm. Âu Dương Thăng Long còn chưa kịp phản ứng, đột nhiên, từng đợt năng lượng dao động từ Âu Dương Thăng Long tỏa ra, vô số thần lực hùng mạnh, rời khỏi thân thể Âu Dương Thăng Long. Cảnh giới của Âu Dương Thăng Long bắt đầu điên cuồng tụt dốc. Chí tôn cảnh, bán bộ trí tôn, tam trọng thiên, nhị trọng thiên, nhất trọng thiên, thần địa cảnh, thần nhân cảnh. Âu Dương Thăng Long mặt đầy kinh hãi, đừng, dừng lại, mau dừng lại, thần lực của ta, tu vi của ta. Ngươi cái tên khốn kiếp này, rốt cuộc đã làm gì ta? Trần Thiên Kiệt mỉm cười, ta nói ngươi, tu vi hết sạch. Phục. Âu Dương Thăng Long đột nhiên cảm thấy mình trở nên vô cùng yếu ớt, thậm chí ngay cả khả năng đứng vững trên không trung cũng không còn, cảm giác mất trọng lực mạnh mẽ ập đến, cả người đều rơi xuống đất. Chà, cung chủ. Thấy vậy, Âu Dương Chinh và Thái thượng trưởng lão trợn mắt, nhanh chóng lao lên, cứu Âu Dương Thăng Long. Mọi người lại nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, nhưng trong mắt nã đầy kinh hãi, rốt cuộc kẻ này là ai? Hắn lại có thể ngôn xuất pháp tùy, hắn nói mỗi câu đều có thể trở thành hiện thực. Một cường giả trí tôn cảnh lại bị hắn 2 câu nói biến thành một kẻ tu vi hết sạch. Tu cũng nhìn Trần Thiên Kiệt, do dự một lát rồi nói, tiền bối, ngài chẳng lẽ là hóa thân thiên đạo? Nghe thấy lời này, lòng mọi người đều chấn động. Hóa thân thiên đạo? Đúng vậy, chỉ có thiên đạo mới có khả năng nắm trong tay tất cả. Trần Thiên Kiệt khẽ cười, gần đúng, nhưng vẫn chưa phải. Tu nhíu mày, vẫn chưa phải, không phải hóa thân thiên đạo, vậy còn có thể là gì? Trần Thiên Kiệt chậm rãi giơ tay phải lên, thời gian pháp tắc, hồi tố. Một luồng năng lượng đặc biệt bao trùm lấy mọi người trong trường. Tiếp theo, khung cảnh xung quanh điên cuồng nhảy múa, khung cảnh theo thời gian hồi tố trở nên càng thêm xa xưa. Đại lục ma phương tan biến, trở về vũ trụ tinh hà, vũ trụ biến hóa, hóa thành hỗn độn. Tại nơi hỗn độn, một bóng người đứng trong hỗn độn, dùng đại thần thông khai thiên tịch địa. Những người đứng trong hỗn độn nhìn gã khai thiên tịch địa trong khung cảnh, đều đồng loạt co rút đồng tử, bởi vì người đó không phải ai khác, chính là Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt giơ tay phải lên, thời gian pháp tắc phục nguyên. Khung cảnh trong nháy mắt lướt qua vô số biến hóa, lại biến thành đường phố Thứ Âm Thành của đại lục ma phương. Đến lúc này, mọi người mới bừng tỉnh nhận ra thân phận thật sự của Trần Thiên Kiệt. Tất cả mọi người nhìn Trần Thiên Kiệt, trong mắt đều tràn đầy sự kính sợ. Lâm Thanh Bình kinh ngạc đến mức suýt không nói nên lời. Sáng thế thần, không còn nghi ngờ gì nữa, chính Trần Thiên Kiệt đã tạo ra thế giới này. Trần Thiên Kiệt là chân thần duy nhất của vũ trụ này, cũng là chủ nhân tối cao vô thượng của vũ trụ này. Lâm Thanh Bình liếc nhìn con gái Lâm Tư Hân, nuốt nước bọt. Trước mặt sáng thế thần, trước mặt chủ nhân vũ trụ, Thứ Âm Thánh Cung đáng là gì? Ngay cả kiến cũng không xứng. Thế nhưng tồn tại như vậy, lại nhận con gái của nàng làm đồ đệ. Chương 4259. Cái này như miếng bánh từ trên trời rơi xuống, suýt nữa khiến Lâm Thanh Bình choáng váng. Người của Thứ Âm Thánh Cung cũng kinh hãi đến nỗi run rẩy toàn thân. Nếu Trần Thiên Kiệt chỉ là một tu sĩ tán tu đủ mạnh, Thứ Âm Thánh Cung còn có thể so tài với hắn. Nhưng còn cách nào chơi nữa? Hắn chính là tạo vật chủ của bọn họ. Chính hắn đã tạo ra bọn họ. Phục thông. Người của Thứ Âm Thánh Cung đồng loạt quỳ xuống đất, cầu xin sự tha thứ của Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nhìn Âu Dương Thăng Long đang nhanh chóng già đi vì mất hết tu vi, nhạt nhẽo nói, phục hồi. Lượng lớn thần lực tan đi trước đó lại lần nữa trở về trong cơ thể. Tóc trắng của Âu Dương Thăng Long cũng trở lại màu đen với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Cảnh giới của Âu Dương Thăng Long tự nhiên cũng khôi phục lại thành trí tôn. Cái này, Âu Dương Thăng Long kinh ngạc nhìn đôi tay của mình, thật không ngờ rằng
Hắn đã đắc tội với Tạo Vật Chủ, Sáng Thế Thần, nhưng Tạo Vật Chủ lại có thể tha thứ cho hắn. Âu Dương Thăng Long lập tức dập đầu như giã tỏi, miệng liên tục nói những lời cảm tạ Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt thì vẫn giữ vẻ mặt bình thản. Tất cả mọi thứ trong thế giới bên trong cơ thể hắn đều do hắn tạo ra. Những người này đều là dân của hắn, và trong số dân của hắn, Tu và Âu Dương Thăng Long được xem là hai người xuất sắc nhất. Trần Thiên Kiệt sao có thể nảy sinh ý định giết họ? Nói cách khác, tất cả mọi thứ trong thế giới bên trong cơ thể đều không thể gây ra bất kỳ gợn sóng nào trong tâm trạng của Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nhìn Tu, ngươi và Âu Dương Thăng Long đến Tu Thần Điện đợi ta. Ta và cô Lâm nói vài câu rồi sẽ đến cùng các ngươi luận đạo. Luận đạo? Nghe hai chữ này, Tu và Âu Dương Thăng Long lộ vẻ mặt cuồng nhiệt. Tu đã bị mắc kẹt ở cảnh giới này hàng chục triệu năm, luôn không thể tìm được lối vào. Nếu có Tạo Vật Chủ cùng luận đạo, việc đột phá chẳng phải là chuyện dễ như trở bàn tay sao? Âu Dương Thăng Long càng thêm phấn khởi, không ngờ rằng đắc tội với Tạo Vật Chủ, không những không bị trừng phạt mà còn có khả năng tiến xa hơn. Đột phá đến cảnh giới trí tôn, Âu Dương Thăng Long không biết nên tiếp tục tu luyện như thế nào nữa. Bởi vì trong nhận thức của tất cả mọi người, cảnh giới trí tôn chính là đỉnh cao nhất. Nhưng sau khi gặp Trần Thiên Kiệt, Âu Dương Thăng Long biết rằng đại đạo tu hành không chỉ dừng lại ở đây. Hắn hoàn toàn có thể trở nên mạnh hơn, mạnh đến mức trở thành đệ nhất nhân muôn thuở. Hai người lập tức cung kính đáp lời, sau đó bỏ qua hận thù xưa, cùng nhau đến Tu Thần Điện. Tuy nhiên trước khi rời đi, Âu Dương Thăng Long hung hăng tát Âu Dương Chinh một bạt tai, gầm lên, Lâm tiểu thư là đệ tử của phụ thần vũ trụ. Ngươi là cái gì mà cũng dám ngấp nghé Lâm tiểu thư? Âu Dương Chinh bị đánh đến mức không còn sức phản kháng. Ai mà biết được Lâm Tư Hân lại có lai lịch cứng rắn như vậy, cứng đến vô biên. Âu Dương Thăng Long gầm với Thứ Âm Thánh Cung cùng những người khác, cút hết đi. Sau này toàn bộ Thứ Âm Thánh Cung đều phải tôn Lâm tiểu thư làm thánh nữ. Ai dám bất kính với Lâm tiểu thư dù chỉ một chút, ta đích thân phế bỏ hắn. Cút đi. Vâng. Thứ Âm Thánh Cung cùng những người khác như được ân xá, vội vã bỏ chạy. Âu Dương Thăng Long nịnh nọt cúi đầu với Trần Thiên Kiệt, sau đó liền cùng Tu rời đi. Rất nhanh, trong sân chỉ còn lại Lâm Thanh Bình, Lâm Tư Hân, Thu Nam, Trần Thiên Kiệt. Khi Trần Thiên Kiệt nhìn sang, Lâm Thanh Bình lập tức nịnh nọt đón lên. Phụ thần, ngài sủng ái tiểu nữ như vậy, gia tộc Lâm chúng ta thực sự cảm kích nên rơi nước mắt. Nếu ngài có yêu cầu đặc biệt nào, gia tộc Lâm chúng ta nhất định sẽ thỏa mãn. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt nhíu mày, lạnh lùng nói, Lâm Thanh Bình, ngươi đã quen bán con gái rồi sao? Chương 4260. Trần Thiên Kiệt mới nán lại Thứ Âm Thành lâu như vậy, chính là bởi vì Lâm Tư Hân đã khơi dậy rất nhiều ký ức trong lòng hắn. Những ký ức đó tràn đầy tiếc nuối và áy náy. Nhưng tiếc nuối và áy náy cũng không đủ để Trần Thiên Kiệt đối với cô nương nhỏ tên Lâm Tư Hân trước mắt sinh ra dục vọng nguyên thủy. Lâm Thanh Bình trước kia muốn bán con gái cho Thứ Âm Thánh Cung, giờ lại có vẻ muốn dâng lên cho Trần Thiên Kiệt, thực sự khiến Trần Thiên Kiệt cảm thấy ghê tởm. Thấy Trần Thiên Kiệt nổi giận, Lâm Thanh Bình chỉ cảm thấy một luồng kinh sợ từ sâu trong linh hồn bùng lên, vội vàng quỳ xuống, run rẩy nói, tiểu nhân biết sai, mong phụ thần tha thứ. Trần Thiên Kiệt lạnh lùng nói, ta đã nói muốn thu Lâm Tư Hân làm đồ đệ, vậy từ nay về sau nàng chính là đồ đệ của ta. Lâm Tư Hân thích ai là chuyện của nàng, bất luận ai cũng không được phép xen vào, kể cả ngươi, nghe rõ chưa? Lâm Thanh Bình lập tức dập đầu như giã tỏi, nghe rõ rồi, nghe rõ rồi. Trần Thiên Kiệt hừ lạnh một tiếng, không còn để ý đến Lâm Thanh Bình nữa, quay sang nhìn Lâm Tư Hân và Thu Nam, mỉm cười nói, Lâm Tư Hân, trước kia ta đột nhiên ra tay can thiệp chuyện của ngươi, là bởi vì ngươi rất giống một người quen cũ của ta. Ngươi có sẵn lòng bái ta làm sư không? Lâm Tư Hân chỉ cảm thấy mừng như rơi từ trên trời xuống, sao có thể không sẵn lòng, lập tức quỳ một gối xuống đất, chắp tay nói, đệ tử bái kiến sư tôn. Trần Thiên Kiệt lộ vẻ tươi cười, giơ tay lên, một luồng lực lượng vô hình nâng Lâm Tư Hân lên. Dù đây không phải Lâm Tư Hân kia, nhưng cũng coi như đã giải quyết được chút ít tiếc nuối. Ít nhất, để Lâm Tư Hân trước mắt có thể có một cuộc đời tốt đẹp. Trần Thiên Kiệt nói, ta nghĩ rằng sau này, bất luận ngươi chọn ai làm đạo lữ, cũng sẽ không còn ai cản trở nữa. Nhưng ngươi tuyệt đối không được vì là đồ đệ của ta mà tùy tiện làm bậy. Nếu ta phát hiện ngươi kiêu ngạo tự mãn, lấn át người khác, ta sẽ đích thân thu hồi tất cả những gì đã ban cho ngươi. Lâm Tư Hân lập tức nói, đừng lo lắng sư tôn, đệ tử nhất định không phụ sự kỳ vọng của sư tôn. Trần Thiên Kiệt gật đầu, nói, ngươi đi theo ta, đến Tu Thần Điện một chuyến. Lâm Tư Hân nói, vâng. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, thân hình đồng thời biến mất cùng Lâm Tư Hân. Hai người rời đi sau đó, thời gian trên phố cũng trở lại vận động. Lâm Thanh Bình thở dài nhẹ nhõm.
May mắn tạo vật chủ không trách cứ sự táo bạo của hắn, nếu không 1000 cái hắn cũng không đủ chết. Trong lòng Lâm Thanh Bình vẫn còn chút mừng thầm, thậm chí có cảm giác như đang mơ. Trước kia bản thân còn phải sống nhờ người khác, đột nhiên con gái lại trở thành đệ tử của chủ tể vũ trụ. Cuộc đời thăng trầm, thật sự quá kích thích. Lâm Thanh Bình liếc nhìn Thu Nam, mỉm cười nói, đi thôi chàng trai, đi theo ta về phủ thành chủ uống rượu. Dù sao con gái đã có chủ tể vũ trụ làm chỗ dựa, rể tương lai là người như thế nào cũng không còn quan trọng nữa. Họ không cần phải leo lên cành cao của bất kỳ thế lực nào nữa. Hơn nữa, Trần Thiên Kiệt đã nói rõ, Lâm Tư Hân muốn chọn đạo lữ như thế nào, bất kỳ ai cũng không được can thiệp. Nói cách khác, Thu Nam có thể coi là rể được Trần Thiên Kiệt đích thân chọn và công nhận của nhà Lâm. Lâm Thanh Bình còn dám khinh thường Thu Nam sao? Thời khắc này, Tu Thần Điện. Tu và Âu Dương Thăng Long đến đại sảnh Tu Thần Điện. Tu ra lệnh cho tất cả hạ nhân, đệ tử lui ra. Trên đại điện chỉ còn lại 2 người họ. Ngay sau đó, ông, Trần Thiên Kiệt và Lâm Tư Hân hiện thân. Tu và Âu Dương Thăng Long lập tức quỳ một chân xuống hành lễ. Tu, Âu Dương Thăng Long bái kiến phụ thần. Trần Thiên Kiệt vẫy tay, một luồng lực lượng vô hình nâng 2 người lên. Trần Thiên Kiệt chậm rãi nói, cuộc luận đạo lần này chỉ có 4 người chúng ta, không cần quá khách khí, trước hết hãy ngồi xuống. Vâng. Tu và Âu Dương Thăng Long lập tức ngồi xuống. Chương 4261. Trần Thiên Kiệt ngồi ở vị trí chủ tọa, Lâm Tư Hân đứng sau lưng Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nhìn Âu Dương Thăng Long, ngươi giờ đã bước vào cảnh giới trí tôn, có cảm thấy không biết nên tu hành như thế nào? Âu Dương Thăng Long lập tức gật đầu, cung kính nói, bẩm phụ thần, quả thực là vậy. Bởi vì trước đây là điện chủ tu mở rộng con đường tu hành, mọi người đều đi theo điện chủ tu luyện. Ta cũng là người duy nhất có tu vi vượt qua điện chủ tu, nên tạm thời không biết nên mở rộng như thế nào. Trần Thiên Kiệt chậm rãi nói, vậy ngươi có biết vì sao ngươi có thể đột phá, còn tu lại mãi vẫn chưa thể đột phá không? Âu Dương Thăng Long lắc đầu. Ánh mắt của tu cũng trở nên nóng bỏng. Đây cũng là vấn đề mà hắn vẫn luôn suy nghĩ. Trần Thiên Kiệt nói, đó là bởi vì 2 người các ngươi đang đi 2 con đường hoàn toàn khác biệt. Con đường mà tu đi là một con đường tu hành chưa từng có tiền lệ, nên tương lai đầy những điều chưa biết. Còn Âu Dương Thăng Long từ cảnh giới bán bộ trí tôn đột phá đến cảnh giới trí tôn thì đi trên một con đường thông suốt đã được chứng minh vô số lần. Ngay khi nói xong, Âu Dương Thăng Long lập tức phấn khích. Vậy đường ta đi mới là con đường đúng đắn. Điện chủ tu đã đi lạc lối rồi sao? Trong lòng tu chìm xuống, có chút tuyệt vọng. Trần Thiên Kiệt lắc đầu nói, chưa thể nói, ngay bây giờ liệu có phải đã đi lạc lối hay không? Tuy nhiên, Âu Dương Thăng Long, ta sẽ truyền dạy cho ngươi một vài pháp môn, có thể giúp ngươi tu luyện đến cảnh giới cao hơn. Còn ngươi cần phải làm 2 việc. Âu Dương Thăng Long vui mừng khôn xiết, vội vàng quỳ xuống đất, phụ thần cứ ra lệnh. Trần Thiên Kiệt nói, thứ nhất, ta muốn ngươi truyền bá con đường tu luyện này ra ngoài, giống như tu trước đây, dẫn dắt các tu sĩ trong vũ trụ cùng nhau trở nên mạnh mẽ, phát triển vũ trụ của tu ngày càng lớn mạnh. Nghe thấy 4 chữ vũ trụ của tu bỗng nhiên có chút đỏ mặt. Ban đầu tu cho rằng mình là người mạnh nhất vũ trụ, đồng thời là người khai phá con đường tu hành, nên mới dùng tên của mình để đặt tên. Nào ngờ lại có một vị khai thiên lập địa như Sáng Thế Thần. Tu lập tức đứng dậy xin lỗi, phụ thần đại nhân, vũ trụ của tu là do tiểu tử đặt ra một cách tùy tiện lúc trước. Cái tên này vẫn nên đổi đi thôi, thực sự là bất kính với ngài. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, tên của vũ trụ, đối với ta mà nói chẳng có ý nghĩa gì. Vũ trụ có thể phát triển hùng mạnh mới là sự báo đáp đối với ta. Tuy nhiên, dùng tên của một người để đặt tên thì quả thực có chút trẻ con. Vậy đi, vì mặt phẳng mạnh nhất bên ngươi là đại lục ma phương, thì vũ trụ này liền đổi tên thành ma phương vũ trụ. 3 người đồng loạt nói, tên hay, đa tạ phụ thần ban danh, sau này liền gọi là ma phương vũ trụ. Trần Thiên Kiệt cười, sau đó nhìn về Âu Dương Thăng Long, chuyện vừa rồi là điểm thứ nhất, giờ nói đến điểm thứ 2. Ta phát hiện vũ trụ của chúng ta có rất nhiều cô hồn dã quỷ, lang thang trong vũ trụ, không được luân hồi. Ngươi tiếp theo còn phải làm một việc, là khai mở minh giới, thu nạp vong hồn, dẫn dắt chúng tiến vào lục đạo luân hồi. Như vậy sự phát triển của vũ trụ mới có thể sinh sôi không ngừng. Âu Dương Thăng Long bái phục quỳ xuống, chắp tay, Âu Dương, kính tuân pháp, chỉ của phụ thần. Trần Thiên Kiệt gật đầu, sau đó búng ngón tay, một tia kim quang nhập vào mi tâm Âu Dương Thăng Long. Một lượng lớn thông tin tràn vào trong đầu Âu Dương Thăng Long. Đây là công pháp tu luyện của Hỗn Độn Quyết. Hỗn Độn Quyết có thể tu luyện đến cảnh giới thượng cổ đại thần cấp 13. Thiên địa đồng thọ dù sao cũng là do đại đế ban tặng, Trần Thiên Kiệt không tốt tùy tiện ban cho người khác. Chương 4262.
Sau khi Âu Dương Thăng Long nắm giữ pháp môn, ánh sáng trong mắt càng thêm rực rỡ, cả người càng thêm phấn khởi. 13 tầng. Trời ạ! Cảnh giới trí tôn lại chỉ là tầng thứ nhất, lại chỉ là khởi đầu của việc tu hành đại đạo. Cảnh giới trí tôn lại có tới 13 tầng. Thật là một công pháp vĩ đại. Thật là một cảnh giới hùng mạnh. Nghe tiếng Âu Dương Thăng Long cười như điên, Tu và Lâm Tư Hân đều lộ vẻ kinh ngạc. Tất cả tu sĩ trong vũ trụ ma phương đều cho rằng cảnh giới trí tôn đã là đỉnh cao. Ai ngờ trí tôn lại có tới 13 tầng. Quả không hổ là công pháp phụ thần ban tặng. Trần Thiên Kiệt vẫy tay, đệ tử. Lâm Tư Hân lập tức bước ra, sư tôn. Trần Thiên Kiệt nói, ngươi hiện tại cảnh giới còn thấp, trước tiên hãy tu hành đến bán bộ trí tôn. Đến bán bộ trí tôn, nếu ngươi muốn tu hành đại đạo thông suốt không trở ngại, có thể tìm Âu Dương Thăng Long, xin lấy pháp môn tu luyện của Hỗn Độn Quyết. Nếu ngươi muốn tu hành đại đạo của Điện Chủ tu, thì có thể cùng Điện Chủ tu luyện. Lâm Tư Hân trầm ngâm một lát. Đối với bất kỳ tu sĩ nào, tu luyện đến tầng thứ 13 của cảnh giới trí tôn đều là một sự cám dỗ lớn. Nhưng Trần Thiên Kiệt lại đặc biệt đưa tu ra làm một lựa chọn. Điều đó cho thấy Trần Thiên Kiệt vẫn rất xem trọng con đường tu hành chưa từng có tiền lệ của tu. Nhưng Trần Thiên Kiệt hiện tại cũng không chắc chắn con đường của tu liệu có thể đi đến cùng hay không. Vì vậy, hãy để nàng tu luyện đến bán bộ trí tôn trước, rồi quyết định sau. Hiểu được tâm ý của sư tôn, Lâm Tư Hân lập tức quỳ xuống chắp tay. Đệ tử đã rõ, tạ ơn sư tôn chỉ điểm. Âu Dương Thăng Long nhìn Lâm Tư Hân một cái, dù đã có được Hỗn Độn Quyết, nhưng vẫn rất ngưỡng mộ Lâm Tư Hân. Có thể bái phụ thần làm sư, đó là một vinh dự lớn đến nhường nào. Hơn nữa, Âu Dương Thăng Long rất rõ, nếu công pháp mà Trần Thiên Kiệt tùy ý ban tặng đã có thể tu luyện đến tầng thứ 13, thì trên tầng thứ 13 trí tôn, hẳn còn có những cảnh giới cao hơn khác. Đến lúc đó, phụ thần còn có ban tặng cho hắn công pháp cao hơn nữa hay không? Nhưng Lâm Tư Hân lại khác. Lâm Tư Hân là đệ tử của Trần Thiên Kiệt, chắc chắn sẽ nhận được sự chỉ dạy tận tâm của Trần Thiên Kiệt. Xem ra, ta phải làm mối quan hệ tốt với Lâm Tư Hân. Biết đâu sau này Lâm Tư Hân sẽ nói tốt vài câu cho ta. Ta cũng có thể được bái nhập môn hạ của Sáng Thế Thần. Nghĩ đến đây, Âu Dương Thăng Long quyết định, sau khi về, phải để thứ Âm Thánh Cung kia nịnh bợ thật tốt Lâm Tư Hân và Lâm gia. Tốt nhất là mỗi lần gặp Lâm Tư Hân đều phải quỳ xuống dập đầu 3 cái, biểu thị sự tôn kính đối với vũ trụ thánh nữ. Trần Thiên Kiệt nói, được rồi, Âu Dương Thăng Long, công pháp và nhiệm vụ đã giao cho ngươi về thứ Âm Thánh Cung đi. Âu Dương Thăng Long tuy muốn ở lại nghe Trần Thiên Kiệt và Tu nói chuyện, nhưng trước mặt đấng tạo hóa, hắn thực sự không dám bất kính, lập tức chắp tay, vâng phụ thần. Âu Dương Thăng Long ý niệm vừa động, thân hình biến mất. Sau khi Âu Dương Thăng Long rời đi, Trần Thiên Kiệt mới nhìn về phía Tu, chậm rãi nói, Tu, ngươi vận chuyển pháp môn đi, để ta xem xét trạng thái tu luyện của ngươi. Vâng. Tu đáp một tiếng, sau đó ngồi khoanh chân trên đất, hai tay kết ấn, vận chuyển pháp môn bắt đầu tu luyện. Thần lực từ xung quanh Tu chảy động. Trần Thiên Kiệt cẩn thận quan sát trạng thái của Tu, đồng thời với thân phận của sáng thế, thần cảm ứng sự biến hóa trong cơ thể Tu. Nhưng, quan sát gần như vậy, cũng không có gì khác biệt so với việc Trần Thiên Kiệt quan sát từ xa trong tinh không. Vậy vấn đề nằm ở đâu? Chương 4263. Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày. Tại sao Tu vẫn luôn không thể đột phá? Tại sao khi gặp Tu ở thứ Âm Thành, cảm giác mà hắn mang đến lại hoàn toàn khác biệt? Trần Thiên Kiệt nâng tay phải lên, vuốt một cái trong hư không. Ông! Thời không đảo lưu, cảnh tượng biến đổi. Trần Thiên Kiệt và Lâm Tư Hân, với dòng thời gian hiện tại, đi quan sát dòng thời gian quá khứ. Trần Thiên Kiệt bắt đầu quan sát cuộc đời của Tu. Tu sinh ra trong một gia đình không mấy giàu có, thường xuyên bị người trong tộc bắt nạt, nhưng hắn chưa bao giờ từ bỏ tu hành, càng không vì thế mà nản lòng, trái lại càng thêm khắc cốt ghi tâm. Vì vậy, khi còn ở mặt phẳng thấp nhất, Tu từng bước leo lên, nền tảng xây dựng vô cùng vững chắc. Điều này cũng khiến cho khi Tu phi thăng tu hành giới, tiến cảnh cực nhanh, tuy không phải là lứa thánh nhân đầu tiên, nhưng lại trở thành người đầu tiên khai phá tiên giới. Khi ở tiên giới, Tu vì vướng mắc trong việc khai tạo công pháp mà ngừng tu hành, du lịch nhân gian, xem sự biến đổi của thế gian, xem dòng đời trôi chảy, xem thác nước đổ, xem mưa bão, xem bầu trời quang đãng, xem kiến tha mồi. Lâm Tư Hân cười nói, không ngờ Điện Chủ Tu lại có thú vui như vậy, không chỉ giao lưu với động vật, kiến, thậm chí còn một mình ngồi, tự mình nói chuyện với chính mình. Lời này của Lâm Tư Hân đột nhiên khiến trong đầu Trần Thiên Kiệt lóe lên tia sáng. Cảnh tiếp theo chính là Tu ngồi một mình trước khi khai phá đại lục ma phương, không tu hành, cũng không có ai bầu bạn, cứ thế ngồi khô suốt 5 triệu năm. Sau 5 triệu năm, Tu đột nhiên đột phá và khai phá đại lục ma phương, trở thành người mạnh nhất vũ trụ. Ánh sáng trong đầu Trần Thiên Kiệt
càng thêm rực rỡ. Đã hiểu. Trần Thiên Kiệt nhìn Tu đang tu luyện trước mắt, nụ cười trên khóe môi càng thêm đậm. Hắn cuối cùng đã biết vấn đề nằm ở đâu, và cũng cuối cùng đã biết tại sao trong thiên địa đồng thọ lại có giải thích rằng cảm ngộ hỗn độn trong vũ trụ bên trong cơ thể là một phương pháp khác để đột phá tiên thiên. Nghe thấy giọng nói của Trần Thiên Kiệt, Tu ngừng tu luyện, mở mắt ra. Phụ thần, có chuyện gì? Trần Thiên Kiệt cười nói, Tu, ngươi có biết sự khác biệt lớn nhất giữa con đường tu luyện của ngươi và Âu Dương Thăng Long là gì không? Tu sững sờ, ta không biết. Trần Thiên Kiệt cười nói, Âu Dương Thăng Long dốc lòng tu luyện, chỉ lấy việc tu luyện để cường hóa bản thân làm chủ, liên tục hấp thu và luyện hóa thần lực, theo đuổi con đường tu hành càng thêm hùng mạnh. Cho nên việc đột phá của hắn thông thuận vô cùng. Còn tu luyện của ngươi lại khác. Ngươi tu luyện không phải thần lực mà là tâm. Tu kinh ngạc nói, tâm. Trần Thiên Kiệt cười nói, không sai. Ngươi đi một con đường khác, lấy tâm cảnh làm đạo tu luyện. Mỗi lần đột phá của ngươi đều dựa trên sự đột phá về tâm cảnh. Chỉ có khi tâm cảnh đột phá, cảnh giới mới có thể tự nhiên đột phá. Nhưng đột phá tâm cảnh khó khăn đến nhường nào. Cho nên từ bán bộ trí tôn đến trí tôn, ngươi đã đi qua hàng chục triệu năm mà vẫn chưa thể vượt qua. Tu kinh ngạc. Hắn chưa từng cân nhắc những điều này, chỉ cảm thấy mình nên làm như vậy, rồi liền làm như vậy. Từ khi khai thiên lập địa tiên giới, hắn vẫn luôn làm như vậy. Cái này, phải chăng mình đã sai lầm? Thấy Tu kinh ngạc, Trần Thiên Kiệt ha cười lớn. Tu à Tu, ngươi thật khiến ta kinh hỉ. Ngươi không cần hoang mang, bởi vì ngươi không chỉ không sai, mà còn khai phá một con đường trực tiếp đến tiên thiên. Tu không hiểu, tiên thiên, đó là cái gì? Trần Thiên Kiệt mỉm cười, không vội giải thích, mà muốn trước tiên làm rõ mạch suy nghĩ của mình. Bởi vì với cảnh giới và nhận thức hiện tại của Tu, dù Trần Thiên Kiệt giải thích, hắn cũng khó lòng hiểu được. Tuy nhiên, ít nhất Trần Thiên Kiệt bản thân đã tìm ra phương pháp đột phá tiên thiên. Trong mắt Trần Thiên Kiệt lóe lên một tia tinh mang. Tiên thiên, đến đây. Chương 4264. Ngoài tâm không vật, ngoài tâm không sự, ngoài tâm không lý. Tâm ta chính là vũ trụ chính là tâm ta. Khởi thủy của vũ trụ là hỗn độn, tâm cảnh chính là cảm ngộ cảnh giới hỗn độn. Ánh sáng trong đầu Trần Thiên Kiệt càng thêm rõ ràng, đôi mắt cũng càng thêm sáng ngời. Trần Thiên Kiệt đánh giá kỹ lưỡng Tu một lượt. Trong vũ trụ hồng hoang, không phải không có người tu luyện tâm cảnh, nhưng đa số lấy tu hành làm chủ, tâm cảnh làm phụ. Còn con đường do điện chủ Tu khai sáng, chính là tâm cảnh làm chủ, tu hành làm phụ, đi ngược lại đạo, vậy mà lại trực tiếp đạt đến tiên thiên, không trách được Tu không thể đột phá đến trí tôn. Hắn vĩnh viễn cũng không thể đạt đến trí tôn. Bởi vì một khi Tu có thể hoàn toàn thông suốt con đường này, sẽ có thể từ bán bộ trí tôn, một bước tiến lên tiên thiên. Còn tu sĩ bình thường, ví như Âu Dương Thăng Long, cùng cường giả của vũ trụ hồng hoang, chỉ có đạt đến đại viên mãn hậu thiên mới có cơ hội bước vào tiên thiên, bởi vì mọi người đến lúc này mới đi cảm ngộ hỗn độn. Về phần trong vũ trụ hồng hoang có vô số cường giả, có ai đã từng đi con đường của Tu hay không? Chắc chắn là có, vũ trụ bao la, vô kỳ bất hữu. Vậy tại sao vũ trụ hồng hoang lại không có sự tồn tại như vậy? Rất đơn giản. Muốn từ bán bộ trí tôn, tức là cảnh giới bán thần, trực tiếp đột phá, trở thành tiên thiên sáng thế thần, dung hợp với hỗn độn, vốn là một việc vô cùng khó khăn. Người khác từng bước từng bậc đi lên, ngươi từ mặt đất bước đi, muốn một bước lên đỉnh tòa tháp cao tầng. Làm sao có thể? Cần tích lũy và ngộ tính đến mức nào? Bán thần có thọ mệnh 200 triệu năm. Những thiên tài tuyệt thế đã đi con đường này, chỉ có hai lựa chọn. Hoặc là phát hiện con đường này không thông, đổi một con đường khác, tu luyện đến thượng cổ đại thần. Hoặc là kiên trì đến cùng. Nhưng kiên trì đến khi dương thọ đã hết, vẫn chưa thể đột phá. Cuối cùng thân tử đạo tiêu. Nghĩ đến đây, Trần Thiên Kiệt nói với Tu, điện chủ Tu, con đường ngươi đi, không phải không thông, chỉ là vô cùng gian nan. Bây giờ, ta cho ngươi hai lựa chọn. Tu cung kính lắng nghe. Trần Thiên Kiệt nói, thứ nhất, ngươi đổi một con đường khác đi con đường của Âu Dương Thăng Long, ta sẽ truyền cho ngươi hỗn độn quyết, ngươi sẽ có thể đột phá đến trí tôn, sau đó chậm rãi leo lên 13 tầng cảnh giới. Tu không vội trả lời, mà tĩnh lặng chờ Trần Thiên Kiệt nói ra con đường thứ hai. Trần Thiên Kiệt tiếp tục nói, thứ hai, ngươi kiên trì con đường hiện tại, dù con đường này khó khăn, nhưng một khi đi thông, ngươi sẽ thẳng tiến đến tiên thiên. Tu cung kính hỏi, phụ thần đại nhân, tiên thiên là gì? Trần Thiên Kiệt đáp, trên tầng thứ 13 trí tôn, thực tế còn có một cảnh giới khác, đó chính là sáng thế thần cảnh giới. Hậu thiên sáng thế thần có thể khai tạo ra vũ trụ bên trong cơ thể. Giống như ta vậy, vũ trụ mà các ngươi đang sống chính là vũ trụ bên trong cơ thể ta. Ta là chân thần duy nhất trong vũ trụ bên trong cơ thể, ngôn xuất pháp tùy,
nắm trong tay tất cả. Nghe vậy, trong mắt Tu lóe lên ánh sáng rực cháy. Hắn cũng có thể giống Trần Thiên Kiệt, tạo ra một vũ trụ thuộc riêng mình. Thì đó mới là sự theo đuổi chân chính của tu sĩ. Trần Thiên Kiệt tiếp tục nói, hiện tại ta chính là hậu thiên sáng thế thần đại viên mãn. Còn trên hậu thiên sáng thế thần, còn có một cảnh giới khác, đó chính là tiên thiên sáng thế thần. Nghe những lời này, Tu lập tức kiên định ý nghĩ của mình. Con đường này, dù thế nào cũng phải đi tiếp. Chỉ cần đi thông, cảnh giới, thậm chí còn cao hơn cả phụ thần. Thật là một điều khiến người ta khao khát và hướng tới. Chương 4265. Trần Thiên Kiệt nói, nhưng ngươi cũng biết, bán bộ trí tôn chỉ có 2 ức thọ nguyên. Ngươi hiện tại đã sống 1 ức tuổi, trong nửa đời sau, thực sự có thể đi thông bước này sao? Nếu đến cuối cùng ngươi mới hối hận, muốn đột phá trí tôn, thì cũng không dễ dàng như vậy. Tu hành đại đạo là không dễ thay đổi được. Tu lập tức kiên định nói, phụ thần vĩ đại, ta nguyện ý trên con đường tu hành này, kiên trì đến cùng. Trần Thiên Kiệt nói, ngay cả khi chết cũng không hối hận. Tu, ngay cả khi chết cũng không hối hận. Trần Thiên Kiệt trên mặt lộ ra vẻ thưởng thức, rất tốt, mong đợi ngươi trở thành sáng thế thần đầu tiên trong vũ trụ bên trong ta. Sinh linh trong vũ trụ bên trong thể, cũng có vũ trụ bên trong thể. Nghĩ đến đây Trần Thiên Kiệt liền thấy rất thú vị. Đột nhiên, tâm đầu Trần Thiên Kiệt rung lên. Vậy hồng hoang vũ trụ đâu? Chẳng phải hắn là sinh linh của hồng hoang vũ trụ? Và còn có vũ trụ bên trong thể sao? Hồng hoang vũ trụ, có lẽ cũng là vũ trụ bên trong thể của một sinh linh cường đại sao? Nghĩ lại, Trần Thiên Kiệt lại cảm thấy không giống. Bởi vì vũ trụ luôn có điểm tận cùng. Nếu hồng hoang vũ trụ là vũ trụ bên trong thể của sinh linh, vậy sinh linh cường đại này lại sống trong vũ trụ nào? Chẳng lẽ một vòng bao một vòng, như búp bê lòng búp bê, vĩnh viễn không có điểm tận cùng sao? Hơn nữa, hồng hoang vũ trụ và vũ trụ bên trong thể vẫn có rất nhiều khác biệt. Ví dụ như, trước khi hồng hoang vũ trụ ra đời, trong hỗn độn có rất nhiều sinh vật hỗn độn cường đại. Mà vũ trụ bên trong thể được khai mở ra, lại không có những sinh vật này. Điều này chứng minh hồng hoang vũ trụ không phải vũ trụ bên trong thể, mà là một đại vũ trụ chân thật, chân chính, bao la vạn tượng, bao hàm vũ trụ. Điểm tận cùng của hồng hoang vũ trụ chính là điểm tận cùng theo đúng nghĩa. Sau khi củng cố ý nghĩ của Tu, Trần Thiên Kiệt cũng đạt được điều mình muốn trong chuyến đi này. Vì vậy lại nói chuyện vài câu, rồi mang Lâm Tư Hân rời khỏi Tu Thần Điện. Đưa Lâm Tư Hân trở về phủ thành Chủ Thứ Âm, Trần Thiên Kiệt thân hình lóe lên, tiến vào hư không vũ trụ. Bàn tọa giữa vô vàn tinh hà, Trần Thiên Kiệt nhắm mắt lại, vận chuyển thiên địa đồng thọ, cảm ngộ tâm cảnh, cảm ngộ hỗn độn. Cơ hội đột phá tiên thiên đã tìm thấy, thêm vào đó Trần Thiên Kiệt được thiên đạo khí vận của hồng hoang vũ trụ lôi kéo, không có bình cảnh đột phá, vậy nên đây chính là thời cơ tốt nhất để đột phá. Thời gian trôi qua không ngừng, chớp mắt đã 5.000 năm kể từ khi Trần Thiên Kiệt và Tiểu Bạch bế quan. Trong 5.000 năm này, Cổ Thần Đình dẫn đầu phản bạo liên bang, các dị tộc lớn trong vũ trụ, phát động đợt tổng công cuối cùng nhằm vào Đại Tần Đế quốc ở thần giới. Cổ Thần Đình chiếm giữ Ký Châu hành tỉnh, Yển Châu hành tỉnh, Thanh Châu hành tỉnh Tịnh Châu, chiến hỏa lan rộng khắp Đại Tần, thậm chí 1.000 năm trước đã thiêu đến đế đô, chỉ là đế đô với tư cách là trung tâm của Đại Tần, không dễ dàng bị công phá, nên đại chiến lại kéo dài thêm 1.000 năm, chỉ có một vài khu vực của đế đô rơi vào chiến hỏa, chứ không phải toàn bộ đế đô. Dù vậy, trận đại chiến này vẫn gây ra tổn thất to lớn cho Đại Tần. Các hậu thiên sáng thế thần của cả hai bên gần như đều đã dồn hết vào chiến trường. Đại trận hộ quốc của Đại Tần đã bị tàn phá, năng lượng chỉ còn lại 3 thành. Nếu 3 thành năng lượng này cạn kiệt, thì dư ba của trận chiến ác sẽ khiến toàn bộ thần giới chìm xuống. Tuy nhiên, cả hai bên đều ngầm hiểu không phô bày toàn bộ tiên thiên sáng thế thần của mình. Cổ Thần Đình chỉ cử ra 10 vị tiên thiên, Đại Tần cũng chỉ phái 12 vị ra trận. Dù sao, ai cũng không muốn trước tiên lộ hết bài tẩy của mình. Trong tình huống thực lực của cả hai bên chưa rõ ràng, ai trước tiên lộ hết bài tẩy, người đó sẽ rơi vào thế bất lợi. Đến năm thứ 6.000, kể từ khi Trần Thiên Kiệt và Tiểu Bạch bế quan, cuộc chiến này đột nhiên xuất hiện bước ngoặt lớn. Bước ngoặt này cũng dẫn đến việc đại chiến cuối cùng hoàn toàn bùng nổ. Chương 4266. Ký Châu hành tỉnh là hành tỉnh đầu tiên bị Cổ Thần Đình chiếm đóng, cũng là đại bản doanh của Cổ Thần Đình, còn đế đô lại là đại bản doanh của Đại Tần Đế quốc. Theo lẽ thường, nếu muốn xảy ra đại chiến cuối cùng, thì nên ở hai nơi này mới đúng. Ai cũng không ngờ, nơi đầu tiên có lượng lớn cường giả đổ về và giao chiến, lại là Yển Châu hành tỉnh. Tỉnh úy đại tướng quân Mạn Hải của Yển Châu hành tỉnh là thượng cổ đại thần bậc 6. Trong cuộc đại chiến này, ngoại trừ quyền lực và địa vị,
cũng chỉ là một tiểu nhân vật không đáng kể. Cảnh giới như vậy, chỉ có thể làm quân liều trong đại chiến, nhưng lại kỳ lạ, vì Tịnh úy đại tướng quân này lại thu một tiểu đồ đệ cảnh giới giác thần. Và tiểu đồ đệ này lúc đầu là không thể lọt vào mắt Mạn Hải, bởi vì Mạn Hải thu thần đồ hành giả giác thần quá nhiều rồi. Lại thêm tiểu đồ đệ này là kẻ phàm tục bay lên từ hạ giới, thật sự không có gì đáng nói. Nhưng lại kỳ lạ, kẻ phàm tục bay lên này rất có chí tiến thủ, thiên phú tu luyện cực cao, sớm đã vượt qua vị đại thần sư tôn Mạn Hải từ 30 triệu năm trước. Trong 30 triệu năm sau đó, kẻ phàm tục này lại gây dựng thanh danh vang dội ở thần giới, cuối cùng tiến vào cung thú ti và được thu vào Hắc Long vệ của Thủy Hoàng Đại Đế. Bởi vì thần đồ hành giả tam cảnh, đồ đệ còn nợ đại thần sư tôn ân tình. Khi chiến hỏa Yển Châu hành tỉnh lan đến phủ Tịnh úy, Mạn Hải cầu cứu hắn, nếu hắn không trả ân tình thì sẽ sinh ra tâm ma, thậm chí vĩnh viễn không thể đột phá tiên thiên tri cảnh. Vì vậy, Hắc Long vệ xin phép thủ lĩnh lại xin phép đại đế, cuối cùng được chấp thuận. Vị Hắc Long vệ này đến Yển Châu hành tỉnh, cứu viện đại thần sư tôn Mạn Hải. Vị Hắc Long vệ này là hậu thiên đỉnh, phong sáng thế thần. Theo lẽ thường thì không đủ để thay đổi cục diện chiến trường Yển Châu. Hai bên đều có hai vị tiên thiên sáng thế thần đang đối đầu. Nhưng lại kỳ lạ, thân phận của vị Hắc Long vệ này lại khác biệt. Hắc Long vệ là thân vệ của đại đế, bất luận đi đâu đều đại diện cho ý chí của đại đế. Thần Đình Cổ sớm đã biết được thân phận của vị Hắc Long vệ kia, liền mặc định rằng Yển Châu hành tỉnh ẩn chứa một nhân vật quan trọng mà đại đế hết mực coi trọng. Thần Đình Cổ lập tức hạ lệnh điều động từ Ký Châu hành tỉnh một vị tiên thiên sáng thế thần và 10 vị hậu thiên sáng thế thần, khẩn tốc đến chiến trường Yển Châu hành tỉnh, bất kể mục đích chuyến đi này của Hắc Long vệ là gì. Tuyệt đối không được để hắn thành công. Thần Đình Cổ tăng cường viện binh, cán cân chiến thắng trên chiến trường tự nhiên nghiêng về phía Thần Đình Cổ. Thần Đình Cổ tăng cường viện binh, dốc toàn lực, Đại Tần đế quốc tự nhiên cũng phải có phản ứng. Vì vậy, Tổng tư trưởng của Vũ trụ An toàn tư, Dương Thiệt Ngự Thiên, với thực lực tiên thiên đỉnh phong, đích thân dẫn đội, khẩn tốc đến Yển Châu hành tỉnh. Yển Châu hành tỉnh nghiễm nhiên sắp trở thành chiến trường cuối cùng. Đồng thời, đại điện Hàm Dương cung, Tiểu Bạch vẫn còn đang say giấc, sau 4.000 năm nữa, Tiểu Bạch mới có thể trưởng thành đến trạng thái đỉnh phong, đạt đến cảnh giới đại viên mãn tiên thiên đỉnh phong, với tư cách là hỗn độn dị thú, so với tộc thần gần như có thể vô địch trong cùng cảnh giới. Trần Thiên Kiệt cũng vẫn còn trong vũ trụ bên trong cơ thể, cảm ngộ tiên thiên tâm cảnh tiên thiên. 2.000 năm cảm ngộ, để Trần Thiên Kiệt thu hoạch được không ít. Khí chất của hắn càng thêm thâm sâu trầm ổn. Dù sao, 2.000 năm trong đại điện, tương đương với 6 triệu năm bên ngoài. Trần Thiên Kiệt cũng cuối cùng, trong khoảnh khắc bế quan 6.000 năm này, sờ đến ngưỡng cửa của tiên thiên cảnh giới tiên thiên. Thời gian trôi qua, lại là 500 năm bế quan. Cuối cùng, tinh vân vi mô trong đại điện dung nhập vào cơ thể Trần Thiên Kiệt. Bản tôn Trần Thiên Kiệt xuất hiện trong đại điện, đột phá tiên thiên cảnh giới tiên thiên. Đến đây đã có 6.500 năm kể từ khi bế quan. Chương 4267. Trần Thiên Kiệt nhìn thoáng qua Tiểu Bạch vẫn còn say giấc. Tiểu Bạch còn cần phải bế quan thêm 3.500 năm nữa. Có Thủy Hoàng Đại Đế ra lệnh cho Hắc Long vệ bảo vệ, kỳ thực Trần Thiên Kiệt cũng có thể tận dụng 3.500 năm này để trước tiên đột phá đến tiên thiên đỉnh phong đại viên mãn, rồi hãy nói tiếp. Nhưng Trần Thiên Kiệt đã không thể chờ đợi thêm được nữa. Với tư cách là tiên thiên sáng thế thần, phạm vi lĩnh vực của Trần Thiên Kiệt bao phủ tính bằng nương vị năm ánh sáng, bao phủ toàn bộ thần giới là không có vấn đề gì. Hiện nay, thần giới bị chiến hỏa xâm chiếm, khắp nơi là đất cháy. Đặc biệt là khi cuộc đại chiến ở hành tinh Yển Châu bùng nổ, cách đây 500 năm, năng lượng trận pháp của toàn bộ hành tinh Yển Châu đã hoàn toàn tiêu tán. Hành tinh Yển Châu trực tiếp bị đánh chìm, vô số sinh linh theo đó yên diệt thảm chết. Cuộc đại chiến từ hành tinh Yển Châu lan rộng đến hành tinh Tịnh Châu, hành tinh U Châu, lại có thêm 2 tỉnh sinh linh yên diệt. Ngay cả đế đô cũng không còn đơn giản là chiến tranh ở vài khu vực nữa, hiện tại đã toàn diện khai chiến. Thiên Kiệt Tông, Phủ Trường Công Chúa, Tể Tướng Phủ, không một nơi nào may mắn thoát khỏi. Trần Thiên Kiệt phải ra mặt làm chút gì đó, không thể kéo dài thêm nữa. Hơn nữa, với chiến lược vượt cảnh giới của Trần Thiên Kiệt, hoàn toàn có thể đối đầu với tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần. Điều duy nhất khiến Trần Thiên Kiệt cảm thấy tiếc nuối là lần bế quan này, tự mình vẫn chưa ngộ ra một môn thần thông mạnh mẽ. Nếu có thể ngộ ra tuyệt phẩm thần thông, chiến lược của Trần Thiên Kiệt sẽ tăng cường đáng kể. Dù sao, lá bài tẩy hiện tại của Trần Thiên Kiệt chỉ là thần thông đỉnh phong chủ phẩm, nằm giữa cửu phẩm và tuyệt phẩm. Tuy nhiên, đối đầu với tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần vẫn không có vấn đề gì. Trần Thiên Kiệt thân hình động một cái, biến mất trong đại điện.
Hắc Long vệ cảm nhận được sự rời đi của Trần Thiên Kiệt, lập tức báo cáo cho Thủy Hoàng Đại Đế. Thủy Hoàng Đại Đế chỉ nói, để y đi, và để lại 2 Hắc Long vệ bảo vệ Tiểu Bạch. Thủy Hoàng Đại Đế dĩ nhiên nhìn ra bản thể của Tiểu Bạch là gì. Tiểu Bạch có thể trưởng thành đến đỉnh phong, đối với toàn bộ Đại Tần Đế quốc mà nói, đều là một chuyện tốt. Vì vậy, dù cho Trần Thiên Kiệt đã rời đi, Tiểu Bạch cũng có thể bảo vệ một thời gian. Trần Thiên Kiệt lĩnh vực bao phủ toàn bộ thần giới, dù cho chiến hỏa xâm chiếm toàn bộ đế đô, nhưng nơi đây dù sao cũng là đại bản doanh của Đại Tần Đế quốc. Đại Tần Đế quốc luôn chiếm ưu thế. Phủ Trường Công Chúa và Thiên Kiệt Tông đều ở trong trạng thái có thể ứng phó được. Điều duy nhất khiến Trần Thiên Kiệt không yên lòng là tộc Tỳ Hưu. Đại Anh Tuấn hiện tại đã là tộc trưởng mới của tộc Tỳ Hưu. Trí Châu Hành Tỉnh là đại bản doanh bị Cổ Thần Đình chiếm đóng. Tộc Tỳ Hưu, tộc Thần Long, những tộc quần bản địa này đều thuộc trạng thái lay lắt sống sót. Trần Thiên Kiệt nên đi cứu Đại Anh Tuấn và Long Tam, Hoàng Nhất bọn họ trước. Tiểu Bạch cũng là tộc Thần Long tặng cho hắn, ân tình này Trần Thiên Kiệt cũng phải trả. Lúc này, Ký Châu Hành Tỉnh, khi xưa Cổ Thần Đình dẫn đại quân chiếm đóng Ký Châu Hành Tỉnh, các thế lực bản địa của Ký Châu Hành Tỉnh đối mặt với 4 loại kết cục. Loại thứ nhất là bị cường giả Cổ Thần Đình trực tiếp diệt tuyệt. Loại thứ hai là quy hàng Cổ Thần Đình. Loại thứ ba là trốn khỏi Ký Châu Hành Tỉnh trước khi bị Cổ Thần Đình chiếm đóng hoàn toàn. Loại thứ tư chính là như tộc Tỳ Hưu này, không muốn quy hàng Cổ Thần Đình, lại vì đại trận của Cổ Thần Đình bao phủ Ký Châu Hành Tỉnh mà không thể trốn thoát. Liền hình thành một liên minh chống lại Cổ Thần Đình đến cùng. Liên minh này tên là Liên minh Ký Châu. Lúc ban đầu vô số thế lực tụ tập lại, còn rất mạnh mẽ, nhưng theo thời gian vài ngàn năm liên tục bị cường giả Cổ Thần Đình trấn áp truy sát, thực lực liên tục suy yếu. Đến nay đã thực sự thuộc trạng thái lay lắt sống sót. Chương 4268, Liên minh Ký Châu ban đầu có đến hàng chục triệu người, các thế lực tham gia vô số kể, tất cả đều coi Ngư Châu Thần Châu là đại bản doanh, chống lại thế lực Cổ Thần Đình. Nhưng sau đó, họ phát hiện, việc chiếm cứ Ngư Châu Thần Châu quá rõ ràng như vậy, ngược lại khiến Cổ Thần Đình có mục tiêu để tấn công. Sau vài trận đại chiến, tổn thất binh lực, thương vong vô số, Liên minh Ký Châu đã trà trộn vào sâu trong Đông Hải, thậm chí cung điện pha lê, bảo vật vũ trụ tối thượng của tộc Thần Long cũng biến mất không dấu vết. Không ai biết người của Liên minh Ký Châu ẩn náu ở đâu. Liên minh Ký Châu đang chờ viện quân từ đế đô đến, nhưng viện quân có thể đến Thanh Châu, Tịnh Châu, có thể đến bất cứ nơi nào. Duy chỉ có việc muốn viện trợ cho Liên minh Ký Châu là một chuyện rất khó khăn, bởi vì Ký Châu Hành Tỉnh hiện tại là đại bản doanh của Cổ Thần Đình. Đại trận cách ly trên bầu trời Ký Châu Hành Tỉnh thậm chí có thể chống đỡ được một kích toàn lực của cường giả tiên thiên đỉnh phong. Trừ phi Đại Tần Đế quốc có thể phái ra tiên thiên đỉnh phong có ác chủ bài cực mạnh, hoặc trực tiếp điều động vũ trụ sáng thế thần. Nhưng điều này hiển nhiên không thực tế. Vũ trụ sáng thế thần trên danh nghĩa không thuộc về Đại Tần Đế quốc, cũng không thuộc về Cổ Thần Đình, mà là Thủy Hoàng Đại Đế của Đại Tần Đế quốc, đồn đại là vũ trụ sáng thế thần. Nhưng hiện tại Thủy Hoàng Đại Đế và Thần Đế của Cổ Thần Đình đều vẫn chưa lộ diện, nên không ai dám ra tay trước. Về những tiên thiên đỉnh phong ẩn chứa ác chủ bài, cũng là ác chủ bài của Đại Tần Đế quốc. Cho đến bây giờ, tiên thiên đỉnh phong lộ diện của cả hai bên cũng chỉ có 2 vị. Một là Tổng tư trưởng Dương Thiệt Ngự Thiên của Vũ trụ An Toàn Tư. Một là Cự Linh Cổ Thần của Cổ Thần Đình. Hai người này dẫn đầu cường giả hai bên tác chiến, đã đánh chìm mấy hành tinh, vô số sinh linh hóa thành tro bụi, giờ lại chuyển chiến trường đến hành tinh Dương Châu gần Ký Châu Hành Tỉnh nhất. Hành tinh Dương Châu là một tuyến phòng thủ của Ký Châu Hành Tỉnh. Nếu Dương Thiệt Ngự Thiên có thể chiếm được hành tinh Dương Châu, liền có thể thừa thế tấn công Ký Châu Hành Tỉnh, chính là đại bản doanh mà Cổ Thần Đình đang chiếm giữ. Nhưng nếu Dương Thiệt Ngự Thiên thất bại, Cự Linh Cổ Thần liền có thể lấy Dương Châu Hành Tỉnh làm bệ phóng, vượt ngang hai hành tinh đã lục trầm, yên diệt hóa thành hư không, đánh thẳng vào sao huyệt, tấn công về đế đô. Chính là huyết mạch của Đại Tần Đế quốc. Vì vậy, trận đại chiến tại Dương Châu Hành Tỉnh này vô cùng quan trọng. Để chuẩn bị cho trận chiến này, Cổ Thần Đình thu hẹp chiến tuyến, điều toàn bộ cường giả từ các hành tinh khác về Dương Châu Hành Tỉnh, chuẩn bị đại chiến với Dương Thiệt Ngự Thiên. Mà khi quân mã của Cổ Thần Đình bị điều đi, Đại Tần Đế quốc cũng nhanh chóng phản ứng. Trước tiên điều 8 thành binh lực đang hỗ trợ các hành tinh khác đến Dương Châu Hành Tỉnh, giúp đỡ Dương Thiệt Ngự Thiên. 2 thành binh lực còn lại thì dùng đại trận truyền tống, chiến thuyền, lĩnh vực di chuyển, đưa toàn bộ sinh linh từ các hành tinh khác đến đế đô. Đế đô có diện tích cực kỳ rộng lớn, trừ Hàm Dương khu không tiếp nhận dân tị nạn, 4 thành phố khác với 20 khu đều được dùng để tiếp nhận sinh linh từ các tỉnh, các châu đang gặp chiến loạn. Vì vậy, không lâu sau, các hành tinh khác đều trở nên trống rỗng, chỉ còn đế đô, Dương Châu Hành Tỉnh
Ký Châu hành tỉnh còn người sinh sống, mà Đế đô và Ký Châu hành tỉnh lần lượt là căn cứ của hai đại thế lực. Như vậy Dương Châu hành tỉnh liền trở thành nơi được mọi người chú ý. Tất cả mọi người đều đang theo dõi sát sao trận chiến này. Thắng trận chiến này liền tương đương với việc giành được ưu thế. Và khi trận đại chiến kinh thế tại Dương Châu hành tỉnh bắt đầu, liên minh Ký Châu ẩn náu sâu trong Đông Hải của Ký Châu hành tỉnh, cuối cùng cũng bị Nhãn Nhĩ Song Thần của Cổ Thần Đình phát hiện. Nhãn Nhĩ Song Thần là tồn tại rất đặc biệt trong Cổ Thần Đình, cảnh giới của họ không cao, chỉ là lĩnh ngộ được sức mạnh thiên đạo của thần giới, thượng cổ thần mật 6, nhưng lại bẩm sinh sở hữu tuyệt phẩm thần thông, có thể nói là thiên phú thần thông. Chương 4269. Thiên phú thần thông của một người trong đó là có thể thấu rõ mọi chi tiết nhỏ bé của thế gian, người còn lại thì có thể nghe được mọi âm thanh vi diệu của thế gian. Nhờ vào thiên phú thần thông, Nhãn Nhĩ Song Thần đã tìm ra được nơi ẩn náu của Liên minh Ký Châu. Hóa ra, sau khi Liên minh Ký Châu tiến vào Đông Hải, họ liền ngay lập tức hội ngộ với tộc Thần Long. Tộc Thần Long tự biết không phải đối thủ của Cổ Thần Đình, nên đã bao phủ tất cả mọi người trong cung Thủy Tinh, rồi cùng với cung Thủy Tinh rời khỏi Đông Hải, ẩn náu tại một nơi tên là Thanh Ngọc Thần Châu. Thanh Ngọc Thần Châu toàn là sa mạc, còn cung Thủy Tinh thì hóa thành một hạt cát. Ai có thể ngờ tới, lý do Nhãn Nhĩ Song Thần mãi không tìm thấy họ là bởi vì họ cứ liên tục dò xét từng giọt nước của Đông Hải. Sau đó, phát hiện ra toàn bộ Đông Hải đều không có tung tích của Liên minh Ký Châu, nên mới điều chỉnh phương hướng, bắt đầu dò xét sa mạc. Không ngờ, cuối cùng lại để họ tìm ra được tung tích của Liên minh Ký Châu. Vì vậy, một đội quân lớn của Cổ Thần Đình xuất phát từ Ký Châu thành thuộc Thần Châu, tỉnh lỵ của Ký Châu hành tỉnh, tiến về sa mạc Thanh Ngọc Thần Châu. Đội quân này có tổng cộng 36 triệu người, trong đó 24 triệu người là do dị tộc cấu thành, còn 12 triệu người còn lại là do phản bạo liên bang đảm nhiệm. Số lượng thượng cổ đại thần là gần 30 vạn người. Hậu thiên sáng thế thần có 5 vị. Sáng thế thần hậu thiên đỉnh phong có 3 vị. Sáng thế thần tiên thiên có 1 vị. Vị sáng thế thần tiên thiên này đến từ Cổ Thần Đình, là một nữ thần tuyệt sắc về cả tài sắc, còn có tên khác là Quản Hàng Cổ Thần. Từng có người muốn mai mối Quản Hàng Cổ Thần với Cổ Thần Nguyệt Cung, bởi vì tình cảm yêu mến của Cổ Thần Nguyệt Cung dành cho Quản Hàng Cổ Thần là điều mà tất cả mọi người trong Cổ Thần Đình đều biết. Thêm vào đó, Cổ Thần Nguyệt Cung có rất nhiều bạn bè trong Cổ Thần Đình, còn phụ thân của y lại là người đạt đến đỉnh cao của linh hồn, là một trong những công thần nguyên lão của Cổ Thần Đình, linh hồn tôn giả. Tất cả mọi người đều cho rằng Cổ Thần Nguyệt Cung chắc chắn sẽ thành công, nhưng không ai ngờ tới, ngay vào lúc Cổ Thần Nguyệt Cung ép buộc Quản Hàng Cổ Thần kết làm đạo lữ, thì phụ thân của Cổ Thần Nguyệt Cung, linh hồn tôn giả, lại đón nhận một trận chiến suýt chút nữa đã mất mạng. Không ai biết kẻ nào dám ách thức linh hồn tôn giả, chỉ biết rằng người đó đã tồn tại từ thời thượng cổ, thậm chí từng là một đại tướng đắc lực của Cổ Thần Đình. Sau khi Đại Tần Đế quốc thay thế Cổ Thần Đình, cường giả kia liền rời khỏi Cổ Thần Đình, trở thành một tán thần. Cổ Thần Đình thất bại, trốn chạy vào vực sâu vũ trụ, rất nhiều cổ thần đều trở thành tán thần, nên tạm thời không ai đoán ra được thân phận của người đó. Nhưng sau đó, họ lại nghe nói, lúc đó linh hồn tôn giả thất bại, suýt bị đối phương xóa bỏ. Tin tức vừa lan ra, cả Cổ Thần Đình náo loạn. Với tư cách là cường giả mạnh nhất về linh hồn, lại là tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần, ai có khả năng nghiền nát, thậm chí đánh bại linh hồn tôn giả, kết hợp với thân phận tán thần. Trong lòng mọi người hiện lên một bóng hình. Quán Giang Khẩu, nhục thân đắc đạo, Tam Nhãn Chiến Thần, người mang trong mình huyết nhục phi thăng thánh thể, xếp thứ 2 trong 10 đại thể chất của vũ trụ hồng hoang. Thậm chí còn vượt qua vị đại thánh sở hữu kim cương bất diệt tri thể xếp thứ 3. Dù linh hồn tôn giả không nói gì, nhưng Cổ Thần Nguyệt Cung lại không dám ép buộc Quản Hàng Cổ Thần nữa. Trong Cổ Thần Đình cũng không còn ai dám khuyên can, bởi tất cả mọi người đều biết, khi Cổ Thần Đình còn thống trị thần giới, Tam Nhãn Chiến Thần và Quản Hàng nữ thần suýt chút nữa đã thành đôi. Đây là mối tình gian dở. Vì vậy, trong cuộc đại chiến này, Cổ Thần Đình luôn không phái Quản Hàng Cổ Thần ra tay, chỉ sợ nàng bị thương, gặp chuyện gì, Tam Nhãn Chiến Thần sẽ tìm đến tận cửa gây sự. Tuy nhiên, diệt một liên minh Ký Châu, Quản Hàng Cổ Thần ra tay, có thể coi là dùng dao mổ trâu giết gà. Chương 4270. Từ trước đến nay, hiểu biết của Cổ Thần Đình về Đại Tần Đế quốc đều đến từ tin tức do phản bạo liên bang truyền lại, mà phản bạo liên bang biết, căn cơ chân thật của Đại Tần Đế quốc, tất cả đều ở đế đô, chứ không nằm ở thập tam châu hành tỉnh. Dù cho Ký Châu hành tỉnh là tồn tại mạnh mẽ nhất trong thập tam châu hành tỉnh, nhưng đỉnh cao nhất, trưởng quản đại nhân châu trưởng, cũng chỉ là một thượng cổ thần mật 6 mà thôi. Ngay cả khi Ký Châu hành tỉnh có một vài thế lực ẩn giấu, ví như tộc Thần Long sở hữu Thủy Tinh Cung và đã suy tàn,
Ví như tộc Thủy thú Tỳ Hưu, ví như tộc Thao Thiết, một trong tứ đại hung thú, lại như một gia tộc ẩn thế từ Đế Đô dời đến là gia tộc Hồng. Nhưng những tộc quần này, cường giả mạnh nhất cũng chỉ là chiến lực đỉnh cao hậu thiên mà thôi. Quảng Hàn Cổ Thần lại là tiên thiên sáng thế thần chân chính, diệt trừ liên minh Ký Châu, dễ như trở bàn tay. Hoan Long, một tiếng nổ lớn. 3.600 vạn đại quân, đồng thời hướng về phía hành tỉnh Dương Châu nhìn tới. Bầu trời hành tỉnh Dương Châu trong nháy mắt hóa thành màu đen, tựa như hư vô. Rõ ràng, đại chiến giữa Đại Tần Đế Quốc và Cổ Thần Đình đã bắt đầu. Hành tỉnh Dương Châu sẽ đi theo vết xe đổ của các hành tỉnh khác. Thần Châu lục chìm xuống, hóa thành tro bụi. Chỉ xem cuộc chiến này, ai mới có thể chiếm ưu thế. Cuộc chiến hành tỉnh Dương Châu kết thúc, tất nhiên sẽ tiến vào trận tổng quyết chiến cuối cùng. Quảng Hàn Cổ Thần dời ánh mắt, nhìn về phía sa mạc vô biên dưới chân. Cuộc chiến hành tỉnh Dương Châu đã bắt đầu. Cuộc chiến trong Ký Châu hành tỉnh cũng nên bắt đầu. Trước khi trận tổng quyết chiến đến, nàng phải rút hết những đinh trong Ký Châu hành tỉnh, để Ký Châu hành tỉnh hoàn toàn đoàn kết. Như vậy mới có thể không lo hậu sự mà đối kháng với Đại Tần Đế Quốc. Quảng Hàn Cổ Thần vẫy nhẹ tay ngọc. Nhãn Nhĩ Song Thần lập tức tiến lên, vận dụng thiên phú tuyệt phẩm thần thông, dò ra được hạt cát mà thủy tinh cung hóa thành. Rất nhanh, trong sa mạc xuất hiện một đạo quang mang màu xanh lục, một hạt cát đột nhiên bay lên trời, hóa thành hình dáng giọt nước. Quảng Hàn Cổ Thần đôi mắt đẹp thoáng qua một tia hàn ý, tay ngọc lại vẫy. Ông, một đạo dải sáng nặng nề đập vào giọt nước. Một luồng năng lượng cuộn trào lan tỏa, sa mạc nổ tung. Vô số bão cát cuộn trào. 3.600 vạn đại quân trên không trung được Quảng Hàn Cổ Thần bảo vệ, không xảy ra thương tổn gì. Hiện tại, bên trong cung thủy tinh, cộng thêm tộc Thần Long, số lượng sinh linh còn lại của các tộc thuộc Liên minh Ký Châu đã không quá 10 vạn nữa. Trong đó, 4 tộc mạnh nhất chịu trách nhiệm dẫn dắt Liên minh Ký Châu, bất kỳ quyết định nào họ đều cùng nhau thực hiện. Tộc Thần Long, tộc Tỳ Hưu, tộc Thao Thiết, gia tộc Hồng. Người mạnh nhất của tộc Thần Long là Lão Long Vương. Lão Long Vương đã bước một chân vào đỉnh hậu thiên. Nếu hóa thành thân thể thật, đủ để có chiến lực đỉnh hậu thiên. Người đứng đầu tộc Tỳ Hưu hiện tại là Đại Anh Tuấn. Bởi vì Đại Anh Tuấn, Tiểu Tương Phùng và Trần Thiên Triệt chia sẻ chiến lực, dù họ không có chiến lực vượt cảnh mạnh mẽ như Trần Thiên Triệt, nhưng thực lực của Đại Anh Tuấn quả thực đã đạt đến tiên thiên. Chỉ là vì không có nhiều lá bài tẩy, nên khi thực sự đối mặt với cường giả tiên thiên, vẫn còn kém một chút. Ngoài ra, tổ tiên của tộc Tỳ Hưu cũng là một đỉnh hậu thiên sáng thế thần. Về tộc Thao Thiết thời kỳ đỉnh cao có một đỉnh hậu thiên sáng thế thần tọa chấn. Nhưng tổ tiên này vì cố gắng đột phá giới hạn thân thể, bị phản vệ bất ngờ, dẫn đến vũ trụ bên trong cơ thể sụp đổ, thân tử đạo tiêu. Thậm chí cả thú nguyên sau khi chết cũng bị một tên nhân loại tên Vương Nặc trộm đi. Vì vậy, người đứng đầu tộc Thao Thiết hiện tại thực chất chỉ là một thượng cổ thần cấp 13 tên là Lệ. Chương 4271. Sau đó, kẻ tên Vương Nặc trong quá trình bị tộc Thao Thiết truy sát, đã tiến vào khu cấm địa của trưởng Quỷ Xương, kết giao với Trần Thiên Kiệt, trở thành đồng đội của Trần Thiên Kiệt. Khi hắn ta đi ra, đã có thể vô địch dưới hậu thiên, ta còn đổi được một môn thần thông cửu phẩm. Tộc trưởng Lệ cũng là một kiêu hùng biết cầm lên buông xuống, tự biết không thể giết được Vương Nặc, thay vì làm địch, chi bằng làm bạn, liền đích thân ra mặt kéo Vương Nặc về phe mình. Vương Nặc tự biết mình đã ăn cắp thú nguyên của lão tộc trưởng Thao Thiết nhất tộc, cảm thấy hổ thẹn, liền đồng ý bảo vệ Thao Thiết nhất tộc trong 30 triệu năm. Vì vậy hiện tại, nhân loại Vương Nặc chính là đại cung phụng của tộc Thao Thiết. Nuốt vào thú nguyên, Vương Nặc đã có được thú thần chi thể, xếp thứ 6 trong 10 đại thể chất, mạnh hơn cả hỗn độn u lôi thể, xếp thứ 7 của Trần Thiên Kiệt trước đây. Sau đó, hắn ta luyện hóa thú nguyên, một bước đột phá trở thành hậu thiên sáng thế thần. Đây cũng là lá bài tẩy lớn nhất để Thao Thiết nhất tộc có thể ngang hàng với 3 gia tộc còn lại. Những tộc nhân Thao Thiết ban đầu khinh thường Vương Nặc, cũng vì thế mà bắt đầu ngưỡng mộ tầm nhìn của tộc trưởng Lệ. Còn về gia tộc cuối cùng, Hồng gia lúc trước là một gia tộc siêu cấp của đế đô. Chủ gia Hồng gia, Hồng Y, từng làm thập đại tướng quân đệ nhất, thực lực không kém gì Triệu Phá Quân, cũng là một cường giả hậu thiên đỉnh phong chân chính. Ngoài ra, trong Hồng gia còn có 2 vị trưởng lão hậu thiên sáng thế thần. Hồng Y vì sao dẫn cả gia tộc di chuyển đến Ký Châu hành tỉnh, là vì nàng vốn ngưỡng mộ đại đế. Sau khi biết rõ dù cố gắng đến đâu cũng không thể đạt được, liền rời khỏi nơi đau khổ đó. Theo khi cung thủy tinh bị phát hiện, một đạo dải sáng của Quảng Hàn Cổ Thần nặng nề đập vào cung thủy tinh, toàn bộ bên trong cung thủy tinh đều rung chuyển, khiến liên minh quân 10 vạn người liên tục lảo đảo. Xoẹt! Các cường giả của 4 đại thế lực đồng loạt bay lên. Thần Long nhất tộc,
dẫn đầu có 4 người, Lão Long Vương, Tam Thái Tử, Long Nhị Công Chúa, Nhấp. Trước đây, trong tộc Thần Long, công chúa thứ hai có thiên phú mạnh nhất, mọi người đều cho rằng nhất định là công chúa thứ hai kế vị, cho đến khi Trần Thiên Kiệt dẫn Hoàng Nhất đến tộc Thần Long một chuyến. Hoàng Nhất ngoài ý muốn trở thành ngoại viện có thiên phú mạnh nhất của tộc Thần Long. Hiện tại Hoàng Nhất đã gần như đặt chân vào cảnh giới hậu thiên. Còn Long Nhị Công Chúa mới chỉ là cảnh giới thượng cổ thần cấp 13. Tam Thái Tử giờ đây chỉ ở cảnh giới thập giai. Phía sau 4 người họ còn đứng một số trưởng lão của tộc Thần Long và công chúa lớn tộc Thần Long. Tộc Tỳ Hưu đứng đầu là Đại Anh Tuấn, lão tộc trưởng. Tộc Thao Thiết đứng đầu là tộc trưởng Lệ và Phương Nặc. Gia tộc Hồng đứng đầu là gia chủ Hồng Y và 2 vị trưởng lão sáng thế thần khác. Chúng ta lại bị phát hiện rồi. Vị đại trưởng lão của gia tộc Hồng, khuôn mặt trẻ trung nhưng tóc bạc phơ, nhíu mày nói, Lão Long Vương, cung thủy tinh chẳng phải là bảo vật trí cao của vũ trụ sao? Lão Long Vương trầm giọng nói, cổ thần minh thời thượng cổ là thế lực mạnh ngang với Đại Tần Đế quốc. Họ sở hữu một số thủ đoạn bảo vật dò xét, có gì lạ? Tộc trưởng Lệ trầm giọng nói, đại quân cổ thần minh từ bên ngoài đến, số lượng lên đến hàng chục triệu người. Chúng ta không thể chống lại. Ta vừa nhận được tin từ tộc nhân bên ngoài, hành tinh Dương Châu đã giao chiến rồi. Chỉ cần chúng ta có thể vượt qua trận chiến này, đợi khi đại quân đế quốc tấn công vào Ký Châu hành tinh, thì sẽ đến lúc chúng ta phối hợp trong ngoài phản công. Đại Anh Tuấn trầm giọng nói, bây giờ, vấn đề quan trọng là, chúng ta liệu có thể vượt qua kiếp nạn này hay không? Mọi người đều lo lắng nhìn về phía Lão Long Vương. Lão Long Vương trầm ngâm nói, nếu chỉ là quản hàng cổ thần tấn công cung thủy tinh, chúng ta có thể gắng gượng thêm 3 đến 5. Nhưng ta sợ, quản hàng cổ thần không đến tay không, trong tay sở hữu bảo vật có thể phá vỡ cung thủy tinh. Chương 4272, nghe vậy, mọi người im lặng. Đúng vậy, cổ thần đình dù bại dưới tay Đại Tần Đế quốc, nhưng dù sao cũng là thế lực mạnh nhất thời thượng cổ, có rất nhiều lá bài ẩn, số lượng bảo vật cũng không ít. Nếu quản hàng cổ thần, một cường giả tiên thiên, thật sự có lá bài ẩn trong tay thì sao? Hơn nữa, quản hàng cổ thần không cần thiết phải thật sự phá hủy cung thủy tinh. Một vũ trụ trí bảo, chỉ cần mở ra một khe hở, liền có thể dẫn dắt 3.600 vạn đại quân ùa vào, tàn sát liên minh Ký Châu chỉ còn chưa đến 10 vạn người. Lại một tiếng nổ lớn, phục. Lão Long Vương đột nhiên phun ra một ngụm máu tươi, sắc mặt đại biến. Cung thủy tinh bị tổn hại rồi. Thấy cảnh này, tất cả mọi người hoảng loạn. Cung thủy tinh bị tổn hại, điều đó chứng tỏ quản hàng cổ thần thật sự đã lấy ra bảo vật mạnh mẽ. Dù sao, cung thủy tinh là vũ trụ trí bảo loại phòng thủ, ngoại trừ vũ trụ trí bảo loại tấn công, dù là cường giả tiên thiên đỉnh phong, cũng cần liên tục sử dụng các thủ đoạn ẩn giấu mới có thể mở ra một khe hở. Lão bà Hồng Y lật cổ tay, thần vật trí tôn cấp vạn ức Hồng Y thương trong lòng bàn tay tỏa ra ánh lửa trói lọi. Hồng Y nheo mắt nói, mọi người vẫn là chuẩn bị sẵn sàng cho trận chiến đi. Trong lòng mọi người trùng xuống. Muốn kéo dài đến khi đại chiến ở hành tinh Dương Châu kết thúc, là không thể. Chỉ xem nếu Dương Thiệt Ngự Thiên chiến thắng, liệu họ còn sống sót được bao nhiêu người lúc đó? Tộc trưởng Lệ nhíu mày nói, dù họ mang theo quân đội hàng chục triệu người đến, nhưng điều quyết định thắng thua của cuộc chiến là những cường giả hàng đầu, hậu thiên và đỉnh phong hậu thiên của họ. Chúng ta cũng không phải không có khả năng chiến đấu. Vấn đề là đối phương có một cường giả tiên thiên. Chúng ta phải ứng phó thế nào? Mọi người đồng loạt nhìn về Lão Long Vương. Hiện tại chỉ có Lão Long Vương thân mang vũ trụ trí bảo, đỉnh phong hậu thiên cầm vũ trụ trí bảo, mới có thể có khả năng đối chiến với tiên thiên. Nhưng mấu chốt vấn đề là quản hàng cổ thần cũng có vũ trụ trí bảo. Trừ phi có cường giả tiên thiên cầm vũ trụ trí bảo. Lúc này, Đại Anh Tuấn đột nhiên mở miệng, Lão Long Vương, tình hình đã đến nước này, ta hy vọng ngài có thể tin ta một lần, giao cung thủy tinh cho ta kiểm soát. Lời này vừa nói ra, tất cả mọi người đều nhìn về Đại Anh Tuấn. Lão Long Vương nhíu mày nói, ý của tộc trưởng Đại là... Đại Anh Tuấn không nói nhiều, trực tiếp lộ ra khí tức cảnh giới của mình. Vù. Tiên thiên, khi khí tức tiên thiên lan tỏa, trên mặt mọi người đều lộ vẻ kinh ngạc. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Trước khi liên minh Ký Châu co cụm vào cung thủy tinh, Đại Anh Tuấn chẳng qua chỉ là thượng cổ thần cấp 13 thôi mà. Sao đột nhiên, hắn lại bước vào cảnh giới tiên thiên? Lão tổ tộc Tỳ Hưu trợn mắt, trên mặt tràn đầy phấn khởi. Tiên thiên? Đây là lần đầu tiên tộc Tỳ Hưu sinh ra cường giả tiên thiên. Nếu có thể may mắn vượt qua kiếp này, tộc Tỳ Hưu ắt sẽ hưng thịnh. Người tộc Tỳ Hưu trên mặt đất cũng đồng loạt reo hò. Hồng Y ngạc nhiên hỏi, Đại tộc trưởng, trước kia ngài vẫn luôn giấu giếm cảnh giới sao? Đại Anh Tuấn lắc đầu. Nếu nói hắn trước kia là đang giấu giếm cảnh giới,
thì việc số lượng người của Liên minh Ký Châu từ hàng chục triệu bị tàn sát xuống còn chưa đến 10 vạn, Đại Anh Tuấn sẽ phải gánh trách nhiệm. Bởi vì điều đó chứng minh hắn thấy chết mà không cứu. Đại Anh Tuấn nói, các ngươi có biết Trần Thiên Kiệt không? Mọi người đồng loạt nhướng mày. Ngày nay, ai trong Đại Tần đế quốc mà không biết Trần Thiên Kiệt, đệ nhất trong thập đại tướng quân, nổi danh khắp đế đô. Hơn nữa, hắn còn chém giết trong quân đội, vang danh lẫy lừng. Một tồn tại mạnh mẽ có thể giết Hậu Thiên đỉnh phong. Hoan Nhất và Long Tam Thái tử nhướng mày. Họ biết Đại Anh Tuấn và Trần Thiên Kiệt có mối quan hệ rất tốt, nhưng lại không biết điều này có liên quan gì đến việc Đại Anh Tuấn giấu giếm cảnh giới. Chương 4273. Đại Anh Tuấn trầm giọng nói, thực tế, ta và Trần Thiên Kiệt giữa chúng ta có một khế ước cộng sinh. Trần Thiên Kiệt là chủ nhân của ta. Vì khế ước cộng sinh, ta và hắn chia sẻ trung cảnh giới. Ta đột nhiên đột phá tiên thiên, điều này chứng tỏ. Long Tam Thái tử kinh hô, điều này chứng tỏ Trần huynh đệ cũng đã đột phá tiên thiên. Đại Anh Tuấn gật đầu. Trên mặt Hoàng Nhất viết đầy kinh ngạc, gã nhóc mà ta từng quen ở Ký Châu hành tỉnh, giờ đây đã trưởng thành đến mức này sao? Tiên thiên. Với chiến lược vượt cấp mạnh mẽ của Trần Thiên Kiệt, nếu hắn đột phá tiên thiên, e rằng có thể vô địch dưới vũ trụ sáng thế thần. Hồng Y kinh ngạc nói, không trách được. Không ngờ Đại tộc trưởng và Trần tướng quân còn có mối quan hệ này. Khế ước cộng sinh, không phải ai cũng dám ký kết. Không chỉ chia sẻ chung cảnh giới, thậm chí cả sinh mệnh cũng chia sẻ. Nếu Đại tộc trưởng thân tử đạo tiêu, Trần tướng quân cũng sẽ không còn tồn tại. Nhược điểm lớn nhất của khế ước cộng sinh chính là hai bên cùng là mệnh môn của nhau. Một người chết thì cả hai người đều không thể sống. Tộc trưởng Lệ kêu lên, dù sao đi nữa, Đại tộc trưởng đã là cảnh giới tiên thiên, vậy chúng ta còn có cơ hội liều một phen. Tộc trưởng Lệ nhìn về phía lão Long Vương, lão Long Vương, ý ngươi thế nào? Lão Long Vương trầm ngâm một lát. Cung thủy tinh dù sao cũng là bảo vật vũ trụ duy nhất mà Tổ Long để lại, dễ dàng giao cho người ngoài sử dụng. Vạn nhất, đối phương sau khi nhận chủ bằng máu, không trả lại thì sao? Nhưng hiện tại, dường như cũng không có cách nào khác. Nếu không tin Đại Anh Tuấn, vậy thì đợi khi Quảng Hàn Cổ Thần xông vào, tất cả bọn họ đều phải chết. Cung thủy tinh sẽ rơi vào tay Cổ Thần Đình, cuối cùng dùng để đối phó Đại Tần đế quốc. Được, lão Long Vương nói. Đại tộc trưởng, Trần Tiểu Hữu và tộc Thần Long của ta cũng có duyên phận. Vì ngươi và Trần Tiểu Hữu có mối quan hệ này, ta tin ngươi một lần. Nói xong, lão Long Vương hai tay kết ấn, một đạo huyết quang xông lên trời. Toàn bộ cung thủy tinh đều lan tỏa một tầng năng lượng gợn sóng. Đây là pháp môn giải trừ quyền kiểm soát. Trong chớp mắt, cung thủy tinh trở thành vật vô chủ. Nhanh! Lão Long Vương rống lên một tiếng. Đại Anh Tuấn không dám do dự chút nào, lập tức ép ra một giọt tinh huyết, dung hợp với cung thủy tinh. Đại Anh Tuấn ngay lập tức nắm được quyền điều khiển cung thủy tinh. Nhưng trong quá trình này, Quảng Hàn Cổ Thần lại phát hiện ra cơ hội, một đạo giải sáng trực tiếp phá vỡ thần lực phòng ngự bên ngoài cung thủy tinh. Rầm! Tất cả mọi người bên trong cung thủy tinh đều ngã lăn ra, loạng choạng, rời khỏi cung thủy tinh, xuất hiện giữa sa mạc. Liên minh Ký Châu với chưa đầy 10 vạn người, nhìn đại quân 36 triệu của Cổ Thần Đình phủ kín trời đất, da đầu tê dại. Quảng Hàn Cổ Thần dẫn đầu, đứng lơ lửng trên không, nhìn xuống những con kiến hôi dưới chân, lạnh lùng nói, hoặc là đầu hàng Cổ Thần Đình, hoặc là chết. Tứ đại thế lực chiến ý ngút trời, họ co rút đến tận bây giờ, không phải để đầu hàng. Đại Anh Tuấn mở bàn tay phải, cung thủy tinh hóa thành kích thước dấu ấn, lơ lửng trên lòng bàn tay cách 3 tấc, tỏa ra ánh sáng thần lực màu xanh lam. Ô, đột nhiên, trong lòng Đại Anh Tuấn động đậy. Nâng mày. Hắn và Trần Thiên Kiệt không chỉ chia sẻ cảnh giới, chia sẻ sinh mệnh, hơn nữa còn có cảm ứng tâm linh với nhau. Hắn rõ ràng cảm thấy Trần Thiên Kiệt đã xuất quan và đang bay về hướng Ký Châu hành tỉnh. Trong lòng Đại Anh Tuấn dâng lên niềm vui lớn. Chủ nhân vừa đến, nguy cơ của Liên minh Ký Châu có thể giải quyết. Đại Anh Tuấn lập tức trong lòng, lợi dụng khế ước cộng sinh và Trần Thiên Kiệt tiến hành đối thoại. Chương 4274. Trong lòng Đại Anh Tuấn mừng rỡ, chủ nhân, người đang trên đường đến sao? Trần Thiên Kiệt ngay lập tức hồi đáp trong lòng, đúng vậy, ta thấy tình hình ở đế đô không có vấn đề lớn, đại chiến hình như đã chuyển sang Dương Châu hành tỉnh. Ngoài ra, chỉ có các ngươi ở Ký Châu hành tỉnh mới gặp nguy hiểm lớn. Đại Anh Tuấn hồi đáp trong lòng, chủ nhân, Ký Châu hành tỉnh bị trận pháp bảo vật của Cổ Thần Đình bao phủ, trừ phi có được bí pháp của Cổ Thần Đình, nếu không thì không vào cũng không ra được. Ngươi dù đến, làm sao mới có thể tiến vào? Trần Thiên Kiệt nói, yên tâm, ta có chủ ý riêng. Các ngươi cứ cố gắng chống đỡ, tuyệt đối chờ ta. Làm sao tiến vào Ký Châu hành tỉnh? Trần Thiên Kiệt đã có chủ ý từ lâu. Nhờ Trần Thiên Kiệt lo là Liên minh Ký Châu bị diệt nhanh chóng.
Lĩnh vực của hắn luôn bao phủ Thanh Ngọc Thần Châu, biết tình cảnh của Liên minh Ký Châu hiện tại rất nguy hiểm. Dù Đại Anh Tuấn cầm cung thủy tinh, nhưng Đại Anh Tuấn dù sao cũng là nhờ Trần Thiên Kiệt mới trở thành tiên thiên. Dù là kinh nghiệm chiến đấu hay sự nắm giữ cảnh giới tiên thiên đều rất yếu, rất khó là đối thủ của Quảng Hàn Cổ Thần. Quan trọng hơn là, Ký Châu hành tỉnh hiện tại là địa bàn của Cổ Thần Đình. Vạn nhất Cổ Thần Đình thấy Quảng Hàn Cổ Thần vẫn chưa hạ được Liên minh Ký Châu, lại phái một cường giả mạnh hơn đến, thì Ký Châu hành tỉnh sẽ lập tức nghênh đón diệt vong. Cho nên, Trần Thiên Kiệt phải nhanh chóng tiến vào Liên minh Ký Châu. Thời khắc này, Dương Châu hành tỉnh. Trần Thiên Kiệt thu liễm khí tức, dựa vào lực lượng lĩnh vực, trong nháy mắt dịch chuyển đến Dương Châu hành tỉnh. Đại chiến ở Dương Châu hành tỉnh đã bắt đầu, đại lượng dân chúng thông qua trận pháp truyền tống rời đi, còn có đại lượng sinh linh thảm chết dưới dư ba năng lượng. Năng lượng của đại trận hộ quốc trên bầu trời Dương Châu hành tỉnh cũng sắp bị tiêu hao hết. Song phương tham chiến, binh lính Đại Tần, cường giả dị tộc, cường giả phản bạo liên bang, cộng lại có đến vạn ức. Bầu trời liên tục rơi mưa xác chết, sinh mệnh trong khoảnh khắc này thật sự trở thành cỏ rác tầm thường. Ngoài binh lính tham chiến, riêng số lượng của Sáng Thế Thần đã lên đến gần 200. Phải biết rằng, Sáng Thế Thần của Đại Tần Đế Quốc và Cổ Thần Đình cộng lại cũng không quá 400 vị, dù cho thêm cả đồng minh dị tộc của hai bên. Ví dụ như dị tộc giao hảo với phản bạo liên bang, cùng Vạn Cộc Ti giao hảo với Đại Tần Đế Quốc. Số lượng cũng nhiều nhất chỉ 600 vị. Đại chiến này đã điều động đến 200 vị. Có thể thấy, hai bên coi trọng trận đại chiến này đến mức nào. Ngoài ra, hai bên còn mỗi bên điều động 10 vị tiên thiên Sáng Thế Thần, một vị tiên thiên đỉnh phong Sáng Thế Thần. Đại Tần Đế Quốc dẫn đầu là Tổng tư trưởng Vũ trụ An toàn Tư Dương Thiệt Ngự Thiên. Cổ Thần Đình dẫn đầu là Cự Linh Cổ Thần, phát động Thiên Phú Thần Thông Pháp Thiên Tượng Địa, ân hình như tinh thần, đỉnh thiên lập địa, hùng vĩ uy nghiêm. Trần Thiên Kiệt quay đầu nhìn về phương hướng đế đô. Đế đô kia rõ ràng có thể phái thêm nhiều viện quân đến trợ chiến, nhưng lại không làm như vậy. Cổ Thần Đình cũng không có thêm cường giả đổ vào. Xem ra hai bên đều rõ, chiến sự tại Dương Châu hành tỉnh chỉ có thể quyết định ưu thế ban đầu. Nếu hai bên liên tục phái viện binh, vậy chiến trường sẽ hoàn toàn chuyển dịch đến Dương Châu hành tỉnh. Đây không phải là điều họ muốn thấy. Theo họ, nếu Cổ Thần Đình thắng trận đại chiến này, cường giả của Thần Đình chắc chắn sẽ thẳng tiến, giết vào đế đô, mà đế đô là đại bản doanh của Đại Tần Đế Quốc, chắc chắn ẩn chứa rất nhiều thủ đoạn bí mật và lá bài tẩy, có thể hóa giải ưu thế của Cổ Thần Đình. Nếu Đại Tần Đế Quốc thắng, Đại Tần Đế Quốc giành được ưu thế ban đầu, giết vào Ký Châu hành tỉnh, mà Cổ Thần Đình nếu đã coi Ký Châu hành tỉnh là đại bản doanh, chắc chắn cũng sẽ để lại rất nhiều thủ đoạn bí mật và lá bài tẩy tại Ký Châu hành tỉnh, dùng để hóa giải ưu thế của Đại Tần Đế Quốc. Nghĩ đến đây, Trần Thiên Kiệt liền không còn quan tâm đến trận đại chiến kinh thiên động địa tại Dương Châu hành tỉnh nữa. Vì trận đại chiến này không thể quyết định quyền quy thuộc cuối cùng của thần giới, nên việc cấp bách nhất của hắn lúc này chính là trước tiên tiến vào Ký Châu hành tỉnh. Đại Anh Tuấn và hắn tính mạng tương liên, dù thế nào cũng không thể để Đại Anh Tuấn chết. Bộ tộc Thần Long, hắn càng phải cứu. Chương 4275, ẩn. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, thân hình và khí tức đều ẩn đi, sau đó lén lút mò về phía chiến trường. Với cảnh giới hiện tại của hắn, dù là Dương Thiệt Ngự Thiên hay Cự Linh Cổ Thần, cũng không thể cảm nhận được khí tức của hắn. Trần Thiên Kiệt đang tìm kiếm con mồi của mình trên chiến trường. Ồ, đột nhiên, Trần Thiên Kiệt nhíu mày, nhìn thấy một người quen cũ, Tử Long, đại thống soái của phản bạo liên bang. Chính ngươi rồi. Trần Thiên Kiệt với thân phận người ẩn thân, tiếp cận Tử Long thống soái đang giao chiến kịch liệt, bỗng vỗ nhẹ lên vai Tử Long thống soái. Tử Long thống soái đột nhiên mở to mắt, kinh hãi đến nỗi tim suýt ngừng đập. Thực sự có người có thể lặng lẽ xuất hiện sau lưng hắn. Kẻ mạnh như vậy, chẳng phải có thể trực tiếp giết sát hắn sao? Tuy nhiên, Tử Long thống soái quay đầu lại không phát hiện bất kỳ dị thường nào, thậm chí ngay cả một bóng người cũng không thấy. Ảo giác. Tử Long thống soái nhăn mặt, nhưng lại cảm thấy không quá thực tế. Hắn đường đường là Sáng Thế Thần, sao có thể sinh ra ảo giác? Bốp. Lúc này, Trần Thiên Kiệt lại vỗ nhẹ lên vai Tử Long thống soái. Tử Long thống soái chỉ cảm thấy một luồng hàn khí từ lòng bàn chân bốc lên đến đỉnh đầu. Cảm giác lần này vô cùng chân thật. Tuyệt đối không phải ảo giác, là... Tử Long thống soái vừa định hét lên, Trần Thiên Kiệt đã đặt tay lên huyệt thái dương của Tử Long thống soái. Một lượng lớn năng lượng màu đỏ máu hóa thành xúc tu, chui vào trong đầu Tử Long thống soái. Ánh mắt Tử Long thống soái lập tức trở nên mê ly. Năng lượng mê hoặc mà Trần Thiên Kiệt sử dụng chính là năng lượng hắn có được khi còn ở hành tinh U Châu từ một con hỗn độn dị thú đã chết. Theo thực lực và cảnh giới của Trần Thiên Kiệt ngày càng mạnh mẽ,
việc mê hoặc một hậu thiên sáng thế thần vẫn là không thành vấn đề. Đi. Trần Thiên Kiệt vung tay lên, một luồng năng lượng vô hình bao phủ lấy thân thể và khí tức của Tử Long thống soái, sau đó mang theo Tử Long thống soái rời khỏi chiến trường. Bởi vì diện tích bao phủ của chiến trường quá lớn, cộng thêm việc Dương Thiệt Ngự Thiên và Tự Linh Cổ Thần đang đại chiến trong hư không, nên việc một người biến mất cũng không ai để ý. Trần Thiên Kiệt mang theo Tử Long thống soái bị khống chế tâm thần rời khỏi chiến trường, đến biên giới Ký Châu hành tỉnh, khẽ nói, khai mở trận pháp. Trận pháp của Cổ Thần Đình, dù là ngay cả Trần Thiên Kiệt hiện tại cũng rất khó phá vỡ chỉ bằng sức mạnh. Hơn nữa, động tĩnh quá lớn, chắc chắn sẽ thu hút sự chú ý của những cường giả mạnh hơn của Cổ Thần Đình. Đừng quên, Cổ Thần Đình còn có một thần đế. Trời biết thần đế này có phải là sáng thế thần của vũ trụ hay không? Nếu là vậy, Trần Thiên Kiệt sẽ rơi vào cảnh diệt vong. Vì vậy, trước khi giải cứu Đại Anh Tuấn cùng những người khác, Trần Thiên Kiệt không thể lộ diện. Dù cứu được, cũng phải nhanh chóng trốn khỏi Ký Châu hành tỉnh, trở về đế đô, hoặc tiến vào Dương Châu hành tỉnh. Như vậy mới có khả năng trốn thoát. Tử Long thống soái ngơ ngác, làm theo mệnh lệnh của Trần Thiên Kiệt, với tư cách là thống soái của phản bạo liên bang, cũng như một hậu thiên sáng thế thần, Tử Long thống soái cũng có một vị trí nhất định trong toàn bộ Cổ Thần Đình, nên Trần Thiên Kiệt mới tìm đến hắn. Hắn nhất định có khả năng mở ra khe hở trong trận pháp. Quả nhiên, Tử Long thống soái kết ấn bằng hai tay, lẩm bẩm một đoạn khẩu quyết. Bên ngoài Ký Châu hành tỉnh lập tức xuất hiện một chút dao động, giống như hòn đá rơi xuống sông, gây ra từng đợt gợn sóng. Trần Thiên Kiệt kéo Tử Long thống soái lao vào gợn sóng, sải bước tiến vào Ký Châu hành tỉnh. Hắn dĩ nhiên phải kéo Tử Long thống soái theo, nếu không chỉ vào mà không ra được, vẫn sẽ bị mắc kẹt trong Ký Châu hành tỉnh. Dù sao, đây vẫn là địa bàn của Cổ Thần Đình. Chương 4276. Lúc này, Thanh Ngọc Thần Châu, sa mạc đã trở thành chiến trường. Nhiệm vụ của Quản Hàng Cổ Thần là diệt trừ Liên minh Ký Châu, nên sau khi 10 vạn đại quân của Liên minh Ký Châu hiện thân, nàng liền lập tức phát động một thế công hủy thiên diệt địa. Liên minh Ký Châu có số lượng người ít, hơn nữa, không phải cứ ít người là chiến lược nhất định mạnh, trong đó có không ít là gia quyến trước kia được bảo vệ rất tốt, nên ngay khi đại chiến vừa bùng nổ, số người của Liên minh Ký Châu đã giảm xuống còn 3 vạn. Toàn bộ sa mạc dưới ánh sáng rực rỡ của thần lực cường đại trở nên như pha lê dưới ánh mặt trời chiếu rọi, phản xạ ánh sáng kỳ lạ. Dù quân đội Cổ Thần Đình cũng đã thương vong hàng chục vạn người, nhưng trước con số khổng lồ 3.600 vạn, quả thật không đáng kể. Liên minh Ký Châu gần như bị áp đảo toàn diện như gói bánh bao. Còn những sáng thế thần quyết định cục diện cuối cùng cũng đã đánh một lỗ hổng khổng lồ trên bầu trời. Dù đại chiến này không gây tổn hại đến bản nguyên trận pháp của Cổ Thần Đình ở Ký Châu hành tỉnh, nhưng Thanh Ngọc Thần Châu lại bị đánh thành một vùng hư không trong thời gian ngắn, đất đai hóa thành tro bụi, không gian vỡ vụn thành hư vô. Lão Long Vương, Hồng Y, Thái thượng trưởng lão nhà Hồng, nhị trưởng lão nhà Hồng, thủ tịch đại cung phụng Vương Nặc của tộc Thao Thiết, đây là những hậu thiên sáng thế thần duy nhất của Liên minh Ký Châu, tất cả đều đang gắng sức chống đỡ. Bởi vì ngay cả về số lượng hậu thiên sáng thế thần, họ cũng còn kém xa đối phương. Còn Hoàng Nhất và Tam Thái tử cũng đều thân thể đầy thương tích, lay lắc sắp ngã, bất cứ lúc nào cũng có thể không chịu đựng được nữa. Hy vọng duy nhất của mọi người đều đặt lên người Đại Anh Tuấn. Trừ phi Đại Anh Tuấn có thể đánh bại Quản Hàng Cổ Thần bằng sự trợ giúp của cung thủy tinh và đưa họ trốn thoát trước khi Cổ Thần Đình phản ứng kịp, nếu không, Liên minh Ký Châu chắc chắn sẽ diệt vong trước khi đại chiến ở Dương Châu hành tỉnh kết thúc. Chỉ là Lão Long Vương cùng những người khác nhìn về phía sâu trong hư không, nơi thần quang chiếu rọi, chính là chiến trường của Quản Hàng Cổ Thần và Đại Anh Tuấn. Quản Hàng Cổ Thần là một tiên thiên sáng thế thần lâu đời, trong tay cũng nắm giữ vũ trụ trí bảo. Đại Anh Tuấn thật sự có thể chiến thắng nàng sao? Trong một lúc, tất cả mọi người đều cảm thấy buồn bã. Sâu trong hư không, Đại Anh Tuấn toàn thân là máu, nhìn cung thủy tinh trong tay đã xuất hiện vết nứt, trong mắt lóe lên một tia quyết tuyệt. Hắn quả nhiên đoán không sai, việc mình nắm giữ cảnh giới tiên thiên thật sự chỉ ở mức bình thường, thậm chí ngay cả việc khai thiên lập địa vũ trụ bên trong cơ thể cũng vô cùng vội vàng và thô sơ, căn cơ chưa vững chắc. Nếu không có khế ước cộng sinh, hắn căn bản không thể đột phá đến cảnh giới này. Cho nên dù để linh hồn thể huyễn hóa bản thể, hắn cũng không thể phát huy được một nửa chiến lực mà tiên thiên sáng thế thần đáng lẽ phải có. Thêm vào đó, cung thủy tinh trong tay hắn thuộc loại phòng thủ, không thể bù đắp được khuyết điểm trong thế công, còn Quản Hàng Cổ Thần nắm giữ vũ trụ trí bảo, là một cây ngọc quế, uy lực cực mạnh. Đại Anh Tuấn hoàn toàn không thể chống đỡ được. Hắn cảm ứng được vị trí của Trần Thiên Kiệt, phát hiện Trần Thiên Kiệt vừa chọn Tử Long thống soái trên chiến trường, xem chừng là muốn để Tử Long thống soái dẫn hắn tiến vào Ký Châu hành tỉnh.
liên tưởng đến năng lượng mê hoặc mà chủ nhân hắn có được ở hành tinh U Châu, khóe miệng Đại Anh Tuấn khẽ vểnh lên một đường cong. Chỉ cần chủ nhân đến được, mọi chuyện sẽ ổn. Còn hắn hiện tại cần làm chính là kéo dài thời gian. Kéo dài đến khi Trần Thiên Kiệt đến. Đại Anh Tuấn quét mắt nhìn chiến trường Thanh Ngọc Thần Châu. Liên minh Ký Châu tổn thất thảm trọng, số người còn lại chưa đến 2 vạn. Nhị trưởng lão sáng thế thần của Hồng Gia cũng đã chiến tử. Thực lực của Cổ Thần Đình thực sự quá mạnh mẽ. Chương 4277. Thật nực cười, thần là tộc trưởng của tộc Tỳ Hưu, lại hóa ra chỉ là một con lừa đen. Quảng Hàn Cổ Thần cầm trong tay một đoạn quế ngọc màu xanh biếc, nhỏ bằng lòng bàn tay, nhìn Đại Anh Tuấn với vẻ khinh miệt. Đại Anh Tuấn vẫn chưa hóa hình, chỉ để linh hồn thể biến thành hình dạng của Tỳ Hưu. Quảng Hàn Cổ Thần vốn nghĩ Đại Anh Tuấn không định sớm lộ tẩy, nhưng giờ Đại Anh Tuấn đã trọng thương, vẫn không hóa thành thân thể thật. Quảng Hàn Cổ Thần liền truyền âm cho Nhãn Nhĩ, song thần xem xét tình trạng của Đại Anh Tuấn, mới biết thân thể thật của Đại Anh Tuấn lại chỉ là một con lừa đen. Linh hồn Tỳ Hưu mượn thân xác lừa đen để tái sinh, thật là lố bịch. Đại Anh Tuấn nheo mắt nhìn Quảng Hàn Cổ Thần, trong mắt lóe lên một tia hàn ý. Một con lừa đen thì sao? Hôm nay ta nhất định phải giữ ngươi lại. Lời nói vừa dứt, Đại Anh Tuấn lại cầm cung thủy tinh tấn công Quảng Hàn Cổ Thần. Trong mắt Quảng Hàn Cổ Thần lộ rõ vẻ khinh thường hơn. Đoạn quế ngọc xanh biếc trong tay lập tức phóng to lên ngàn vạn lần, nặng nề đập vào cung thủy tinh, cũng đang nhanh chóng phóng to trong tay Đại Anh Tuấn. Đơn giản, thô bạo, khuế và cung thủy tinh đều là bảo vật vũ trụ, một loại dùng để tấn công, một loại dùng để phòng thủ, ai cũng không thể phá được chiêu của ai. Vì vậy mấu chốt nằm ở việc ai sử dụng và kích phát bảo vật này. Dưới sự gia trì của thần lực mạnh mẽ của Quảng Hàn Cổ Thần, uy lực của đoạn quế liên tục tăng vọt. Cung thủy tinh vốn đã có vết nứt trong sa mạc, giờ đây lại xuất hiện nhiều vết nứt hơn, dường như sắp nổ tung bất cứ lúc nào. Sau khi Đại Anh Tuấn dùng máu nhận chủ, cung thủy tinh tổn hại thì bản thân cũng bị tổn hại. Cung thủy tinh càng bị hư hại nghiêm trọng, thương thế của Đại Anh Tuấn càng nặng. Điều này khiến Trần Thiên Kiệt vừa mới tiến vào Ký Châu hành tỉnh cũng phun ra một ngụm máu tươi, suýt nữa làm tiêu tán năng lượng mê hoặc đang điều khiển Tử Long thống soái. Trần Thiên Kiệt biết tình hình của Đại Anh Tuấn rất nguy hiểm, lập tức mang theo Tử Long thống soái nhanh chóng lao về hư không bên ngoài Thanh Ngọc Thần Châu. Hắn phải cứu Đại Anh Tuấn trước khi bị giết, nếu không Trần Thiên Kiệt sẽ trực tiếp vẫn lạc vì cái chết của Đại Anh Tuấn. Trong hư không, Quảng Hàn Cổ Thần thấy Đại Anh Tuấn và cung thủy tinh đều đã đến giới hạn, lập tức gầm lên, hồng hoang thần lực, ngọc quế tri thứ, ong. Đầu cây quế xanh biếc đột nhiên bùng nở, như một ngọn thương sắc bén, hung hãn đâm vào vết nứt trên cung thủy tinh. Vết nứt này trước đó đã bị cây quế tấn công 3.685 lần trong thời gian cực ngắn, khiến chính giữa vết nứt xuất hiện một lỗ nhỏ khó có thể phát hiện. Lúc này, Quảng Hàn Cổ Thần sử dụng thủ đoạn mạnh nhất của cây quế, chính là nhằm vào lỗ nhỏ đó. Chỉ nghe thấy một tiếng nổ long trời lở đất. Cung thủy tinh quả thực bị cây quế xuyên thủng trực tiếp, ngay lập tức vỡ vụn, nổ tung. Đại Anh Tuấn toàn thân run rẩy dữ dội, chỉ cảm thấy linh hồn đau đớn như bị xé toạc. Một luồng sức mạnh vô hình, suýt chút nữa đã xé nát và yên diệt hắn. Trần Thiên Kiệt giữa không trung đột ngột rơi xuống mặt đất, trong mắt tràn ngập sự không cam tâm. Cái chết như vậy thực sự quá tủi hổ. Lão Bạch trong thiên thư điên cuồng gào thét, nhanh vào vũ trụ bên trong cơ thể, nhanh vào vũ trụ bên trong cơ thể. Trần Thiên Kiệt không dám do dự, ý niệm vừa động liền muốn tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể. Nhưng đúng lúc này, Trần Thiên Kiệt lại đột nhiên dừng lại giữa không trung, kinh ngạc nhìn về phía hư không sâu thẳm. Lão Long Vương, Tam Thái Tử, tất cả mọi người thuộc tộc Thần Long đều kinh ngạc nhìn về phía chiến trường hư không. Một luồng khí tức quen thuộc mà lại mạnh mẽ đột nhiên giáng lâm. Nếu không phải đang ở trên chiến trường, Lão Long Vương suýt chút nữa đã quỳ xuống đất khấu đầu. Bởi vì khí tức đột nhiên xuất hiện đó chính là lão tổ của tộc Thần Long, người đã mất tích từ lâu, sinh vật hỗn độn, tiên thiên đỉnh phong, Tổ Long. Chương 4278, ngày xưa, tộc Thần Long hùng mạnh là bởi vì thực lực của Tổ Long đủ mạnh mẽ, là cường giả tiên thiên đỉnh phong, lại thêm thân thể là sinh vật hỗn độn cường đại, chỉ cần không chạm trán với sáng thế thần của vũ trụ thì gần như không ai địch nổi. Nhưng đột nhiên một ngày, Tổ Long biến mất không dấu vết, không ai biết hắn đi đâu, cũng không ai biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Từ đó trở đi, cả tộc Thần Long suy tàn. Long Vương già cả cũng chưa từng nghĩ tới, trong đời mình lại có thể cảm nhận được khí tức của lão tổ. Trong hư không, khi cung thủy tinh vỡ tan, một đạo tàn hồn của Tổ Long xuất hiện giữa hư không. Khoác một bộ kim bào, râu rồng bay phấp phới, khí chất uy nghiêm, khiến người ta không dám nhìn lâu,
Long Vương không còn để ý nhiều nữa, thân hình lóe lên, đến giữa hư không, cúi người hành lễ, run rẩy xúc động, lão tổ, người những năm này, rốt cuộc, đi đâu rồi? Tàn hồn của Tổ Long liếc nhìn Long Vương, rồi thở dài, ngày xưa, ta cùng bệ hạ, và Đại Thánh đã có một ước hẹn, ta đi thực hiện ước hẹn đó. Chỉ tiếc, kết quả không như ý, bản tôn của ta đã tan thành tro bụi, chỉ còn một đạo tàn hồn thu thập trước vào cung thủy tinh. Giờ cung thủy tinh vỡ tan, tàn hồn mới có thể hiện thân. Long Vương sững sờ, ước hẹn gì? Tổ Long nhìn thoáng qua Quảng Hàn Cổ Thần, hơi nhướng mày. Đại Tần Đế quốc hiện tại đang giao chiến quyết định với Cổ Thần Đình sao? Xem ra vẫn chưa đến lúc tiết lộ về ước hẹn này. Long Vũ, khi Đại Tần Đế quốc kết thúc trận chiến với Cổ Thần Đình, ngươi sẽ biết sự thật. Ta bây giờ vẫn không thể giải thích cho ngươi. Dù sao, ta cũng không còn cơ hội để giải thích gì nữa. Long Vương chợt rung lên trong lòng, liệu rằng tộc Thần Long vừa mới có hy vọng hồi sinh lại sắp tan vỡ. Còn rốt cuộc ước hẹn đó là gì? Nó lại khiến Tổ Long tan thành tro bụi. Tổ Long quay ánh mắt về phía Đại Anh Tuấn, nơi sinh mệnh đang dần tàn lụi, lắc đầu nhẹ nhàng. Thật đáng tiếc, nhưng cũng không còn cách nào. Lời nói vừa dứt, tàn hồn của Tổ Long bỗng hóa thành một luồng ánh sáng màu vàng kim lao về phía Đại Anh Tuấn. Ngay sau đó, xung quanh Đại Anh Tuấn bị bao phủ bởi ánh sáng vàng, dần hình thành một cái kén năng lượng màu vàng khổng lồ. Giọng nói cuối cùng của Tổ Long vang vọng hư không. Thực ra, trước khi ước định, ta đã biết mình chắc chắn phải chết, nên để lại một tàn hồn, là vì muốn giúp Thần Long tộc lần cuối cùng vào thời khắc quan trọng. Ai ngờ cung thủy tinh lại đổi chủ. Tàn hồn này của ta có thể tồn tại đến tận bây giờ, là vì đã thay thế khí linh, nên sự giúp đỡ cuối cùng chỉ có thể trao cho chủ nhân của cung thủy tinh. Hy vọng người này sau này không phụ lòng ta, cũng không phụ Thần Long tộc. Khi giọng nói của Tổ Long tan biến, Long Vương già ngây người. Hóa ra, tàn hồn của tổ tiên vẫn ẩn náu trong cung thủy tinh này. Chỉ cần cung thủy tinh vỡ vụn, thì đó chính là dấu hiệu Thần Long tộc sắp gặp phải tai ương diệt vong. Tàn hồn của Tổ Long sẽ dùng việc hy sinh tàn hồn đã thay thế khí linh của mình để mạnh mẽ bồi dưỡng một cường giả của Thần Long tộc. Nhưng ai có thể ngờ chủ nhân hiện tại của cung thủy tinh lại chính là tộc trưởng Tỳ Hưu tộc, Đại Anh Tuấn. Hơn nữa, kẻ này còn là một con lừa đen. Biểu cảm của Long Vương già trở nên vô cùng kỳ lạ. Liệu sau này không chỉ Tỳ Hưu tộc mà cả Thần Long tộc cũng sẽ do con lừa đen này thống lĩnh sao? Long Vương già chỉ cảm thấy vô cùng kỳ quái. Hay là giống như vương nặc của Thao Thiết tộc, ban cho Đại Anh Tuấn một thân phận đại cung phụng. Dù sao, để một con lừa đen làm tộc trưởng Thần Long tộc cũng quá lố bịch rồi. Chương 4279. Lúc này, theo di hồn Tổ Long bao bọc Đại Anh Tuấn, tính mạng của Đại Anh Tuấn và Trần Thiên Kiệt đều được bảo toàn. Trần Thiên Kiệt thở phào nhẹ nhõm. Bởi vì Trần Thiên Kiệt vừa mới trọng thương nên năng lượng mê hoặc đã tiêu tán. Tử Long thống soái đã tỉnh lại và nhìn Trần Thiên Kiệt với vẻ kinh hãi đầy mặt. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn Tử Long thống soái, mỉm cười. Tử Long thống soái, lâu rồi không gặp. Tử Long ngượng ngùng cười. Trần, ông. Không đợi Tử Long thống soái và Trần Thiên Kiệt thân cận trò chuyện, Trần Thiên Kiệt lại lần nữa đặt bàn tay lên khiên linh trái của hắn, dùng năng lượng mê hoặc khống chế hắn. Ban đầu Trần Thiên Kiệt vẫn lo lắng Tử Long thống soái sẽ mật báo, nhưng giờ di hồn Tổ Long đã hiện thân, Cổ Thần Đình chắc chắn không thể không chú ý đến động tĩnh ở đây, chỉ cần giữ mạng Tử Long thống soái để đưa bọn họ rời đi là được. Trong hư không, Quảng Hàn Cổ Thần đạp không mà đứng, nhíu mày nhìn cái kén vàng khổng lồ kia. Ban đầu đã có thể chém giết Đại Anh Tuấn rồi, sao lại đột nhiên xuất hiện một di hồn Tổ Long nữa? Hơn nữa xem ra, đợi đến khi Đại Anh Tuấn phá kén thành bướm, thực lực sẽ càng thêm cường đại. Đại Anh Tuấn tuyệt đối không thể để hắn sống. Trong mắt Quảng Hàn Cổ Thần lóe lên một tia hàn mang, vung tay lên, một dải sáng nặng nề oanh kích vào cái kén vàng. Lão Long Vương sắc mặt đại biến. Đó là hy vọng cuối cùng của tộc Thần Long. Nhưng Tiên Thiên Sáng Thế Thần đã ra tay, hắn lấy gì để cản? Những cường giả của tộc Tỳ Hưu cũng đều tuyệt vọng. Đây là lần đầu tiên tộc Tỳ Hưu sinh ra Tiên Thiên Sáng Thế Thần. Tất cả tộc nhân đều nhìn thấy hy vọng tộc Tỳ Hưu trỗi dậy. Lẽ nào ngọn lửa hy vọng lại bị yên diệt ngay hôm nay? Phanh! Ngay tại thời khắc quan trọng này, một thân ảnh từ hư không xuất hiện trước cái kén vàng. Cái kén vàng cực lớn, đường kính 10 mét, như một tòa lầu vàng. Điều này khiến thân ảnh đen kia trông vô cùng nhỏ bé. Nhưng thân ảnh nhỏ bé đó lại sở hữu thực lực khiến người kinh ngạc. Hắn chỉ lặng lẽ đứng ở đó, thậm chí còn chưa từng ra tay. Phanh! Dải sáng oanh kích vào người hắn, chỉ đẩy hắn lùi lại, nhưng lại không hề có một vết thương nào. Mọi người đều kinh ngạc.
Quản Hàn Cổ Thần nhíu mày nhìn người kia, lạnh lùng nói, ngươi là ai? Trần Thiên Kiệt phủi bụi trên người, mỉm cười, ô, ta đã giết rất nhiều sáng thế thần của các ngươi Cổ Thần Bình, vậy mà vẫn còn người không nhận ra ta. Xem ra địa vị của hậu thiên sáng thế thần quá thấp, ta phải giết thêm một vài tiên thiên sáng thế thần mới được. Đối với phòng ngự hiện tại của mình, Trần Thiên Kiệt rất hài lòng. Hắn vừa rồi không ra tay, chỉ chọn cách chịu đòn trực diện, là muốn thử nghiệm thân thể của mình. Hạng thứ 4 trong bảng xếp hạng, tuyệt phẩm hỗn độn thể, cộng thêm cảnh giới tiên thiên sáng thế thần, cũng như sự tích lũy thần lực từ cấu trúc vũ trụ bên trong đạt đến cấp độ hoàn mỹ. Điều này khiến Trần Thiên Kiệt ngay cả khi không mặc Bạch Đế Huyền Giáp, cũng có thể phớt lờ công thế của tiên thiên sáng thế thần. Điều này đã đặt hắn vào vị trí bất bại. Nhìn Trần Thiên Kiệt thản nhiên như không có gì, trong mắt Quản Hàn Cổ Thần thoáng hiện một tia kiên nể. Kẻ có thể dùng thân thể chống đỡ công thế của nàng. Nàng tự nghĩ dù có mượn Quế Chi, cũng tuyệt đối không phải đối thủ của hắn. Liên minh Ký Châu, sao lại có kẻ yêu nghiệt như vậy? Hắn từ đâu xuất hiện? Trong lúc Quản Hàn Cổ Thần đang suy nghĩ đối sách, Liên minh Ký Châu, nơi đã bị giết còn chưa đến 1 vạn người, đột nhiên bùng nổ một tinh thần chiến đấu mạnh mẽ và hy vọng cuối cùng. Bởi vì rất nhiều người đều nhận ra viện quân đột ngột xuất hiện kia. Trần Thiên Kiệt, người đứng đầu thập đại tướng quân. Hơn nữa, hắn đã ký kết khế ước cộng sinh với Đại Anh Tuấn. Đại Anh Tuấn lại là tiên thiên, vậy nên hiện tại Trần Thiên Kiệt cũng là tiên thiên. Chương 4280. Có cứu rồi. Hoàng Nhất và Tam Thái Tử lộ vẻ mừng rỡ trên mặt. Vương Nặc nhìn Trần Thiên Kiệt trong hư không, cũng hơi nhướng mày, là hắn. Trong thời gian ở khu cấm, Trần Thiên Kiệt từng là đội trưởng của Vương Nặc. Vương Nặc rất nể phục Trần Thiên Kiệt. Điều khiến Vương Nặc không ngờ hơn là mới qua một thời gian ngắn không gặp, Trần Thiên Kiệt đã đột phá tiên thiên sáng thế thần. Đi. Trong hư không, Trần Thiên Kiệt lật cổ tay, Tiểu Tương Phùng bay ra từ cây côn. Với tư cách là bảo vật mệnh hồn, Tiểu Tương Phùng hiện đã có chiến lực tiên thiên, chỉ là kinh nghiệm chiến đấu còn thiếu, nhưng tuyệt đối nghiền nát tất cả hậu thiên và hậu thiên đỉnh phong, thực lực còn mạnh hơn cả lão Bạch. Có Tiểu Tương Phùng tham gia chiến trường, cứ có thể bảo toàn vạn người còn lại của Liên minh Ký Châu. Trần Thiên Kiệt thì đối mặt với Quản Hàn Cổ Thần trong hư không. Với thực lực hiện tại của Trần Thiên Kiệt, muốn đánh bại Quản Hàn Cổ Thần thật dễ như trở bàn tay. Điều Trần Thiên Kiệt nghĩ là làm sao có thể hoàn toàn chém giết Quản Hàn Cổ Thần. Bởi vì sáng thế thần có thể liên tục hồi sinh nhờ vũ trụ bên trong cơ thể. Hơn nữa Trần Thiên Kiệt không muốn thu Quản Hàn Cổ Thần vào vũ trụ bên trong cơ thể. Một khi giao chiến trong vũ trụ bên trong cơ thể, e rằng tất cả những gì vũ trụ bên trong cơ thể hiện có sẽ bị hủy diệt. Trần Thiên Kiệt muốn xem liệu tu có thực sự đi được con đường thông thiên đại đạo đó hay không. Và nếu không tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể thì phải ép đối phương triển khai vũ trụ bên trong cơ thể mới được. Ngoài ra, Trần Thiên Kiệt còn muốn có được vũ trụ trí bảo trong tay Quản Hàn Cổ Thần. Bạch Đế Huyền Giáp dù sao cũng là loại phụ trợ. Nếu có thể có được một vũ trụ trí bảo thuộc loại tấn công, chiến lực của Trần Thiên Kiệt sẽ tăng cường thêm nữa. Muốn đồng thời đạt được hai mục đích này, Trần Thiên Kiệt không thể hành động vội vàng. Trần Thiên Kiệt cười nhẹ với Quản Hàn Cổ Thần. Nguyệt cung cổ thần của Cổ Thần Đình các ngươi bị ta giết, không biết ngài xưng hô như thế nào? Dưới tay ta không chết quỷ vô danh. Trần Thiên Kiệt nghĩ rằng lời này sẽ chọc giận đối phương, nhưng không ngờ Quản Hàn Cổ Thần chỉ hơi nhướng mày, không những không nổi giận mà còn có một chút cảm giác buông lỏng. Nguyệt cung cổ thần là ngươi giết? Quản Hàn Cổ Thần nhạt giọng nói, ngươi ngược lại giúp ta một việc nhỏ rồi. Trần Thiên Kiệt hơi sững sờ. Hắn giết Nguyệt cung cổ thần, lại giúp Quản Hàn Cổ Thần một việc nhỏ. Đây là nói cái gì vậy? Trần Thiên Kiệt tự nhiên không biết. Nguyệt cung cổ thần từng ép Quản Hàn Cổ Thần kết làm đạo lữ với hắn. Dù cuối cùng sự việc được Tam Nhãn Chiến Thần giải quyết, nhưng hận ý của Quản Hàn Cổ Thần đối với Nguyệt cung cổ thần cũng không dễ dàng tiêu tan. Quản Hàn Cổ Thần nhạt giọng nói, nghe nói ngươi cũng có một vũ trụ trí bảo. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, không sai. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, Bạch Đế Huyền Giáp nhập thể, từ đầu đến chân đều được vũ trang. Trần Thiên Kiệt cười nói, nếu có thể giết ta, bộ giáp này liền là của ngươi. Ngươi dáng người thước tha, khí chất tuyệt luân, với Bạch Đế Huyền Giáp này quả thực là xứng đôi. Quả thực, Quản Hàn Cổ Thần sau khi nhìn thấy Bạch Đế Huyền Giáp trên người Trần Thiên Kiệt, liền lập tức thích nó. Nhưng nàng luôn cảm thấy Trần Thiên Kiệt dường như đang dụ dỗ nàng ra tay. Đối với sáng thế thần mà nói, sát chiêu lớn nhất để đoạn tuyệt đường lui chính là triển khai vũ trụ bên trong. Chẳng lẽ tên tiểu tử này có nắm chắc giết nàng, cho nên mới ép nàng triển khai vũ trụ bên trong? Quản Hàn Cổ Thần dù sao cũng sống hàng chục tỷ năm, sao có thể dễ dàng bị Trần Thiên Kiệt thuyết phục? Liếc nhìn Trần Thiên Kiệt nói, đây là căn cứ của Cổ Thần Đình,
Dù ta không dùng vũ trụ bên trong, ngươi cũng trốn không thoát. Bộ giáp này, ta nhất định phải có được. Trần Thiên Kiệt nghe vậy cười. Thấy không thuyết phục được Quảng Hàn Cổ Thần, Trần Thiên Kiệt cũng không quá thất vọng. Hắn vốn chỉ thử đơn giản thôi, không nghĩ rằng chỉ bằng vài lời nói có thể yên diệt một tiên thiên sáng thế thần. Nếu không thể nói chuyện được nữa, thì cứ đánh thôi. Giết không được Quảng Hàn Cổ Thần, ít nhất cũng cướp vũ trụ trí bảo. Chương 4281. Xoẹt. Trần Thiên Kiệt bỗng nhiên biến mất khỏi chỗ đứng. Quảng Hàn Cổ Thần khẽ nheo mắt, cảnh giác nhìn xung quanh. Ông! Đột nhiên, một cột sáng thần lực có độ dài tương đương một ngôi sao từ trên trời giáng xuống, hung hãn đập vào đỉnh đầu Quảng Hàn Cổ Thần. Quảng Hàn Cổ Thần ngẩng đầu lên, trong tay nâng quế chi, rầm, một tiếng nổ lớn. Một luồng năng lượng dao động lan tỏa ra, những hậu thiên sáng thế thần đang giao chiến trong vũ trụ đều bị đánh bay ra ngoài. Sắc mặt Quảng Hàn Cổ Thần cũng biến đổi, rõ ràng nghe thấy một tiếng rạn nứt trên quế chi, ngay sau đó, một sức mạnh khó diễn tả liền xâm nhập vào cơ thể nàng. Quảng Hàn Cổ Thần cảm thấy toàn thân mất trọng lực, rơi xuống Ký Châu Hành Tỉnh. Trong lòng Quảng Hàn Cổ Thần dấy lên những đợt sóng kinh hoàng. Nàng là lão bài tiên thiên sáng thế thần, hơn nữa còn đang cầm một vũ trụ trí bảo. Thực không thể tin được, không phải đối thủ một hiệp của Trần Thiên Kiệt. Sao có thể như vậy? Trần Thiên Kiệt sao lại có chiến lực tiên thiên đỉnh phong? Thậm chí, nàng cảm thấy hình như còn mạnh hơn những tiên thiên đỉnh phong nàng từng biết. Từ một đòn đánh của Trần Thiên Kiệt, nàng dường như nhìn thấy bóng dáng của tam nhãn chiến thần vô địch thời tiên thiên. rầm. Trần Thiên Kiệt lại một lần nữa biến mất. Ngay sau đó, một cây côn màu đen tuyền như oán linh đột nhiên xuất hiện trên đầu Quảng Hàn Cổ Thần. Đồng tử Quảng Hàn Cổ Thần co rút, nàng đã không kịp phản ứng, quá nhanh. Một tiếng rắc, đầu Quảng Hàn Cổ Thần bị đánh vỡ như quả dưa, rầm. Tất cả bảo vật trên người Quảng Hàn Cổ Thần đều vỡ tan ra, trôi nổi trong hư không. Quảng Hàn Cổ Thần bị giết, lại thông qua vũ trụ bên trong cơ thể, hồi sinh lần nữa, xuất hiện ở sâu trong vũ trụ. Quảng Hàn Cổ Thần không mảnh vải che thân kinh hãi nhìn về phía Ký Châu Hành Tỉnh. Chỉ dùng 2 chiêu, Trần Thiên Kiệt đã dây sát nàng, người đang sở hữu vũ trụ trí bảo. Đại Tần Đế quốc từ bao giờ lại xuất hiện một yêu nghiệt như vậy? Tại sao Cổ Thần Đình lại không nhận được bất kỳ tin tức nào? Bây giờ bảo vật đã mất hết, Quảng Hàn Cổ Thần tự biết mình không phải đối thủ của Trần Thiên Kiệt, lập tức ý niệm vừa động, một chiếc áo bào màu trắng như trăng liền ngưng tụ trên người, lại lần nữa thân hình lóe lên, xuất hiện trong đại điện Cổ Thần Đình. Trong hư không tan vỡ bên ngoài Ký Châu Hành Tỉnh, Trần Thiên Kiệt vung tay, thu tóm hết thảy bảo vật và tài nguyên của Quảng Hàn Cổ Thần vào thiên thư. Khoai sọ đen phấn khích đến mức không thể diễn tả, lại một ngày nữa đến tiền đến tê tay, mà thứ Trần Thiên Kiệt coi trọng nhất chính là bảo vật Quế Chi. Sau khi Quảng Hàn Cổ Thần chết, Quế Chi không còn chủ, Trần Thiên Kiệt không chút do dự liền nhỏ máu nhận chủ. Quế chi tựa như một cây quế bằng ngọc thu nhỏ, bảo vật chí cao của vũ trụ, 3 môn thần thông, Quế Chi thứ, thông thiên triệt địa, ánh trăng rực rỡ. Trong 3 môn thần thông đó, 2 môn đầu thuộc loại tấn công, môn cuối cùng là loại phòng thủ. Khác với Bạch Đế Huyền Giáp, chỉ cung cấp phòng thủ cho riêng Trần Thiên Kiệt. Ánh trăng rực rỡ của Quế Chi là phòng thủ diện rộng, cũng là thứ mà Trần Thiên Kiệt đang thiếu nhất lúc này. Quế Chi này, đối với Trần Thiên Kiệt hiện tại, quả thực vô cùng vừa tay. Trần Thiên Kiệt thu Quế Chi, sau đó bay đến trước cái kén vàng khổng lồ. Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, không biết cái kén này cần bao lâu, nếu có thể phá ra, liền vung tay, thu cái kén vàng vào thiên thư. Trần Thiên Kiệt có linh cảm, may là mình không tiếp tục bế quan trong đại điện, bởi vì năng lượng của hắn và Đại Anh Tuấn đang tương hỗ. Nếu Đại Anh Tuấn có thể nhờ vậy đột phá tiên thiên đỉnh phong, cảnh giới của Trần Thiên Kiệt cũng sẽ dâng cao theo, có thể tiết kiệm rất nhiều thời gian tu hành. Chương 4282, khi Quảng Hàn Cổ Thần chết, trận chiến này cũng không còn gì đáng lo ngại. Tiểu Tương Phùng vốn đã chiến cuồng, thêm vào đó là Trần Thiên Kiệt mạnh mẽ hơn, đại quân Cổ Thần Đình hoàn toàn không có khả năng chống đỡ. Về việc Quảng Hàn Cổ Thần thất bại, cùng với việc Trần Thiên Kiệt tàn sát đại quân, Cổ Thần Đình cũng đã có đối sách trong thời gian cực ngắn. Quảng Hàn Cổ Thần được hồi sinh trở lại, cùng với một tiên thiên đỉnh phong sáng, thế thần ra tay. Nhưng ngay khi hai người định giết Trần Thiên Kiệt, một sự kiện lớn đột ngột xảy ra. Sự kiện bất ngờ này khiến toàn bộ Cổ Thần Đình thay đổi mọi đối sách. Thanh Ngọc Thần Châu. Nói là Thanh Ngọc Thần Châu, chẳng thà nói đó là một khoảng không hư vô. Bởi vì toàn bộ đại địa Thần Châu đã chìm xuống, bị những dao động năng lượng khủng khiếp xé toạc và hủy diệt. Bản nguyên thiên đạo sau đó đã sửa chữa thiên địa, núi sông mọc lên từ mặt đất, và lại có mùi vị của đất đai. Với sự gia nhập của Trần Thiên Triệt và Tiểu Tương Phùng, 36 triệu đại quân Cổ Thần Đình
đã bị tàn sát xuống còn chưa đầy 12 triệu người trong thời gian cực ngắn. Vài hậu thiên sáng thế thần và đỉnh phong hậu thiên sáng thế thần cũng bị giết đến chỉ còn lại 2 người. Trần Thiên Kiệt đã chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc chiến đổ máu. Bởi vì hắn đã giết quản hàng Cổ Thần, và Ký Châu Hành Tỉnh lại là căn cứ của Cổ Thần Đình, nên Cổ Thần Đình chắc chắn sẽ nhanh chóng có đối sách, phái những cường giả mạnh hơn đến. Ít nhất cũng là một tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần. Thậm chí là một tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần cầm vũ trụ trí bảo. Tuy nhiên, điều Trần Thiên Kiệt không ngờ tới là, đột nhiên, 2 sáng thế thần còn sót lại của Cổ Thần Đình dường như đã nhận được tin tức gì đó, đồng loạt nhìn về phía đại điện Cổ Thần Đình, sau đó lớn tiếng hô lên. Dẫn đầu tàn quân Cổ Thần Đình bắt đầu rút lui. Hót quân trong thời chiến sẽ gây ra thương vong lớn, nhưng họ hiển nhiên không quan tâm đến điều đó, mà có việc quan trọng hơn phải làm. Tất cả mọi người rút về phía Ký Châu Thành. Trần Thiên Kiệt cùng những người khác sau khi đuổi giết thêm hàng triệu người nữa, cuối cùng cũng dừng tay. Lúc này, số người còn lại của Liên minh Ký Châu đã không quá 5.000, đều là tinh nhuệ của các tộc. Còn tứ đại thế lực của Liên minh Ký Châu, tộc trưởng Thao Thiết bị giết, lão tổ tông Tỳ Hưu bị giết, may mắn nhờ vũ trụ bên trong cơ thể mà hồi sinh, đại trưởng lão nhà họ Hồng và nhị trưởng lão đều chiến tử. Nhị công chúa tộc Thần Long và Long Tam Thái tử bị thương nặng, Hoàng Nhất lại nhờ trận huyết chiến này tìm được cơ duyên đột phá, thành công đột phá hậu thiên sáng thế thần. Trần huynh, Trần tướng quân, đội trưởng, lão Long Vương, Hoàng Nhất, Long Tam, Vương Nặc, lão tổ tông Tỳ Hưu, gia chủ Hồng Y rối rít đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Những người còn sống sót khác của Liên minh Ký Châu cũng hướng Trần Thiên Kiệt bày tỏ sự kính phục và cảm kích. Nếu không phải Trần Thiên Kiệt đến kịp thời, tất cả bọn họ đều phải chết ở đây. Trần Thiên Kiệt mỉm cười gật đầu với mọi người, rồi vẻ mặt trở nên nghiêm trọng nhìn về phía Ký Châu Thành. Cổ Thần Đình đột nhiên rút quân, hơn nữa nơi đây là căn cứ của chúng, lại không phái cường giả mạnh hơn đến tri viện. E rằng đã xảy ra chuyện lớn rồi. Hồng Y gật đầu, người của chúng ta đều ở Ký Châu Hành Tỉnh, thông tin có chút hạn chế, thực sự không biết chuyện gì đã xảy ra. Lão Long Vương trầm giọng nói, chắc là trận đại chiến ở Dương Châu Hành Tỉnh đã có biến số, chẳng lẽ Cổ Thần Đình thua rồi? Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày. Trận chiến Dương Châu Hành Tỉnh là trận chiến trước thềm quyết chiến giữa Đại Tần Đế Quốc và Cổ Thần Đình, số cường giả tham chiến lên đến hàng vạn tỷ. Kết thúc nhanh như vậy, rõ ràng là không thực tế. Hơn nữa, Dương Châu Hành Tỉnh dường như bị một loại năng lượng đặc biệt ngăn cách, khiến người ta không thể dò xét tình hình chiến sự. Chương 4283. Trần Thiên Triệt vẫy tay, thu tiểu tương phùng vào trong tương phùng côn, sau đó lấy ra vô cực kính, truyền tin cho Ly Hỏa đang ở xa đế đô. Ly Hỏa, ngươi có biết tình hình hiện tại của hành tỉnh Dương Châu thế nào không? Ly Hỏa là con trai của thừa tướng, tin tức hẳn là rất linh thông. Rất nhanh, hư ảnh ma tấc của Ly Hỏa xuất hiện trên vô cực kính, vẻ mặt đầy lo lắng. Sư tôn, người xuất quan rồi, có một tin xấu lớn, Dương Thiệt Ngự Thiên chết rồi. Cái gì? Lời này vừa nói ra, lòng của tất cả mọi người trong Liên minh Ký Châu đều chấn động. Cổ Thần Đình đột ngột rút quân, lẽ ra cuộc chiến hành tỉnh Dương Châu nên là Cổ Thần Đình rơi vào thế yếu, vì vậy Cổ Thần Đình mới thu gom lực lượng, chuẩn bị ứng phó cuộc tổng công của Đại Tần Đế Quốc. Nhưng Ly Hỏa lại nói, Dương Thiệt Ngự Thiên chết rồi. Dương Thiệt Ngự Thiên nhưng là tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần A. Kể từ khi Cổ Thần Đình xâm lược, những người chết đều là hậu thiên hoặc hậu thiên đỉnh phong sáng thế thần, chưa có một tiên thiên sáng thế thần nào ngã xuống. Sao Dương Thiệt Ngự Thiên lại đột ngột chết được? Trần Thiên Kiệt nhíu mày, chuyện gì đã xảy ra vậy? Ly Hỏa nói, ban đầu, Tổng tư lệnh Dương Thiệt Ngự Thiên dẫn đại quân quyết chiến tại hành tỉnh Dương Châu, đang ở thế thượng phong, thậm chí có thể áp chế tự linh cổ thần mà đánh, chỉ cần giải quyết được cự linh cổ thần. Đại Tần Đế Quốc liền có thể giành chiến thắng trong trận chiến này, nhưng đột nhiên, không biết từ đâu xuất hiện một luồng năng lượng, trực tiếp yên diệt Tổng tư lệnh Dương Thiệt Ngự Thiên, không chỉ thân thể và linh hồn của hắn, mà cả vũ trụ bên trong cơ thể cũng theo đó yên diệt. Xì. Nghe vậy, tất cả mọi người đều trợn mắt, hít một hơi lạnh. Một luồng năng lượng yên diệt tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần, người, linh hồn, vũ trụ bên trong cơ thể, đồng thời yên diệt. Giết ngay lập tức thật sự. Gần như không có bất kỳ nghi ngờ nào, tuyệt đối là vũ trụ sáng thế thần ra tay. Ngoài vũ trụ sáng thế thần, còn ai có năng lực này? Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, là thần đế của Cổ Thần Đình ra tay. Ly Hỏa cau mày thành một đám rối bời, vấn đề nằm ở đây, Thủy Hoàng đại đế trấn thủ đế đô, luôn để mắt đến Cổ Thần Đình thần đế chấn giữ Ký Châu hành tỉnh, nhưng vị thần đế kia từ đầu đến cuối vẫn không ra tay. Dương Thiệt Ngự Thiên là chết đột ngột, không ai biết nguồn gốc của luồng năng lượng đó từ đâu tới. Trần Thiên Kiệt mặt mày đột nhiên trở nên nặng nề, vậy tức là
Cổ Thần Đình rất có khả năng còn một vị vũ trụ sáng thế thần thứ hai. Ly Hỏa nói, phụ ta cũng có suy đoán này, nên hiện giờ phụ ta đã vội vã đến Hàm Dương cung diện kiến bệ hạ. Nhưng trước khi đi, phụ ta còn nói, nếu thực sự có vũ trụ sáng thế thần đột ngột ra tay, với thực lực của Thủy Hoàng Đại Đế, không đến nỗi không kịp phản ứng. Dù Dương Thiệt Ngự Thiên bị giết, cũng không đến nỗi vũ trụ bên trong cơ thể đồng thời yên diệt. Vì vậy, chuyện này vẫn còn ẩn chứa những uẩn khúc khác. Lời nói vừa dứt, trong lòng tất cả mọi người đều dâng lên một nỗi u ám. Lẽ ra mọi người cho rằng, dù Cổ Thần Đình trỗi dậy, cuối cùng người chiến thắng vẫn là Đại Tần Đế quốc. Bởi vì nền tảng của Đại Tần Đế quốc mạnh hơn Cổ Thần Đình rất nhiều. Nhưng xem ra bây giờ, Cổ Thần Đình là đang giấu giếm vài lá bài tẩy. Hơn nữa, những lá bài tẩy này rất có khả năng dẫn đến sự diệt vong của Đại Tần Đế quốc. Ly Hỏa nói, Tổng tư lệnh Dương Thiệt Ngự Thiên đột ngột chết thảm. Trận chiến tại Dương Châu hành tỉnh, chúng ta Đại Tần Đế quốc đại bại. Hiện giờ Đại Đế hạ lệnh, tất cả mọi người rút lui về đế đô. Đế đô đã là phòng tuyến cuối cùng của chúng ta. Cổ Thần Đình chắc chắn sẽ tập hợp tất cả lực lượng, thừa thắng xông lên, một lần nữa chiếm lấy đế đô, diệt vong Đại Tần Đế quốc. Chương 4284. Nghe vậy, trái tim của Trần Thiên Kiệt chợt thắt lại. Hắn mới đến Ký Châu hành tỉnh trước, bởi vì Đại Anh Tuấn và Hoàng Nhất, Long Tam cùng những người khác, hơn nữa đế đô vẫn chưa thất thủ, chiến trường chuyển đến Dương Châu hành tỉnh. Việc hắn ở lại đế đô bảo vệ phủ trưởng công chúa và Thiên Kiệt Tông cũng không có nhiều ý nghĩa. Nhưng giờ đây, chiến trường sắp chuyển đến đế đô, hắn phải nhanh chóng trở về. Người thân và bạn bè mà hắn quan tâm nhất đều đang ở đế đô. Không trách Cổ Thần Đình đột ngột rút quân, Hồng Y trầm giọng nói, hóa ra họ đã không còn quan tâm đến Ký Châu hành tỉnh nữa. Tất cả sức mạnh của họ sẽ tập trung lại, thừa lúc nóng đánh sắt, công hạ đế đô. Trận chiến này mới là đại quyết chiến mang ý nghĩa thực sự. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, chúng ta phải lập tức quay về đế đô. Ông. Lúc này, đại trận phía trên Ký Châu hành tỉnh đã tan biến. Điều này chứng tỏ đại quân Cổ Thần Đình đã tấn công đế đô. Họ đã bỏ rơi căn cứ này. Một trận chiến sống còn, hoặc thành, hoặc bại. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn Tử Long thống soái vẫn còn trong trạng thái đờ đẫn, hơi nhíu mày, rồi trực tiếp một côn đánh chết. Trần Thiên Kiệt không phá hủy vũ trụ bên trong Tử Long thống soái, cũng coi như là trả lại ân tình cho phản bạo liên bang ngày trước. Dù sao có vũ trụ bên trong, Tử Long thống soái vẫn sẽ hồi sinh. Trần Thiên Kiệt cút vô cực kính, xé toạc không gian, nói, mọi người, trận chiến cuối cùng đã đến. Xin hãy theo ta, chiến đấu trận cuối cùng vì Đại Tần Đế quốc. Mọi người đều tràn đầy ý chí chiến đấu, chiến. Đại trận hộ quốc của Đại Tần Đế quốc, dù đã bị phá hủy gần như hoàn toàn, nhưng vẫn còn một phần năng lượng vững chắc bảo vệ đế đô. Tuy nhiên, năng lượng còn sót lại này, muốn bảo vệ đế đô được bao lâu là không thực tế. Hơn nữa, Đại Đế cũng không thể để quân lính Đại Tần co rút không ra ngoài. Vì vậy, sau khi thất bại trong trận chiến ở Dương Châu hành tỉnh, Đại Đế lập tức ra lệnh xây dựng 3 tuyến phòng thủ. Tuyến phòng thủ đầu tiên là quân bại trận rút lui từ Dương Châu hành tỉnh, án ngữ bên ngoài đế đô. Cuộc chiến tại hành tỉnh Dương Châu cũng vô cùng quan trọng, nên cả hai bên đều dốc toàn lực. Dù có thất bại, tuyến phòng thủ đầu tiên này vẫn còn 200-300 tỷ tướng sĩ, trong đó riêng số lượng sáng thế thần còn sót lại đã hơn 50 vị. Tuyến phòng thủ thứ hai, Đại Đế đích thân điều động tất cả lực lượng trong thành, bao gồm sức mạnh của thất bộ bát tư, các đại gia tộc siêu cấp, các tông môn siêu cấp, làm nên tuyến phòng thủ thứ hai. Còn về tuyến phòng thủ thứ ba, Đại Đế một mình ngự trên đại điện. Ngay cả vệ binh Hắc Long của Đại Đế cũng bị hắn phái đến tuyến phòng thủ thứ hai. Người hắn muốn để mắt tới chính là thần đế của Cổ Thần Đình. Khi các thế lực lớn của đế đô như thủy triều đổ ra bên ngoài thành, một bóng người xuất hiện trong đại điện. Người đến có đôi mắt sâu thẳm, tựa hồ chứa cả vũ trụ tinh hà, phía sau lưng mang theo một thanh kiếm gỗ. Chính là lão tổ Trần gia, Trần Thiên Long. Trần Thiên Long nhìn Đại Đế một mình cao ngạo ngồi trên đại điện, nhướng mày nói, ngài đã đoán được nguồn năng lượng khi Dương Thiệt Ngự Thiên bị giết. Đại Đế gật đầu, ngoài ra, không còn khả năng nào khác. Năm đó Tổ Long một đi không trở lại, Đại Thánh cũng đang cố gắng vì điều đó. Tiếc là, tai họa định mệnh này cuối cùng vẫn đến. Trần Thiên Long trầm ngâm, đứa trẻ Thiên Kiệt đã đột phá tiên thiên trong điện, nhưng muốn giải quyết tai họa này rất khó. Đại Đế ngẩng đầu, vậy nên hãy buông bỏ tâm lý may mắn đối diện với tai họa này. Nếu thật sự đến lúc cần phải mượn vũ trụ trong cơ thể hậu nhân nhà địch mới có thể sống sót, thì ta thà đứng thẳng mà chết. Chương 4285. Trần Thiên Long nhìn Đại Đế ngạo nghễ trên cao, trong mắt lộ vẻ khâm phục. Sống chết đối với hắn, nào có sự tôn nghiêm quan trọng hơn. Trần Thiên Long chậm rãi quay người, hướng về phía cổng thành, lẩm bẩm, cuộc đại chiến
Sắp bắt đầu rồi. Thời khắc này, Bên ngoài đế đô vốn là một con đường rộng lớn, kéo dài đến tận chân trời, nhưng giờ đây, con đường đó lại trật cứng những chiến binh không thể đếm hết. chiến binh các bộ của phản bạo liên bang, chiến binh các tộc dị chủng, cộng lại, có đến vạn ức. Những người có thể tham gia trận chiến này, người yếu nhất cũng là thần đồ hành giả, đạo cảnh, thần hành, thiên thần, đều không có tư cách tham chiến. Cổ thần đình không có chiến binh cấp thấp, người yếu nhất cũng là hậu thiên sáng thế thần. Tổng cộng 160 sáng thế thần, lơ lửng trên không, nhìn xuống tòa thành hùng vĩ trước mắt. Trong bóng tối, vẫn còn vài luồng khí tức cường đại, chưa lộ diện, hiển nhiên cũng đang chờ đế đô phô bày lá bài tẩy của mình. Bên ngoài cổng thành cao vút, hàng ngàn ức binh lính đại tần đế quốc, dù vừa bại một trận ở tỉnh Dương Châu, nhưng vẫn dốc hết can đảm, đối đầu với vô số cường giả của cổ thần đình. Sự dũng cảm và tinh thần của họ đến từ tòa thành lớn phía sau lưng họ, đế đô, thần đô, trung tâm của đại tần đế quốc. Phía sau hàng ngàn ức binh lính này, sau cổng thành, trên đầu thành là tuyến phòng thủ thứ hai. Thất bộ bát ti, siêu cấp thế gia, siêu cấp tông tộc, bao gồm phủ trường công chúa, Thiên Kiệt Tông, phủ thừa tướng, Hắc Long vệ, những thế lực hùng mạnh này đều ở trong đó. Tuyến phòng thủ thứ hai, tuy số lượng binh lính không bằng tuyến phòng thủ thứ nhất, nhưng số lượng cường giả lại đủ để bù đắp những thiếu sót của tuyến phòng thủ thứ nhất. Hơn nữa, trong cung Hàm Dương, còn có chủ tâm cốt của họ tọa trấn, Thủy Hoàng Đại Đế. Có vị ấy ở đó, còn lo lắng gì đến thất bại? Ông. Cùng với tiếng kèn chiến đáng sợ vang lên, cổng thành mở toang. Tuyến phòng thủ thứ hai dần hòa nhập vào tuyến phòng thủ thứ nhất. Đây là một trận chiến quyết định quyền quy thuộc cuối cùng của thần giới. Tất cả mọi người đều biết, đợi đến khi đại chiến kết thúc, những người còn sống sót đứng ở đây chẳng quá 1/10, thậm chí 1% hay 1/1000. Nhưng vì tín ngưỡng của mỗi người, họ phải liều một phen. Hô! Một đạo kim quang từ thiên khung rơi xuống, chắn ngang trước đại quân cổ thần đình. Đó là một cổ thần toàn thân lấp lánh ánh sáng màu vàng. Danh tiếng của hắn đã vang vọng khắp vũ trụ hồng hoang từ hàng tỷ năm trước. Hắn từng là chiến tướng số 1 dưới trướng thần đế. Không phải từng. Ngay cả với cổ thần đình hiện tại, hắn vẫn là cường giả thứ hai, chỉ đứng sau thần đế. Bảo tháp cổ thần. Người này toàn thân tỏa ra kim quang, khoác một chiếc áo choàng màu vàng, đứng lơ lửng giữa không trung, tựa như còn trói lọi hơn cả mặt trời. Mày rậm mắt giận, không cần nổi giận cũng đã khiến người khác phải kính sợ, trong tay nâng một bảo tháp thất thải lộng lẫy. Bảo tháp này vừa có khả năng tấn công, vừa có khả năng hỗ trợ, vừa có khả năng phòng thủ, thậm chí trong số các bảo vật chí cao của vũ trụ cũng có thể kể trên đầu ngón tay. Rất hiển nhiên, trong trận chiến này, bảo tháp cổ thần sẽ trở thành người dẫn đầu đại quân cổ thần đình. Thủy Hoàng Đại Đế không hiện thân, thần đế của cổ thần đình tự nhiên cũng sẽ không xuất hiện vào lúc này. Thủy Hoàng Đại Đế, ngươi muốn co đầu rút cổ không ra sao? Bảo tháp cổ thần đứng lơ lửng giữa không trung, giọng nói như sấm rền, vang vọng khắp nơi, khiến cả đế đô đều rung rung chuyển. Hô! Một bóng người từ hư không xuất hiện trên không trung thành lũy. Người đến là một lão giả, hai tay khoác sau lưng, vẻ mặt hiền từ, nhưng khí trường vô hình tỏa ra từ người hắn đã hoàn toàn triệt tiêu năng lượng sóng âm của bảo tháp cổ thần. Lão giả thản nhiên nói, tàn quân bại tướng, cũng xứng gặp Thủy Hoàng bệ hạ. Trận chiến này, ta đến học hỏi cao chiêu của ngươi. Chương 4286. Khi nhìn thấy vị lão giả kia, cả đại tần nhất thời náo động. Trong đám đông, Trấn Đông Vương và Bạch Khởi đều lộ vẻ kinh ngạc. Tể tướng Ly Tư, gã lão gia hỏa này lại ẩn náu sâu như vậy. Lão tể tướng tại đế đô vẫn luôn sống những ngày nửa ẩn dật, cả ngày tưới hoa, đùa với chim, đã không biết bao nhiêu năm không tham chiến. Có người đồn rằng lão tể tướng chỉ là hậu thiên sáng thế thần, suy đoán cao nhất cũng chỉ nói lão tể tướng là tiên thiên sáng thế thần. Ngay cả Trấn Đông Vương và Bạch Khởi ở biên cương xa xôi cũng cho rằng lão tể tướng là tiên thiên sáng thế thần bình thường. Dù cho những năm này lão tể tướng thực lực có tinh tiến, đột phá đến tiên thiên đỉnh phong, nhưng Trấn Đông Vương và Bạch Khởi đều là tiên thiên đỉnh phong A, hơn nữa là những tiên thiên đỉnh phong dày dặn kinh nghiệm trận mạc, chiến đấu phong phú. Dương Thiệt Ngự Thiên cũng là tiên thiên đỉnh phong, chỉ là Dương Thiệt Ngự Thiên đã chết. Họ nghĩ rằng người dẫn đầu trận chiến này nên là Trấn Đông Vương hoặc Bạch Khởi, hoặc có lẽ là vị thần bí nhân vẫn luôn bị Thủy Hoàng Đại Đế ẩn giấu trong thần sơn. Ai có thể ngờ được, người nhảy ra chỉ huy lại là tể tướng Ly Tư. Càng đáng sợ hơn là khí tức tỏa ra từ Ly Tư lúc này, thậm chí không hề kém cạnh bảo tháp cổ thần. Phải biết rằng, bảo tháp cổ thần từ thời thượng cổ đến nay vẫn luôn là nhân vật số 2 của cổ thần đình, là tồn tại siêu cấp nửa bước cấp vũ trụ,
Ly Tư, thực sự cũng là nửa bước cấp vũ trụ. Lúc này không chỉ Trấn Đông Vương và Bạch Khởi, hầu hết các sáng thế thần của Đại Tần đế quốc đều lộ vẻ kinh ngạc. Vì lão giả thích nằm trên ghế thái sư phơi nắng kia, thực ra mới là phòng tuyến mạnh nhất mà Đại Tần phải đối mặt khi gặp nguy. Phải vượt qua ải này của hắn mới có tư cách diện kiến Thủy Hoàng đại đế. Lão tể tướng, lâu rồi không gặp, vẫn khỏe chứ? Bảo Tháp cổ thần cao ngạo, thản nhiên mở miệng. Ly Tư thản nhiên nói, sau hôm nay, sẽ không còn gặp lại nữa. Bảo Tháp cổ thần khẽ cong khóe miệng, phải, từ hôm nay trở đi, Đại Tần đế quốc sẽ diệt vong. Cổ thần đình ta, chẳng qua là đoạt lại lãnh địa vốn thuộc về chúng ta mà thôi. Lão thừa tướng, chúng ta nên chiến như thế nào? Ly Tư khẽ nhướng mày. Trận chiến của những cường giả tiên thiên đỉnh phong có thể hủy diệt vô số tinh hệ. Cường giả bán bước cấp vũ trụ, há chẳng phải hủy diệt đi một nửa vũ trụ sao? Quan trọng nhất là họ không ai có thể giết được ai. Sáng thế thần có thể hồi sinh vô hạn, sự tình đã đến nước này. Ly Tư thản nhiên nói, không biết cổ thần có nguyện ý nhập vào vũ trụ bên trong ta một trận chiến không? Lời này vừa nói ra, Ly Hỏa và Ly Lam Thị trong đám người lập tức lộ vẻ lo lắng. Ly Tư đây là muốn cùng Bảo Tháp cổ thần quyết một trận sinh tử. Mở rộng vũ trụ bên trong, có lợi cũng có hại. Lợi ích là, nhờ vào vũ trụ bên trong, chiến lược của Ly Tư càng mạnh. Bất lợi là, trong vũ trụ bên trong của Ly Tư, Bảo Tháp cổ thần có thể tập trung vào việc hủy diệt vũ trụ bên trong. Một khi thành công, Ly Tư sẽ tan thành tro bụi. Bảo Tháp cổ thần nghe vậy cười khẩy, xem ra, hôm nay ta và ngươi nhất định phải chết một người. Nếu lão thừa tướng đã dũng cảm như vậy, nguyện ý phơi bày bẫy tất trước mặt ta ứng chiến. Tốt. Lão thừa tướng ngẩng đầu, ý niệm vừa động, một quang mang sao bắt đầu lan tỏa từ bên trong cơ thể, thu Bảo Tháp cổ thần vào vũ trụ bên trong. Bản thân lão thừa tướng cũng tiến vào vũ trụ bên trong. Trên không trung chỉ còn lại một mảnh tinh vân thu nhỏ, mà theo lão thừa tướng và Bảo Tháp cổ thần tiến vào vũ trụ bên trong quyết định sinh tử, quyền chỉ huy quân đội Đại Tần tự nhiên cũng chuyển giao vào tay Trấn Đông Vương và Bạch Khởi. Chương 4287. Dù hai người có mối quan hệ cạnh tranh, nhưng dù sao xưa kia cũng từng cùng nhau tác chiến, cùng nhau đặt nền móng cho Đại Tần đế quốc, nên sự ăn ý chiến đấu giữa họ rất cao. Họ chỉ nhìn nhau một cái, không cần nhiều lời, liền tự động phân chia nhiệm vụ thuộc về mình. Phong cách của Trấn Đông Vương là đại khai đại hợp, nên dẫn đại quân chủ động nghênh địch. Bạch Khởi thì dẫn một đội quân tinh nhuệ trăm vạn, hóa thành một lưỡi tiêm đao, giết sâu vào lòng địch, khiến đội hình địch xáo trộn hoàn toàn. Đại chiến sắp bùng nổ, số lượng binh lính của cả hai bên lên tới hàng vạn tỷ, từ bầu trời đến mặt đất, từ hư không đến đế đô, gần như lấp đầy cả thiên địa. Từ xa nhìn lại, tựa như một trận châu chấu dày đặc, khiến người ta rợn người, kinh hãi. Binh lính của tuyến phòng thủ thứ nhất, dưới sự chỉ huy của Trấn Đông Vương, đã nổ ra một cuộc chiến sinh tử với đại quân cổ thần đình, nơi mạng người chẳng khác gì cỏ rác. Nhiều chiến binh cổ thần đình bị cô lập bên ngoài đế đô, nhưng vẫn còn một lượng lớn chiến binh cổ thần đình xông vào bên trong đế đô, giao chiến với các thế lực lớn của tuyến phòng thủ thứ hai. Bên trong đế đô có trận pháp bao phủ, nên không đến nỗi sụp đổ ngay lập tức, nhưng núi sông đại đạo bên ngoài đế đô lại trong chớp mắt yên diệt, hóa thành một vùng hư không. Nếu đứng trong vũ trụ mà nhìn xuống, thần giới giống như một lục địa trong màn đêm đen tối, giữa vô vàn tinh hà, có núi có nước, diện tích rộng lớn, được bao bọc bởi thần lực, trông rất bí ẩn và hùng vĩ. Nhưng giờ đây, lục địa này đã tan hoang, giống như một phiến đá mỏng bị đâm thủng nhiều lỗ. Những lỗ hổng đó từng là 13 châu hành tinh của thần giới, giờ đây đã thần châu chìm xuống, bị đánh mất, trực tiếp biến thành hư vô, lộ ra tinh hà. Hiện tại, phiến đá mỏng này đã mất đi hơn một nửa, chỉ còn lại hai khối nhỏ độc lập. Đế đô, Ký Châu hành tinh. Chỉ là Ký Châu hành tinh đã hoàn toàn trống rỗng, không còn một bóng người. Dân tị nạn cùng đại quân hai bên đều tụ tập tại đế đô, không còn đất đai, biển cả, núi sông nào khác. Đế đô đã trở thành một hòn đảo cô lập lơ lửng giữa vũ trụ. Phi thế giới bên ngoài đế đô cũng bị nhấn chìm. Tướng sĩ Đại Tần của tuyến phòng thủ đầu tiên cùng gần 6 thành chiến lực của cổ thần đình, tất cả đều đặt mình trong hư không đen tối, bộc phát sức chiến đấu mạnh mẽ giữa đầy trời tinh tú. Dư ba năng lượng lan tỏa, hủy diệt vô số ngôi sao, tinh hệ, thậm chí cả cùng tinh hệ. So với trận chiến bên ngoài đế đô, bên trong đế đô lại có một cảnh giới khác. Bước ra khỏi cổng đế đô, chỉ một bước là có thể tiến vào hư không, chỉ một cái nhìn là có thể thấy được diện mạo chân thật của vũ trụ. Nhưng bước vào cổng đế đô, lại lần nữa đặt chân vào thế giới loài người, có bầu trời mây trắng, có kiến trúc cao tầng, quả thật vô cùng kỳ ảo. Chỉ vì đế đô được bao phủ bởi trận pháp, nên tạm thời vẫn chưa bị chìm xuống. Một khi đế đô chìm xuống, sự tồn tại của thần giới cũng sẽ chỉ còn danh mà không có thực. Vậy nên, cuộc tranh giành giữa hai bên thực sự
là vì động thiên phúc địa của thần giới hay sao? Không, cuộc tranh giành chẳng qua là quyền bá chủ toàn bộ vũ trụ hồng hoang mà thôi. Cùng lúc đó, Ký Châu hành tỉnh, một tỉnh lẻ cô lập, cũng lơ lửng trong vũ trụ, hoàn toàn không náo nhiệt như đế đô, hơn nữa, có vẻ như đã không còn dấu vết của sinh linh nào. Nhưng đúng lúc đế đô đang giao chiến sinh tử, một góc hoang vu vắng vẻ của Ký Châu hành tỉnh, bỗng nhiên dâng lên một vầng thần quang. Vầng thần quang đó hóa thành một cung điện khổng lồ. Chính diện cung điện chính là tượng mẫu thần mà Phụng Thiên Giáo cung phụng. Chương 4288, hô, một đạo năng lượng đen kịt như gió quét ra khỏi đại điện, hóa thành nhân hình trước tượng mẫu thần. Một bộ hắc bào che kín mặt, không thể nhìn rõ diện mạo. Chính là đại tế tư của Phụng Thiên Giáo. Đại tế tư cúi người hành lễ trước tượng mẫu thần. Mẫu thần, kế hoạch đã tiến hành theo đúng quỹ đạo. Chỉ cần Cổ Thần Đình cùng Đại Tần Đế quốc hai bên cùng tổn thất, chính là lúc Phụng Thiên Giáo của ta ra tay. Tượng mẫu thần không có động tĩnh, nhưng trên bầu trời, mặt trời đột nhiên chớp lóe. Thời khắc này, đế đô, trong và ngoài đế đô, vô số cường giả vẫn lạc. Xác chết trôi nổi trong hư không, lan ra bốn phía, nhưng còn chưa kịp trôi xa, đã bị dư ba năng lượng chấn động văng thành tro bụi, tan biến thành khói. Tiếng nổ không dứt. Chứ sáng thế thần, những thần đồ hành giả, bán thần, thượng cổ đại thần, giờ đây đóng vai trò như những quân cờ bị hy sinh. Cái chết, một từ ngữ đáng sợ, đã trở nên trai sạn trong lòng mọi người vào lúc này. Cái chết đã trở thành chuyện thường, dư ba năng lượng của cường giả thường xuyên quét qua những chiến binh yếu ớt, nên số lượng binh lính hai bên, ước tính hàng vạn tỷ, đã giảm đi 3 thành trong thời gian ngắn. Số người chết và bị thương không dưới 500 tỷ. Cuộc chiến giữa các sáng thế thần càng khiến cả vũ trụ rung chuyển. Phải biết rằng, gần như tất cả sáng thế thần trong hồng hoang vũ trụ đều đã hòa vào lò chiến tranh máu lửa này. Đại Tần Đế quốc, Cổ Thần Đình, phản bạo liên bang, các tộc dị chủng lớn trong vũ trụ. Cuộc chiến này, dù ai giành chiến thắng cuối cùng, cả hồng hoang vũ trụ cũng sẽ bị tổn thất nặng nề. Vô số tinh tú vỡ vụn, vô số tinh hệ, quần tinh hệ yên diệt, vô số văn minh chủng tộc yên diệt. Sự phát triển của hồng hoang vũ trụ sẽ bị kéo lùi ít nhất 3 tỷ năm. Không chỉ những binh lính bình thường vẫn lạc, mà các sáng thế thần cũng chết đi sống lại rồi lại chiến đấu rồi lại chết, lặp đi lặp lại. Dần cũng có sáng thế thần bị ép phải sử dụng vũ trụ bên trong cơ thể, rồi hai bên giao chiến. Tổng có một người phải trả giá bằng sự vẫn lạc. Số lượng hậu thiên sáng thế thần hai bên đã chết không dưới 50 vị. Cuộc chiến ở Tinh Hà vô cùng thảm liệt và tráng lệ. Trái lại, cuộc chiến trong đế đô lại không hùng vĩ đến thế. Bởi vì đế đô vẫn còn trận pháp bảo vệ, những tòa nhà, mặt đất, con đường trên các phố phường, sau khi bị phá hủy, sẽ ngay lập tức được năng lượng trận pháp khôi phục, thiên địa cũng luôn duy trì trạng thái thanh minh. Nhưng những người đã chết lại không thể sống lại được nữa. Xác chết chất thành núi trên các con phố, sau đó lại bị năng lượng dao động cuốn đi, cùng các tòa nhà biến thành tro bụi. Chỉ là khi các tòa nhà được năng lượng trận pháp khôi phục, những thi thể và sinh mạng đó lại mãi mãi biến mất. Trong trận chiến này, có 3 thế lực hoàn toàn bất động. Cấm khu, bí cảnh Hắc Quốc, Minh giới thu thập linh hồn đến mức tay mềm nhũn. Dù nhiều cường giả khi vẫn lạc đều thần hồn câu diệt, nhưng vẫn còn rất nhiều thần linh yếu hơn, chỉ là thân thể và ý thức bị yên diệt, linh hồn thể lại bị thu vào minh giới. Lục đạo Diêm Vương và Quỷ Đế bận rộn không ngừng, họ đứng ở hai giới đông tây, đồng thời nhìn về phương hướng đại điện Minh Đế tọa lạc. Người phụ nữ tuyệt mỹ đó, ngồi trên ngai vàng đen như mực, nhẹ nhàng trống tàm bằng bàn tay, không biết đang nghĩ gì. Minh giới, thực sự có thể làm được tuyệt đối trung lập sao? Hơn nữa, đại kiếp nạn, e rằng không chỉ đơn thuần là cuộc đối đầu giữa hai đại thế lực. Bí cảnh Hắc Quốc. Hiện tại Hắc Toàn đã là quốc vương chính thức của Hắc Quốc, lão quốc vương đã thoái vị, hàng ngày ở hậu điện của mình tự mình nấu rượu. Hắc Toàn đến hậu điện, đứng bên ngoài hầm rượu, lặng lẽ chờ đợi. Khoảnh khắc sau, lão quốc vương đi ra. Hắc Toàn à, hôm nay sao lại có thời gian đến chỗ ta? Chương 4289. Hắc Toàn cung kính hành lễ, nhưng không mở miệng. Lão quốc vương rất rõ Hắc Toàn đến đây vì chuyện gì. Lão quốc vương ngập ngừng một chút, rồi nói, ta biết ngươi đang nghĩ gì. Sự thật là, một cảnh giới, một giới vực, một khu cấm địa, không có nơi nào có thể thực sự độc lập. Nhưng ngươi có biết minh giới và khu cấm địa, tại sao vẫn chưa có động tĩnh sao? Hắc Toàn nhướng mày, đệ tử không biết. Lão quốc vương chỉ lên bầu trời, chậm rãi nói, trên thế giới này, không chỉ có một cảnh giới, một giới vực, một khu cấm địa của chúng ta, cũng không chỉ có Đại Tần Đế quốc, Cổ Thần Đình, phản bạo liên bang và vạn tộc vũ trụ. Ngay cả 3 vị sáng thế thần bề ngoài kia cũng chưa từng lộ diện. Chúng ta lại có lý gì phải tham gia vào đây?
Hắc Toàn sững sờ, 3 vị kia cũng có khả năng hiện thân. Lão Quốc Vương cười, không phải có khả năng, mà là tuyệt đối sẽ hiện thân. Lời đồn về đại kiếp đã lan truyền khắp Đại Tần. Nhưng đa số mọi người chỉ nghĩ rằng đại kiếp này do cổ thần đình phát động. Thực tế không phải vậy. Cổ thần đình chỉ là món khai vị thôi. Từ rất nhiều năm trước, vị nhất đế thiên cổ của Đại Tần đã bắt đầu chuẩn bị cho đại kiếp cuối cùng rồi. Đại kiếp này không phải đại kiếp của một thế lực nào, mà là đại kiếp của toàn bộ hồng hoang vũ trụ. Lão Quốc Vương ngước nhìn trời, không ai có thể độc lập, không ai cả. Hắc Toàn cau mày, vậy chúng ta ra tay khi nào? Lão Quốc Vương cười nhìn Hắc Toàn, ra tay, ngươi định giúp ai? Hắc Toàn kinh ngạc. Trong nhận thức của nàng, dù bí cảnh Hắc Quốc độc lập với Đại Tần, nhưng dù sao cũng là thế lực của thần giới, cổ thần đình tấn công, lẽ ra nên giúp Đại Tần mới đúng. Lão Quốc Vương cười nói, không cần nóng vội, đến lúc chúng ta ra tay, ai cũng không thể trốn được, đợi một chút đi, lại đây. Lão Quốc Vương bước lên nắm tay Hắc Toàn, đi vào hầm rượu, đi theo ta nếm thử, ta vừa nghiên cứu ra loại rượu mới, khu cấm địa. Từ sau khi Trần Thiên Kiệt và thần tử Triệu Gia hẹn đấu ở đây, khu cấm địa không còn quá bí ẩn nữa, rất nhiều cường giả đổ xô vào khu cấm địa muốn đổi lấy một số bảo vật thần thông. Sương trưởng quỷ tất nhiên là rất vui mừng. Nhưng khi đại chiến kéo dài hàng ngàn năm, Sương trưởng quỷ biết rằng đã không còn thời gian để duy trì khu cấm nữa, nên sau khi cuộc đại chiến đỏ lam lần trước kết thúc, Sương trưởng quỷ liền đuổi tất cả mọi người ra khỏi khu cấm. Vì vậy, khu cấm lúc này trống rỗng, Sương trưởng quỷ để lộ đôi chân trắng như kem, bước lên chiếc ghế khổng lồ, tay cầm điếu thuốc lá, nheo mắt lại, khoảnh khắc này, cuối cùng cũng đã đến sao? Sương trưởng quỷ ngước nhìn lên trời, dường như có thể nhìn xuyên qua vũ trụ hồng hoang, để thấy được người mà mình muốn thấy. Lão gia hỏa nhà ngươi, khi nào mới ra tay? Lần trước chia tay, đã là trăm tỷ năm, không biết, ngươi đã đột phá được cảnh giới truyền thuyết kia chưa? Lúc này, nơi sâu trong hồng hoang vũ trụ, một nơi không hề bị ảnh hưởng bởi chiến tranh. Trong hư không chết chóc đến mức không có một tia sao này, một lục địa đang trôi nổi. Lục địa đó trông còn lớn hơn cả đế đô, nhưng lại hoang vu, không một bóng người, hoàn toàn im lặng. Không, có người. Chính xác hơn, có một người. Người đó mặc một bộ bạch y, nhưng bạch y lại đầy máu, trông giống như những đóa mai được một đại sư quốc họa chú trọng thần vận mà vẽ ra. Hắn đứng trên lục địa bao la gồ ghề, ngước nhìn lên trời, trong đôi mắt đục ngầu, đột nhiên lóe lên một tia sáng đáng sợ. Tạ ơn tiền bối, ta đã đột phá. Không ai trả lời. Nhưng lục địa dưới chân hắn đột nhiên như có sinh mệnh, rung chuyển 2 lần, phát ra một sóng âm tần số thấp đủ để khiến tất cả sinh vật phi nhân tộc trong hồng hoang vũ trụ run sợ. Chương 4290. Lúc này, trong đế đô, Trần Thiên Kiệt dẫn theo chưa đến 5.000 người của Liên minh Ký Châu tiến vào đế đô một cách thông suốt. Bằng vào lực lượng lĩnh vực, Trần Thiên Kiệt nắm bắt được phần nào tình hình chiến trường. Bởi vì trong số những người ngã xuống thuộc Sáng Thế Thần, có vài chục vị là hậu thiên Sáng Thế Thần. Hậu thiên đỉnh phong cũng chỉ có 3 người ngã xuống, còn những người tiên thiên thì có vô vàn thủ đoạn bảo mệnh. Cho nên vẫn chưa thể phán đoán trận đại chiến này rốt cuộc ai chiếm thượng phong. Điều Trần Thiên Kiệt muốn làm là tìm kiếm những người thân yêu. Trần Thiên Kiệt trước tiên tìm thấy phương hướng chiến đấu của Thiên Kiệt Tông trên chiến trường, tuyến phòng thủ thứ 2, do các đại thế lực của đế đô cùng nhau thành lập. Không có chuyện ngươi muốn tham gia hay không, trước mặt sinh tử, phải tham gia. Thiên Kiệt Tông tuy phát triển nhanh chóng, nhưng trung quy vẫn chỉ là một thế lực tông môn, thậm chí còn không có Sáng Thế Thần chấn thủ. Trong trận đại chiến này, cuối cùng vẫn chỉ đóng vai trò như pháo hôi. Đáng tiếc bạn bè của Trần Thiên Kiệt, thậm chí là đệ tử Hồng Tiểu Không, bạn cũ ở tiên giới, đều ở trong Thiên Kiệt Tông. Trần Thiên Kiệt đã trình bày ý nghĩ của mình với 4 đại thế lực, 4 đại thế lực cũng không từ chối. Dù sao họ cũng phải chọn một chiến trường làm điểm đột phá, hỗ trợ Thiên Kiệt Tông có gì bất thường. Thế là dưới tiếng hô lớn của các cường giả 4 đại thế lực, đám người Liên minh Ký Châu ầm xông vào thành. Và với sự gia nhập của Liên minh Ký Châu, tuy trong trận đại chiến này vẫn sẽ có người ngã xuống, nhưng ít nhất phần lớn vẫn có thể bảo toàn được. Tuy Liên minh Ký Châu không có nhiều người, chỉ chưa đến 5.000, nhưng sau nhiều lần suy yếu của đại quân cổ thần đình, những người còn lại đều là tinh nhuệ. 5.000 người này giống như một thanh tim đao, trực tiếp đâm vào trung tâm quân địch, gây ra một sự xáo trộn không nhỏ trong đại quân. Là tông chủ Thiên Kiệt Tông đột nhiên được viện binh, rất nhanh đã chú ý đến Trần Thiên Kiệt trên mây. Đám người Thiên Kiệt Tông lập tức như được tiếp thêm máu, tinh thần đại chấn. Rốt cuộc Trần Thiên Kiệt đã từng dẫn dắt họ tạo ra quá nhiều kỳ tích. Chỉ cần Trần Thiên Kiệt còn ở đây, bọn họ dường như có chỗ dựa tinh thần. Dù rằng trong trận đại chiến này, cường giả xuất hiện như sao trên trời,
Với cảnh giới của Trần Thiên Kiệt mà họ biết không thể đóng vai trò gì trong trận chiến này. Nhưng Trần Thiên Kiệt chính là một trụ cột tinh thần. Tông chủ đến rồi. Anh em, đánh đổ Cổ Thần Đình, đánh đổ phản bạo liên bang. Tông chủ dẫn quân tiếp viện đến cứu chúng ta rồi. Với sự viện trợ của Liên minh Ký Châu, áp lực lên Thiên Kiệt Tông giảm đi đáng kể. Sau khi sắp xếp Liên minh Ký Châu hỗ trợ Thiên Kiệt Tông, Trần Thiên Kiệt lại tìm thấy Ly Hỏa trong đám đông. Với tư cách là con trai của thừa tướng, Ly Hỏa được một nhóm cường giả thừa tướng phủ và Ly Lam thị bảo vệ, nên không có vấn đề an toàn nào. Thậm chí không chỉ lão thừa tướng giấu giếm thực lực là bán bộ vũ trụ cấp, mà Ly Lam thị cũng là tiên thiên sáng thế thần. Trong đám đông, Trần Thiên Kiệt còn chú ý đến Triệu gia võ điên và cường giả của Phượng Hoàng nhất tộc. So với đỉnh phong thời kỳ của Thần Long nhất tộc, Phượng Hoàng nhất tộc lại kém hơn một chút, bởi vì nguyên phượng của Phượng Hoàng nhất tộc chỉ là hậu thiên đỉnh phong, còn Tổ Long năm xưa lại là tiên thiên đỉnh phong. Phượng Hoàng nhất tộc liên tục vẫn là lửa Phượng Hoàng thiêu rực cả trời đất. Chương 4291. Tiểu Tương Phùng, Phượng Thất và Hằng Lục của tộc Phượng Hoàng. Dù sao cũng là người quen, văn nhân Tiểu Hân và văn nhân tổng tư lệnh cùng thuộc phe Phượng Hoàng. Trần Thiên Kiệt lập tức sắp xếp Tiểu Tương Phùng đi chi viện. Tiểu Tương Phùng hiện tại cũng là một chiến lực tiên thiên thiếu kinh nghiệm chiến đấu. Tuy đối phó những cường giả tiên thiên lâu năm là không thể, nhưng đánh bại đỉnh hậu thiên thì không có vấn đề gì. Tiếp đó, Trần Thiên Kiệt trong đám đông nhìn thấy những cường giả của Phủ Trường Công Chúa và Phủ Thái Tử. Không thể không nói, sự tích lũy của Phủ Trường Công Chúa thực sự vượt quá dự liệu của Trần Thiên Kiệt. Ban đầu Dương Tiệt Ngự Thiên là người của Trường Công Chúa, tất cả mọi người đều nghĩ rằng đó là chỗ dựa mạnh nhất của Phủ Trường Công Chúa. Ai ngờ rằng bên cạnh Trường Công Chúa còn có một nhóm hộ vệ, tổng cộng 6 người. Mỗi người đều có cảnh giới hậu thiên, 6 người liên thủ thi triển thần thông đồng khí liên tri, lại có thể trong thời gian ngắn bộc phát ra chiến lược tiên thiên. Phương Thiến, Phương Thiên Hành và người thân của Trần Thiên Kiệt đều ở trong đội hộ vệ của nhóm hộ vệ đó. Niệm Phụ, Phương Thiến ôm Niệm Phụ trong lòng. Có lẽ là vì Niệm Phụ, ngoại trừ những cường giả dưới trướng Trường Công Chúa bảo vệ xung quanh, thậm chí trong đám đông còn có thể nhìn thấy bóng dáng của Hắc Long vệ. Hiển nhiên là do vị đại đế kia sắp xếp. Nhưng điều này hiển nhiên vẫn chưa đủ. Xuất. Trần Thiên Kiệt thấp giọng quát một tiếng, chiêu hồn phiên bay lên trời, hóa thành một con quỷ ma, có chiến lực sánh ngang đỉnh hậu thiên. Chiêu hồn phiên ở Tây Cương đã hấp thụ rất nhiều linh hồn cường giả, lại thu lượm một số linh hồn của sáng thế thần ở Thanh Ngọc Thần Châu. Nay chiến lực đã đạt đỉnh. Nói chiêu hồn phiên không có giới hạn là vì chưa ai làm được. Trên thực tế, con quỷ ma do chiêu hồn phiên hóa thành, nhiều nhất cũng chỉ có thể đạt đỉnh hậu thiên, không thể có chiến lược tiên thiên. Ngoài quỷ ma chiêu hồn phiên, những bảo vật mà Trần Thiên Kiệt sở hữu đều hóa thành khí linh. Khí linh cấp vạn tỷ thần vật trí tôn, có chiến lực 13 giai. Trần Thiên Kiệt còn có 2 món vũ trụ trí bảo, Ngọc Quế, Bạch Đế Huyền Giáp. Khí linh của 2 món trí bảo này thì mạnh hơn nhiều. Lão Bạch là đỉnh hậu thiên, Ngọc Quế bởi vì là vũ trụ trí bảo loại công kích nên có chiến lực tiên thiên, nhưng không phải loại tiên thiên lâu đời, bởi vì khí linh không có cách nào luyện thể, cũng không có cách nào lĩnh ngộ thần thông và vũ trụ tri lực, nên chỉ có thể tương tự như Tiểu Tương Phùng về chiến lực. Mặc dù vậy, có những tồn tại cường đại này gia nhập, Phương Thiến và bọn họ cũng an toàn hơn nhiều. Là phụ thân. Trần Niệm Phụ là người đầu tiên nhìn thấy Trần Thiên Kiệt, Phương Thiến cũng theo đó ngẩng đầu. Hai người ánh mắt đối diện, vô số tình cảm dịu dàng và nỗi nhớ nhung. Trần Thiên Kiệt cổ tay lật một cái, ngọc quế bay tới Phương Thiến. Phương Thiến một tay nắm lấy. Trần Thiên Kiệt truyền âm nói, đây là vũ trụ trí bảo loại tấn công, ta đã hủy bỏ việc nhận chủ. Ngươi bảo vệ tốt bản thân, bảo vệ tốt gia nhân. Phương Thiến gật đầu thật mạnh, nàng biết, đây đã là tất cả những gì Trần Thiên Kiệt có thể làm. Trần Thiên Kiệt còn có việc quan trọng hơn phải làm. Nếu thực lực của Trần Thiên Kiệt không đủ, nhất định sẽ bảo vệ bên cạnh bọn họ. Nhưng hiện tại, Trần Thiên Kiệt hiển nhiên là muốn tham gia vào việc quyết định cán cân cuối cùng của đại chiến. Việc hắn phải làm xa hơn thế rất nhiều, sắp xếp tốt những việc phía sau. Trần Thiên Kiệt lại một lần nữa quan sát chiến trường. Thực lực của hắn bây giờ chắc chắn là vô địch trong tiên thiên. Còn về việc có thể đối chiến với bán bộ vũ trụ cấp hay không thì khó nói. Nhưng dù sao đi nữa, sự xuất hiện của Trần Thiên Kiệt có thể tăng thêm chút phần thắng cho Đại Tần Đế quốc. Trần Thiên Kiệt rất rõ ràng, chỉ có thắng cuộc chiến này mới có thể thực sự bảo vệ gia nhân, bạn bè. Vì vậy, nếu hắn chỉ đi làm viện quân bây giờ, thì chỉ là chữa ngọn không chữa gốc. Hắn phải dốc hết sức mình, cố gắng thay đổi tình hình toàn bộ chiến trường để cán cân chiến thắng nghiêng về phía mình. Chương 4292, cuộc đại chiến này, sáng thế thần của Đại Tần Đế quốc và Cổ Thần Đình
gần như dốc toàn lực ra trận. Có lẽ ở thôn giả Đại Tần hoặc giữa vũ trụ, vẫn còn một số tán tu sáng thế thần hoàn toàn không quan tâm đến thế sự. Nhưng số lượng cũng tuyệt đối không nhiều. Trần Thiên Kiệt sắp xếp ổn thỏa mọi việc phía sau, quan sát toàn cục. Số lượng sáng thế thần còn lại chiến đấu ở đế đô không nhiều, bởi vì cả hai bên đều không muốn để các đại thần của mình vô cớ chết thảm trong dư ba của trận chiến, nên phần lớn đều tiến vào hư không tác chiến. Vẫn còn một số ít sáng thế thần trực tiếp triển khai vũ trụ bên trong cơ thể, tiến hành một trận sinh tử. Nhìn tổng thể, cán cân chiến thắng tạm thời vẫn chưa nghiêng rõ về bên nào. Ai thắng ai thua vẫn còn khó nói. Tất nhiên, đây là trong tình huống cả hai bên vẫn chưa sử dụng đến lá bài tẩy cuối cùng. Ngoài Thủy Hoàng Đại Đế và Thần Đế của cổ thần đình, hai vị đại lão này thật sự không còn lá bài tẩy nào khác sao? Trần Thiên Kiệt tin rằng tuyệt đối không phải như vậy. Hơn nữa, hắn liếc nhìn về phía hướng Thần Sơn. Lão tổ Trần Thiên Long cũng vẫn chưa có động tĩnh. Một cảnh giới, một giới vực, một khu cấm địa cũng không có động tĩnh. Trong tình huống này, làm sao có thể gọi đây là đại kiếp nạn? Trần Thiên Kiệt triển khai lĩnh vực, chú ý quan sát từng sáng thế thần trên chiến trường. Đột nhiên, Trần Thiên Kiệt nhìn thấy một người quen. Tây Cương Mạnh Tráng. Đối thủ của Mạnh Tráng là một cổ thần tỏa ra ánh sáng thần thánh, màu lục bảo từ hai tay. Nhưng rõ ràng Mạnh Tráng không phải đối thủ, và đã triển khai vũ trụ bên trong cơ thể. Trần Thiên Kiệt có một điểm không hiểu rõ về cuộc chiến của sáng thế thần. Đó là sáng thế thần có thể triển khai vũ trụ bên trong cơ thể, cũng có thể bị người khác thu vào vũ trụ bên trong cơ thể. Vậy thì khi hai bên chiến đấu, liệu bên thứ ba có thể tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể của người khác hay không? Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, muốn thông qua lĩnh vực lóe thân tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể của Mạnh Tráng, nhưng phát hiện không làm được. Lĩnh vực hồng hoang không thể tác dụng lên vũ trụ bên trong cơ thể. Trần Thiên Kiệt lập tức truyền âm cho Hồng Y. Hồng Y tiền bối, trong lúc chiến đấu, khi cả hai bên triển khai vũ trụ bên trong cơ thể, liệu bên thứ ba có thể tiến vào vũ trụ đó hay không? Hồng Y đáp lại, có. Cách thứ nhất, đối phương chủ động mở ra vũ trụ bên trong cơ thể. Cách thứ hai, phá vỡ vũ trụ bên trong cơ thể này, mở ra một khe hở. Cách thứ nhất thiên về sinh, cách thứ hai thiên về diệt. Trần Thiên Kiệt gật đầu, biểu thị đã hiểu. Rất nhiều sáng thế thần vào những thời khắc quan trọng có thể co rút vào vũ trụ bên trong cơ thể để chống lại ngoại địch. Ngoại địch có thể trực tiếp phá vỡ vũ trụ bên trong cơ thể. Như vậy đối phương cũng sẽ thực sự thân tử đạo tiêu. Trần Thiên Kiệt thông qua lĩnh vực truyền âm hướng về phía đám mây tinh tú nhỏ bé. Mạnh huynh, cho ta vào. Lúc này, Mạnh Tráng bên trong vũ trụ cơ thể bỗng nghe thấy giọng của Trần Thiên Kiệt. Lập tức tinh thần phấn chấn. Chính là Trần Thiên Kiệt, tên nhóc đó đến rồi. Đối với Trần Thiên Kiệt, từ lúc ở Tây Cương, Mạnh Tráng đã rất khâm phục. Hắn vốn dĩ không phải đối thủ của đối phương, đã chuẩn bị sẵn sàng cho một trận chiến sống còn. Nếu Trần Thiên Kiệt đến, mạng nhỏ của mình có thể giữ được. Mạnh Tráng không nói thêm lời thừa thãi, ý niệm vừa động. Trong mây tinh tú nhỏ bé liền xuất hiện một hố đen nhỏ, như hạt lạc. Trần tướng quân, nhanh vào. Đây là mở ra một lỗ cho vũ trụ cơ thể. Lúc này, bất cứ ai cũng có thể tiến vào vũ trụ cơ thể này, giống như vị xương trưởng quỷ trong khu cấm địa. Mở ra một lỗ cho vũ trụ cơ thể của mình, các lộ thiên tài đều có thể tiến vào. Đây cũng là lý do tại sao các không gian đặc biệt khác nhau tồn tại trong khu cấm địa. Trong vũ trụ cơ thể của xương trưởng quỷ ngôn xuất pháp tùy, có thể tùy ý biến hóa ra không gian mà mình muốn. Chương 4293. Trần Thiên Kiệt không do dự, thân hình lóe lên, xông vào vũ trụ bên trong cơ thể của Mạnh Tráng. Ngay khi Trần Thiên Kiệt tiến vào vũ trụ bên trong cơ thể của Mạnh Tráng, sắc mặt của Mạnh Tráng đột nhiên biến đổi. Hắn kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn Mạnh Tráng, nhướng mày nói, Mạnh tướng quân, ngươi có biểu cảm gì vậy? Mạnh Tráng kinh hãi nói, ngươi, Tiền Thiên. Trần Thiên Kiệt khựng lại một chút, sau đó hiểu ra, không phải là thực lực của Mạnh Tráng đã đạt đến mức có thể nhìn thấu tiên thiên, mà là nơi đây là vũ trụ bên trong cơ thể của Mạnh Tráng. Dù là đỉnh cao hậu thiên tiến vào, cũng không thể thay đổi sự thật rằng Mạnh Tráng là sáng thế thần và bản nguyên của vũ trụ. Nhưng cảnh giới của Trần Thiên Kiệt cao hơn Mạnh Tráng rất nhiều, trực tiếp đe dọa đến bản nguyên vũ trụ. Như vậy, đối với chính bản nguyên vũ trụ trong vũ trụ bên trong cơ thể Mạnh Tráng mà nói, cảm giác mà Trần Thiên Kiệt mang lại tự nhiên là khiến rợn người. Đó là một nỗi sợ hãi tự nhiên khi tim mình đặt dưới lưỡi dao của người khác. Khi Trần Thiên Kiệt gật đầu thừa nhận, Mạnh Tráng cảm thán vô cùng. Lần trước gặp mặt, ngươi còn là cấp 13, mới qua bao lâu, đã tiên thiên rồi, ngươi đứng đầu thập đại tướng quân, nên đổi rồi đấy. Trần Thiên Kiệt cười nói, đổi cái gì? Mạnh Tráng nói, một trong tam đại nguyên soái. Trần Thiên Kiệt bất đắc dĩ cười, muốn làm nguyên soái, không phải chỉ cần cảnh giới là đủ,
Từ khi Đại Tần Đế quốc thành lập, hai đại nguyên soái đã tạo ra biết bao công lao cho Đại Tần Đế quốc. Ông, đột nhiên, vũ trụ bên trong cơ thể Mạnh Tráng rung chuyển dữ dội. Mạnh Tráng ngẩng đầu nhìn lên, trên mặt lộ ra một nụ cười lạnh. Hóa ra là cổ thần của cổ thần đình, thấy tiên kiên xuất hiện, sợ hãi muốn bỏ chạy. Muốn chạy đi đâu? Mạnh Tráng đầy mặt chào phúng. Nếu đối phương là hậu thiên đỉnh phong, giết được Mạnh Tráng, vẫn còn có khả năng mở ra một vết rách trong vũ trụ bên trong cơ thể. Nhưng hắn và Mạnh Tráng đều là hậu thiên bình thường. Nếu không giết Mạnh Tráng, thì lấy gì để phá vỡ vũ trụ bên trong cơ thể? Trần Thiên Kiệt liếc nhìn vị cổ thần kia, tùy tay vẫy một cái. Ông, một đạo năng lượng tựa như có linh trí bắn ra, không gây tổn hại đến vũ trụ bên trong cơ thể Mạnh Tráng, mà trực tiếp đâm xuyên đầu vị cổ thần đó, và trước khi vị cổ thần kia kịp hồi sinh thông qua vũ trụ bên trong cơ thể. Dùng sức mạnh bản nguyên đã ngộ ra trước đó, truy nguyên bản gốc, rồi trực tiếp hủy diệt vũ trụ bên trong cơ thể vị cổ thần đó. Đây chính là năng lực của tiên thiên, ngộ ra bản nguyên vũ trụ, truy nguyên bản gốc, có thể trực tiếp diệt trừ hết thảy sinh cơ của hậu thiên sáng khế thần. Xì. Mạnh Tráng hít một hơi lạnh, kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt. Tiên thiên, thật là khủng bố như vậy. Trần Thiên Kiệt hỏi, đúng rồi, Linh Ngọc tướng quân đâu? Sao ta không thấy nàng trên chiến trường? Nghe vậy, Mạnh Tráng lộ vẻ u ám trên mặt. Linh Ngọc tướng quân đã chiến tử. Cái gì? Trần Thiên Kiệt kinh hãi. Khi còn ở Tây Cương, Linh Ngọc đã cho hắn rất nhiều giúp đỡ. Hai người tuyệt đối có thể coi là bằng hữu. Một cường giả bán bước tiên thiên. Nói chết là chết luôn sao? Trần Thiên Kiệt mặt lạnh. Ai giết? Mạnh Tráng trầm giọng nói, cổ thần Tự Linh. Trần Thiên Kiệt nghiến răng, lại là hắn. Khi còn ở hành tỉnh Dương Châu, Dương Thiệt Ngự Thiên chính là bị giết khi giao chiến với cự linh cổ thần. Tuy không phải do cự linh cổ thần trực tiếp giết, nhưng cũng không thể thoát khỏi liên quan. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, trực tiếp rời khỏi vũ trụ bên trong cơ thể Mạnh Tráng. Mạnh Tráng vội vàng kêu lên, Trần tướng quân, cổ thần cự linh là tiên thiên đỉnh phong, đừng hành động bốc đồng. Trần Thiên Kiệt nào có quan tâm nhiều như vậy? Tiên thiên đỉnh phong? Đánh chính là tiên thiên đỉnh phong. Chương 4294. Trên chiến trường, số lượng cường giả tiên thiên đỉnh phong không nhiều. Hoặc nói, cường giả tiên thiên đỉnh phong trong toàn bộ vũ trụ hồng hoang cũng không thể quá nhiều. Trong đế đô nội ngoại, tổng cộng có khoảng 400 vị sáng thế thần tham chiến. Và bởi vì sáng thế thần có thể hồi sinh nhờ vũ trụ bên trong cơ thể, nên đến lúc này đại chiến, số lượng tướng sĩ tử vong đã không thể đếm được. Nhưng thực tế chỉ có hơn 10 vị sáng thế thần bị xóa bỏ hoàn toàn từ gốc rễ. Cuộc chiến giữa các sáng thế thần đã đánh cho toàn bộ vũ trụ tan nát. Trần Thiên Kiệt triển khai lĩnh vực, gần như bao phủ hơn nửa vũ trụ, có thể nhìn thấy mọi chiến trường. Khi còn ở tiên giới, phạm vi lĩnh vực của Trần Thiên Kiệt đã vượt xa tiên nhân cùng cảnh giới. Ngày nay, mặc dù Trần Thiên Kiệt mới chỉ vừa bước vào tiên thiên, nhưng phạm vi lĩnh vực thậm chí còn rộng hơn cả tiên thiên đỉnh phong. Và khi Trần Thiên Kiệt đột phá tiên thiên đỉnh phong, chắc chắn có thể nắm bắt mọi động tĩnh trong vũ trụ hồng hoang. Dưới phạm vi lĩnh vực của Trần Thiên Kiệt, hắn thấy rằng Đại Tần Đế quốc, cổ thần đình, hai phe dị tộc, tổng cộng chỉ có khoảng 16 vị tiên thiên đỉnh phong sáng thế thần. Trong đó, Đại Tần Đế quốc có 7 vị, Vạn tộc Tư có 1 vị, cổ thần đình có 5 vị, dị tộc vũ trụ có 3 vị. Lực chiến đấu tiên thiên đỉnh phong của hai bên, kỳ lạ thay, lại ở trong trạng thái cân bằng. Và trước đó, lực chiến đấu của hai bên không hề cân bằng. Bởi vì Đại Tần Đế quốc còn có Dương Thiệt Ngự Thiên, nhưng Dương Thiệt Ngự Thiên bị một luồng năng lượng bí ẩn đánh chết, và 3 vị tiên thiên đỉnh phong dị tộc vũ trụ đó, cũng có một người là cường giả Vạn tộc Tư, chỉ là sau này không biết vì lý do gì, đột nhiên phản bội, khiến ngay cả tư trưởng Vạn tộc Tư Trần Dĩnh Nhi cũng trở tay không kịp. Dường như tất cả đều có một bàn tay vô hình đang thúc đẩy mọi chuyện phía sau. Chỉ muốn hai bên lực chiến đấu đỉnh cao cân bằng, không ai có thể nghiền ép ai, chỉ có thể cứng đối cứng, gây ra thương vong và hy sinh càng thêm thảm trọng. Trong 7 vị tiên thiên đỉnh phong của Đại Tần Đế quốc, có một vị là Chấn Đông Vương, một vị là Sát Thần Bạch Khởi, một vị là Hắc Long tướng số 1 của Hắc Long vệ, một vị là Hậu Sơn Đạo Tôn. Lá bài bí mật thực sự đã thành danh từ lâu của Thái tử Ganh Hại, một vị là gia chủ Bạch Y của Đạm Đài gia tộc, một vị là kẻ cuồng võ của gia tộc Triệu. Bởi vì thần tử Triệu gia, bộ trưởng Triệu, Triệu Phá Quân đều đã ngã xuống, kẻ cuồng võ Triệu gia trong nỗi đau tột cùng đã đạt được bước đột phá trong tâm cảnh. Cảnh giới cũng theo đó tăng lên đến tiên thiên đỉnh phong. Cuối cùng, người còn lại ẩn sâu nhất chính là tổng tư lãnh của Khâm Thiên Tư. Khâm Thiên Tư trong 7 bộ 8 ti của Đại Tần Đế quốc luôn giữ một danh tiếng không nổi bật, bởi vì họ chịu trách nhiệm suy diễn thiên đạo, đặc biệt là sau khi Thủy Hoàng suy diễn ra đại kiếp nạn, Khâm Thiên Tư đã dồn toàn tâm toàn ý vào đại kiếp nạn.
bất chấp mọi giá, ngày đêm suy diễn, muốn biết tình hình cụ thể của đại kiếp nạn, cũng như sự thật về kẻ chủ mưu đằng sau. Hơn nữa, Khâm Thiên Tư nói là 7 bộ 8 ti, nhưng ngoài những đạo đồng ra, tổng cộng chỉ có 3 người có thể gọi là có danh tiếng. Trong đó, 2 người vẫn chỉ là thượng cổ đại thần, không ai ngờ rằng lão giả mặc áo bào trắng, thường ngày lờ đờ ngái ngủ, nhìn ai cũng hiền lành, lại ẩn chứa một thực lực khủng khiếp như vậy. Còn cường giả của Vạn Tộc Tư là một dị tộc tu tâm trong vũ trụ, có thể ngồi xếp bằng đánh cờ với Thủy Hoàng Đại Đế, địa vị rất đặc biệt, đến từ tộc Mạc Nhạc Đạp, cũng là Mạc Nhạc Đạp nhân cuối cùng. Năm đó, tộc Mạc Nhạc Đạp bị Cổ Thần Đình diệt tộc, vì vậy hắn căm thù Cổ Thần Đình đến tận xương tủy. Chương 4295. Về phía Cổ Thần Đình, 3 cường giả dị tộc vũ trụ mỗi người đều có dã tâm riêng. Trong đó, một người đến từ tộc Cơ Khí Thiên, một nền văn minh khoa học kỹ thuật phát triển vượt bậc, muốn dẫn dắt tộc mình chiếm một vị trí trong thần giới, giống như nhân loại trở thành chủ tể vũ trụ, thần đế hứa hẹn sẽ chia thiên hạ với hắn. Người thứ hai tên là Lũng Lâm Đa, cũng giống như Mạc Nhĩ Đạp Nhân, thuộc trạng thái bị diệt tộc. Hắn từng đầy tham vọng muốn xâm nhập thần giới, nhưng bị Trấn Đông Vương giết đến chỉ còn lại một mình. Người dị tộc thứ ba lại khác, người này không có tên, biệt hiệu là ẩn danh, trực tiếp nương tựa vào Cổ Thần Đình, thậm chí cho đến tận bây giờ, thần đế vẫn đang điều tra mục đích thật sự của hắn. Tuy nhiên, bất kể như thế nào, ẩn danh dù sao cũng là tiên thiên đỉnh phong, đối với chiến lược hùng mạnh như vậy, thần đế đương nhiên là vô cùng hoan nghênh. Thời khắc này, 3 người họ, thủ lĩnh của tộc Cơ Khí Thiên, đang giao chiến với Bạch Khởi. Lũng Lâm Đa tự nhiên là muốn tìm Trấn Đông Vương báo thù, đối thủ của ẩn danh chính là Triệu gia võ si vừa mới đột phá. Trong Cổ Thần Đình, 5 cường giả tiên thiên đỉnh phong, Kim Ô Cổ Thần đang khiêu chiến Hắc Long tướng, Lôi Đình Cổ Thần thì đang khiêu chiến Đạm Đài Bạch Y. Vì Lôi Đình Cổ Thần này cũng giống như Đạm Đài Bạch Y, đều là thần luyện khí cửu phẩm. Linh hồn tôn giả đang khiêu chiến bài tẩy của Thái tử Doanh Hại là Hậu Sơn Đạo Tôn, thần mẫu nương khiêu chiến dị tộc Mạc Nhĩ Đạp Nhân. Còn đối thủ của Cự Linh Cổ Thần chính là tổng ty trưởng của Khâm Thiên Giám, Bạch Bào Thiên Sư. Trần Thiên Kiệt nhìn chằm vào Cự Linh Cổ Thần. Trong 8 đỉnh phong chiến lược của Cổ Thần Đình, Trần Thiên Kiệt chỉ có thù với 2 người, một là linh hồn tôn giả, một là Cự Linh Cổ Thần. Tuy nhiên, con trai của linh hồn tôn giả bị Trần Thiên Kiệt giết, nên linh hồn tôn giả hận Trần Thiên Kiệt đến tận xương tủy, còn Trần Thiên Kiệt lại không quá để ý. Vì vậy, việc Trần Thiên Kiệt cần làm bây giờ là giết Cự Linh Cổ Thần, báo thù cho Linh Ngọc tướng quân. Với vai trò là thủ lĩnh đại quân Cổ Thần Đình, trong giai đoạn đầu đại chiến, khi Cự Linh Cổ Thần hủy diệt hành tỉnh U Châu, hắn đã giết vô số bằng hữu năm xưa của Trần Thiên Kiệt trong U Châu quân, bao gồm đại tướng quân Lôi Đình. Lôi Ảnh Nhi, người từng thầm mến Trần Thiên Kiệt, châu trưởng U Châu hành tỉnh Vinh Thiên Hạ, và đứng đầu các hiệu úy Lý Ngạo Thương. Nếu mấy huynh đệ gai góc kia không gia nhập Thiên Kiệt Tông, e rằng họ cũng đã chết theo lúc U Châu hành tỉnh chìm xuống. Nghĩ đến những huynh đệ khó ưa mà hắn quen biết thời U Châu quân như Hoàng Kình Không, Lý Công Tường, Thụy Tuyết, Vương Hàng Hải, Trần Thiên Kiệt đều biết rõ, nhưng có một người khiến hắn luôn tò mò. Tân Kính Tùng. Thời U Châu, mọi người đều nói Tân Kính Tùng là thế hệ thứ 2, nhưng ở Mặt Hải Thần Châu lại không có gia tộc họ Tân nào lớn mạnh. Sau này, Trần Thiên Kiệt gặp phải rắc rối ở U Châu, bị đưa đến Ký Châu hành tỉnh, nhưng lại nghe nói vụ án của hắn đã được Tân Kính Tùng giải quyết. Tân Kính Tùng còn dương oai nói sẽ gặp Trần Thiên Kiệt ở Đế Đô. Điều này chứng tỏ Tân Kính Tùng hẳn là có thế lực lớn ở Đế Đô, ít nhất gia đình cũng có một quan lớn phẩm cấp 2. Nhưng sau khi đến Đế Đô, Trần Thiên Kiệt vẫn không nghe nói đến gia tộc họ Tân nào, chẳng nói đến quan lớn phẩm cấp 2, ngay cả trong những quan lớn phẩm cấp 3 cũng không có ai họ Tân. Trần Thiên Kiệt lắc đầu, tạm thời không nghĩ đến chuyện này nữa. Giờ đây đã đến thời khắc cuối cùng của đại kiếp, liệu Tân Kính Tùng còn sống hay không cũng còn chưa rõ. Việc trước mắt Trần Thiên Kiệt cần làm là phải giết chết Cổ Thần Cự Linh. Cổ Thần Cự Linh và Bạch Bào Thiên Sư đang giao chiến ác liệt trong tinh hà. Ưu thế của Cổ Thần Cự Linh nằm ở sức mạnh to lớn, đó là thiên phú thần thông của hắn. Không chỉ cơ thể bất kỳ bộ phận nào, mà cả sức mạnh cũng có thể tăng vọt trong thời gian ngắn. Còn ưu thế của Thiên Sư Bạch Bào chính là sự nhanh nhẹn cùng với thần lực độc đáo. Nhưng Thiên Sư Bạch Bào dù sao cũng sống bằng việc suy diễn thiên cơ, kinh nghiệm chiến đấu không được phong phú, rất nhanh liền rơi vào thế bất lợi. Chương 4296. Cự Linh Cổ Thần mượn nhờ thiên phú thần thông, cao vút trăm vạn trượng, bước trên hư không, nhìn về phía trước lão đầu mặc áo bào trắng nhỏ bé, trên khuôn mặt thô trệt lộ ra một tia khinh miệt. Đẩy diễn thiên số, tất cả mọi người đã là sáng thế thần rồi. Thậm chí, sắp trở thành sáng thế thần cấp vũ trụ, nắm giữ tất cả quy tắc của vũ trụ, môn xuất pháp tùy, còn cần phải đẩy diễn thiên số.
Sự tồn tại của Khâm Thiên Ti không cần thiết, vì bạch bào thiên sư như ngươi cũng không cần thiết. Lời nói vừa dứt, Cự Linh cổ thần vung nắm đấm khổng lồ, một quyền oanh về phía thiên sư áo bào trắng nhỏ bé. Quyền lực to lớn sinh ra từ cú đấm này, dẫn động vô số tinh hệ xung quanh, tất cả từ trường đều sụp đổ. Theo cú đấm đó, cùng nhau đập về phía thiên sư áo bào trắng. Đối mặt với vô vàn tinh thần lao tới, trên chiếc áo bào trắng của thiên sư đã có những điểm đỏ ối. Ông ta hai tay kết ấn, râu tóc đều dựng lên, hét lớn một tiếng. Ông! Ánh sáng trắng rực rỡ từ xung quanh thiên sư áo bào trắng lan tỏa ra. Tuyệt phẩm thần thông, thiên diễn tứ cửu. Cự Linh cổ thần hơi nheo mắt. Tuyệt phẩm thần thông sao? Đa số sáng thế thần, thần thông mạnh nhất mà họ nắm giữ chỉ là đỉnh cấp cửu phẩm. Thậm chí ngay cả tiên thiên sáng thế thần có thể lĩnh ngộ tuyệt phẩm thần thông cũng là điều vô cùng hiếm có và đáng quý. Không ngờ một lão già cả ngày co mình trong lầu các Khâm Thiên Ti để suy diễn thiên số, vậy mà lại nắm giữ tuyệt phẩm thần thông. Chỉ là thiên diễn tứ cửu là loại thần thông gì? Ngay sau đó, Cự Linh cổ thần có được câu trả lời. Chỉ thấy một đạo hư ảnh từ trên người thiên sư áo bào trắng sinh ra, một lượng lớn hư ảnh tinh thần, cùng với hư ảnh nắm đấm của Cự Linh cổ thần, cũng đều từ nắm đấm to lớn và vô vàn tinh thần đó sinh ra. Hư ảnh tinh thần và hư ảnh nắm đấm trực tiếp đánh tan đạo hư ảnh thiên sư đó. Ngay sau đó, vô vàn tinh thần ngừng động tác, thậm chí cú đấm cuồng bạo của Cự Linh cổ thần cũng dường như mất hết khí lực, rũ xuống, không thể oanh trúng thiên sư áo bào trắng. Thú vị! Cự Linh cổ thần có chút kinh ngạc. Nguyên là thiên diễn tứ cửu này là để những chuyện vốn nên xảy ra trước, và xảy ra dưới dạng hư ảnh, từ đó cưỡng ép che giấu thiên đạo, khiến tất cả những gì lẽ ra phải xảy ra trong thực tế bị cưỡng ép chấm dứt. Vừa rồi cú đấm đó, mang theo sức mạnh của vô vàn tinh thần, lẽ ra phải giết chết thiên sư áo bào trắng. Thiên sư bạch bào dựa vào thần thông, dùng kết cục giả tạo che giấu thiên đạo, thay đổi sự thật đã định. Như thế, thiên sư bạch bào thực sự cũng không cần phải chết, mà một quyền thực sự mang theo sức mạnh của vô vàn tinh thần kia cũng bị thiên đạo hạn chế, cưỡng ép chấm dứt, uy lực tiêu tán. Quả nhiên là tuyệt phẩm thần thông, Cự Linh cổ thần nheo mắt nói. Thực tế lại có khả năng thay đổi vận chuyển của quy tắc, không trách người ta nói, tuyệt phẩm thần thông là năng lực ngộ ra từ bản nguyên vũ trụ, quả thật khiến người ta bất ngờ à. Cự Linh cổ thần hơi ngẩng đầu, nhưng tuyệt phẩm thần thông, người có thể thi triển mấy lần, chỉ là nỏ mạnh hết đà mà thôi. Lời nói vừa dứt, Cự Linh cổ thần đột nhiên giơ hai tay lên, thần quang rực rỡ từ hai vai tỏa ra, tiếp theo đó, hai cánh tay dài như sông biển, điên cuồng hiện ra tàn ảnh, trong nháy mắt đánh ra hàng ngàn hàng vạn quyền. Ngươi có thể thay đổi kết cục của một quyền ta, vậy hàng ngàn hàng vạn quyền thì sao? Ta có thể đánh ra hàng ngàn hàng vạn quyền, ngươi có thể giải phóng hàng ngàn hàng vạn lần tuyệt phẩm thần thông sao? Quả nhiên, theo Cự Linh cổ thần một lực hạ 10 hội, thiên sư bạch bào lập tức ngây người. Dù hắn đốt cháy tinh huyết, nhiều nhất cũng chỉ có thể thi triển thêm một lần tuyệt phẩm thần thông. Đây phải làm sao chống đỡ? Vu! Ngay tại thời khắc mấu chốt này, một cây côn đen tuyền bay đến, lơ lửng trước mặt thiên sư bạch bào, sau đó điên cuồng xoay tròn. Bảo vật thần thông, sách thần. Chương 4297. Vô số tương phùng côn tự quay tròn bắn ra, từng cái đâm về phía hàng ngàn hàng vạn nắm đấm khổng lồ. Gần như mỗi bóng quyền đều phải đối mặt với hàng ngàn hàng vạn tương phùng côn. Đối với sự viện trợ bất ngờ này, bạch bào thiên sư khựng lại một chút. Tình huống trước mắt, thực lực đỉnh phong tiên thiên của cả hai bên rõ ràng là ngang nhau. Rốt cuộc là ai có thể buông tay ra giúp đỡ hắn? Hơn nữa, cây cung kia không chỉ là bảo vật mạng sống vạn tỷ cấp đỉnh phong, mà chỉ dựa vào thần thông của bảo vật lại có thể chặn được bóng quyền của Cự Linh cổ thần. Thần thông của bảo vật này, khí tức hình như chỉ có thể tính là thần thông phẩm cấp 2. Rốt cuộc là cường giả phương nào? Khi hàng ngàn hàng bóng quyền của Cự Linh cổ thần bị tương phùng côn phá vỡ, đôi mắt khổng lồ của Cự Linh cổ thần cũng nheo lại. Ai? Cự Linh cổ thần gầm nhẹ. Tiếng gầm vang vọng vũ trụ. Hô! Một thân ảnh nhẹ bẫng đột nhiên xuất hiện trên đỉnh tương phùng côn, đầu ngón chân khẽ chạm vào thân côn. Người đến mặc một chiếc áo choàng đen lớn, chính là Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt đứng trên côn, hai tay sau lưng, phong thái tao nhã, ngẩng đầu nhìn Cự Linh cổ thần. Linh Ngọc tướng quân, chẳng lẽ là ngài đã giết áo đen, côn đen? Nhìn thấy sự phối hợp này, Cự Linh cổ thần lập tức nhận ra thân phận của Trần Thiên Kiệt. Dù sao, việc con trai của linh hồn tôn giả bị giết, trong cổ thần đình tuyệt đối coi là một đại sự. Người này hẳn là tân nhất đại tướng quân hàng đầu của Đại Tần Đế quốc. Nhưng tương truyền rằng người này khi ở Tây Cương chỉ mới đạt đến cảnh giới cấp 13, trong thời gian ngắn
lại tiến bộ thần tốc như vậy, đã có thể giao chiến với đỉnh phong tiên thiên. Cự linh cổ thần lạnh lùng nói, tiên thiên. Trần Thiên Kiệt không trả lời, mà nhìn chằm cự linh cổ thần, giống như đang nhìn một người đã chết. Mặc dù đã đạt đến giai đoạn sáng thế thần, khả năng chiến đấu vượt cấp sẽ giảm đi rất nhiều, nhưng Trần Thiên Kiệt hiện tại dù sao vẫn là tiên thiên. Nói một câu tiên thiên vô địch cũng không quá đáng. Về việc liệu có thể chiến đấu với bảo tháp cổ thần bán bước vũ trụ hay không, tạm thời không thể biết, nhưng ít nhất giết một cự linh cổ thần vẫn không có vấn đề. Còn Bạch Bào Thiên Sư phía sau Trần Thiên Kiệt, khi nhìn thấy Trần Thiên Kiệt, đồng tử đột nhiên co rút lại. Là ngươi. Thân thể lão thiên sư run rẩy. Trần Thiên Kiệt khẽ nhướng mày, quay đầu nhìn lão thiên sư. Lão thiên sư nhận ra ta. Khi nhìn thấy chính diện của Trần Thiên Kiệt, lão thiên sư run rẩy dữ dội hơn. Nhiều năm trước, khi Thủy Hoàng Đại Đế tính toán ra sẽ có đại kiếp ập đến, ông ta đã giao nhiệm vụ này cho Khâm Thiên Sư, yêu cầu họ dò xét thiên cơ. Sau nỗ lực của toàn bộ Khâm Thiên Sư, lão thiên sư mơ hồ nhìn thấy một bóng người ở tận cùng của thiên đạo. Thủy Hoàng Đại Đế nói rằng trong Thần Sơn có 2 vị cao nhân, và họ tính toán ra bóng người đó chính là người gánh chịu kiếp nạn. Lão thiên sư lập tức cảm thấy yên lòng. Nhưng những năm này, lão thiên sư vẫn không hề lơ là, muốn nhìn rõ diện mạo của người gánh chịu kiếp nạn, bởi đây là tuyệt mật, nên Thủy Hoàng Đại Đế không nói cho ông ta biết người gánh chịu kiếp nạn rốt cuộc là ai. Lúc đầu, lão thiên sư chỉ có chút lòng tranh thắng thua. Tại sao người trong Thần Sơn lại biết thân phận của ông ta, còn ông và Khâm Thiên Giám lại không tính ra được? Cho đến một ngày, lão thiên sư cuối cùng cũng nhìn rõ diện mạo của người gánh chịu kiếp nạn. Nhưng người đó thực sự là người gánh chịu kiếp nạn sao? Người đó mặc áo đen, cầm gậy đen, một mình đứng trong vũ trụ tan vỡ, toàn thân dính máu, tỏa ra khí huyết tanh đáng sợ. Cả vũ trụ không còn một bóng người, chỉ còn lại một mình hắn. Ngay cả thi thể trong tinh không cũng hóa thành tro bụi, hoàn toàn yên diệt. Một mình tôn sống, một mình tồn tại trước sự diệt vong của vũ trụ. Đây là người gánh chịu kiếp nạn, hay là con của đại kiếp? Chương 4298. Đối với phát hiện này, lão thiên sư vẫn chưa kịp tấu báo lên đại đế, cuộc chiến đế đô đã mở ra. Lão thiên sư do dự một chút, cuối cùng vẫn không nói cho đại đế về phát hiện này. Bởi vì người ứng kiếp giờ đây đã trở thành hy vọng của đại kiếp. Nếu nói ra suy đoán của mình, rằng người ứng kiếp chính là con của đại kiếp, hắn không dám nghĩ đại đế sẽ ứng phó như thế nào. Hơn nữa, đây chỉ là suy đoán của bản thân hắn. Ai biết cảnh tượng mà hắn thấy khi đẩy diễn thiên cơ, rốt cuộc có ý nghĩa gì? Lão thiên sư. Trần Thiên Kiệt nhìn lão thiên sư mỉm cười, cuộc chiến này cứ giao cho ta. Lão thiên sư sững sờ, ngươi. Lão thiên sư đánh giá Trần Thiên Kiệt từ đầu đến chân, rồi chợt bừng tỉnh. Người này, mặc áo đen, cầm gậy đen, chẳng lẽ chính là vị tướng quân hàng đầu trong thập đại tướng quân? Chàng rể của Trường công chúa, tông chủ của Thiên Kiệt Tông, may mắn thay. Lão thiên sư thầm nghĩ, may mắn mình không nói cho đại đế về cảnh tượng mà hắn thấy khi đẩy diễn thiên cơ, nếu không, đại đế sẽ phải lựa chọn như thế nào? Chỉ là, dù người trước mắt là Trần Đại Tướng Quân, nhưng cự linh cổ thần dù sao cũng là tiên thiên đỉnh phong. Trần Thiên Kiệt lấy gì ra đấu với người ta? Nhưng nghĩ lại, nếu Trần Thiên Kiệt thật sự là con của đại kiếp thì sao? Nếu người này chết trong trận chiến này, đối với chúng sinh mà nói, liệu có phải là một chuyện tốt? Ngập ngừng một lát, lão thiên sư nói, vậy, Trần Tướng Quân, ngươi nhất định phải cẩn thận. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, lão thiên sư yên tâm, ngươi cứ đi giúp đỡ những người khác đi. Ngoài cuộc chiến giữa lão thiên sư và cự linh cổ thần, các trận chiến khác giữa những cường giả tiên thiên đỉnh phong, cũng có người thắng người thua. Nhưng nếu lão thiên sư tham gia vào một trong số đó, với vai trò quân tiếp viện, có khả năng rất lớn sẽ tạo ra hiệu ứng cầu tuyết. Lão thiên sư do dự mãi, cuối cùng vẫn gật đầu, thân hình lao về phía Triệu gia Võ Si. Triệu gia Võ Si vừa mới đột phá tiên thiên đỉnh phong, kinh nghiệm còn thiếu, trong cuộc đại chiến với dị tộc ẩn danh, đang ở thế bất lợi. Nếu có sự giúp đỡ của lão thiên sư, có lẽ có thể xoay chuyển tình thế. Còn khi lão thiên sư lao về phía dị tộc ẩn danh, ánh mắt của Trần Thiên Kiệt và cự linh cổ thần cũng va chạm vào nhau. Cự linh cổ thần khinh miệt nhìn Trần Thiên Kiệt, ngươi chính là nể nhất trong thập đại tướng quân vừa nhậm chức của Đại Tần Đế quốc. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, là ta. Cự linh cổ thần lạnh lùng nói, Tiên Thiên. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, không tệ. Cự linh cổ thần lộ vẻ khinh miệt, càng thêm đậm đặc. Tiên Thiên dám thách thức tiên thiên đỉnh phong, ta thật không biết nên nói người ngu ngốc, hay nên nói người gan lớn. E rằng ngươi còn chưa từng lĩnh ngộ tuyệt phẩm thần thông đi. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, điểm này, ngươi đoán không sai. Sự thật là, khi ở trong vũ trụ bên trong cơ thể, Trần Thiên Kiệt đã từng nghĩ đến vấn đề này. Sáng thế thần thường sẽ dựa vào các loại cơ duyên để lĩnh ngộ thần thông,
Nhưng hắn lại luôn không có linh cảm này. Rõ ràng bây giờ đã là cảnh giới tiên thiên, nhưng vẫn không có cảm giác đó. Cho đến khi trò chuyện với Tu, trong đầu Trần Thiên Kiệt dường như lóe lên một tia sáng, nhưng lại luôn không thể nắm bắt được. Điều này chứng tỏ cơ duyên chưa đến. Mà cơ duyên này lại khó hạ lâm như vậy, Trần Thiên Kiệt tin rằng thần thông mà mình lĩnh ngộ được cũng tuyệt sẽ không làm mình thất vọng. Hơn nữa, với chiến lược vượt cấp mạnh mẽ của Trần Thiên Kiệt, giết cự linh cổ thần, có cần tuyệt phẩm thần thông hay không? Trần Thiên Kiệt nhạt giọng nói, cự linh cổ thần, ngươi giết tướng quân Linh Ngọc, diệt hành tỉnh U Châu, tổng tư lệnh Dương Thiệt Ngự Thiên cũng vì ngươi mà chết. Hôm nay, ta đại diện cho họ, tuyên án tử hình cho ngươi. Chương 4299, nghe vậy, cự linh cổ thần nhìn Trần Thiên Kiệt như đang nhìn một kẻ ngốc. Dù không biết tại sao cây gậy rách trong tay ngươi lại có thể đỡ được thế công của ta, nhưng ngươi nên chết. Lời nói vừa dứt, nắm đấm khổng lồ của cự linh cổ thần bao bọc lấy vô vàn tinh thần, oanh kích về phía Trần Thiên Kiệt, phủ trụ run rẩy. Trần Thiên Kiệt cười khẩy, so lớn, nếu Tiểu Bạch ở đây, một ngụm đã nuốt ngươi. Dù nói vậy, nhưng Tiểu Bạch hiện tại vẫn chưa trưởng thành đến trạng thái đỉnh phong. Dù thật sự ở đây, cũng hiển nhiên không phải đối thủ của cự linh cổ thần. Trần Thiên Kiệt lật cổ tay, Tương Phùng Côn bỗng chốc bay lên, trong nháy mắt phóng to đến trăm vạn trượng, như một cột trụ kình thiên, chiều cao sánh ngang với cự linh cổ thần. To lớn như vậy, còn dùng nắm đấm. Trần Thiên Kiệt nhếch miệng, ý niệm vừa động, Tương Phùng Côn khổng lồ liền như núi sụp đổ, oanh kích về phía nắm đấm của cự linh cổ thần. Hai vật thể khổng lồ va chạm, không gian đen tối như một tấm màn bất chợt bị kéo lên, lộ ra vô số nếp nhăn gợn sóng, vô vàn tinh thần trong nháy mắt hóa thành tro bụi, tan biến giữa trời đất. Trần Thiên Kiệt khoác áo choàng đen phấp phới, đứng lơ lửng giữa không trung, không hề lay chuyển. Thân thể của cự linh cổ thần thì bật ra sau, suýt nữa đâm thủng một lỗ hổng trong vũ trụ hư không. Nhưng hư không vốn là một vùng hư vô, nên thân thể khổng lồ của cự linh cổ thần chỉ có thể liên tục va chạm trong vũ trụ. Trong quá trình đó, nó đã tạo ra vài hố đen. Không biết đã qua bao lâu, cự linh cổ thần mới dừng lại, và khi hắn nhìn về phía Trần Thiên Kiệt xa xôi, trong mắt đã lộ vẻ dè dặt. Tiên thiên tiểu tử trước mắt lại có sức mạnh khủng khiếp như vậy, phải biết rằng sức mạnh là thứ cự linh cổ thần tự hào nhất. Nhưng giờ lại bị một tiên thiên tiểu tử nghiền ép. Liệu tiểu tử này có dùng bảo vật gì không? Cự linh cổ thần biết mình không thể chủ quan nữa, nếu không rất dễ lật thuyền trong mương. Tuyệt phẩm thần thông. Khi đối phó với Bạch Y Thiên Sư, cự linh cổ thần vẫn chưa sử dụng thần thông, nhưng giờ lại thi triển về phía Trần Thiên Kiệt. Ý đồ rất đơn giản, đó là phải đánh nhanh thắng nhanh. Tuyệt đối không thể để kết quả tủi nhục xảy ra. Hắn tin rằng việc mình bị tiên thiên tiểu tử đánh lui, thần đế đại nhân chắc chắn đã thấy và chắc chắn sẽ không hài lòng. Thu phong lạc diệp. Môn tuyệt phẩm thần thông của cự linh cổ thần này có cái tên kỳ lạ, chỉ gồm 4 chữ nhẹ tên, nhìn vào không hề liên quan đến uy năng chấn động trời đất, càng không xứng với thân hình khổng lồ của cự linh cổ thần. Nhưng chỉ có cự linh cổ thần mới biết được sự đáng sợ ẩn chứa trong 4 chữ này. Theo tuyệt phẩm thần thông triển khai, động tác của cự linh cổ thần bỗng chậm lại, chậm đến cực điểm. Nắm đấm này tựa như một chiếc lá rụng nhẹ nhàng rơi xuống từ trên cây, hoàn toàn không thấy bất kỳ lực va chạm nào, cũng không thấy bất kỳ uy năng bùng nổ nào. Nhưng chính nắm đấm nhẹ nhàng như lá rụng này, nơi nó đi qua, hư không đều hóa thành xoáy đen, thôn phệ tất cả. Ngay cả hư không vô hình cũng liên tục co rút. Nếu nắm đấm này rơi trúng thân đối thủ, thì sẽ là kết quả như thế nào? Trần Thiên Kiệt hơi nheo mắt, không dám khinh thường. Hắn tuy tự nhận mạnh hơn tiên thiên đỉnh phong, nhưng tuyệt phẩm thần thông, dù sao cũng là thần thông mạnh mẽ nhất đỉnh cao, lại còn là do cự linh cổ thần, một cường giả tiên thiên đỉnh phong lâu đời thi triển, tuyệt đối không thể chủ quan. Thần thông cửu phẩm, lực càn khôn. Đúng vậy, Trần Thiên Kiệt vẫn chưa sử dụng thần thông cửu phẩm đỉnh phong. Bởi vì sau khi giết cự linh cổ thần, còn cần một lực lượng mạnh mẽ hơn để đánh tan vũ trụ bên trong thân thể hắn, như vậy mới có thể hoàn toàn diệt trừ. Tiên thiên giết tiên thiên và tiên thiên giết hậu thiên hoàn toàn không giống nhau. Chương 4300. Lực lượng càn khôn trong nháy mắt rút cạn toàn bộ thần lực trong cơ thể Trần Thiên Kiệt, rồi hội tụ vào Tương Phùng Côn. Tương Phùng Côn nhẹ bẩn đập ra, va chạm với nắm đấm nhẹ bẩn của cự linh cổ thần. Phía sáng thế thần tu luyện hấp thu không chỉ thần lực mà còn là lực lượng tín ngưỡng của vũ trụ bên trong cơ thể. Tức là lực lượng tín ngưỡng không nhất thiết phải tin ngưỡng một cá thể cụ thể, mà là sự theo đuổi và tin tưởng vào bản nguyên của vũ trụ này. Nên sau khi thiển càn khôn tri lực, một loại thần thông rút cạn thần lực trong cơ thể, mà là sự theo đuổi cha, mà còn tốt cha, mà còn tốt cha,
Vũ trụ bên trong cơ thể lập tức dâng lên một lượng lớn lực lượng tín ngưỡng để bù đắp sự thiếu hụt thần lực trong cơ thể Trần Thiên Kiệt, cũng không cần phải như trước đây. Sau khi thi triển càn khôn chi lực phải tầm nọc tỷ thiên, liền đi hấp thụ thần lực nữa. Thần lực trong cơ thể Trần Thiên Kiệt liên tục tăng lên và hồi phục, Tương Phùng Côn cũng cuối cùng rơi lên nắm đấm của cự linh cổ thần. Hô! Toàn bộ vũ trụ đều tĩnh lặng trong khoảnh khắc. Nhưng ngay sau đó, một hố đen khổng lồ đột ngột co rút thành hình từ dưới nắm đấm của Tương Phùng Côn và cự linh cổ thần. Tất cả năng lượng bùng phát trong khoảnh khắc này đều chia thành hai phần. Một phần tác động lên cả hai bên, phần còn lại không lan tỏa mà bị hố đen hấp thụ hoàn toàn. Hai luồng lực lượng khủng khiếp dọc theo Tương Phùng Côn và nắm đấm điên cuồng va chạm trong cơ thể đối phương, tựa như một đội quân địch xâm nhập vào thành bang, đốt phá, cướp bóc, máu chảy thành sông. Cự linh cổ thần gắt gao nhìn chằm vào thanh niên mặc áo đen nhỏ bé trước mặt, ánh mắt tóe lửa. So về thân thể, ngươi là cái gì? Cự linh cổ thần rất tự tin vào khả năng phòng ngự của mình. Thiên phú thần thông của hắn chính là thân thể. Dù chưa từng đi theo con đường luyện thể, nhưng cự linh thần bẩm sinh đã đứng thứ 8 trong 10 thể chất mạnh nhất của vũ trụ hồng hoang. Cự linh chi thể. Dù thần lực của Trần Thiên Kiệt rất mạnh, vượt ngoài dự kiến, nhưng nếu so về thể chất, hắn tự tin rằng mình vượt trội hơn Trần Thiên Kiệt. Nhưng cự linh cổ thần đã tính toán sai hoàn toàn so về thể chất. Trước đó tại minh giới, khi thể chất của Trần Thiên Kiệt được nâng cấp lên hỗn độn u lôi thể, đã đứng thứ 7, vượt qua cự linh chi thể, huống chi sau đó lại đột phá thành tuyệt phẩm hỗn độn thể, xếp thứ 4. Một vệt máu tràn ra từ khóe miệng Trần Thiên Kiệt, nhưng đồng thời, khóe miệng của Trần Thiên Kiệt vẫn gợi lên một đường cong tàn nhẫn. So về thể chất, ngươi chắc chắn chứ? Nhìn Trần Thiên Kiệt với biểu tình gần như điên cuồng, cự linh cổ thần chợt sinh ra một dự cảm chẳng lành. Liệu rằng hai luồng năng lượng liên tục va chạm, nhưng từ đầu đến cuối, Trần Thiên Kiệt ngoài việc khóe miệng tràn ra một chút máu, thì không còn bất kỳ biến hóa nào khác. Trái lại cự linh cổ thần, trước tiên cảm thấy một cơn đau xé toạc trong cơ thể. Tiếp theo da thịt bắt đầu rách từng tấc, thất khiếu liên tục thấm ra máu, trông vô cùng đáng sợ. Càng khiến cự linh cổ thần kinh hãi là luồng sức mạnh trong cơ thể, một chút nào cũng không có dấu hiệu giảm bớt, ngược lại càng dồn dập hơn. Đây là thần lực gì? Tại sao lại mạnh mẽ như vậy? Cuối cùng, cự linh cổ thần không chịu nổi nữa, vội vàng thu hồi nắm đấm. Nhưng một nước cờ sai lầm này lại khiến toàn bộ năng lượng còn lại của Tương Phùng Côn ào đổ dồn vào trong cơ thể cự linh cổ thần. Một tiếng nổ lớn vang lên. Còn chưa kịp để cự linh cổ thần phản ứng, thân thể cự linh cổ thần đột nhiên nổ tung thành một màn sương máu đầy trời. Một cảnh tượng đột ngột xuất hiện, thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Tập truyện đến đây là hết. Hãy đăng ký kênh để nhận thông báo tập tiếp theo sớm nhất nhé. Mong nhận được sự ủng hộ của các bạn để có chi phí duy trì kênh, mã QR và số tài khoản có trong video. Chỉ một vài nghìn đồng, admin sẽ có thêm nhiều động lực ra chuyện đều. Cảm ơn mọi người rất nhiều.